Xin chào các bạn, lại là mình đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình trong hàng vạn kênh khác. Trước khi vào chuyện, mình mong các bạn hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để tạo thêm nhiều động lực để mình có thể ra nhiều video hay hơn. Mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Thánh thượng ban 10 cây vải gấm vân mộng, chúc mừng tướng quân áo gấm vinh quy. Thánh thượng ngự ban 4 bức tượng ngựa ngọc dạ quang, chúc mừng tướng quân sang bằng sào huyệt loạn tặc. Thánh thượng ban cổ kiếm hiên viên, chúc tướng quân ngày sau dẹp ác, trả lại yên bình cho bá tính. Tạ chủ Long Ân, trấn quốc đại tướng quân Khương Trầm. Cảm tạ công công, ở lại uống chén trà đi. Đa tạ ý tốt của tướng quân, ta phải về cung báo cáo, không làm phiền tướng quân nữa. Sao vậy? Đi mau. Người này là thanh đao sắc bén nhất trong tay đương kim hoàng đế, là diêm vương trên núi Sát. Đại tướng quân bách chiến bách thắng, Khương Trầm. Hạ vương trước kia ở trong cung chúng ta là bị ngài ấy tự tay chém đấy. Sao? Đại tướng quân vào sinh ra tử vì Tân Hoàng. Trận Tấn Dương gần như người hắn không còn chỗ nào nguyên vẹn. Ngay cả hoàng thượng cũng phải kiêng dè hắn vài phần. Ngươi dám ở lại uống trà sao? Nô tỳ Tần Mộ Tuyết, chúc mừng tướng quân toàn thắng quay về. Tướng quân trên chiến gian khổ, nô tỳ chuẩn bị nước thuốc thượng hạng cho ngài. Tướng quân ngâm có thoải mái không? Nếu tướng quân không chê để nô tỳ ở bên cạnh ngài. Chắc lo lắm rồi tướng quân không chạm vào nữ nhân nhỉ? Nếu không, sao tim tướng quân lại đập nhanh như vậy? Hầu hạ bằng sắc đẹp. Cô đã quên những lời ta nói trước cổng cung sao? Hay là trước kia vì thế này nên cô mới bị đầy vào lãnh cung? Tướng quân vậy phải, sau này ta sẽ chú ý hơn. Đi mặc đồ vào đi. Dạ tướng quân. Ta đã tìm thấy người cô thương nhớ rồi, ở căn nhà Thính Phong ngoại ô thành. Cô đi tìm cô ấy đi, sau này đừng làm việc như vậy nữa. Tìm thấy rồi. Tạ tướng quân. Nữ nhân không biết chừng mực này, cố ý hại bản tướng quân khí huyết trào ngược à? Lạc Anh. Lạc Anh. Lạc Anh, muội không sao chứ? Cuối cùng ta cũng tìm thấy muội. Tỷ. Chương 2. Anh Nhi, muội chịu khổ rồi, tại tỷ không tốt, tỷ tới muộn. Tỷ, tướng quân đã sủng hạnh tỷ chưa? Chưa sao, vậy vì sao ngài ấy lại giúp ta thoát ra? Mới xa nhau chưa được mấy ngày tỷ đã không chịu nói thật với ta rồi sao? Thật sự là chưa. Dù tướng quân không sủng hạnh tỷ nhưng suy cho cùng tướng quân là nam nhân, nếu không phải có ý với tỷ, vì sao lại vô cớ của muội của một phế phi bị bỏ rơi của tiền triều? Nếu thật sự là vậy, muội bằng lòng thay tỷ hầu hạ tướng quân, chỉ là thân thể của Lạc Anh đã bẩn rồi, e là tướng quân coi thường. Không được nói vậy. Lạc Anh của chúng ta là cô nương tốt nhất trên thế gian. Nếu tướng quân tìm lại được muội cho ta nguyện làm trâu làm ngựa cho tướng quân đến hết đời này. Tuy Hạ Vương đã chết, nhưng phủ tướng quân của ta vẫn chưa cần nữ nhân làm trâu làm ngựa. Sau này đừng tự coi thường mình như vậy. Người đời đều nói tướng quân là chiến thần trên người, chuyển thế, vậy nên không vừa mắt người có tư sắc bình thường như ta cũng phải. Nhưng dù ngày ấy cứu Lạc Anh là vì nguyên nhân gì, chung quy mình vẫn nợ ngày ấy. Biệt viện Thính Phong. Khương Trầm đúng là nói được làm được, thật sự để mình ở lại Thính Phong viện chăm sóc anh Nhi. Chỉ là sau khi hết bị cấm túc, tính tình của anh Nhi khác trước kia. Điều tại mình không cứu được muội ấy sớm, để muội ấy phải chịu nhiều ức như vậy. Vết thương trên người có thể khỏi được, nhưng rất khó chữa lành vết thương tâm lý. Cho dù mình làm đồ ngọt mỗi ngày, anh Nhi cũng khó mà vui vẻ như trước. Trước kia anh Nhi thích ăn chè trái cây nhất, hôm nay mình sẽ làm cho muội ấy, hy vọng anh Nhi ăn vào sẽ thấy thoải mái hơn. Cẩn thận! Nhanh nhẹn lên, nếu làm hỏng đồ cẩn thận nha các ngươi. Tỷ, bên ngoài náo nhiệt quá, đã có chuyện gì? Muội đỡ ở đây, ta đi xem.
Nhanh tay lên, đừng có hòng lười biếng. Nếu không tướng quân mà trách tội ta cũng không bảo vệ được các ngươi đâu. Trời nóng như vậy cô quản việc vất vả quá. Cô ăn chút trái cây đi. Nương tử Vạn An, lão nô làm phiền nương tử rồi. Không sao, không biết cô đang làm gì náo nhiệt quá. Nương tử không biết đấy thôi. Trước đó đại tướng quân dưỡng binh thảo phạt Đức Hạ, toàn thắng, còn tiện thể ban hôn các cung nữ trong cung hạ cho các tướng sĩ. Sắp tới ngày lành thành thân của các tướng sĩ, lão nô đang bảo các đệ tớ bày trí. Tướng quân cũng chưa kết hôn, nhưng vì sao thánh thượng không ban hôn cho đại tướng quân nhỉ? Nương tử không biết đấy thôi. Đại tướng quân chém giết quá nhiều, lệ khí nặng nề, sao nữ tử bình thường có thể chịu được? Nghe nói nữ quyến trước kia đi theo đại tướng quân, cuối cùng ai cũng có kết cục thê thảm, chết thảm lắm. Sao? Nếu chuyện của tướng quân quan trọng, ta cũng không làm phiền cô nữa. Lão nô cáo lui. Đúng là khiến người nghe sợ hãi. Mình cứ tưởng Khương Trầm chỉ có lệ khí nặng thôi, không ngờ bình thường lại đáng sợ như vậy. Hôm đó mình thị tẩm chưa thành công, cũng không biết là phúc hay họa. Tỷ tỷ, tướng quân không cưới vợ, nó không chừng là đang đợi tỷ đó. Tiểu cô nương biết cái gì, đừng nói linh tinh. Lát nữa ta sẽ dùng chè để bịt miệng muội, cho muội biết sự lợi hại của tỷ tỷ. Ta không sợ tỷ tỷ đâu, tỷ tỷ tốt với ta nhất. Mau vào phòng, đừng có quậy nữa. Chè sắp xong rồi, con mèo đói này muội không đợi được nữa sao? Bình thường nên bỏ ít đá vụn vào để giải nóng, nhưng muội vừa mới khỏe lại, không thể chịu lạnh, ta không đem đá đập vào nữa. Được. Khương Trầm. Tướng quân, sao hắn lại tới đây? Cẩn thận. Tuần ngọn cỏ cành cây trong biệt viện đều là bản tướng quân vất vả kiếm được. Hôm nay cô rơi thì ngày mai vỡ chậu hoa, phủ tướng quân không chịu nổi đâu. Mộ Tiết biết lỗi. Ồ, lạ thật. Hôm đó người dân bản thân là món ngon mà bản tướng quân thưởng thức, chẳng lẽ không phải là cô? Lấy nuôi làm tiếng đúng là một ước cờ hay. Chỉ là bản tướng quân không trúng chiêu của cô. Chương 3. Tần Mộ Tuyết, mi không phải lính của hắn, không phải sợ. Điểm tâm cô làm thật tinh tế. Ta không sợ lạnh, thêm đá cho ta. Ta làm bát khác cho tướng quân, bát này làm theo sở thích của anh Nhi, e là sẽ quá ngọt với tướng quân. Tỷ tỷ, tướng quân muốn ăn cứ để tướng quân ăn, lát ta tự làm là được. Anh Nhi, trời nóng thế này chắc tướng quân cũng khác rồi, sao tỷ tỷ không nghe theo ý tướng quân? Đúng không tướng quân? Nhà đầu này dùng đúng là rất hoạt bát, nhưng ánh mắt cô ta quyến rũ khiến người khác cảm thấy khó tả. Mau đưa ngày ấy. Hey, nếu anh Nhi muốn vậy, vậy mời tướng quân thưởng thức. Vết sẹo này, thả ta ra. Khốn nạn. Đừng. Khốn kiếp. Tướng quân, anh cảm thấy không khỏe, xin cáo lui trước. Anh Nhi. Hôm nay ta dẫn nữ y tới đây để tự nữ y đi xem sao. Ta còn có chuyện muốn hỏi cô. Sau này cô tính sao? Sau những gì mình đã trải qua, mình còn dám nghĩ về tương lai sao? Lúc vừa vào Hạ Cung, mình còn dám nghĩ về tương lai, để tránh Hạ Vương bạo ngược vô thường. Mình nghĩ mọi cách để bản thân bị bệnh, tiều tụy yếu đuối cả ngày. Cuối cùng cũng được như ý, nhận được một đạo thánh chỉ để vào lãnh cung tránh khỏi mũi đau. Chưa được bao năm, tiền triều bị lật đổ, tân đế đổ quốc hiệu thành Đại Trần. Khương Trầm ban tất cả nữ tử trong Hạ Cung làm đồ chơi cho tướng sĩ Tam Quân. Mình quyết định chết ở lãnh cung, tránh sau này bị sỉ nhục. Ai biết được một muội Lạc Anh của mình lại trốn thoát, thất bại, không rõ tung tích. Để tìm tung tích của Lạc Anh, mình tình nguyện nằm trâu nằm ngựa dưới trướng Khương Trầm. Nhưng bây giờ hắn nói vậy là có ý gì? Bản tướng quân hỏi cô sao cô không nói? Vừa nãy còn cười nói với Lạc Anh, sao gặp mình lại biến thành khúc gỗ vậy? Đây là luật ở hậu cung của hắn sao? Chẳng lẽ bản tướng quân rất xấu xí, vì vậy cô không chịu nhìn thẳng vào bản tướng quân sao? Tướng quân khôi ngô tuấn tú, xuất sắc hơn người, độc nhất vô nhị, tư thái nho nhã phong độ, bớt nịnh nọt.
Nếu vậy cô ngẩng đầu nhìn ta, ngại ngùng như vậy không giống tác phong của cô. Phủ tướng quân. Chủ nhân. Vào đi. Chủ nhân, mật thư tới rồi. Nữ tử mà chủ nhân nhắc tới trước đó. Không vội. Đợi ta quan sát thêm một thời gian rồi tính. Rõ, thuộc hạ cáo lui. Biệt viện Thính Phong. Tỷ tỷ. Tỷ tỷ tốt, ta đói rồi, nấu đồ ăn cho ta đi mà. Ta nấu cháo và canh ngó sen cho muội nhé. Anh không muốn ăn cháo nữa. Hôm nay muội không khỏe, nữ y nói nội khí của muội tích tụ trong người, phải ăn uống thanh đạm một chút. Nhưng cứ ăn cháo mãi cũng khó chịu. Hơn nữa ta thấy hôm nay người của tướng quân cũng mang không ít đồ tới, không thể không có thịt chứ. Không được, đợi muội khỏi rồi muốn ăn gì cũng được, bây giờ ngoan ngoãn nghe lời tỷ. Bây giờ ta muốn ăn cá, sao tỷ tỷ lại không cho? Tỷ tỷ còn chưa gả cho phủ tướng quân, đã bắt đầu tiết kiệm cho tướng quân như thê thiếp rồi sao? Khương Trầm không tốt như tỷ nghĩ, nếu không có hắn, mọi chuyện cũng sẽ không xảy ra, đây đều là hắn nợ ta. Anh, muội nói rõ đi. Ta không biết. Vậy đừng nghĩ nữa, tỷ tỷ ở đây, không ai có thể tổn thương anh nhi của ta. Chúng bịt mắt ta lại, ta không thấy gì cả. Nhưng ta vẫn luôn nhớ người đầu tiên xé rách áo ta. Sau gáy hắn có một vết sẹo. Sẹo? Hôm đó, cô mặc quần áo vào đi. Vâng thưa tướng quân, sau gáy hắn đúng là có một vết sẹo nghiêng dài. Nếu thật sự là Khương Trầm làm, vậy hắn tự biên tự diễn giỏi thật. Có phải tỷ tỷ không tin anh không? Đúng là anh không nhìn rõ mặt người đó, nhưng trên đời này ai lại không nhớ nam nhân cướp đi lần đầu của mình. Nếu không phải hôm nay ta vẫn cảm thấy với tư sắc của tỷ tỷ nên gả cho nam nhân tuấn tú như đại tướng quân. Nhưng bây giờ là anh sẽ không nói vậy nữa, loại khốn nạn đó không xứng với tỷ tỷ. Uổng công mình là tưởng hắn là chính nhân quân tử, không ngờ. Tuy Hạ Vương đã chết, nhưng phủ tướng quân của ta chưa cần đến nữ nhân làm trâu làm ngựa, sau này đừng coi thường bản thân như vậy. Không ngờ, thật không ngờ. Đồ lừa đảo. Ha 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 ha, thỏ trắng của gia đừng sợ. Chắc chắn gia sẽ thương nàng mà, cho nàng hưởng thụ cà rốt ngon nhất trên thế gian. Không, đừng có qua đây. Chết rồi. Còn không đứng dậy. Cô ở lại đây sẽ chỉ bị bọn họ xác nhận thành hung thủ giết người. Chói mắt quá. Ta đưa cô ra khỏi thành. Nhưng sau này cô phải tự đi tiếp, ta không thích bị kéo chân. Công phu lợi hại quá. Cảm ơn ân nhân. Hả? Sao lại là Khương Trầm? Đáng ghét, sao lại mơ thấy Khương Trầm? Thiếu niên cứu mình năm đó đeo mặt nạ quái dị bằng bạc, mình hoàn toàn không nhìn thấy mặt người đó. Ánh mắt của ân nhân trong veo, dù lúc đó y phục mình không chỉnh tề, nhưng người đó không có nhìn trộm, cũng không thương hại, như thể một trích tên nhẹ nhàng tách mình khỏi trần thế. Ánh mắt lạnh lẽo tàn nhẫn như hầm băng của Khương Trầm sao có thể so với ân nhân? Ân nhân tuyệt đối sẽ không làm vậy với anh nhi đâu. Khương Trầm sao có thể so với ân nhân?
Trời vẫn còn sớm, anh Nhi chắc lại còn ngủ. Từ hôm nay mình nhất định phải tìm cơ hội giết tên cầm thú đó thay anh Nhi. Tần cô nương dậy sớm quá. Cô là Liên Hương. Nô tỳ là thị nữ Liên Hương của phủ tướng quân. Hôm nay Triệu tướng quân dẫn thê tử đến thăm nhà. Trong phủ bận rộn hơn thường ngày, phiền cô nương giúp đỡ. Được, nhờ cô nương dẫn đường. Phủ tướng quân. Cô nương cẩn thận. Tướng quân đỡ tiền sảnh, các nữ quyến đều được thưởng trà ngắm hoa ở hậu viện. Triệu tướng quân là chỗ dựa của đại tướng quân, vậy nên phục vụ gia quyến cũng phải hết lòng, không được chậm trễ. Nghe nói gần đây tướng quân phu nhân có lục đục với Triệu tướng quân, nếu không cẩn thận chọc phải cô nương vẫn nên cẩn thận đối phó. Vâng. Triệu tướng quân phu nhân, Đường thị. Nhà đầu đó là ai? Bẩm phu nhân, nghe nói là nữ tử đại tướng quân dẫn từ hậu cung tiền triều về, giống như người kia trong viện chúng ta. Từ lúc nghe tướng công dẫn cô ta về, trong viện chẳng được ngày nào yên ổn. Nếu không vì lão phu nhân sở quản lý, trong tối ngoài sáng giúp ta, thì cái ả tiện nhân từ trong trứng nó đã sớm làm loạn cả viện lên rồi. Thấy nhà đầu này sống nhà đầu sai bạc hơn, thiết nghĩ tướng quân cũng không đặt cô ta trong lòng. Phu nhân ở nhà không dạy dỗ được tiện nhân kia, có thể chút giận ở đây đấy. Nhà đầu kia, qua đây. Ta sao? Tôi rồi, là Đường phu nhân, Từ cô nương phải cẩn thận, yên tâm. Dân nữ Tần Mộ Tuyết bái kiến Đường phu nhân. Phượng lẳng lơ, sống hệt tiện nhân kia đều là cái ngữ đê tiện từ trong trứng, dựa vào những thủ đoạn và cách thức đáng khinh để trèo lên long sàng. Ngươi có biết đây là hoa gì không? Đường phu nhân lại không biết hoa tí điệp. Tôi rồi, vương gia sẽ tức giận mất. Ôi chao, hoa. Không đúng, đây là hoa tí điệp mà Tân Đế Tân Hậu thích nhất. Sau khi sáng lập triều đại, các phủ lớn đều được thưởng hoa này. Đường thị là họ hạng xa của hoàng hậu, không thể không biết loại hoa này. Không, ý không ở trong lời nói, phải cẩn thận thì hơn. Bẩm phu nhân, là hoa túy điệp. Lại bị vương gia nói rồi. Đúng là hoa tí điệp, nhưng có một điểm người nó không đúng. Bây giờ nó chỉ là có thể gọi là hoa tàn. Chốn về duy nhất của hoa tàn là nghiền nát thành đất bụi. Ngươi xem hoa rơi cũng biết bay theo gió, thiết nghĩ cũng biết thân mình tàn hoa bại liễu, không có giá trị gì nữa. Vân nhân nói đúng. Đúng là không biết xấu hổ, bò lên giường hạ vương, giờ lại trèo cành cao đại tướng quân, không hổ là tiện tỳ, chỉ là biết làm chuyện mất mặt. Phu nhân chê cười rồi. Ta có mặt vậy thế nào vẫn hơn phu nhân sắp không còn mạng sống. Người có ý gì? Hoa tí điệp ở phủ tướng quân đều là hoàng thượng ngự ban. Thường này tướng quân rất yêu thích, sai thợ vườn chăm sóc cẩn thận mỗi ngày, không dám bất kính chút nào. Phu nhân không những không đương tiếc vật ngự ban, trái lại còn sẫm đạp dũng mãnh đến thế, đúng là đáng khâm phục. Hỗn đâu, bổn phu nhân chỉ là thấy hoa đã gãy cành mới tiện tay ngắt xuống, người dám uy hiếp ta. Phu nhân, bổn phu nhân là muội muội ruột hoàng hậu, cả nhà ta trung thành với hoàng thượng, há có thể để một tên tiện tỳ như ngươi gán tội danh bừa bãi. Phu nhân việc gì phải tức giận, thật ra có kính trọng hay không điều đó ở lòng người, nếu thật lòng kính trọng tất nhiên là tốt, chỉ là Mộ Tuyết còn có việc phải làm, không làm phiền phu nhân ngắm hoa nữa. Dân nữ cáo lui. Đi Hương, đi thôi. Đứng lại, ôi, người đâu, phu nhân ngã rồi. Thư phòng phủ tướng quân. Cô ấy nói vậy thật sao? Đúng là vậy, Đường phu nhân chăm biếm Tần cô nương không thành, trái lại còn bị chọc tức, còn ngã một cú. Triệu tướng quân xem như được trọng dụng trên Triệu, Đường thị là chính thê của Triệu tướng quân, cô gái này cư xử không kiêu không hẹn với Đường thị, thú vị đấy. Vương gia, chuyện đã xảy ra rồi, phải giải thích với Triệu tướng quân thế nào đây? Thì nói Đường phu nhân đam mê ngắm hoa không nhìn được kỹ được nên mới trượt chân, vốn là Đường thị khiêu khích trước, thiết nghĩ cô ta biết mình thiệt về lý nên không nói nhiều đâu. Rõ. Phía nam không an phận, liên tiếp mấy thành trấn đều bị cướp của, phóng hỏa. Ý của hoàng thượng là muốn bổn tướng quân đến đó dọn dẹp loạn. Mấy ngày nữa ta phải xuôi nam thính phong viện sao cho ngươi coi chừng. Cẩn thận chút, đừng để người có ý đồ gây chuyện. Rõ.
Người mang thượng võ, thiên tính ưa mạnh. Khương Trầm dẫn Trần Quân xuôi nam lấy một địch trăm, chỗ nào đi qua tan tác chim muôn, dẫn binh vào thẳng Nam Đô. Đi 1 tháng, loạn binh phía nam phải lui quân, mang vương lấy quốc lễ tiếp đãi quân Trần. Khương Trầm phụng chỉ ký hiệp ước hòa bình thông thương với Nam Mang, mang vương thần phục bày tiệc 3 ngày. Nam Mang, doanh trại vương tộc. Tướng quân phải về thật sao? Hiệp nghị thông thương vừa mới ký kết, tướng quân không ở thêm vài ngày nữa sao? Công chúa mang tộc, khắc lý diệp đặt. Thôi, tại sao thế? Nếu lại tướng quân chịu ở lại thành hôn với ta, cả Nam Mang đều là của tướng quân, việc gì phải khổ nhọc về triều làm võ tướng nho nhỏ? Không cần đâu, ta không hài lòng với Đại Trần. Không hổ thẹn. Tướng quân, nghe nói công chúa khắc lý diệp đặt đau lòng đuổi theo 3 dặm rồi. Cô ấy đuổi theo liên quan gì đến ta? Tướng quân từ chối lời cầu hôn của công chúa Nam Mang, chắc hẳn tin đồn trên phố của kinh đô lại có thêm vài ý rồi. Đầu tiên là đại tướng quân tàn bạo khát máu lạnh lùng vô tình, sau đến bẩm tính hành động lạnh lùng này, sau đến bẩm tính lạnh lùng hành sự xảo trá, e là sau này còn nói tướng quân không có hứng với nữ nhân, thích nam nhân đấy. Mồm mép nhanh nhảu. Trên đường về, người đến quân hậu cần phụ trách tắm ngựa cho các huynh đệ đi. Ha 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 ha. Trước giờ trong lòng ta không có ai, nếu phải nói là quan tâm, người khiến ta có chút quan tâm là Thịnh Kinh. Ngày nào tụi cô nương cũng nhận đồ ăn hoa quả tươi mới trong phủ, nhưng sau đó lại tặng cho chùa hoặc ăn mày. Thuộc hạ thấy lạ nên quan sát mấy hôm, phát hiện tụi cô nương đưa xong lại mua những thứ giống vậy về. Nhà đầu này lại đề phòng với ta như vậy. Nếu sợ đồ trong phủ tướng quân không sạch thì có thể vứt đi, sao lại phải tặng ra ngoài? Nếu ta thật sự có ý hại người, cô ấy không sợ người khác phải ăn phải sao? Nhưng cô ấy không sống người âm mưu độc ác, vậy chỉ có một khả năng. Cô ấy không muốn nhận lòng tốt của mình. Nữ tử thế gian này đều muốn tìm một nam nhân đáng tin cậy để gửi gắm trọn đời, không biết có bao nhiêu cặp mắt đang nhìn phủ trấn quốc tướng quân của ta. Nhà đầu này thì hay rồi, lại coi thường ta như vậy. Người khác muốn sống cô ta muốn chết, người khác muốn an yên cô ta lại thích chọn đường khó đi nhất. Chủ nhân thấy tâm tính của cô ta như vậy có thể làm nên lùi xuống đi. Ngày mai vậy gọi hàng Tùng đến, ngươi không cần đến nhà nhỏ Thính Phong nữa. Thuộc hạ biết sai, chủ nhân tha tội. Về nghiêm túc đọc lại môn quy. Vâng. Vẫn là người suy nghĩ chu đáo, mua một căn nhà sát vách, như vậy sẽ không bị phát hiện. Đây chính là dưới đèn thì tối, người ta hay nói. Mấy hôm nay sắp làm lão tử nghẹn hỏng rồi, lát nữa phải yêu thương tiểu nương tử. Khương Trầm về rồi, nghĩ lâu như vậy mình vẫn không thể hạ quyết tâm giết hắn. Tân triều ổn định, Khương Trầm có công lớn. Tân đế nhân từ phế hạ vương bạo chính, cuộc sống của bá tính mới khởi sắc. Nếu không có Khương Trầm trấn thủ, e là các thế lực chưa diệt vong xung quanh sẽ lại rục rịch giống Nam Mang. Tuy hắn và mình có huyết hải thâm thù, nhưng nếu vì giết hắn khiến thiên hạ rơi vào chiến tranh, đó thực sự là kết quả mình mong muốn sao? Làm gì vậy? Không phải là khi một người đi trước sao? Mê hư. Ai? Chẳng lẽ là Khương Trầm? Nếu là hắn thì tốt, mình phải giết kẻ tiểu nhân bị ổi này. Ngươi thích lại phẳng cả hai mặt này sao? Tiểu nương tử trong trái nhà thì khác đấy, có thể nói là xinh đẹp hai bên tròn lẳng muốn nảy ra. Mỗi người một sở thích. Thôi rồi, thuốc có tác dụng rồi, khó chịu quá. À, chiếm được rồi à, xem tên này gấp rút kìa. Tiểu nương tử đừng sợ, ca ca sẽ thương nàng. Yêu đông xanh. Hàng Tùng. Quả nhiên chủ nhân tính toán như thần, đúng là có người muốn gây bất lợi cho tần cô nương. Tiểu nương tử thơm quá. Tiểu tặc. Cô ta còn tỉnh.
Mê hương cũng có hiệu quả sao? Chuyện gì vậy, sao cô ấy không ngất? Lạc Anh. Đừng lên tiếng. Ngươi là ai? Tin ta thì ăn thứ này. Ta sẽ cứu người phòng bên giúp cô. Đợi đã. Tên biến thái. Chết đi. Anh Nhi. Anh Nhi, muội không sao chứ? Tỷ tỷ. Anh Nhi. Ta đến muộn rồi. Anh cô nương không sao nhưng... Anh Nhi. Ta tưởng ta có thể bảo vệ muội ấy, sẽ không để muội ấy tổn thương thêm nữa. Nhưng bây giờ, một lần nữa ta lại để anh Nhi rơi vào hoàn cảnh như vậy. Máu, cô ấy không uống thuốc giải mình đưa sao? Thật mạnh mẽ. Thôi, đưa cô ấy về trái nhà nghỉ ngơi đi, sao chỗ này cho ta. Vương gia bãi triều rồi, mau lấy nước ấm tới đây. Thuộc hạ đã âm thầm chôn xác của hai tên tiểu tặc đó, chắc sẽ không ai phát giác. Làm tốt lắm, may mà hôm qua có người. Nếu không chỉ hai nữ tử yếu đuối trong viện, e là không ứng phó nổi. Thính phong viện trước giờ rất yên bình, sao đột nhiên lại xuất hiện hai tên yêu râu xanh. Chuyện này cũng không đơn giản, lát nữa đi cùng ta xem sao. Mở cửa, quan sai tra án. Ra đây. Đã từng gặp hai người này chưa? Truy nã đại tặc giết người vô số, gần đây tội phạm thường xuyên xuất hiện. Là hai người hôm qua? Chưa từng gặp. Cùng là hàng xóm của cô nương, sao lại chưa từng gặp được? Có người báo đêm qua viện của cô có động tĩnh lạ, tốt nhất là để bọn ta vào điều tra, đừng giở trò. Đây là biệt viện của Trấn Quốc đại tướng quân, người lấy lệnh lục soát từ hình bộ rồi tính. Sao nào, cô muốn lấy đại tướng quân ra dọa tòa, cứ đụng đẩy mãi là viện muốn xấu gì sao? Tướng quân để ta và muội muội dưỡng bệnh ở đây, muốn làm gì cũng phải hỏi tướng quân. Quan gia lỗ mãn như vậy chẳng lẽ không sợ tướng quân trách tội? Chỉ là đồ chơi bảo quân tiền triệu vứt lại, vậy mà dám uy hiếp mình. Không được, phải tra, nếu Liêm quận vương trách tội mình sẽ khó giữ mạng mất. Người đâu? Sói ả cho ta, những người khác vào lục soát cho ta, không được bỏ qua ngóc ngách nào. Rõ. Quan gia dừng bước. Đứng lại. Cản trở quan sai lục soát là trọng tội, tôi khuyên cô ngoan ngoãn chút. Nhưng sao bây giờ họ xông vào như vậy xéo dọa anh Nhi mất, nhỡ họ tra ra được manh mối chuyện đêm qua. Trong viện có đồ vật quan trọng của tướng quân, nếu mất hỏng các ngươi chịu trách nhiệm được không? Nếu vậy các huynh đệ không lục soát viện vội, ta nghi ngờ trên người á có dấu vật chứng. Người đâu? Lột đồ á cho ta. Người dám. Cùng lắm thì cá chết lưới rách, xem ra chỉ có thể dùng ngân châm thôi. Ồn chết mất. Tướng quân. Bản tướng quân bảo cô trong viện khó vậy sao? Cái cô ồn ào ở đây làm gì? Lùi lại. Đại tướng quân, chúng ta phụng lệnh tra án, mong đại tướng quân cho phép. Tra án gì? Tra án Liêm quận vương thông đồng với địch phản quốc. Phản quốc? Liêm quận vương thông đồng với địch để phản quốc, sáng nay đã bị ta chém chết trên triều rồi. Hai gian tế thông đồng với địch ở viện bên cạnh, đội tuần tra các ngươi không những không tra ra thân phận, còn để chúng chạy trốn, nên chịu tội gì đây? Tướng quân tha mạng, tiểu nhân có mắt không tròng, làm việc đổ mãn, tiểu nhân sẽ dẫn họ cút đi. Tướng quân. Anh Nhi, sao muội ra đây? Đúng là không khiến người khác bớt lo. Tinh thần của anh Nhi không được tốt, để tướng quân đợi lâu rồi. Cây cỏ trong viện xanh tốt, không ngờ cô còn biết trưng bày mấy thứ này. Mấy trò vặt vãnh thôi, tướng quân quá khen. Vừa nãy may có tướng quân đến kịp, nếu không e là Mộ Tuyết và anh Nhi lành ít dữ nhiều. Đừng tự đa tình, bản tướng quân không tới cứu cô. Chỉ là lúc đi tới vô trường, thấy cửa mở còn có nam nhân đứng nói chuyện, cô lo phá hoại danh tiếng phủ tướng quân. Lo cô phá hoại danh tiếng phủ tướng quân. Mong tướng quân tha thứ. Tha thứ. Đau quá. Đau quá. Đứng lên. Khương Trầm, ngươi làm gì thế? Đứng lên.
Nô thì không làm tổn hại thể diện của tướng quân. Nếu tướng quân tức giận vậy cứ đánh thoải mái. Chán chết. Nếu đã ở Thính Phong viện này, sống dựa vào mặt mũi của bản tướng quân. Nếu cô dám làm tổn thương uy nghi của bản tướng quân, ta sẽ không tha cho cô. Rõ. Phòng Lạc Anh. Mình ngất đi sao? Tỷ tỷ. Tỷ tỷ, tỷ đang làm gì vậy? Thuốc. Tỷ tỷ bị thương sao? Tỷ tỷ, tỷ tỷ. Lạc Anh, muội tỉnh rồi à? Muội làm gì vậy? Ta nhìn thấy rồi, tỷ tỷ còn muốn xấu ta sao? Tướng quân đánh tỷ à? Vì sao tỷ tỷ không kêu cứu? Hắn chỉ coi ta là người rơm để luyện công chút thôi. Chỉ vậy thôi, thật sự chỉ vậy thôi sao? Chẳng lẽ Khương Trọng không phải nam nhân sao? Mỹ nhân đau đớn, khóc như hoa lê trong mưa. Chắc chắn hắn sẽ ra tay với Tần Mộ Tuyết, giống như những nam nhân kia đối xử với ta, khiến ả khóc lóc cầu xin, rồi mây mưa hết lần này tới lần khác. Thế mà hắn lại không động lòng. Tần Mộ Tuyết là một cô gái xinh đẹp như vậy, vậy mà hắn lại không động lòng. Đồ ngốc. Tỷ tỷ không sao, muội đừng lo. Ngủ lâu rồi, chắc muội đói rồi nhỉ. Muốn ăn gì nào? Đủ rồi, ta không muốn ăn. Anh Nhi. Vì sao? Vì sao Tần Mộ Tuyết có thể giữ được thân xử nữ giữa sóng gió hai chiều đã thay đổi? Vì sao đêm qua chỉ có ả không sao? Dựa vào đâu? Dựa vào đâu chứ? Ông trời muốn giữ trừ trong trắng của ả để cười nhạo mình phải không? Bớt hư tình giả ý đi. Không ngờ cô ta lại là người như vậy. Đúng là phụ tấm lòng chân thành của Tần cô nương. Trước sự trách móc của Tần tiểu thư, ngài có gì muốn nói không? Phóng viên Anh Bi. Tin nhanh trấn quốc đại tướng quân của Đại Trần bị nội Diên Ti bắt vì gây rối. Nghi phạm Khương Ích. Ta không muốn đánh cô ấy, ta chỉ muốn thử xem cô ấy đã từng tập võ. Tin nhanh trấn quốc đại tướng quân của Đại Thần bị nội Diên Ti bắt vì gây rối, thái độ nhận tội. Nếu đã đến rồi, vì sao ân nhân phải nấp ngoài tối không chịu vào? Chẳng lẽ Mộ Tuyết không được thuận mắt, khiến ân nhân ghét bỏ? Cô cũng cảnh giác đấy. Thảo nào đêm qua cô có thể thoát khỏi tay kẻ xấu. Tướng quân phái hiệp sĩ âm thầm bảo vệ hai tỷ muội ta. Mộ Tuyết vô cùng cảm kích. Không biết nữ hiệp xưng hô thế nào. Cô ấy phát hiện rồi. Chúng ta đều là nữ tử. Nữ tử khó sống trên đời. Ta chỉ gặp chuyện bất bình, tiện tay giết kẻ xấu thôi. Cô ấy không phải do Khương Trầm phái tới. Đêm qua cô đâm chết kẻ trộm chỉ là nhờ may mắn. Cô không có võ công, cơ thể lại yếu đuối. Lần sau gặp người xấu thì phải đối phó thế nào? Nếu cô tin ta thì cầm dao lên, ta dạy cô vài chiêu. Học võ. Hồi nhỏ được ân công cứu, mình luôn muốn tìm cơ hội học võ. Tiếc là không được như ý, mãi vẫn chưa có cơ hội được lựa chọn. Những năm mình bị đẩy vào lãnh cung, có không ít thời gian rảnh. Mình chỉ là nữ tử, sống này đây may đó, bị dòng vận mệnh đẩy đi, đâu có cơ hội chọn chứ. Không muốn học à? Muốn. Sống như ngủ suốt mùa đông, đột nhiên bị gió xuân thổi tỉnh, hồi phục lại sức sống. Hóa ra tướng quân đã sớm nhìn ra Tần cô nương không phải muốn chết thật. Cô ấy đối mặt với cái chết, sống hoa mai giữa đông lạnh. Người có ngạo khí, chỉ đợi thời cơ. Phủ tướng quân. Người dạy cô ấy mấy chiêu cơ bản, cô ấy học xong hết rồi. Không chỉ học hết còn vô cùng thành thạo. Tần cô nương rất khắc khổ, đúng là thật lòng muốn nhập môn. Thú vị thật. Chủ nhân muốn ban danh hiệu cho cô ấy bây giờ không? Người thứ 1798 91 của U Minh Điện. Lấy tên Thiên Húc đi. Thuộc hạ thay Thiên Húc đa tạ chủ nhân. U Minh Điện là môn phái thần bí trong truyền thuyết. Thật sao? Thành viên ẩn nấp đi khắp mọi nơi, thu thập tình báo, nắm được vô số bí mật. Đa tạ sư phụ. Ai là sư phụ cô? Đừng vô lễ. Cô đã gia nhập môn phái, phải học và tuân thủ nội quy, không được tiết lộ thân phận của cô với muội muội. Cô ấy không có căn cốt để học võ, tính tình cũng không phù hợp tiêu chuẩn của bản môn. He he. Hạng Tùng,
Nếu đã gia nhập bản môn, một khi có nhiệm vụ buộc phải chấp nhận nguy hiểm để tốt cho cô ấy biết càng ít càng tốt. Tuân mệnh. Tính Lạc Anh trẻ con không giữ được bí mật, không nói được với muội ấy cũng tốt. Sau này tiện thể hành động, không thể ở lại Thính Phong viện nữa. Có người tới. Tới ngay. Ra ngay. Tướng quân, sao ngài lại tới đây? Bản tướng quân có vò rượu mái ủ của Túy Tiên Lâu không tìm được người uống cùng. Cô muốn uống cùng ta. Nâng chén. Trước thì coi ta là bia luyện kiếm, sao lại tới tìm ta uống rượu? Vừa đấm vừa xoa, rốt cuộc hắn muốn làm gì? Hả? Rượu này có tên là Hồng Nhan. Lúc mới uống sẽ hơi ngọt, nhưng ngọt mà không ngấy, cho thêm hải đường trong viện vào sẽ có cảm giác khác. Rượu này không có quá nhiều vị rượu, lại có thể khiến người uống bất tri bất giác bay bổng. Cảm giác này giống như rơi vào biển tình yêu của Hồng Nhan tuyệt sắc, vì thế nên có cái tên này. Ta mời tướng quân. Thú vị. Quả nhiên là ngọt thanh. Nhà đầu này không sống khúc gỗ lơ ngơ chút trước, gia nhập U Minh Điện đáng để cô ấy vui vậy sao? Rót đây. Trước khi tướng quân hỏi ta có dự định gì, lúc đó ta chưa nghĩ ra. Bây giờ ta có đáp án rồi. Nói nghe xem. Thóc gạo ở Kinh Thành Đắc, ta muốn quy ẩn ruộng vườn, là một nữ nông dân bình thường. Những ngày qua ta và Lạc Anh đã được tướng quân chăm sóc, gây không ít phiền phức cho tướng quân, sau này chắc chắn sẽ báo đáp. Thảo nào hôm nay cô ấy vui vẻ như vậy, hóa ra là nghĩ tới sắp thoát khỏi bàn tay mình. Chim sẽ không biết ơn mới mọc cánh cứng cáp, chút đã muốn bay rồi. Tướng quân. Xem ra cô hiểu lầm ý của bản tướng quân rồi. Bản tướng quân hỏi cô sau này ở bên cạnh tao muốn làm gì. Mình nên nghĩ đến từ trước. Nam nhân này có hai bộ mặt, một mặt uy phong trước người khác, một mặt thì không bằng cầm thú. Trước kia mình cầu xin hắn thu nhận, sợ trách được ai. Chiếc lồng vàng son này mình phải thoát ra thế nào? Tướng quân. Say rồi sao? Ra tay không? Chỉ cần tốc độ của mình nhanh, ra tay đủ hiểm. Chắc chắn Khương Trầm sẽ trở thành vong hồn dưới tay mình. Mình vẫn không xuống tay được. Mỗi lần mình nhìn vào mắt hắn, đều sẽ bất giác nghĩ về ân công của mình. Tuy không muốn thừa nhận nhưng đúng là hơi giống thật. Đáng ghét, chẳng lẽ tên này do yêu quái biến thành biết thuật mê hoặc lòng người sao? Tỷ tỷ uống rượu với tướng quân sao? Tử lượng của tướng quân còn không bằng tỷ tỷ nữa. Muội vậy rồi à? Ta cũng có thể uống rượu cùng tướng quân, vì sao tướng quân không tới lúc ta tỉnh chứ? Lạc Anh. Tướng quân thật tuấn tú, chẳng lẽ tỷ tỷ không thích nam nhân như vậy sao? Muội nói linh tinh gì vậy? Ta nghĩ rồi. Tuy tướng quân đạt mất lần đầu của ta bằng cách đó, nhưng hắn cũng đã là nam nhân của ta. Thay vì oán hận, ta càng muốn đi theo tướng quân. Lạc Anh nghĩ vậy thật sao? Ta đi nấu bữa tối, muội ở cạnh tướng quân đi. Tỷ tỷ đồng ý rồi sao? Ta biết mà, dù ta đưa ra yêu cầu gì tỷ tỷ cũng sẽ đồng ý. Tỷ tỷ bình tĩnh như vậy xem ra tỷ ấy không có ý với tướng quân thật. Nếu vậy, chuyện ta muốn làm sẽ dễ dàng hơn. Nữ tử trên thế gian này buộc phải dựa vào người khác như dây leo mới có thể tồn tại lâu được. Lạc Anh không có cha mẹ lớn lên trong thâm cung, với tường cao như núi, học cách hầu hạ người khác. Với mụ ấy mà nói, gả được cho người tốt đã là kết quả tốt rồi. Nếu hắn chịu trách nhiệm với Lạc Anh, sau này có lòng với mụ ấy cũng có thể bù đắp phần nào. Đời người ngắn ngủi, nếu không cùng chí hướng, mình vẫn nên cổ vũ Lạc Anh đi theo con đường mụ ấy chọn. Tướng quân. Kẻ nào dám làm bay? Tướng quân mạnh tay quá, nô tỳ chỉ muốn hầu hạ tướng quân. Thứ không biết quy củ. Người là tỳ nữ của phế Phi Tần Thị trong lãnh cung, người còn học quy củ cần thiết sao?
Xem ra vẫn phải gọi người tới dạy dỗ người. Tướng quân bất giận, lỗi của nô tỳ không chăm sóc tốt cho tướng quân. Mọi việc đều nghe theo tướng quân. Không biết xấu hổ. Lùi xuống đi. Tướng quân nó muốn gọi người tới dạy dỗ ta. Dạy ta cái gì? Dạy ta cách làm hiền thê sao? Vậy cũng tốt. Gả được cho Khương Trầm, ít ra sau này cũng không cần phải lo sống chết như trước kia nữa. Cũng không phải sống những ngày tháng không biết đi đâu về đâu, đầy sóng gió, thậm chí đau kiếm máu me cùng mình. Tốt, rất tốt. Ngày hôm sau, là anh cô nương phải đi gần nửa tháng, nếu học nhanh có lẽ sẽ được về sớm vài ngày. Cô nương cũng đừng quá lo lắng, nếu cô sợ một mình có thể đến ở phủ tướng quân, phòng mà cô từng ở vẫn đây trống, có người quét dọn mỗi ngày. Cảm ơn ý tốt của cô, ta là người của tiền triệu, sao lại tới làm phiền phủ tướng quân được? Vậy được, nếu cô nương thiếu gì cứ nói, đừng để mình chịu ấm ức. Đợi đã. Tướng quân, rốt cuộc là người như thế nào? Cô nương hỏi khía cạnh nào? Mình đã nói gì đây? Cũng không thể hỏi tướng quân có thể làm phu quân tốt hay không nhỉ? Nói thế này với cô nương nhé. Tướng quân là một thanh quan liêm, trung dũng song toàn, thương bá tính, đối xử tốt với người hầu, làm người lỗi lạc ghét ác như thù, không chấp nhận một hạt bụi. Khi đó ngài ấy vẫn chưa phải là trấn quốc đại tướng quân uy danh lừng lẫy. Tổ phụ của tướng quân là tướng quân tiền triều. Bởi vì bất đồng quan điểm với Thiều Đường, bị gian thần hãm hại, giết chết cả nhà. Lúc đó tướng quân có bệnh về mắt, đi theo đạo sĩ tìm danh y khắp thiên hạ để chữa mắt, từ đó mới tránh được kiếp nạn. Hạ Vương không chịu tha cho Khương Trầm mới 7 tuổi, sắp đặt thiên la địa võng vây bắt khắp nơi, muốn đuổi cùng giết tận hương hỏa cuối cùng của Khương gia. Truy nã Khương Trầm, người kinh thành là con trai của loạn thần họ Khương, thông đồng với địch để bán nước. Ai biết chuyện mà không báo sẽ cùng tội với phạm nhân. Tháng 6 năm Hạ thứ 3, không còn cách nào, tướng quân chỉ đành theo đạo sĩ trốn vào trong núi, ra sức học võ. Ngày này qua ngày khác, năm này qua năm nọ, ngài muốn có một ngày đòi lại công bằng cho Khương gia. Nhưng tướng quân dần trưởng thành, trông thấy thuế khóa khiến bá tính chịu khổ, trông thấy người già cô đơn đắc tội quan viên địa phương, bị bỏ đói trong lồng giam tới chết, trông thấy trung thần bị sát hại. Mà bạo quân ngôi cao kia lại hoàn toàn không nghe thấy tiếng khóc ngoài cung. Hắn đổi từ tuyển tú 3 năm một lần thành cứ nửa năm tìm kiếm mỹ nhân khắp cả nước, yêu cầu các cô gái đó phải tìm mọi cách mua vui cho hắn. Nếu chỉ sủng hạnh họ thì thôi, nhưng Hạ Vương rất có hậu hạ, chỉ cần không vừa ý hắn sẽ lột da rút gân người đó, rồi dìm toàn bộ người nhà của họ xuống sông, nhấn tới chết đuối. Tướng quân thấy bá tính khổ không nói thành lời, mục đích của ngài không còn là rửa oan cho gia tộc, mà là tiêu diệt Triệu Hạ, giết chết Hạ Vương. Sau này tướng quân gặp Thánh Thượng hiện giờ, gia nhập đội ngũ của Thánh Thượng, vượt mọi chông gai, chặt đứt thủ cấp của gian thần hôn quân làm hại bá tính kia, rồi treo lên tường thành. Cách nào của ngài chọc giận bạo quân, truy nã ngài lần nữa. Lệnh truy nã, án phạm Khương Trầm cướp của giết người làm chuyện ác, giết mệnh quan phủ nha Kinh Châu thưởng 1000 lượng vàng, truy nã khắp cả nước phủ nha Kinh Châu. Lần này tướng quân không trốn nữa, mỗi lần giết một kẻ xấu, tướng quân sẽ gói đầu người đó vào trong giấy truy nã, gửi về kinh thành, cười nhạo Hạ Vương. Công tử có tin rồi. Nữ tử trong viện tên Tần Mẫu Tuyết là phế phi trong lãnh cung của tiền triều, lúc cung biến được trấn quốc đại tướng quân đưa từ trong cung ra, vẫn luôn nuôi ở Thính Phong viện. Nghe nói đại tướng quân không thích nữ sắc, chỉ thích ăn thịt người. Lúc đó cung biến chiếm thành, thánh thượng bao vài lầu xanh thưởng cho các tướng sĩ, đại tướng quân xin mấy đạo kép. Các cô nương đó bán nghệ không bán thân, Thái tử tử cũng không chịu theo Khương Trầm. Cuối cùng họ gào khóc suốt đêm, khi trời sáng trong phòng chỉ còn y phục đã từng mặc, người không thấy đâu. Lời nó không căn cứ thì đừng nhắc tới nữa. Tướng quân là anh hùng hạo kiệt, theo thánh thượng đánh chiếm Giang Sơn, mang lại thái bình. Nếu ta vì mỹ nhân mà giả mù giả ngốc, phủ nhận thành tựu của tướng quân, vậy ta là loại tiểu nhân bị ổi gì đây?
Công tử vậy phải, chỉ là công tử không kết giao với mỹ nhân thì sẽ lợi cho người khác đấy. Tần cô nương là của ta. Công tử đừng nóng, ta có cách. Mấy hôm tới thánh thượng sẽ bàn chuyện lễ thiên đăng, ta nghĩ sẽ không có ai canh gác ở viện, có lẽ sẽ là cơ hội tốt để tiếp cận Tần cô nương. Lễ thiên đăng, đây vốn là ngày lễ của phương Nam có truyền thuyết yêu quái nước ăn thịt người, người dân tin rằng thả đèn đeo mặt nạ sẽ dọa yêu quái chạy trốn, phù hộ họ bình an. Ngày 1 tháng 7 hàng năm, nhà nào cũng chuẩn bị đèn hoa sen và mặt nạ, tới cạnh sông suối thả đèn cầu nguyện. Sau khi thánh thượng vào kinh nhớ quê nhà nên định đặt lễ thiên đăng là ngày lễ quốc gia, cầu chúc quốc thái dân an. Tin được truyền ra ngoài, nhiều phường sản xuất đã bắt đầu làm mặt nạ và đèn hoa sen thâu đêm. Trưởng quỹ cũng đã trữ được một đống rồi, sao công tử không đợi dụng cơ hội này? Mày kéo đây, mua dao nào? Ngọt quá đi thôi, hồ lô ngào đường đây. Hạt gạo, hạt đậu, đậu xanh, cháo trắng đây. Bánh bao nhân ngọt, bánh đậu đây. Lạc Anh không ở nhà, mình cũng không cần giấu giếm che đậy lúc tập võ nữa. Mùa ấy đang cố gắng vì tương lai, tỷ tỷ như mình cũng nên đuổi theo. Có ai không? Ai đó? Khách quan, sắp tới lễ thiên đăng ta có mặt nạ thịnh hành nhất hiện giờ, khách quan có cần không? Không cần, đi hỏi nhà khác đi. Cô nương mua một chiếc mặt nạ đi, nếu không 2 hôm nữa mặt nạ, đèn hoa sen đều sẽ tăng giá, cô nương mua sẽ không hời nữa. Cố chấp thật. Thôi, hàng bán đông phải gánh hàng đi khắp đường, khắp phố cũng rất vất vả, làm ăn nhỏ không dễ gì, mình mua vài cái, vậy chắc cũng không nhiều lắm đâu. Hắn phát tới đây kiểu gì, đáng sợ quá. Chào cô nương, lễ thiên đăng sắp tới rồi, cô chọn vài chiếc mặt nạ đi. Ta ở trong kinh bao nhiêu năm rồi, hình như chưa từng nghe đến lễ thiên đăng. Người vốn ở kinh thành không đón lễ ngày. Nghe nói thánh thượng nhớ quê nhà nên chọn lễ thiên đăng ở cố hương làm lễ quốc gia, qua đó cầu mong quốc thái dân an. Truyền thuyết sau khi vào hè, yêu quái dưới nước sẽ lên ăn thịt người, đi tới đâu gây lũ lụt tới đó. Yêu quái tấn công một nhà làm mặt nạ yêu quái, người đó đeo mặt nạ trà trộn vào trong, đốt đèn lồng dọa yêu quái sợ chạy. Từ đó mọi người gọi ngày này là lễ thiên đăng, đến đêm thả đèn xuống nước, thả lên trời, treo lên trên cây càm na, mà ca, mọi người đeo mặt nạ nhảy múa ca hát, dần dần trở thành một phong tục. Cô nương đừng thấy mặt nạ toàn vẽ hình yêu quái, nhưng cũng không đáng sợ lắm đâu. Mặt nạ hoa đào này đẹp nhất, rất hợp với cô nương. Hoa đào với mỹ nhân, nhất định cô ấy sẽ thích. Mặt nạ này khoa trương quá. Cái khác đi. Nếu để tránh yêu quái nên chọn cái giống với chúng, nếu đẹp quá sẽ nổi bật lên không phù hợp. Cô nương nói có lý, là ta suy nghĩ không chu toàn. Có vẻ cô ấy khác với những người khác. Nếu là nữ tử khác thì đã bị vẻ ngoài của ta mê hoặc lâu rồi, chỉ có cô ấy. Cô ấy như thể không hề để ta vào mắt, chỉ chú ý đến mặt nạ, xinh đẹp và lạnh lùng kết hợp lại nâng đỡ nhau, khiến người khác yêu thích mà không dám tùy tiện chiêu chọc. Đúng là tuyệt vời. Mặt nạ thiên vương này đi, tao mua 2 cái gói lại đi. 2 cái? Hai cái? Hoạn thư, đại trần, triệu khôn diễm, nội tâm. Khương Trầm đáng ghét, Đường Hồng đi thả điện xong với Tần cô nương của ta. Đây là cái gì? Chỗ người còn có bán cuộn tranh nữa sao? Không có. Đây là tranh vẽ của họa thánh Không Sơn đạo nhân. Cái này có thể bán cho ta được không? Ha, cái này chỉ là ta tiện tay vẽ bừa thôi, không phải tranh thật của Không Sơn đạo nhân đâu. 20 triệu quan ngôn ngươi, bảo người chuẩn bị đầy đủ mà ngươi lại lấy tranh trong thư phòng của ta ra cho đủ số. Những cái này đều là ngươi vẽ sao? Nét vẽ này cứng cáp mạnh mẽ, màu sắc tươi tắn, kỹ năng của công tử sắp bằng Không Sơn đạo nhân rồi. Cô nương quá khen. Ta có một muội ấy rất thích tranh của Không Sơn đạo nhân. Tí là tranh của Không Sơn đạo nhân đã bị thiêu rất nhiều ở Hạ Vương cung khi thời loạn, bây giờ rất khó tìm được. Công tử có thể vẽ cho ta thêm vài bức tranh không? Nếu như tặng nó cho mặt nạ cùng cho muội ấy, có lẽ muội ấy sẽ rất vui. Hóa ra là muội, ta còn tưởng muốn tặng cho Khương Trầm kia. Ha, vậy thì không sao, giao cho ta. Hả?
Vẽ cũng lâu rồi, chắc công tử cũng đã mệt rồi, không bằng uống chén trà đã. Chỉ là trong viện không có trà ngon, mong công tử đừng chê. Đa tạ cô nương. Đây là lá bạc hà. Tháng 6 nóng nực, tuy vẽ tranh ở đình nghỉ mát nhưng vẫn có khó chịu nổi cái nóng. Ta vừa lấy nước giếng sau đó ngâm trà lá bạc hà, làm như vậy pha xong trà có thể giảm bớt khí nóng, uống vào càng thanh mát ngọt ngào. Lá bạc hà xua tan cái nóng. Với một người bán hàng mà Tần cô nương cũng để tâm như vậy, cũng đúng là một cô nương tốt bụng. Nếu như gặp cô ấy sớm hơn, nếu như viện này vốn là của nhà ta, nếu như cô ấy là phu nhân cử án tệ mi với ta nhất định sẽ dịu dàng chung tình với cô ấy, một đời một kiếp chỉ hai người. Nếu như có thể, ta muốn ôm cô ấy, cố gắng hít lấy mùi thơm của cô ấy, nhìn cô ấy tươi cười xinh đẹp, nghe được cô ấy được mình hậu hạ đến xin tha. Trước đây khi ở Tần Tri Châu Phủ, phụ thân cũng là người yêu tài. Một người bán hàng rong, linh cảm tuôn ra từ ngòi bút lại không hề tầm thường. Nếu phụ thân thấy chắc chắn sẽ rất vui. 2 triệu thay đổi vô số những người yếu đuối đã chịu sự rung chuyển của vận mệnh. Có lẽ hắn vốn là người đọc sách, cuộc sống ép hắn phải bán hàng rong. Hy vọng ông trời có thể cho thời gian dừng lại ở lúc này. Một khoảnh khắc là cả quãng đời còn lại. Ta nguyện ở đây cùng nàng tới bạc đầu. Được rồi, tổng cộng 3 văn tiền, cô nương đợi mực khô rồi cất vào. 3 văn? Dù là tiền triệu 2 triệu này cũng không thể rẻ như vậy được. Đây là thù lao, mong công tử nhận cho. Cô nương nhận đi, chút chuyện này không cần nhiều như vậy. Cầm đi, tranh của ngươi đáng giá thế này, đừng tự cơ đẻ mình. Vậy thì đa tạ cô nương. Không còn sớm nữa, ta không làm phiền cô nương nữa. Ta tiễn ngươi. Công tử đi thông thả. Như vậy thì chắc anh Nhi sẽ vui vẻ lên thôi. Lần sau mang cái gì hay đến cho cô nương đây. Mùi hương này bản phong. Hả? Chẳng lẽ là công tử quay lại sao? Công tử quên thứ gì? Công tử? Tướng quân? Sao lại là hắn ta? Mùi giống như vừa rồi. Ngài làm gì vậy? Buông tay, ngài làm ta đâu? Nam nhân khác có thể tùy ý vào viện của ta, còn ta lại có vẻ giống người ngoài rồi. Chỉ là một người bán hàng rong, ta mua chút đồ mà thôi. Tướng quân việc gì phải chèn ép như vậy? Bản tướng quân từng nói với cô là đừng làm nhục thanh danh của bản tướng quân. Cô to gan thật đấy. Ha, nếu đã xem ta như vậy, vật trong túi, việc gì phải phí sức nuôi ta ở đây thế này? Khi ta dâng mình thì tướng quân từ chối, ta yên phận ở đây thì tướng quân lại sỉ nhục ta. Tần Mộ Tí ta chưa từng làm chuyện gì tổn hại thanh danh tướng quân, nếu tướng quân nhất quyết sỉ nhục ta thì ta cũng không còn gì để nói, muốn giết muốn chém thì tùy ngài. Cô chỉ là một con chim sẻ bản tướng quân nuôi ở đây. Cô không khỏi quá đề cao mình rồi. Rốt cuộc tướng quân có ý gì với ta? Vẫn chưa nghĩ xong. Với nam tử thích trêu đùa người khác như hắn, ta càng phản kháng mạnh mẽ thì hắn ta càng vui đúng không? Qua đây. Anh Nhi vỡ trong tay hắn, dù có muốn trở mặt thì cũng phải chờ anh Nhi về bên ta đã. Muốn đón lễ thiên đăng sao? Một cái là của cô, còn một cái nữa có phải là cho tên bán hàng rong thơm nức kia không? Buổi chó. Đây là ta chuẩn bị cho anh Nhi, không phải bán hàng gì hết. Mấy hôm trước trưởng quỹ Yên Vân Phượng đưa một số
đưa một đống dầu thơm son phấn đến. Trong đó có một mùi chính là Vãn Phong để lại ở viện này. Son thơm phấn thơm của nhà họ là thứ danh môn vọng tộc thích nhất. Một tên bán hàng rong sao có thể dùng nói. Đúng là tên bán hàng rong đó khí chất không tầm thường, cử chỉ của hắn ta toát lên vẻ thanh lịch. Giờ nghĩ lại, người này đúng là có chuẩn bị mà tới. Xem ra mấy hôm trước cô ra ngoài quá rêu rao nên bị người ta dòm ngó rồi. Từ hôm nay, ta sẽ phái người đến Thính Phong viện hầu hạ, sau này không có lệnh của ta không được tùy tiện ra ngoài. Bá đạo, độc tay. Hôm lễ thiên đăng, bản tướng quân phải tiến cung dự lễ cùng thánh thượng. Cái này không cần nữa. Không tồi, được lắm. Chỉ một tháng ngắn ngủi mà võ công tiến bộ nhiều như vậy, xem ra đã tự luyện không ít. Hả? Sư phụ? Đường Nhi bái kiến sư phụ. Lần này sư phụ tới đây có dặn dò gì không? Điện chủ truyền lời. Căn cốt của con kỳ tuyệt. Điện chủ có ý muốn con tập thử độc môn tuyệt học của bản môn. Chiêu này ta vẫn chưa tập, lần này điện chủ sẽ tự mình dạy con. Điện chủ? Điện chủ muốn tự dạy con? Sau lễ thiên đăng, điện chủ sẽ vào kinh. Bây giờ thánh thượng kiên dạy thế lực giang hồ, lễ thiên đăng sẽ tổ chức tiệc quốc hoan. Nhất thời công rảnh quan tâm bảo vệ trị an, lúc này vào kinh là an toàn nhất. Con rất có phúc, đợi việc điện chủ bận việc xong sẽ tự đến tìm con. Lại là lễ thiên đăng. Anh Nhi vừa đi nửa tháng, không chắc chắn lúc nào sẽ quay lại. Nếu mùi ấy về đón lễ, mình nhất định phải tham gia hội chùa với mùi ấy. Không thể để điện chủ đợi ở phòng cuối một mình chứ. Ta biết cô đang lo lắng chuyện gì. Cô ấy sống vẫn tốt, chỉ là học quy củ chậm, chưa biết bao giờ mới về. Con yên tâm đi. Đa tạ sư phụ. Đừng ôm ta. Hả? Bí tịch? Là tối qua sư phụ để lại sao? Chúng nô tỳ thỉnh an cô nương Kim An. Các ngươi ở đâu ra vậy? Chúng nô tỳ được đại tướng quân cử đến hầu hạ cô nương. Sợ phiền cô nương dậy sớm nên vẫn đợi ở ngoài, chúng nô tỳ lập tức hầu cô nương chạy chuốt. À, đợi đã, các ngươi muốn làm gì? Cứu mạng! Cô nương đợi một lát. Không hổ là cô nương tướng quân coi trọng, An vận lên đúng là rực rỡ động lòng. Đúng vậy. Đây là mình. Đã bao lâu rồi không thấy mình An vận như vậy? Tướng quân đâu? Tướng quân lên triều rồi, nói là muộn chút mới về. Cô nương có chuyện gì sao? Hoàng cung. Khởi bẩm thánh thượng. Bây giờ nhìn thì Nam Mang quy thuận triều ta, nhưng trước giờ Nam Mang luôn được vượt quyền, nghị hòa không phải kế dài lâu. Thường cho rằng, một là ký hiệp ước chư hậu với Nam Mang, mỗi năm họ phải cống cho đại trận long thú hoang, hai là diệt trừ các đức hậu họa sau này. Đại tướng quân nghĩ sao? Nam Mang và đại trận đang có quan hệ liên minh, dù khiến chúng quy thuận theo cách nào cũng sẽ dẫn tới chiến tranh. Bây giờ đại cục mới ổn định, quốc khố thiếu thốn. Quân đại Trần cần thời gian để tích lũy công tiện gây chiến. Thừa tướng không đến chiến trường, kinh nghiệm chinh chiến chỉ trên mặt giấy, không hiểu quân tình cũng là bình thường. Đại tướng quân xưa nay không sợ chiến, vì sao lần này lại chối đẩy? Rõ ràng là sợ quân Nam Mang. Nam Mang chỉ là một vùng đất nhỏ, có tư cách gì để liên minh với đại Trần ta? Bàn việc binh trên mặt giấy thì có gì khó. Thừa tướng chưa từng giết người, không biết cảm giác xác chất thành đống, máu chảy thành sông là như thế nào. Trước đây thánh thượng từng phái ta đi Nam Mang, ta tận mắt chứng kiến,
Người dân Nam Mang chất phác, không có ý đồ mở rộng bờ cõi, chỉ cần không can thiệp lẫn nhau tự khắc sẽ bình an vô sự. Ý của đại tướng quân là bảo vệ cho Nam Mang. Ngày nào đó Nam Mang nổi dậy, đại tướng quân định thế nào? Được rồi, trên triều không cần phải dương cung bạc kiếm như vậy. Trẫm cảm thấy hai vị Á Khanh nói đều có lý. Về việc đối đãi với thế nào với Nam Mang cần phải thảo luận lâu dài. Các vị Á Khanh có thể dâng tấu nêu ý kiến của mình, trẫm sẽ quyết định sau. Hôm nay là lễ chiên đăng, các khanh cũng đi đi. Chúng thần cáo lui. Đại tướng quân, khanh ở lại một lát. Tuân mệnh. Ngự hoa viên. Thượng hữu, trẫm hiểu những gì khanh đang nghĩ. Nếu quốc lực không đủ thì không nên chinh chiến. Người Nam Mang ngạo nghễ giờ có thu được cũng khó quản, trừ phi giết sạch người Nam Mang. Quốc khố bị Hạ Vương tiêu hao hết. Sau khi quân khởi nghĩa vào Hạ quân chiến đấu xong, các bộ phận cần thời gian khôi phục. Lúc này đang là lúc đại trận ta nghỉ ngơi. Trong triều vẫn còn nhiều lão thần tiền triều, tân triều vẫn chưa đứng vững, không thể trở mặt với phe thủ tướng được. Trước khi chinh chiến để lại nhiều vết thương, lát nữa bảo người hầu đi lấy ít tủy rái cá về dụng, chú ý dưỡng thương. Đa tạ thánh thượng, chúng ta là huynh đệ từng chinh chiến cùng nhau, dưới triều không cần quá câu nệ lễ nghĩa quân thần. Hôm nay là ngày lễ, khanh về nghỉ ngơi sớm đi, sau này giang sơn của trẫm vẫn cần khanh bảo vệ. Rõ. Thánh thượng đừng coi trọng Đàm Trọng Huy, rõ ràng chỉ là quan nhỏ vô danh của tiền triều, thánh thượng lại nâng hắn lên làm thừa tướng. Người này luôn có địch ý với tướng quân, cứ chống đối tướng quân trên triều, thánh thượng cũng không giúp đỡ tướng quân, ít nhiều gì chúng ta cũng là huynh đệ từng kề vai chiến đấu mà. Có phải sau khi ngồi lên vị trí đó con người sẽ thay đổi không? Hoặc có lẽ hắn muốn các thần tử chế ngự lẫn nhau. Ngày tháng an nhàn trước kia không thể quay lại nữa rồi. Tới Thính Phong viện. Tới xem nào. Son phấn Giang Nam mới nhất. Bánh chiên 3 văn tiền một cái đây. Đuổi theo ta đi, ca đợi ta. Tôi là lần đầu làm lễ thiên đăng, nhưng có vẻ mọi người đều rất vui vẻ. Đông người nhiều tai mắt, tướng quân, chúng ta vẫn nên đổi thành thường phục trong xe ngựa rồi đi gặp tần quân nô thì hơn. Giờ là thời điểm phức tạp, tránh để người khác bàn tán. Cách luyện khinh công trước tiên phải tăng dần các trọng lượng ngoài cân nặng của bản thân. Khi bỏ đi vật nặng ngoài cơ thể sẽ cảm thấy người nhẹ nhàng, bay lên xuống như những chiếc lá. Khi đi đường, bước chân nhanh hơn nhẹ hơn, không để lại bụi. Nguyệt ảnh giao quan, này còn kỳ diệu hơn. Tần cô nương, tướng quân tới rồi, mau ra đón thôi. Biết rồi. Không phải bảo đi diện thánh sao? Giờ này tới đây làm gì? Thỉnh an tướng quân. Không phải tướng quân đang đón lễ với thánh thượng sao? Sao lại tới đây? Địa bàn của bản tướng quân lúc nào đến mà không được? Cũng phải, địa bàn của tướng quân muốn tới lúc nào cũng được. Lục Nhi pha trà. Hôm nay điện chủ sẽ đích thân dậy, Nguyệt ảnh giao quan, cơ hội khó có, sao bây giờ người vẫn chưa tới? Đúng là phiền phức. Người cử sang cho cô dùng có được không? Đa tạ tướng quân quan tâm, các mùi muội đều rất nhanh nhẹn, chỉ là ta lãnh cung tự làm mọi chuyện quen rồi, chỉ thấy nhiều người ồn ào. Đâu chỉ có ồn ào còn ảnh hưởng ta luyện công. Từ sau khi vào cung quan, làm quan đã có thêm rất nhiều phiền muộn. Cô ấy không thích thâm cung, cũng không thích hậu trạch đình viện. Có lẽ cô ấy cũng như ta, muốn huy ẩn núi rừng, tránh sầu màu chăng? Cô nương, bánh hoa tới rồi. Tướng quân thử món bánh hoa ta mới làm đi, món bánh hoa đào này. Đi với ta. Ngài làm gì thế? Thả ta ra. Ngài muốn đưa ta đi đâu? Không mấy khi ra ngoài một chuyến, cô xị mặt ra làm gì? Vừa nó không cho ta tự tiện ra ngoài, vừa kéo ta ra sông ngắm đèn. Rốt cuộc tướng quân muốn làm gì? Bản tướng quân muốn làm gì còn cần cô đồng ý. Đồ tử đại. Tướng quân nói sao là vậy, nô tỳ không dám nói nhiều. Cứ kéo dài thế này, điện chủ cũng sắp tới rồi. Nếu mình lỡ hẹn thì phải giải thích với điện chủ thế nào đây? Ta thấy đợt trước rất náo nhiệt, hình như là giải đố đèn, đi xem. Được. Câu đố còn khó hơn hội đèn nguyên tiêu nữa. Ai mà đáng ra được. Trưởng vậy, ngài không tử tế chút nào. Khổ thật đó, đúng vậy.
Mọi người đừng thấy khó vội, giải đố đèn một lần 30 văn, phần thưởng lần này là đèn vải sao mới nhất ở Giang Nam, ngoài chợ toàn bán dăm 3 lượng bạc một cái đó. Đèn vải sao gì đắt quá vậy, được trưởng quầy đừng có lừa nhau. Đúng vậy, bách tính đọc sách không nhiều, đừng để cuối cùng trưởng quầy lừa chúng ta. Đúng là câu đố hơi khó, nhưng phần thưởng hậu hĩnh cũng là xứng đáng. Tiền triều nặng thuế má, bách tính đều chỉ nghĩ chuyện no bụng, biết được vài chữ đó là không tệ rồi. Xuân hòa khí tượng, trời sông lồng lộng. Câu đố thế này đúng là khó với mọi người. Xuân hòa khí tượng, trời sông lồng lộng. Tướng quân, thử không? Ta? Tướng quân nói sao là vậy? Uyên ương thành đôi trong nước, bướm bướm có cặp sữa hoa, ta có tình yêu muôn vàng loại, kiếp này có thể hợp cùng ai? Hồng đậu vốn là giống tương tư, kiếp trước trồng sâu trong tim ta, nguyện đợi người có duyên tương ngộ cùng hưởng xuân hạ và thu đông. Sao, thừa nhận mình là kẻ ngốc rồi hả? Chưởng quầy, cầm bút ra. Sao lại giận thật rồi? Hả? Lưỡng tình tương duyệt. Ôi chao, cô nương này thông minh quá. Tình đầu ý hợp, thiên trường địa cửu. Cô nương nhận quà đi. Chúc cô nương cũng tình đầu ý hợp với Lan Quân bên cạnh. Thiên trường địa cửu, tiểu nhân chúc mừng trước. Lan Quân. Thế rồi, tôi rồi, hắn không giận chứ. Lan Quân. Hắn cười cái gì? Cầm lấy. Đa tạ Lan Quân. Lan Quân, nương tử đi thông thả. Sầu quá. Ra tay hào phóng thật, chưa gì nó 50 lượng để tán gái có đáng không? Ta thấy cũng phải. Ông già đó không quen chúng ta. Tướng quân đừng để bụng lời vừa nãy. Gọi ta là Lan Quân đi. Ở ngoài đừng gọi ta là tướng quân, gọi ta là Lan Quân, có thể bớt rắc rối không cần thiết. Nhưng mau qua đó. À thì xin lỗi. Đây là túi thơm ta tiêu. Cảnh đẹp ngày vui, công tử có muốn đi thả đèn cùng ta không? Cô nương tốt như thế mà mắt nhìn kém vậy. Hắn là đại ma vương ăn thịt người công nhã xương đó, trẻ mau. Mình phải ra tay thôi. Xin lỗi, ta có nương tử rồi. Hả? Đi thôi nương tử, chúng ta đi chèo thuyền. Hả? Hả? Ta đã bảo đừng qua đây mà. Xin lỗi. Mau nhìn kìa, hoa đăng đều trôi theo dòng chảy. Tướng quân, người tổn thương Lạc Anh. Rốt cuộc có phải là ngài không? Người nói vậy là sao? Có phải sau gáy tướng quân có vết sẹo không? Nếu anh Nhi chưa từng thân mật da thịt với tướng quân, sao biết được tướng quân có vết sẹo nơi kính như vậy? Nói vớ vẩn. Bổn tướng quân chinh chiến xa trường, trên người có vết sẹo thì có gì lạ? Hôm cung biết, nếu không phải người cầu xin, sao ta phải phí công sức cứu một tiểu cung nữ ra? Bổn tướng quân muốn nữ nhân thế nào mà chẳng có, sao phải cưỡng ép một tỳ nữ bên cạnh phế phi trong lãnh cung? Im miệng. Ngài hứa tìm anh Nhi giúp ta. Ta tưởng này là quân tử. Trên thế gian làm gì có quân tử nào phá hủy sự trong sạch của người khác. Đồ háo sắc, kẻ lừa đảo. Hôm nay ta đã có thể giết ngài. Ngài làm gì vậy? Ta nói rồi, không phải ta làm. Nếu người không tin ta, bây giờ có thể giết ta. Ta...
Ngài đừng tưởng làm vậy ta sẽ tin ngài. Ta không tin. Ta nghe hôm nay không cần ngắm đèn tiếp nữa. Dừng thuyền. Dạ. Hóa ra trong lòng ngươi, ta là người như vậy. Trước khi ngươi bình tĩnh lại, chúng ta đừng gặp nhau nữa. Chẳng lẽ không phải hắn thật? Tướng quân, ngài chảy nhiều máu quá, chúng ta về phủ băng bó đi. Điều tra cho ta. Tướng quân, nhất định phải tóm được tên khốn đấy cho ta. Chém thành trăm mảnh. Rõ. Phủ tướng quân. Tướng quân bị thương à? Muội muội ruột của Trần Đế, công chúa Quế Hạ, đi thăm cùng ta. Thư phòng. Tướng quân, ngài để nô tỳ hầu hạ ngài đi. Tuy anh Nhi đến phủ tướng quân gần nửa tháng rồi, nhưng ngài vẫn chưa từng cho nô tỳ lại gần hầu hạ. Hôm nay tình thế khẩn cấp, ngài cứ để nô tỳ băng bó cho ngài nhé. Cút ra ngoài. Tướng quân, ta bảo người cút đi. Tướng quân, vì sao? Đó là ai? Bẩm công chúa, đó là tiền nữ Lạc Anh của phế phi Tiền Triệu đưa tới đây học quy tắc. Chỉ là Lạc Anh không chịu yên phận, cứ muốn dính lấy tướng quân, e là lại bị tướng quân đuổi ra. Đồ dâm đảng. Người đâu? Mang thuốc tới đây. Tướng quân cáu kỉnh quá, thảo nào người bên ngoài đều sợ huynh. Quế hả? Sao cô lại tới đây? Sao nào, ta không được tới sao? Công chúa, thuốc. Nếu ta không tới, với tính tình của huynh hôm nay chắc chắn lại băng bó qua la cho xong việc. Cô nương vừa chạy ra ngoài khóc đau lòng lắm đó. Đại tướng quân mặt lạnh tâm lạnh như huynh, tổn thương bao nhiêu cô gái, bao giờ mới tìm được một người biết quan tâm đây. Ta sốt ruột hôn sự của huynh. Ta sốt ruột cho hôn sự của Khương huynh. Hôm nay công chúa Quế Hạ đến đây giục ta cưới vợ à? Ta không vội, cô vẫn nên lo chuyện lớn là chọn phò mã thì hơn. Ta muốn chọn huynh. Đừng quậy. Ta không quậy. Khương Trầm, làm phò mã của ta đi. Thân phận của thần thấp hèn, mong công chúa nói chuyện xử ý. Từ khi huynh chạy ra sa trường chiến thắng trở về, ta đã thích huynh rồi. Rõ ràng huynh biết trái tim ta, tại sao lại 5 lần bấy lượt từ chối ta? Công chúa xử ý. Ta chỉ là kẻ cuồng giết người ăn thịt không nhả xương trong miệng mọi người, là ngụy quân tử hủy sự trong trắng của người khác. Ta không xứng với công chúa, mong công chúa chọn phò mã khác. Thần thấy không khỏe, không tiện tiễn xa, mong công chúa về sớm. Khương Trầm! Khương Trầm, huynh đứng lại! Công chúa bớt giận, hôm nay tướng quân không vui, không phải cố ý. Tại sao Khương Trầm? Tại sao huynh không chịu nhìn ta? Điều tại nữ nhân trong thính phong viện kia, tướng quân gặp cô ta mới bị thương, chắc chắn là cô ta chọc giận tướng quân rồi. Người nói đến phế phi Tiền Triệu kia sao? Vâng. Chúng ta đi. Khương Trầm, ta sẽ khiến huynh phải cam tâm tình nguyện. Công chúa. Lạc Anh to gan, dám va vào công chúa, không quỳ xuống đi. Tỳ nữ của một phế phi là dám to gan làm trái lời tướng quân. Còn không mau cút đi. Tướng quân bị thương, nô tỳ lo thân thể của tướng quân, cho dù tướng quân muốn đuổi nô tỳ cũng không đi. Không ngờ phủ tướng quân có kẻ mặt dày thế này, đuổi cũng không đi. Cũng không nhìn lại thân phận của mình xem, cho dù tướng quân có bị thương cũng không lấy được ngươi lo. Chỉ có công chúa được lo, không cho ta lo lắng. Nô tỳ bị tướng quân đuổi đi, không phải công chúa cũng bị tướng quân đuổi ra sao? Tiện tỳ này dám cãi láo với công chúa. Công chúa,
Trước khi vào kinh ngươi cũng chỉ là con gái nông dân thôi, dựa vào thánh thượng bây giờ mới nhảy lên làm công chúa. Về bản chất thì công chúa chẳng khác gì nô tỳ ta hết. Làm nhục hàng thất, phạm thượng, ly chi, đánh nát miệng tiện tiền này cho ta. Dám chọc giận công chúa, đồ không biết điều. Ta chỉ nói thật thôi. Còn dám cứng miệng, hôm nay ta sẽ cho ngươi biết thế nào là quy củ. Dừng tay. Công chúa, làm ơn bảo nô tỳ người đừng dừng. Người dừng tay, còn đánh nữa là anh sẽ chết mất. Liên Hương lại theo một kẻ lắm lời. Công chúa, Lạc Anh là do tướng quân nhận vào phủ. Nếu cô ấy chết chắc chắn tướng quân sẽ tức giận. Đường là công chúa lại không xử lý được một nô tài. Dù cô ta có chết cũng là do cô ta tự tạo nghiệt. Liên Hương nghe công chúa Quế Hạo trước giờ bao dung, mong công chúa tha cho Lạc Anh. Thôi, ta phải vào cung hậu thái hậu, không có thời gian đôi co với cô ta. Đa tạ công chúa, đa tạ công chúa. Sao? Anh Nhi bị công chúa Quế Hạ đánh. Liên Hương đã ngăn công chúa rồi, tuy cứu được Lạc Anh nhưng là e là bị đánh hỏng mặt rồi. Trang sức ta mang từ Hạ cung đến cũng còn nhiều nữa, cô cầm lấy cái này đi. Giúp ta mời đại phu tốt nhất, ta chỉ có một muội muội là Lạc Anh, nếu nó không được yên ổn thì ta cũng không sống cũng không có ý nghĩa gì. Ta biết rồi, Liên Hương sẽ vào thành mời Lan Trung tốt nhất. Sao lại bị thương nặng thế? Là cô ấy không cẩn thận bị ngã. Sau này không được sơ sẩy vậy nữa. Ta sẽ kê một phương thuốc an thai giữ đứa bé trong bụng trước đã. Ngoài ra thì xem vận may. Cái gì? Đứa bé? Lạc Anh vẫn chưa thành hôn, sao có thể có con? Cô cho người sắc thuốc đi, bây giờ ta cần chăm cứu để giữ tâm mạch cho cô ấy. Vốn cô ấy đã có thai 2 tháng, thân thể yếu ớt lại bị thương nặng như vậy rất dễ sảy thai. Nhất định phải chăm sóc cẩn thận, mỗi ngày sắc thuốc 3 lần. Vết thương trên mặt xoa kim sang dược là được, nhiều vết thương trên trán hơi sâu để sẽ có sẹo. Nếu có biến chứng thì đến tiệm ta bất cứ lúc nào. Đại phu đợi chút. Cô nương còn có chuyện gì? Đại phu, mong ông đừng nói ra ngoài chuyện tỷ nữ có thai, nếu bị truyền ra ngoài e là phủ tướng quân sẽ không được yên bình. Hôm nay ta chỉ cứu chữa cho một tỷ nữ bị thương, ai có thai. Tạ ơn đại phu. Cảm ơn tỷ tỷ cứu ta, là anh không có gì báo đáp. Cô tỉnh rồi. Muốn cảm ơn phải cảm ơn tỷ tỷ cô, là cô ấy nhờ ta đi theo cô, cũng là cô ấy cứu cô. Vậy mà mình đã có thai với tướng quân. Mình nhất định phải sinh đứa trẻ này ra. Đây là con của ta với tướng quân. Hiện giờ cô không phải nghĩ gì nữa, yên tâm nghỉ ngơi cho khỏe. Đại phu nói là anh đã có thai hơn 2 tháng, chỉ là tinh thần mơ màng, vẫn luôn nói đó là con của tướng quân. Đúng là hắn đã làm chuyện không bằng cầm thú đó sao? Là anh sẽ không màng danh tiết của mình ra đùa. Nếu chắc chắn là hắn rồi thì 89 phần 10 là Khương Trầm. Vậy nên tối nay hắn ta đều diễn trò sao? Liên Hương giúp ta nghĩ cách ra ngoài. Ta muốn đi thăm anh Nhi. Nhưng cô đã khỏi Thính Phong viện bằng cách nào? Mình nhất định phải bắt Khương Trầm chịu trách nhiệm với anh Nhi. Ngày mai là ngày thủ vệ Thính Phong viện đổi ca. Cô đi giúp ta đưa rượu dẫn họ đi. Ta sẽ có thể chưa đổ chó ra khỏi viện. Quế Hạ thỉnh an Thái hậu. Thái hậu vạn phúc kim an. Miễn lễ, mau qua đây cho ai ra xem. Chưa bao lâu mà Hạ Nhi của chúng ta đã xinh đẹp vậy rồi. Quế Hạ là con gái Thái hậu, tất nhiên không bằng 1/1000 vạn Phượng Nghi của Thái hậu. Đứa nhỏ này khéo miệng thật. Đúng vậy, Quế Hạ là muội muội của con gái hoàng hậu, con gái Thái hậu, muội muội ruột của hoàng đế, làm gì có chuyện không xinh đẹp hào phóng. Đúng vậy, hoàng thất tất nhiên là đẹp. Các người đó miệng lưỡi trơn tru. Gần đây hoàng cung nhận được vài gấm hảo hạng mới thưởng cho các vị vậy. Tạ Thái hậu nương nương. Sao thế, ai chọc giận con? Người vui như vậy, Quế Hạ không biết có nên bẩm báo chuyện này không, sợ làm người mất hứng. Nói đi, ai ra làm chủ cho con? Con nghe nói tướng quân bị thương nên tới thăm. Nô tỳ của phế phi ở phủ tướng quân kia tên Lạc Anh lại dám buông lời sỉ nhục Hoàng huynh, nói Hoàng huynh chỉ là kẻ lưu dân. Phế phi nói, đó ta cũng gặp rồi, vô cùng ngang ngược.
Cô ta còn ra vẻ với ta, xem ra nô tỳ dưới trướng cô ta cũng là kẻ tai họa. Cô ta dám nói Thái hậu nương nương là nông dân dưới quê, nói con là con gái nông dân, thần nữ bị ấm ức thì thôi, nhưng sao con có thể để mẹ mình bị sỉ nhục? Tiện tì mà dám ngông cuồng như vậy, lập tức truyền chỉ của ai ra nhốt cô ta vào đại lao, đánh chết. Tướng quân, đã có manh mối vụ Lạc Anh cô nương bị làm nhục rồi. Đêm qua Tam tiểu thư của Lâm phủ bị váy bẩn thân thể, bây giờ vẫn đang hôn mê. Tam tiểu thư bị thương khắp nơi, ship thì bị giày vỏ tới chết, bây giờ đang được thái y cứu, đang thôi thớp. Người làm hại Tam tiểu thư đó có thể là kẻ cưỡng gian Lạc Anh cô nương. Có nhân chứng không? Có, lúc người này chạy trốn đã bị chù nương dậy sớm trông thấy. Sáng nay thuộc hạ phái thám tử đi tra, bây giờ người này đang uống rượu ở vạn sự tủ lâu. Tướng quân có muốn ra tay không? Lập tức hành động, không được để hắn chạy thoát. Các vị ca ca, tướng quân thương các huynh vất vả, ra lệnh ta tới tặng rượu ngon khao các huynh. Nếu là tướng quân tặng, vậy thuộc hạ không dám từ chối. Tạ tướng quân, tạ tướng quân. Rượu này có pha rất nhiều thuốc mê, chắc hai người họ sẽ ngất nhanh thôi. Chuyện quá, nhanh quá. Tần cô nương mau ra đi. Họ ngủ rồi à? Đa tạ Liên Hương, tướng quân phái binh lính canh chừng Thính Phong viện, nếu không có cô mạo hiểm giúp ta cũng không để rời khỏi đây được. Ta chỉ nể tình Lạc Anh đáng thương mới giúp cô. Nếu qua thời gian hẹn mà cô chưa về Thính Phong viện, ta sẽ lập tức bẩm với tướng quân, xin tướng quân trách tội. Ngự tiền thị vệ phụng lệnh Thái hậu, truy nã tội nô Lạc Anh. Tội nô Lạc Anh có lệnh nó sỉ nhục hoàng thất, phạm thượng nhận lệnh của Thái hậu, lập tức nhốt vào thiên lao đánh chết. Ta không có, cái người nhất định là các ngươi nhầm rồi. Tội nô to ghen, ngươi dám nghi ngờ ý chỉ của Thái hậu nương nương sao? Không, nô tỳ không dám mạo phạm Thái hậu nương nương. Có lời gì để vào nhà lao nói với Diêm Vương đi. Các người làm gì vậy? Thả ta ra. Dừng tay, sao các người dám miệt thị vương pháp, tùy tiện bắt người ở phủ tướng quân? Tỷ, xin tỷ cứu muội, cứu con muội. Đây là ý chỉ do Thái hậu đích thân hạ xuống, thánh thượng đã xem, hành hình ti bảo bọn ta phải đi chấp hành. Thái hậu, nếu cô biết điều thì mau tránh ra, nếu không đừng trách bọn ta không khách sáo. Đưa đi. Anh Nhi, tỷ cứu ta. Lạc Anh vốn đã yếu ớt, còn đang mang thai, sao mới chịu được hình phạt trong nhà lao? Tỷ, phải làm sao bây giờ? Có rồi, đi tiệm Vương Mama, chắc chắn bà ấy sẽ giúp được. Quản giáo cung nữ, nhà riêng của Vương Mama. Vương Mama, Tần tiểu thư, Tần tiểu chủ. Mama, vốn ta không nên tới làm phiền bà, nhưng lại anh bị thị vệ trong cung bắt đi rồi, ta không còn lựa chọn nào khác. Vào cung lâu như vậy ta chỉ xin bà lần này, chỉ một lần này. Xin Mama dẫn ta vào cung đi tìm người đó. Hoàng cung. Ngự giá tới, kẻ không phận sự tránh ra. Vương Mama nói đúng, quả nhiên thánh thượng thường xuyên đi qua cửa Phúc Lộc cung, may mà bà ấy giúp mình trà trộn vào cung, có cứu được anh Nhi không chỉ dựa vào lần này. Thánh thượng cứu nô tỳ với. Thánh thượng anh minh, đức hạnh, xin thánh thượng giảo an cho nô tỳ. Dừng. Nô tỳ to gan, dám ngăn cản tránh xá, ngươi không cần đầu nữa à? Nô tỳ chỉ muốn kêu an thêm muội, xin thánh thượng nghe nô tỳ nói. Còn dám cãi lại, người đâu, lôi nô tỳ hỗn láo vượt quá giới hạn này xuống. Thả ta ra, hoàng thượng, xin người giảo an cho nô tỳ. Mau lôi xuống. Đợi đã, trẫm nhớ ngươi. Ngươi là phế phi Tần thị tự chọn tới phủ trấn quốc tướng quân. Theo lý, phế phi tiền triệu không được vào cung, ngươi dốc hết tâm sức để trà trộn vào cung, ngăn cản thánh giá. Không sợ trẫm giết ngươi sao? Hoàng thượng, nô tỳ không sợ chết, chỉ sợ không kêu an được cho muội. Hừ, tiểu nữ tử như ngươi cũng có ghen đấy. Lạc Anh là nha đầu lỗ mãn, có lẽ đã kể chuyện cười gì đó dưới quê, khiến công chúa hiểu lầm. Hơn nữa trước giờ Lạc Anh hiền lành tốt bụng, ngày nào cũng cầu mong quốc ác thái dân an, sẽ có thể bôi xấu hoàng thất phạm thượng được.
Đây là chuỗi tràng hạt được khai quang mà Lạc Anh xin ở chùa Pháp Hoa, có thể làm vật chứng. Huống hồ Lạc Anh đã mang thai con tướng quân, thánh thượng nhẫn tâm để cốt nhục của tướng quân chết oan trong ngục sao? Sao? Người nói cho rõ. Khương Trầm hay thật, lấy cớ sự vụ vận động để thoái thác không chịu cưới Quế Hạ, sau lưng lại xấu trẫm có con với tỳ nữ. Khương Trầm đang đuổi bắt nghi phạm. Chạy! Đáng ghét, ai đang chửi mình? Ngoài Phúc Lộc cung. Vậy nên ngươi mới trốn vào cung, hy vọng trẫm tha thứ cho Lạc Anh. Dạ, hoàng thượng rộng lượng nhân từ, chắc chắn sẽ nể tình Lạc Anh mang thai con của tướng quân mà tha cho muội ấy. Không phải không thể tha cho cô ta, nhưng ngươi Phật cần phải lấy thứ quan trọng nhất để đổ với trẫm. Trẫm nghe nói ở tiền triều ngươi dùng một vài thủ đoạn để khiến mình vào lãnh cung. Nữ tử thông minh như vậy trẫm cảm thấy rất có hứng thú. Nếu trẫm bảo ngươi vào cung để đổ lấy tự do cho Lạc Anh, ngươi có đồng ý không? Sao ạ? Xem vẻ mặt của ngươi có vẻ muốn từ chối trẫm. Hoàng thượng có ý gì? Cửa cung sâu như biển, mình vừa thoát được, sao có thể vào lại? Nô tỳ nhớ bên ngoài Phúc Lộc cung không có hoa đào, chỉ có nội đình mới trồng một ít. Không ngờ nô tỳ vẫn có được cơ hội thấy hoa đào trong hoàng cung thật đẹp. Đây chính là hoa đào trong nội đình chật hẹp không có ánh sáng, trẫm sai người chuyển ra trong ngoài cung, hứng nhiều nắng hơn mới nở độ được. Thánh thượng anh minh, để hoa đào ở lại trong nội đình, không được thấy ánh mặt trời sẽ héo rất nhanh. Nô tỳ tốn nửa đời mới thoát ra khỏi sự cầm tù, đã không còn mong được lan quân như ý. Nô tỳ chỉ mong được như hoa đào, cảm nhận ánh sáng và hơi ấm bên ngoài lồng giam. Chỉ cần nô tỳ và muội muội được sống bình an là cả đời là đủ rồi. Mong hoàng thượng cứu nô tỳ và Lạc Anh, nô tỳ sẽ kết cỏ ngậm vành để báo đáp ân đức của ơn hoàng thượng. Ha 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 ha! Hoàng thượng, mồm miệng lanh lợi thật, nếu trẫm còn ép ngươi sẽ trở thành hung thủ giết hại hoa đào mất. Ngươi đi đi, trẫm sẽ tự xử lý chuyện của Lạc Anh. Đa tạ hoàng thượng. Ai chửi ta? Khương mổ không biết gì. Các ngươi chỉ được ở lại nửa khắc, đưa đồ xong thì mau rời khỏi. Ai? Anh Nhi. Tỷ tỷ đã xin hoàng thượng rồi, chắc chắn hoàng thượng sẽ thả muội ra. Thả ta ra? Ta không làm sai gì cả, sao người chịu đau khổ luôn là ta? Cung biến cũng vậy, hiện tại biệt viện cũng vậy. Có phải anh Nhi sinh ra đã thấp kém nên chuyện gì cũng rơi vào đầu ta không? Cô đừng quá để tâm, ai gặp phải chuyện như vậy cũng khó chịu thôi. Lạc Anh cũng là người đáng thương, với thân phận của cô ấy, nếu gả vào phủ tướng quân cũng sẽ không được sống tốt hơn là mấy. Đa tạ mama. Khương Trầm, ngài làm chuyện này với anh Nhi, nhất định phải chịu trách nhiệm. Chạy đâu cho thoát. Đáng ghét, đúng là da như đĩa. Ăn đấm đi. Sao tránh được? Không hay rồi. Bắt được ngươi rồi, tiểu tặc làm nhục Lâm Tam tiểu thư, ngươi to gan thật. Ha ha ha, vốn ta chẳng sống được bao lâu, là đại nhân đó bao che cho ta sống phong lưu vui vẻ bao năm qua. Có điều đại nhân đó từng nói trong phủ tướng quân có một nữ tử, lúc hắn thưởng thức cảm thấy rất tươi mới. Chẳng lẽ là Lạc Anh? Đại nhân đó là ai? Mau nói. Hả? Hắn chết rồi. Đáng ghét, kẻ ngông cuồng như vậy chắc chắn là người đứng sau hắn. Về phủ sắp xếp em mối. Rõ. Thánh thượng, Quế Hạ công chúa cầu kiến. Để muội ấy vào. Hoàng muội tới vì việc gì? Muội không có việc gì thì tất có thể tới thăm Hoàng huynh sao? Trong muội đầy tâm sự còn muốn xấu trẫm à? Ấy. Vậy Hoàng huynh có muốn nghe tâm sự của Quế Hạ không? Lại muốn ăn điểm tâm của Hy Xuân Lâu à? Đầu bếp đó không chịu vào cung, trẫm lập tức phái người bắt về đây làm cho muội ăn mỗi ngày. Hôm qua muội vừa mới ăn điểm tâm, hơn nữa Hoàng huynh là thiên tử, sao có thể vì sở thích cá nhân của muội mà bắt bá tính vô tội chứ? Vậy chắc là vải gấm tô châu trong cung muội không đủ, trẫm lập tức sai người đưa tới cho muội. Hoàng huynh đáng ghét, ta nghe người ta nói đã. Muội nhìn trúng một nam tử, muốn hoàng đế ca ca đứng ra sức. Không được, trẫm có thể chọn một phò mã khác thích hợp hơn cho muội, chỉ riêng người muội muốn nói không được.
Thính Phong Viện. À! Trông có một nữ tử yếu đuối còn để cô ấy chạy thoát, bổn tướng quân nuôi các ngươi có ích gì? Tướng quân, Mạc tướng tự nguyện nhận phạt. Phủ tướng quân không cần người vô dụng. Mạc tướng thất trách, nguyện tự sát tạ lỗi. Đợi đã, ta tự ý rời khỏi Thính Phong Viện là lỗi của ta, tội hắn không đến nỗi phải chết. Sao? Phế phi tiền triệu muốn dạy bổn tướng quân quản lý thuộc hạ à? Là ta bỏ thuốc mê hắn mới trốn ra ngoài được. Ngài chưa tìm hiểu rõ ngọn nguồn đã muốn giết hắn, có khác gì kẻ cuồng giết người không? Tần cô nương, cô đừng tranh cãi với tướng quân. Ngươi tưởng ta sẽ nghe ngươi sao? Phạm lỗi phải trả giá, ngươi cũng chỉ là một nô tỳ, còn muốn cứu tất cả mọi người. Ngài dám thừa nhận hành vi thú tính của ngài làm với muội muội ta không? Ngài chỉ biết mặc kệ Anh Nhi bị đẩy vào đại lao, như vậy ngài sẽ bớt được một rắc rối lớn. Rốt cuộc ngươi muốn ta nói bao nhiêu lần nữa? Ta hoàn toàn không hay rồi. Ta vừa mới đi mua đồ bổ, Lạc Anh đang bị áp giải ra cổng chợ, sắp chém đầu. Lạc Anh sao lại? Chẳng lẽ lời hứa của hoàng đế chỉ là nói chơi thôi sao? Tiện tỳ Tần Mộ Tuyết, cậu xin tướng quân cứu Lạc Anh, muội ấy đang còn trẻ, còn đang mang thai, muội ấy còn một cuộc đời rất dài. Tướng quân không thừa nhận cốt nhục trong bụng Lạc Anh, nếu thực sự bị hiểu lòng oan ức, Lạc Anh chết đi, chân tôi cũng sẽ không thể làm rõ được. Cưới pháp trường là tội nặng, cướp pháp trường là tội nặng. Lạc Anh đã phủ tướng quân ra, nếu muội ấy bị chém đầu vì tội khi quân phạm thượng, tướng quân cũng sẽ khó tránh khỏi liên lụy. Là người ép ta đây. Nghe nói là cô ta vô lễ với hoàng thất nên sắp rơi đầu rồi. Hạ từ miệng mà ra, cô nương trẻ tuổi thế này. Đã đến giờ. Chém. Xuống đao nương tay. Cẩn thận. Đại nhân, muội muội ta có tội không đáng chết, xin đại nhân giơ cao đánh kẻ. To gan, dám cướp pháp trường. Người đâu, bắt nữ tử cản trở hành hình này lại. Dừng tay. Ai dám động vào cô ấy? Khương Trầm, hắn đang giúp mình. Không được, bổn tướng quân cho phép, không ai được đụng vào cô ấy. Tướng quân, vì sao lại bảo vệ cô gái này? Thánh chỉ tới. Tướng quân có công lao bảo vệ an toàn một phương, ban nữ tử Lạc Anh làm thiếp, 3 ngày sau thành hôn. Phủ tướng quân trước ngày đại hôn. Cẩn thận chút. Tướng quân, đây là chén ngọc hoàng thượng ban cho, dùng trong đại hôn, ngài có thích không? Tất cả những chuyện này là điều cô hy vọng sao? Trấn quốc tướng quân Khương Trầm tiếp chỉ. Tướng quân có công lao bảo vệ an toàn một phương, ban nữ tử Lạc Anh làm thiếp, 3 ngày sau thành hôn. Tướng quân mau xem này. Đừng đụng vào ta. Tướng quân, sao ngài lại bất cẩn như vậy? Ngài bị thương rồi, tiếp sẽ đau lòng. Ta bị thương sẽ có thái y chữa trị, không cần ngươi lo. Chén ngọc ngự ban vỡ rồi, ngày mai nếu không lấy được cái khác ra sẽ không giải thích được. Ta tới Thiên Thủy Hiên, ngươi về phòng nghỉ ngơi sớm đi. Tướng quân, thiếp đi cùng ngài. Ngày mai thành hôn vẫn còn muốn xuất đầu lộ diện à? Thiếp không có ý đó. Mong là vậy. Vì sao? Rõ ràng sắp thành thân rồi, vì sao tướng quân vẫn lạnh lùng với ta như vậy? Ngày mai là anh cô nương thành hôn, Tần cô nương là người nhà mẹ, sau này có thể ở lại phủ chăm sóc cô ấy, cô nương cũng coi như được như ý. Anh Nhi không có người nhà, trước kia có quan hệ chủ tốt với ta ở lãnh cung, giống như một muội ruột của ta, vậy tìm được bến đỗ tốt cho muội ấy là điều ta nên làm. Ha ha, sau này Liên Hương phải gọi lại anh cô nương là phu nhân rồi, nghĩ thôi đã thấy kỳ diệu. Sau khi muội ấy sinh con, ta sẽ rời khỏi phủ tướng quân, tìm một vùng trời khác. Liên Hương, cô phải thay ta chăm sóc tốt cho muội ấy. Tướng quân, ngài muốn ra ngoài sao? Tướng quân, Lạc Anh vẫn đang mang thai, ngài vẫn nên ở bên muội ấy nhiều hơn. Tướng quân, ta đi đâu, liên quan gì tới ngươi? Ta đã nhận thánh chỉ cưới của ta, ngươi còn muốn ta làm thế nào nữa? Khương Trầm, đây không phải là Khương Trầm sao? Không phải hắn sắp thành thân rồi à?
Không biết nữ tử nào tạo nghiệp đáng thương thật. Nghe nói trước kia hắn đánh vào cung, không ngờ đã thưởng nữ tử trong hạ cung cho binh sĩ lăng nhục, đúng là cầm thú. Nghe nói nữ tử vợ phủ của hắn đến khi ra ngoài toàn chết. Đáng sợ quá. Cầm thú, trả con gái cho ta. Người như ngươi lại còn mặt mũi thành thân, to gan, dám vô lễ với tướng quân. Ta mặc kệ ngươi là tướng quân gì, bà đây chỉ biết người hạ con gái ra. Con gái ta bị chọn vào hạ cung, sắp được xuất cung rồi, người lại đẩy nó vào biển lửa, hại nó bị sỉ nhục, cuối cùng phải tự sát. Người lấy gì để trả lại con cho ta? Trả con cho ta. Khốn nạn, không bằng cầm thú, đồ khát máu. Không phải vậy đâu, các ngươi hiểu lầm rồi. Còn dám ngụy biện, các bà con ném hắn. Cặn bã, ngụy biện. Các ngươi nhầm rồi, người xử lý nữ tử trong hạ cung không phải tướng quân là... Đừng nói nữa. Cặn bã. Nhiều rõ ràng đó không phải lệnh của ngài. Sau khi tấn công vào hạ cung đã có người xử lý số cung nữ đó rồi. Đó là do kỷ luật quân ta không nghiêm, không có gì để biện hộ hết. Tướng quân, cẩn thận. Tướng quân, ngài không sao chứ? Ở đây nhiều người quá. Chúng ta vào Thiên Thủy Thiên tránh tạm đã. Khỏi. Quán chúng ta không làm ăn với loại nam nhân khốn nạn, làm hại nữ tử. Nhất là vị này, thối không ngửi nổi. Vì sao họ đều không nghe giải thích? Người phân phát số nữ tử đó đâu phải tướng quân ngài. Thuộc hạ sẽ đi truyền tin, chỉ cần nói người phân phát nữ tử trong hạ cung không phải ngài là có thể rửa sạch nỗi oan của ngài. Vẫn chưa tìm thấy người đó. Lúc này ngươi nói không phải ta làm, chưa chắc có người tin. Hay là ngươi đã biết thân phận của người đó? Thuộc hạ không biết. Đại nhân đó bao che ta sống phong lưu bao nhiêu năm. Phủ tướng quân có một nữ tử, lúc hắn thưởng thức còn bảo rất tươi mới. Có khi nào là hắn? Nếu Mộ Tuyết biết chuyện này vẫn sẽ không tin ta đâu nhỉ? Tướng quân, bên ngoài cửa phủ có một nữ tử cầu kiến, tướng quân có muốn gặp không? Cửa phủ, chẳng lẽ là Tần Mộ Tuyết? Để cô ấy vào. Tướng quân, Cầm Nhi có lỗi với ngài, hại ngài bị oan mà không kêu được. Đứng dậy, ngươi có tội gì? Cầm Nhi nghe nói mẹ đang ngoài phố gây chuyện, dẫn đầu bà con làm chuyện bất kính với tướng quân, cung biến bị làm nhục, ta vốn đã không còn mặt mũi mà sống. Tướng quân đã ngăn Cầm Nhi tự vẫn, còn cho người trong cung đưa ta ra ngoài cung nghỉ ngơi. Trước đây Cầm Nhi bị thương nặng không thể về nhà chăm sóc mẹ được, tướng quân luôn âm thầm giúp đỡ Cầm Nhi biết rõ. Bây giờ ta đã chữa khỏi bệnh, các tỷ muội từng nhận được ân huệ của tướng quân cũng muốn ra mặt đính chính lời đồn, rửa sạch vết nhau thay tướng quân. Miệng lưỡi thế gian không ảnh hưởng gì tới ta, thời niên thiếu ta đã hiểu rõ đạo lý này. Các ngươi gặp nạn là do ta trị quân không nghiêm, vốn nữ tử trên thế gian này đã rất vất vả, trước khi điều tra rõ không thể để các ngươi xuất hiện trong những lời bàn tán. Không sao, vì sao mình chỉ muốn người đó tin mình dù chỉ một lần. Ngươi đã bình phục nhiều rồi, không bằng đi gặp mẹ ngươi đi, hôm nay gặp bà ấy trên phố, bà ấy rất đau đầu. Cầm Nhi cô nương mau đứng lên đi. Tướng quân thương cho Tần Nhi cô nương có thể về nhà đoàn tụ với mẹ rồi. Đa tạ Hàng Tùng cô nương. Đa tạ tướng quân, thiếp cáo lui. Phủ tướng quân hành lang. Lạc Anh mang thai không có khẩu vị, ngày mai mình nấu chèm ô mai cho muội ấy. Cô nương đi trong thả, đa tạ muội muội đi tiễn. Ấy, ui, đau quá. Xin lỗi, cô nương không bị thương chứ? Không sao. À, ta nhớ cô, hình như chúng ta là tú nữ cùng vào cung, cô cũng được tướng quân cứu sao? Tú nữ được chọn năm đó hơi nhiều, trong cô nương hơi lạ. Cô nương tới đây vào nửa đêm có phải quen biết tướng quân không? Cầm thú Cương Trầm không phải lại có ý đồ xấu gì với cô nương này đấy chứ? Không tính là quen, tướng quân là ân nhân của ta, nếu không có tướng quân e là ta đã tự vẫn trong đêm cung biến đó rồi. Lạ thật, theo lời Cầm Nhi cô nương, Khương Trầm giống như một người tốt. Khương Trầm cô không ép cô làm gì chứ? Ép, tướng quân đưa chúng ta xuất cung, thay tên đổi họ, còn giúp chu cấp cho mẹ ta, ép đâu ra? Ta muốn làm nô tỳ cả đời để báo đáp tướng quân, nhưng tướng quân không những không đồng ý, còn sắp xếp công việc cho ta để ta có thể sống dựa vào sức lực của mình. Cô nương, mấy lời trên phố buổi sáng toàn đạo oan cho tướng quân là người tốt. Nếu sau này tướng quân bị vu oan hãm hại, cho dù có chuyện gì xảy ra, xin cô hãy đứng bên cạnh ngài ấy. Ta đi đây, cô nương bảo trọng.
Cứ đi vậy à? Khương Trầm rốt cuộc là ngài là người thế nào? Phủ tướng quân, Lộng Ngọc Hiên. Nước ô mai ngon thật, cảm ơn tỷ tỷ, lắm muộn rồi. Còn mang tới cho ta. Vừa nãy tỷ tốn chút thời gian để đun nước ô mai ở phòng trà, muội thích là được. Chỉ cần tỷ tỷ làm anh Nhi đều thích. Tỷ tỷ nhìn đây, đây là giá y của ta. Trong cung ban cho Kim Tuyến, thợ thiêu trong phủ tốn 3 ngày để thiêu được bộ giáp y này, đúng là lấp lánh sặc sỡ. Ngồi xuống, ta trang điểm cho muội. Phủ tướng quân đã có chuẩn bị rất có tâm. Nhìn này, đúng là người đẹp như tranh. Cảm ơn tỷ, ta gả được cho tướng quân là nhờ tỷ, ta thực sự rất vui. Nhưng mà ngày tướng quân tức giận ném vỡ một chiếc ly ngọc ngự ban đế uống rượu giao bôi. Thời Tú Công nói ngài ấy làm nhiều việc xấu, không chịu làm lại cho ngài ấy. Yên tâm, ta sẽ nghĩ cách. Cánh ngắn, cánh dài. Có phản, có công. Nhập môn điêu khắc, khắc hoa lá dùng lực vào mũi đao. Đao khắc lá tròn, khắc đường vân trên mặt. Tràng hoa khắc vòng tròn, lưỡi khắc sâu. Đã khắc xong. Ôi, xấu quá. Vứt đi thì hơn, hoàn toàn không thể tặng cho Lạc Anh được. Khắc gì thế? Thứ xấu xí gì đây? Đây là ly ngọc ta làm cho Lạc Anh. Nghe nói tướng quân vô tình làm vỡ một chiếc, nên ta muốn giúp đỡ cũng không thể để ly rượu lẻ bóng được. Cảm ơn. Ngươi cầm lấy cái này. Trâm ngọc. Ly thành hôn đã được đỏ thành sứ xanh rồi. Tuy chén ngọc này xấu, nhưng bản tướng nhận tấm lòng của ngươi, tặng ngươi cây trăm ngọc này. Tặng ta. Chất lượng khá đấy, đem đi cầm đồ có thể đổi thành bạc. Đồ phủ tướng quân ban, cấm tự buôn bán đem cầm. Ha ha, đương nhiên rồi. Sao hắn biết mình nhanh nghĩ gì? Con đường này lúc mình làm nô tỳ đã đi nhiều rồi, nhưng chưa từng đi thông thả. Bây giờ bị đi chậm mới phát hiện cảnh tượng trong vườn đẹp như vậy. Nghĩ tới đại hôn ngày mai, tâm trạng mình cũng được thả lỏng rồi. Bản tướng quân nhận tấm lòng của ngươi, tặng ngươi cây trăm ngọc này. Giọng của tướng quân. Đa tạ tướng quân. Tần Mộ Tuyết. Ngày mai là đại hôn của ta, vì sao ngươi lại gặp riêng tướng quân? Trước kia trong cung ta không đủ tốt với ngươi sao? Vì sao cứ phải cướp người của ta? Tần Mộ Tuyết, ngươi bất nhân, đừng trách ta bất nghĩa. Tân nương vào viện. Vừa qua cửa sinh con trai, tân nhân đầy phúc. Tốt quá, anh Nhi cũng được như ý rồi, Thái hậu cũng sẽ không gây rắc rối cho muội ấy nữa. Ô, ta còn băn khoăn tân nương là ai chứ nhỉ? Hóa ra là thị nữ của phế phi. Đường thị, nữ quyến đều đang tham gia tiệc của ta tới hậu viện làm gì? Sao, không tự bò lên giường tướng quân được, nên để tỳ nữ của mình làm thông phòng. Có điều tỳ nữ này xuất giá cùng lắm cũng chỉ làm thiếp. Thiếp không bằng thế, e là nước cờ như ý của cô ta không công cốc rồi. Các cô nói có phải không? Phải đó, thiếp chính là thiếp. Thiếp chính là nô tỳ của chính thê, gia quyến của thiếp cũng là nô tỳ. Cô và tiện tỳ đó cũng chỉ là chủ tớ lãnh cung, sao còn không biết xấu hổ mà vào ở phủ tướng quân với thân phận nữ quyến? Chẳng lẽ cô muốn quyến rũ tướng quân cùng phu quân với tỳ nữ của cô? Tần cô nương, hôm nay là đại hỷ của tướng quân, đừng cãi nhau với họ. Lạc Anh không cha không mẹ, muội ấy gọi là ta là tỷ tỷ, ta tham gia với tư cách trưởng bối cũng là phải phép. Hơn nữa hôn sự này do hoàng thượng ban, các vị bàn tán thế này, là có bất mãn gì với thánh thượng sao? Chuyện này chúng ta không cố ý, không dám nghi ngờ thánh thượng. Mồm mép sốc thật. Ta cũng chỉ nói vui mồm thôi, sao lại cáu giận thế? Hàng huynh không chỉ nhỏ nhen vậy đâu, Tần phi cần gì phải chèn ép người khác như vậy, chỉ khiến người ta chê cười. Đây là phủ tướng quân, hôm nay là hôn lễ của tướng quân, mong các vị chú ý lời nói, nếu ảnh hưởng tới không khí vui vẻ này, tướng quân trách tội ta cũng không thể ăn nói với tướng quân được. Tần cô nương nói phải, công chúa bỏ qua vậy à, cô ta chỉ là phế phi tiền triệu mà ngang ngược như vậy. Hoàng đế ca ca ban hôn đúng là không thể nghi ngờ. Công chúa, có điều nếu đã làm thiếp thì phải tuân thủ quy tắc tổ tông để lại.
Vài hôm trước, thiếp của Tuần Phủ Giang Châu không thể hiểu quy phục cũ, mạo phạm thê của Tuần Phủ. Cuối cùng tiểu thiếp đó bị chính thê xử lý theo gia pháp đánh chết. Tần cô nương còn cần nhắc nhở muội muội của cô nhiều, đừng làm chuyện lỗ mãn, cần giữ thái độ ngoan ngoãn khiêm nhường. Đừng có như thiếp của Tuần Phủ Giang Châu, không biết rõ thân phận của mình đến rồi có kết cục là cái chết. Đúng đó, thiếp của Tuần Phủ Giang Châu chết thảm lắm, người bị đánh không còn chỗ nào lành lại. Hôm nay là ngày vui của tướng quân, không nên nói mấy chuyện này nữa. Đường tỷ, chúng ta đã dự tiệc uống chén rượu đi. Nghe nói công chúa thích tướng quân đã lâu, nhưng công chúa được hoàng đế yêu thương bảo vệ, thánh thượng mãi không chịu ban hôn. Mộ tiếc chúc thánh thượng tìm được phò mã tốt cho Quế Hạ. Cô dám chê cười bổn công chúa không gả được cho người mình thích. Hôn sự của bản công chúa không cực của phí công. Lo, không phí công. Lời này tướng quân thành hôn là thánh thượng ban, thánh thượng giúp người khác hoàn thành tâm nguyện. Công chúa nên đi dự tiệc đi, phủ tướng quân đã chuẩn bị rượu ngon, đừng bỏ phí tấm lòng của tướng quân. Hôm khác đi, không các không sai không về, thiếp đẹp trong tay tướng quân càng thêm phong lưu, cáo từ. Sao tướng quân vẫn chưa tới? Ngải tới rồi. Sao Ngải không lại đây? Tướng quân nên vén khăn rồi, thần thiếp đã sẵn sàng hầu hạ tướng quân. Hôm nay vất vả rồi, cô còn đang mang thai, nghỉ ngơi sớm đi. Đợi đã. Tướng quân đừng đi. Lạc Anh muốn hầu hạ tướng quân cả đêm. Hôm nay thành hôn xong, Lạc Anh đã là người của tướng quân rồi. Lạc Anh hỏi đại phu rồi, đứa bé trong bụng đã đủ tháng, có thể làm chuyện giường chiếu. Cô mới mang thai 1 tháng, đã vội muốn làm chuyện vui vẻ, muốn máu chảy đầy giường à? Tướng quân, thiếp thần không có ý đó, thiếp. Đứng dậy. Thần thiếp không đứng, nếu tướng quân muốn đi chỗ khác nghỉ ngơi cũng được. Trước khi đi, xin hãy uống chén rượu tạ lỗi của thần thiếp. Tướng quân đợi chút. Tướng quân có trách thì trách ngài, ai bảo ngài luôn từ chối ta. Đắc tội rồi. Nếu đã thành hôn, thần thiếp cũng không để bụng ân sủng một sớm một chiều này. Tối nay tướng quân muốn đi đâu cũng được. Có điều mong tướng quân để tình hoàng thượng, uống rượu thành tân với thần thiếp cũng coi như xong buổi lễ. Mời tướng quân uống rượu. Rượu này có vấn đề. Dù ngài có võ công cũng không chống lại ly rượu noãn tình này. Thứ thuốc bột vớ vẩn này cũng đậu qua mặt được ta à? Cô làm việc đúng là quá đê tiện. Để tình cô đang mang thai, hôm nay cô ở trong phòng một mình cho tỉnh táo lại đi. Tướng quân, thiếp chỉ nhất thời bị quỷ ám. Buông ra. Cẩn thận. Đây là ly ngọc tỷ tỷ khắc tận ta, vì sao tướng quân lại mang theo? Tướng quân không chịu nhìn ta là vì tỷ tỷ sao? Vì sao tỷ tỷ lại tặng ly ngọc cho tướng quân trước ngày thành hôn của mình? Chả lẽ tỷ ấy cố tình sao? Không liên quan tới Tần Mộ Tuyết, đây cũng không phải chuyện cô được hỏi nhiều. Tỷ tỷ, chẳng lẽ tỷ đang tính kế ta sao? Rõ ràng mình chưa uống chén rượu đó, vì sao vẫn trúng chiêu? Chẳng lẽ mùi của thuốc đó cũng có thể khiến người khác thấy khô nóng? Có vẻ ý thức của mình đang dần mơ hồ, sơ suất quá. Đèn ở Lộng Ngọc Hiên tắt rồi, chắc tướng quân và Lạc Anh đã nghỉ ngơi rồi. Lạc Anh được như ý, rốt cuộc là hạnh phúc hay bất hạnh? Khương Trầm, rốt cuộc là... Ai đó? Đêm rồi, giờ này còn ai tới đây? Khương Trầm. Hôm nay là đại hôn, sao hắn lại tới đây? Tướng quân, ngài sao thế? Nếu bị bệnh, mau mời đại phu. Đừng nói chuyện. Rõ ràng nàng biết người ta muốn cưới không phải Lạc Anh. Ta đã nói người hại cô ta không phải ta. Vì sao nàng không chịu tin ta, cho dù chỉ một lần? Tướng quân. Tần Mộ Tuyết, vì sao? Tướng quân, hôm nay là đêm thành hôn của ngài, ngài không nên ở đây. Sức của hắn mạnh quá, hoàn toàn không xảy ra được. Vì sao nàng không chịu nhìn ta?
Hắn đang làm gì? Sắp ngạt thở rồi. Thả ta ra. Ngài điên rồi à? Ta muốn khiến nàng trở thành diễn viên nghỉ ngơi, nhóm trang điểm lên. Cứ cảm thấy sắp có chuyện lớn xảy ra, nên làm gì đây? Hả? Tướng quân say được đang nói sẵn sao? Ôi! Tướng quân giật tay. Không được, hoàn toàn không đẩy ra được. Đây là cách biệt giữa trai gái sao? Còn cựa quậy nữa, ta không kiềm chế được đâu. Nhiệt độ cơ thể hắn sao lại cao như vậy? Chẳng lẽ trúng thuốc rồi? Tướng quân giật tay, ngài biết ta là ai không? Nương tử. Chết tiệt, khó chịu quá. Thần trí không rõ ràng, cơ thể nóng được, quả nhiên là bị bỏ thuốc. Xin lỗi tướng quân, ta phải giúp ngài tỉnh táo lại. Đầu, cái này không đập ngốc luôn đấy chứ. Tướng quân, ngài vẫn ổn chứ? Sao ta lại ở đây? Còn nữa, tại sao mặt bản tướng quân lại đau như vậy? Cái này, tướng quân sai rồi, chân trái vấp chân phải bị ngã, không cẩn thận đập vào góc bàn, ta đang định đỡ tướng quân dậy đây. Thật sao? Thật mà. Vậy đây là gì? Là mũi đốt. Trời ngày càng nóng, muốn sinh sôi, mũi sinh sôi nhiều, đây là mũi đốt cả. Nhưng sao trong sống... Không nói chuyện này vội, hôm nay là ngày đại hỷ của tướng quân, xuất hiện ở phòng ta không ổn lắm nhỉ? Lộng Ngọc Hiên, nến cháy hết. Phu nhân tìm thấy tướng quân chưa? Phẩm phu nhân bỗng trút báo lại tướng quân đến Thanh Sơ Cát rồi. Thanh Sơ Cát, hình như đó là biệt viện của Tần Mộ Tuyết. Không được, thuốc mê đó dược tính mạnh này. Lúc này mặc kệ tướng quân, lỡ như ngài sủng hạnh Tần Mộ Tuyết vào đêm đại hôn của mình, sau này mình làm sao có chỗ đứng ở phủ tướng quân? Con ngoan của ta, mẹ ta ra hạ sách này thật có lỗi với con. Nếu con qua được lần này thì nhất định ta sẽ thương yêu con. Đây là phủ đệ của bản tướng quân, muốn đi đâu còn cần người khác đồng ý. Bình thường tướng quân đi đâu đương nhiên ta không can thiệp. Hôm nay thánh thượng ban hôn, ngài không nghĩ lại Lộng Ngọc Hiên, sau này chuyện ra ngoài, Lạc Anh đã phải làm thế nào? Tướng quân đã nghĩ đến chưa? Ngươi không cần lấy thánh thượng để chèn ép ta. Tại sao thánh thượng ban hôn trong lòng ngươi rất rõ. Ngươi luôn nghĩ cho Lạc Anh chu toàn cho cô ta, nhưng có từng nghĩ đến cảm nhận của ta. Ngươi có từng nghĩ đến người làm hai Lạc Anh không phải là ta. Với mối hôn sự này, ngươi đã bao giờ hỏi ý ta chưa? Chuyện này là ta có lỗi với ngài. Thái hậu và công chúa muốn trị tội Lạc Anh, muốn cứu muội ấy thì ban hôn là cách duy nhất. Ngài nói đúng, chỉ dựa vào lời từ một phía đúng là không thể xác nhận ngài là hung thủ hại Lạc Anh, nhưng cũng không thể chứng minh ngài trong sạch. Chuyện này do ngài mà ra, hiện giờ Lạc Anh đang mang thai, thành hôn chỉ là kế bảo toàn. Tuy ta không tin ngài nhưng ta tin năng lực của Trấn Quốc tướng quân, muốn điều tra ra cũng không khó. Nếu không điều tra ra được thì chở cái thai ra đời, có thể nhỏ máu nhận thân, lúc đó tướng quân cũng không khống chế được nữa. Nhỏ máu nhận thân, ngươi dám nghĩ là thật đấy. Bây giờ cô ta là tiểu thiếu phụ tướng quân, nếu sinh ra không phải cốt nhục của ta, cô nghĩ thánh thượng ban hôn sẽ làm thế nào? Sao? Tần cô nương nghĩ nhiều như vậy, không lẽ chưa nghĩ đến chuyện này, hay là ngươi dám chắc người hại Lạc Anh là ta? Nếu trách nằm hắn, vậy Lạc Anh sẽ... Ta biết người đang nghĩ gì. Không có chứng cứ, hiện giờ nói những chuyện này cũng vô dụng. Ban hôn tuy là ngươi bất nhân với ta, nhưng ta sẽ không đẩy các ngươi vào chỗ chết. Ta đã phái người điều tra tối hôm cung biến có chuyện gì rồi, đợi ngày đầy đủ chứng cứ chứng minh ta trong sạch, mong ngươi hãy xin lỗi ta. Nếu đã ban hôn ta cũng sẽ nuôi cô ta, cũng chỉ theo một miệng ăn thôi. Phụ tướng quân không tới nỗi không nuôi được một nữ tử yếu đuối. Chỉ là mối hôn sự này không phải điều ta muốn, thứ cô ta muốn ta không cho được. Tần cô nương không ổn rồi. Lộng Ngọc Hiên tới báo là anh cô nương ngất xỉu động thai, trên sàn toàn là máu. Làm sao đây? Cái gì? Lộng Ngọc Hiên. Lão hủ đã chẩn bệnh xong, lát nữa mời nô bộc đến dược phòng bút thuốc là được. Muội ấy sao rồi?
Phu nhân lúc trước thai khí không ổn, không cẩn thận trượt chân đã làm thai nhi có dấu hiệu trượt xuống, khí huyết rất yếu. Ta kê lại một phương thuốc an thai, nhớ không được để phu nhân bị kích thích nữa. Đa tạ đại phu, ta nhất định sẽ chăm sóc muội ấy. Đại phu đi thông thả. Trông cô ấy lo lắng như vậy, có nên nói gì an ủi không nhỉ? Như vừa rồi chúng ta còn... Kệ vậy. Trần đại phu là nổi danh bậc nhất, có ông ta là anh sẽ không sao, ngươi đừng lo lắng. Mộ Tuyết thay anh nhi đa tạ tướng quân quan tâm. Người hầu hạ ở đây cũng thiếu cẩn thận quá, đi để lành sao lại trượt chân. Tỷ tỷ, muội tỉnh rồi, đừng cử động, nằm yên đó đi, muội nói thật cho tỷ tỷ nghe, sao lại trượt chân. Tỷ tỷ đừng khóc, tỷ tỷ ta không sao, là ta không nhìn được do ý sảy chân. Tướng quân là quan tâm vì sức khỏe của ta, uống rượu hợp cẩn xong là đi luôn, không hiểu sao lại tới cùng tỷ tỷ. Vừa nãy, Mộ Tuyết, ta muốn nàng. Đồ háo sắc. Giấu hôn. Tỷ tỷ, chẳng lẽ tỷ thật sự quyến rũ tướng quân vào ngày đại hôn của ta, làm chuyện không biết xấu hổ như vậy sao? Vừa rồi ta trúng một nộn hà, nếu không phải ta tự vận công ép thuốc ra, e là sẽ gây ra thảm kịch, không phải người không biết chứ. Đạt Anh, sợ ngươi đã làm mẹ lại không tiếc an nguy của thai nhi muốn hạ thuốc ta, chuyện này có nhận không? Cái gì? Là Đạt Anh hạ thuốc? Đạt Anh, sao muội lại làm chuyện này? Muội không biết thuốc đó là thứ hại người sao? Tỷ tỷ, ta biết sai thật rồi, ta chỉ muốn tướng quân vui vẻ, như vậy tướng quân cũng tốt với tỷ tỷ hơn. Ta khuyên ngươi bớt tốt sức đi, ngươi co đẻ mình như vậy không chỉ không có ích cho Tần Mộ Tuyết, mà ngươi càng không được lợi lộc gì hết. Tướng quân, làm chuyện đê tiện như vậy đúng là uổng phí ý tốt của tỷ tỷ ngươi. Tần Mộ Tuyết, đến lúc này rồi tướng quân còn nói đỡ cho tỷ sao? Đừng nói nữa. Tỷ tỷ, đừng nói nữa. Tướng quân, Lạc Anh là muội muội ta, ta là tỷ tỷ có trách nhiệm dạy dỗ không đến nơi đến chốn. Lạc Anh đang mang thai, không thể trách phạt, xin tướng quân thương tình. Cho ta chịu thay. Tần Mộ Tuyết, các người chỉ là chủ tớ trong lãnh cung, không phải tỷ muội ruột, việc gì phải gánh cho cô ta mọi chuyện. Nếu có ngày cô ta phạm tội chết, chẳng lẽ người cũng chết thay? Tướng quân, tuy ta và Lạc Anh không phải tỷ muội ruột, nhưng bọn ta nương tựa lẫn nhau trong lãnh cung Hạ Vương, từng sống khổ sở cùng nhau đến hôm nay, ta đã coi những muội ấy như ruột thịt. Xin hãy tha thứ cho sự ích kỷ của ta, lần này hãy để ta chịu phạt thay muội ấy. Người, lần này có thể sẽ chịu tội thay, vậy lần sau, giả như cô ta làm chuyện trái đạo lý thì ngươi có mấy cái mạng để chịu thay. Tướng quân, điều là Lạc Anh không hiểu chuyện, ngài phạt ta là được, đừng trách tỷ tỷ. Tướng quân. Đủ rồi. Tần Mộ Tuyết, đây là lần thứ mấy người quỳ xin ta vì cô ta rồi. Nếu người thực sự muốn tốt cho cô ta thì nên quản thúc cô ta nhiều hơn chứ không phải gánh tội thay. Nếu không, sớm muộn gì cũng có ngày người bị thương chính là ngươi. Người đâu? Có. Cấm túc Lạc Anh và Tần Mộ Tuyết trong viện của mình. Nếu tự ý rời khỏi, đánh gãy hai chân, đợi quyết định của ta. Thanh Sơ Cát. 3 ngày rồi, không ra khỏi viện được, cả võ công cũng không tiến bộ. Nguyệt Ảnh Diêu Quan này, đến bao giờ mới lĩnh hội được đây? Tôi vậy, ngày mai rồi tính, về phòng ăn bánh mật cả. Ôi, tôi rồi. Cẩn thận. Tránh ra. Ngươi là ai? Tại sao nửa đêm xong mà phủ tướng quân? Sao? Hôm nãy Thiên đăng cho ta leo cây rồi đã quên rồi. Ngài là điện chủ. Thiên Húc bái kiến điện chủ, không biết điện chủ đêm hôm đến đây đã có chuyện gì căn dặn. Ám khí. Điện chủ. Vừa rồi còn cứu mình, tại sao tự nhiên lại tấn công? Thú vị đấy. Điện chủ, Thiên Húc thực lực thật không tốt, mong ngài nương tay. Nương tay? Nhanh quá. Kẻ địch sẽ không tha cho cô vì cô yếu đuối. Nếu không, cô có thể sẽ chết. Sao ta có thể chết ở đây được? Lạ thật, thân thể của mình hình như nhẹ nhàng hơn rồi. Hàng Tùng quả nhiên không nhìn sai người.
Chỉ mấy tháng ngắn ngủi cô đã học được công pháp độc môn của bản môn Nguyệt Ảnh Diêu Quan. Ta đã hoàn toàn luyện được độc môn bí tịch. Hoàn toàn. Tiếp tục. Cô bé này cũng mới chỉ học được bước đầu, còn con đường rất dạ phải đi, đừng quá kiêu ngạo. Tại sao lại nghĩ đến Khương Trầm? Cảm ơn. Ta điện chủ, Mộ Tuyết học nghệ không tin, không biết lúc nào mới lại được điện chủ chỉ giáo. Hả? Người đâu? Đáng ghét. Vậy mà nàng ấy lại đỏ mặt với một điện chủ mới gặp lần đầu. Nàng ấy chưa từng có vẻ mặt như vậy trước mặt mình. Tướng quân nóng lòng vì Tần cô nương vẫn đang đi nghỉ uống trà trước đi. Sao ta lại nghĩ đến cô ta được? Đáng ghét. Nhưng Tần cô nương nhanh chóng lĩnh ngộ Nguyệt Ảnh Diêu Quan như vậy xem ra rất có thiên phú. Tướng quân định lúc nào cho cô ấy nhận nhiệm vụ kia? Người đâu? Thay đồ. Tướng quân dậy rồi, nước đã mang đến rồi, nô tỳ thay đồ cho ngài. Hôm nay tướng quân dậy hơi muộn, vừa rồi có người đưa danh thiếp vào nói muốn gặp tướng quân, sợ vẫn đang ở đại sảnh đấy à? Ừ. Sao lại là cô? Liên Hương đâu? Liên Hương tỷ tỷ ở bếp canh thuốc cho phu nhân, vậy nên bảo nô tỳ vào hầu. Không phải thuốc của Tần Mộ Tuyết sắc sao? Sao còn cần Liên Hương đi? Mấy hôm trước ngài cấm túc được Tần cô nương, nhà bếp không nắm được dược tính, đành phải để Liên Hương tỷ tỷ đi. Thuốc đó cũng không phải cô ta hạ, chỉ là chịu tội thay Lạc Anh, bình tĩnh mấy ngày chắc cũng biết sai rồi. Căn dặn xuống dưới, từ hôm nay không cấm túc Tần Mộ Tuyết nữa, chuyển sang chép 10 lần khổ tâm kinh, không được chép sai. Vâng. Cái gì? Tướng quân hủy lệnh cấm túc rồi? Tướng quân lo lắng cho thân thể phu nhân, hủy lệnh cấm túc cho Tần cô nương tiện chăm sóc phu nhân, nhưng kinh Phật thì vẫn phải chép. Hắn ta tốt bụng vậy sao? Cô nương cứ nói đùa. Vậy phu nhân có thể ra ngoài đi lại không? Tướng quân chỉ cho phép một mình cô nương, phu nhân vẫn bị cấm túc dưỡng bệnh. Vậy à, nô tỳ còn phải lo chuyện sau bếp, xin đi trước. Đa tạ cô nương thông báo, cô nương đi thông thả. Phủ tướng quân, đại sảnh. Công tử, mời dùng trà. Nô tỳ đã sai người thông báo cho tướng quân rảnh sẽ qua gặp công tử. Đa tạ. Đẹp trai quá, tướng quân quen nam tử tuấn tú này từ lúc nào? Tướng quân đến. Ồ, đây không phải là Triệu công tử sao? Sao hả? Hôm nay đóng vai người bán hàng đến chỗ ta buôn bán à? Thảo dân Triệu Khôn Diễm bái kiến trấn quốc đại tướng quân. Hôm nay đến làm phiền không vì chuyện khác, chỉ đến xin tướng quân một thứ. Bản tướng quân và Triệu gia chưa từng qua lại, đồ của ngươi sao lại đến phủ tướng quân rồi? Thống lĩnh tuần phòng doanh Công Tôn Dật là người của tướng quân đúng không? Tuần phòng doanh chưa từng quản lý chuyện vận chuyển, vậy mà hôm qua lại bắt xe vận chuyển bảo thạch ngoại vực của Triệu thị. Chẳng lẽ đây không phải ý của tướng quân? Công Tôn Dật phái binh canh giữ các cửa khẩu vận chuyển là để phòng thủy tặc, làm hại tàu thuyền, bảo vệ thương đội bình an. Vật bị thu giữ thuộc quản lý của tuần phòng doanh, nếu có nghi vấn, Triệu công tử nên đi tìm Công Tôn Dật mới phải. Công Tôn Dật là thuộc hạ của ngươi, đương nhiên nghe ngươi sai bảo. Nếu không phải ý của tướng quân, tại sao hắn lại vô duyên vô cớ giữ thuyền bu của ta? Nếu hàng hóa không có vấn đề, thuyền buôn sẽ không bị xử. Triệu công tử có thời gian nhiều lời với ta ở đây, không bằng về tra lại thuyền buôn đi. Tướng quân vẫn canh cánh chuyện lần trước sao? Chuyện lần trước một mình Triệu một gánh phát, như tướng quân giam thuyền, làm vậy rất vô lý, thật sự là mất phong thái của trấn quốc tướng quân. Chuyện lần trước mà ngươi nói bản tướng quân không thèm so đo, càng không vì chuyện này mà làm việc tiểu nhân, làm khó Triệu gia. Công Tôn Dật làm việc luôn theo quy trình, có lẽ thật sự đã phát hiện vấn đề ở thuyền buôn không chừng. Nhưng mà tướng quân, ta chép xong kinh Phật rồi. Giọng nói này là Tần cô nương, người bán hàng lần trước, tại sao lại ở đây? Lỗ mãn rồi, đi mau. Nô tỳ không biết tướng quân đang bàn chuyện, xin cáo lui. Tần cô nương, đợi đã. Mang qua đây. Sao mình xui xẻo vậy chứ?
Mời tướng quân xem. Không tệ. Nét chữ xinh xắn, đi bút có lực. Sau này ngươi có thời gian chịu tội thay, muội không bằng dành thời gian dạy dỗ cô ta đọc sách, viết chữ, kẻo cô ta từ sáng đến tối toàn suy nghĩ lệch lạc. Chịu tội thay, có phải Tần cô nương gặp rắc rối gì không? Vâng. Hắn ta dám kéo tay Tần cô nương. Viết nhiều vậy rồi, trái tay đã tê, bản tướng quân bóp cho cô. Tướng quân mau bỏ tay, còn có người khác ở đây. Triệu công tử, đã bàn chuyện xong, ngươi còn ở đây làm gì? Dám gần gũi với Tần cô nương ngay trước mặt mình, đáng ghét thật. Triệu mổ nghe nói tướng quân luôn làm bạn với đao kiếm, bình thường chắc chắn không có cơ hội chăm sóc bản thân. Đây là bản phong Triệu mổ cố ý nhờ trưởng quầy Yên Vân Phượng tìm, nay tặng cho tướng quân dùng vào cũng có thể che bớt mùi máu tươi. Tên Diêm Vương sống này đừng có lây mùi sang Tần cô nương. Hắn ta làm gì vậy? Tôi rồi, hắn ta châm biếm vừa tướng quân nặng mùi máu, nếu không mau mau cắt ngang họ, e là việc làm ăn của Triệu công tử sẽ không chịu được thủ đoạn của Khương Trầm. Triệu công tử không còn sớm nữa mà về đi. Tần cô nương. Tướng quân còn bận việc, ta tiễn công tử về, đừng liên lụy đến ta. Nếu Tần cô nương đã nói vậy thì tại hạ cáo lui. Công tử cẩn thận. Ngươi làm gì vậy? Cầm đi, bảo trọng. Lùi xuống đi. Nô tỳ cáo lui. Mộ Tuyết, ngươi chưa từng chủ động dìu ta. Công tử, ngài ra rồi. Sao rồi, hình như công tử không vui lắm, chẳng lẽ không thành công? Quan Ngôn, ta thật vô dụng. Từ khi từ biệt tại Thính Phong Viện, giờ ta đã tìm được cô ấy rồi, nhưng vẫn không thể cứu cô ấy, cả hàng cũng không đòi được. Công tử, việc tốt nhiều khó khăn, ta lại thấy công tử nhất định sẽ được như ý muốn. Này, tôi rồi, sao lại thêm một củ khoai bỏng tay nữa? Đỡ nhanh đấy. Nhanh tay nhanh mắt, ân cần đấy. Xem ra ngươi hầu hạ Hạ Vương, dựa vào bản lĩnh này. Đừng nói vừa, nếu Triệu công tử có việc gì trong phủ thì đúng là mất mặt tướng quân, có khi bên ngoài còn bị đặt chuyện gì. Được, hai chữ câu thế thể diện phủ tướng quân. Ngươi nói xem, trong Triệu có ai có thể ngang hẹn với Trấn Quốc đại tướng quân? Công tử thông minh chắc trong lòng đã có đáp án, tại sao phải hỏi tiểu nhân? Được, vậy cầm ít độ tốt gặp người ấy. Đại nhân, nhà ta có công vụ hôm khác ngày hắn tới. Không sao, tôi sẽ vào phủ chờ đại nhân nhà ngươi về. Ngài đợi chút, đại nhân, nhà ta không có trong phủ. Đại nhân lại sợ mó rồi, ghét quá đi. Mỹ nhân trong lòng sợ tí có sao? Lát nữa tiếp mặc kệ ngài đó. Đây là vải được thúc ngựa chuyển nhanh từ Quỳnh Châu về, đại nhân ăn thêm trái nữa đi. Được. Công tử không thể vào trong, đại nhân không có nhà thật. Đại nhân, ngài ở đây sao? Vừa nãy hai nhân nói ngài không có nhà, ta còn tưởng ngài không chịu gặp ta đấy. Kẻ nào dám quấy rối bổn quan nghe nhạc. Đại nhân, tiểu nhân đã nói với Triệu công tử ngài không ở phủ theo lời dặn, nhưng Triệu công tử vẫn... Bộ viên ngoại lang, tăng hy, thất phẩm. Khốn kiếp, bổn quan dặn ngươi như thế nào? Nói năng vớ vẩn, bôi nhọ bổn quan người đâu, vả miệng. Đại nhân tha mạng. Đại nhân, ta thấy mặt của Triệu công tử đây rất giống nam kỹ mới tới của Thúy Hồng Lâu chúng ta. Chẳng lẽ hắn tới đây để hát cho đại nhân sao? Người muốn sướng khúc cho đại nhân nhiều lắm, ngài vẫn phải xếp hàng đấy. Công tử, họ ức hiếp người quá đáng. Thật ghê tởm. Bổn quan đã đoán được chuyện ngươi muốn nói rồi, có điều nhờ người khác giúp trị phải có quy tắc. Triệu công tử, ta thấy người hẳn là người biết quy củ đúng không? Ta nghĩ đại nhân sắp ăn hết vải thượng hàng mấy hôm trước, ta tặng rồi, Triệu mổ lại chuẩn bị thêm một phần dâng lên cho ngài. Bây giờ đại nhân có thời gian nghe Triệu mổ nói chuyện chưa? Hả? Vừa vải vừa vàng, khiến Triệu gia tốn tiền rồi, chỉ là tiện thiếp tham ăn cứ rồi ăn vải này, phiền Triệu công tử gửi thêm.
Nhưng ta chỉ là một quan nhỏ, năng lực có hạn chưa chắc để giúp được. Chắc đại nhân chỉ có thể giúp được Triệu Mổ. Ta muốn cầu kiến hộ bộ thượng thư Tạ Hưng Hiền, Tạ đại nhân. Các ngươi lùi xuống. Vâng. Chuyện này khó lắm, Tạ đại nhân vô cùng bận rộn. Dù là ta cũng chưa chắc muốn gặp được. Thánh thượng muốn trưng thu đất bỏ không? Nghe nói Triệu gia mới khai khẩn 50 mẫu ruộng tốt ở ngoại thành, chất đất vị nhiêu, Triệu công tử có thể dẫn bổn quan đi xem không? Ông ta còn muốn đất. Lão cáo già này, tham thì tham đi để còn lắm cớ. Nghe nói ái tiếc của đại nhân vì sợ tố mà bị tâm bệnh. Triệu Mổ chuẩn bị một món đồ định nhân cho tướng quân, mong có thể giải tỏa nỗi lo giúp đại nhân. Đây là dạ Minh Châu thu được ở Tây Hải. Viên Minh Châu này khác với màu ngọc thông thường, màu của nó xanh lam mượt mà, có thể phát sáng nhẹ vào ban đêm, vô cùng quý hiếm, mong đại nhân dẫn cho. Chỉ là vùng đất mới khai khấn ngoại thành quá cằn cỗi, không thể thỏa mãn thánh ý, mong ngài chăm trước, tìm đất lạnh khác. Được, dễ thôi. Gần đây thánh thượng chuẩn bị đại lễ chúc mừng. Trong cung thiếu rất nhiều lụa băng tơ tằm. Tạ đại nhân là hộ bộ thượng thư bận sức đầu mé trắng, muốn gặp ngài cũng cần chờ vài ngày. Nếu có người giúp đỡ sẽ giải tỏa nỗi lo, không phải Tạ đại nhân sẽ rảnh sao? Chuyện này có gì khó, việc làm ăn của Triệu đại nhân chịu ra được nhận nhiều ân trạch của đại nhân, tình nguyện cung cấp 1000 sắp lụa tơ tằm giúp Tạ đại nhân dưới danh nghĩa của đại nhân ngài. Tốt, coi như ngươi nhanh vậy. 3 ngày sau, thượng thư đại nhân sẽ tới Lăng Khê lâu dự tiệc, lúc đó ngươi đi cùng ta, có điều ngươi phải giữ quy tắc, đừng vượt quá giới hạn. Đa tạ đại nhân. Vậy Triệu Mổ không làm phiền nữa, 3 ngày sau hẹn gặp ở Lăng Khê lâu. Được, lùi xuống đi. Công tử, trời sắp tối rồi, sao giờ này ngài phải lại cởi áo? Bị tên họ Tàng kia đụng vào. Bẩn quá, vứt đi, mai lại bộ khác. Nếu gặp được hộ bộ thượng thư xây dựng được thế lực trong Triệu cho Triệu gia, hôm nay chịu nhục cũng không công cốc. Tần cô nương, ta nhất định sẽ cứu cô ra khỏi phủ tướng quân. Về phủ. Không ngờ người bán hàng tới Thính Phong viện lần trước lại là đại công tử Triệu gia. Cải trang tới gặp mình, rốt cuộc hắn muốn làm gì? Tự nhiên lại nhét một củ khoai nóng vào tay mình, nếu tướng quân biết được chắc chắn mình sẽ lại bị phạt. Sao vậy đồ đệ, sao lại ngồi than ngắn thở dài một mình ở đây, nói với sư phụ với. Sực mình, sư phụ này dọa ta rồi, có thể nói chuyện tử tế không? Thiếu bình tĩnh như thế, sao ta có thể yên tâm ra nhiệm vụ của U Minh Điện cho con? Xin lỗi. Nhưng mà sư phụ điện giao nhiệm vụ gì cho con sao? Con có biết quyến rũ nam nhân không? Con không biết quyến rũ nam nhân. Sau khi vào cung con luôn ở trong lãnh cung, chẳng mấy khi gặp Hạ Vương, càng không biết lòng mấy việc quyến rũ này. Nhiệm vụ này nên... Sư phụ, con xinh đẹp như vậy thật đáng tiếc. Hả? Yên tâm, sau này ta sẽ từ từ dạy con. Con có một dự cảm chẳng lành. He he. Đây là nhiệm vụ đầu tiên của con, giải quyết hộ bộ viên ngoại lang thất phẩm Tăng Hy. Tăng Hy bản tính tham lam, thu mua ruộng tư nhân trái phép, nuôi dưỡng tá điện, ép buộc dân nữ, giết hại nhiều tỷ muội. Gần đây Tăng Hy si mê nữ tử có dáng múa xinh đẹp, cơ thể bay bổng. 3 ngày sau, hộ bộ thượng thư Tạ Hưng Hiền mở tiệc ở Lăng Khê lâu. Nhiệm vụ của con là trà trộn vào trong số phụ nữ hôm đó, tiếp cận hắn, dụ dỗ hắn rồi giết hắn. Sao hông lại cứng như vậy? Uốn éo đi. Vẻ mặt phải dịu dàng, ánh mắt phải thu hút. Không phải trừng mắt. 3 canh giờ sau. Mỏi hông quá, mệt quá, không tập nữa. Mới tí mà đã không ổn rồi, sao con lại được chọn là phi tử nhỉ? Sư phụ, năm xưa con không được chọn vào cung vì múa, tuy biết tí xíu nhưng ở trong lãnh cung bao nhiêu năm cũng quên sạch rồi. Này, thôi, con đứng dậy đi. Ta nói vậy con cả buổi rồi. Còn 3 ngày nữa luyện tập nhiều chắc cũng qua mặt được. Còn về việc làm thế nào để quyến rũ, con cần tự rèn luyện nhiều. Đó. Muốn qua mặt người khác. Tăng Hy chỉ riêng với vũ nữ mà hắn vừa mắt, nếu cô nhảy không tốt còn nói gì tới ám sát. Điện chủ. Thuộc hạ tất trách,
Thuộc hạ chuyên tâm dạy từ cô nương tập múa, không hề phát hiện ngày tới từ lúc nào. Đây là nhiệm vụ đầu tiên của cô ở U Minh Điện, ta hy vọng cô phải trân trọng nó. Điện chủ ta, ngay cả tạm thời nhịn nhục để quyến rũ Tăng Hy còn không làm được, vậy cô không thích hợp để vào U Minh Điện. Điện chủ đợi đã, xin hãy cho ta thêm một cơ hội. Được, ta sẽ ngồi đây. Nếu cô có thể quyến rũ được ta sẽ tiếp tục giao nhiệm vụ này cho cô. Bây giờ? Được. Tiểu nữ xin dâng điệu múa cho đại nhân. Điện chủ, ta múa xong rồi, ngài thấy ta múa có được không? Xem ra đúng là cô có thiên phú mê hoặc người khác, nhiệm vụ này vẫn sao cho cô vậy. Đáng chết, không ngờ mình lại bất giác bị cô ấy mê hoặc. He he, đa tạ điện chủ. Đại nhân, xin hãy để ta chết đi cho xong, xin ngài để ta chết đi. Nàng là bảo bối của ta còn muốn yêu thương nàng nhiều hơn nữa. Đây là Dạ Minh Châu Triệu gia dâng lên đặc biệt tặng cho nàng đấy. Nàng phải ăn hết cho ta, đừng có nhả ra. Chết rồi. Đúng là không chờ nổi, mới vậy mà đã chết nghiện rồi. Người đâu, tìm một đầu bếp tới móc Dạ Minh Châu trong họng cô ta ra, sau đó tìm bừa một chỗ chôn cho cô ta. Đây không phải là tiểu thiếp đại nhân mới mua mấy ngày trước sao, còn chưa được mấy ngày đã. Cô nói xem chúng ta hầu hạ đại nhân, điều sau này có giống như cô ấy không? Chuyện nó nhỏ thôi. Chỗ này hẻo lánh, bước qua đây đi. Thối quá, về phủ hậu hạ tăng đại nhân còn phải thay đồ nữa. Đi thôi. Nhà Tăng Hy. Đại nhân, thuộc hạ đã làm xong việc ngài dặn. Làm tốt lắm. Người nói xem sao nữ tử bây giờ lại khổ thế. Ta có lòng tặng Dạ Minh Châu cho ả, nhưng ả lại tái phát bệnh tim, đáng tiếc thật. Đại nhân, là do cô ta nhu nhược, không đủ để ngài chơi lâu hơn. Đại nhân có thể tìm một cô gái khác. Ồ, vậy bao giờ các ngươi tìm thú vui mới cho bổn quan? Đại nhân thuộc hạ lập tức đi tìm, mong ngài bất giận. Ha ha ha, sao bổn quan lại tức giận được? Trước giờ bổn quan luôn rất dễ tính. Lần trước ta bảo người lo liệu yến hỏi Lăng Khê Lâu làm tới đâu rồi? Thượng thư đại nhân nói hôm đó thánh thượng muốn triệu kiến tuần tra đốc phủ các tỉnh, cần thượng thư ở cạnh nên ngài ấy sẽ không tham gia tiệc nữa. Sao? Hắn không tới? Đây là gì? Thượng thư đại nhân sai thuộc hạ giao cuốn sổ này cho ngài, nó là có liên quan đến chuyện riêng của đại nhân, nô tài không dám đọc, mời đại nhân đọc. Ta đại nhân không tham gia yến tiệc, còn nhét cuốn sổ rách này cho ta, bổn quan đã hứa với Triệu gia rồi nếu hắn không tới. Tăng Hy nhận 800 lượng bạc trắng, 2 dinh thự 30 bình Đông Châu, 1 viên Dạ Minh Châu, 60 mẫu ruộng ở ngoại thành phía đông, 6 vũ nữ. Sao Tạ Hưng Hiền lại biết rõ chuyện ta làm, gửi cuốn sổ cho ta là để uy hiếp ta mà không cần đánh. Đại nhân, ngài xem có tổ chức yến tiệc tiếp không? Tĩnh tâm khí, chăm vô hư phát. Đi. Ngon quá, thế này mới là ảnh. Cách mở ra nguyệt ảnh diêu quang đúng đắn chứ. Thân thể quả nhiên nhẹ nhàng hơn trước nhiều, thật tốt. Cậu xin mọi người được không? Hạ tán cho cháu gái ta. Tiếng gì vậy? Cháu ta chết thảm quá. Ta chỉ muốn làm một quan tài hạ tán cho nó. Xin các vị hảo tâm. Đây không phải ông não bán cháu trả nợ sao? Sao hả? Cháu gái chết rồi, đây không phải tự làm tự chịu sao? Tất cả đều là ta sai, không liên quan đến đứa bé. Ta nợ thuế ruộng của Tăng đại nhân không trả được. Tăng đại nhân tham sắc đẹp của cháu ta, muốn ta bán nó. Ta còn tưởng cháu gái ta rời khỏi ta sẽ có được sống, nào ngờ là bị hại chết. Tăng đại nhân không phải người lương thiện sao? Thế nào cũng đến tâm.
Thanh quan dân hương, tiền dân hương đều là 10 sâu đấy. Người lương thiện, cô nương hắn ta mua về đều là vào sống đã chết. Thế mà lương thiện cái gì? Đúng là đáng đợi. Thôi, mau đưa thi thể đi đi, suối quẩy quá. Ôi, giải tán đi. Đợi đã, xin mọi người, ông già này có thể làm mọi thứ, giặt giũ dọn phân đều được hết. Đừng đi, xin mọi người. Trên đời này vẫn nhiều người sống khổ quá. Lão bá, ta giúp ông. Cô nương, thứ này quý giá quá. Cầm đi, lão bá. Ta không biết giúp ông thế nào, nhưng cháu ông trên trời có linh chắc chắn sẽ yên nghỉ. Cô nương, cô đúng là người tốt. Cháu ta cuối cùng cũng được ta hạ tán. Điều tại ta vô dụng mới khiến cháu ta chết thảm dưới tay Tăng Hy. Đường Hoàng đứng trên cao nói chuyện liêm sĩ, vừa ra vẻ gương mẫu vừa thu tiền, là thói đời tăm tối, không phải lỗi của lão bá. Tăng Hy ngang ngược, hại không ít nữ tử đàng hoàng, làm nhiều chuyện xấu, đi đêm lắm ắt có ngày gặp ma. Lão bá đừng lo, nhất định hắn sẽ gặp quả báo. Quả báo? Chỉ e ta không đợi được tới đó. Lão hủ chỉ có một tấm thân tàn là bị bệnh lao phổi, e là không đợi được đến lúc Tăng Hy gặp báo ứng đã đi rồi. Đợi cho ta hạ tán, ta sẽ cầm đao đi giết tên Tăng Hy đó. Chẳng ta xuống Diêm La Điện với ta nói cho rõ ràng, tại sao lại ra tay ác độc giết cháu ta. Không, ông đừng đi. Tin ta, ta nhất định sẽ lấy lại công bằng cho ông. Nhất định. Cô nương, cô còn trẻ đừng làm chuyện ngốc nghếch. Vốn dĩ mình còn khúc mắc với chuyện giết người, sợ thì không rồi. Nếu cứ mặc kệ Tăng Hy, mình cũng không thể tha cho chính mình. Cô nương, U Minh Điện tồn tại vì điều này. Chuyện này ông không cần lo nữa. Ông cứ coi hôm nay chưa gặp được ta đi. Thịnh Kinh, Lăng Khê Lâu. Người tới tối nay toàn là quan lớn trong triều, hầu hạ cẩn thận cho ta. Rõ. Tỷ tỷ, chúng ta đi thay đồ trước, tỷ cũng mau lên đi. Ta biết rồi. Sao, lại quên gì ạ? Đã bảo bao nhiêu lần rồi, phải. Xin lỗi. Đại nhân, hôm nay chúng ta may mắn được tới Lăng Khê Lâu dự tiệc, đúng là phúc ba đời. Đúng đó, Tân đại nhân chăm chỉ liêm khiết mới có ngày hôm nay cho chúng ta chúc con đường làm quan của đại nhân hưng thịnh. Chúc con đường làm quan của đại nhân hưng thịnh. Hôm nay có nhiều người tới như vậy, vì sao không thấy Tạ Hưng Hiền? Uống. Chẳng lẽ lão già này nhận tiền của mình rồi chơi mình một vố? Nhìn kìa, mặt hồ thắp đèn rồi. Người như mây trên trời, ta như chim trong mây, nương tựa lẫn nhau, tắm nắng phơi gió. Người như nước trong hồ, ta như hoa trong nước, thân thiết yêu thương như trăng và bóng. Sao nhân gian có tàn có hợp, sao nhân gian có vui có buồn, là trống lục lạc tận cô nương. Chỉ mong ở bên cạnh ngươi già lâu, mà không phải trống nở sớm tàn. Lăng Khê Lâu không hổ là tử lâu số 1 của thiên hạ, tư thái của vũ nữ nhẹ nhàng uyển chuyển, đúng là tiên nữ hạ phàm. Tốt lắm, lát nữa bảo cô ta tới phòng ta. Rõ đại nhân. Tần cô nương tới đây làm gì? Chẳng lẽ cô ấy không biết đây là làm rộng hang hổ sao? Đẹp quá. Triệu Khôn Diễm, sao hắn lại ở đây? Kệ, không kịp nữa rồi. Tăng Hy, hôm nay chính là ngày chết của ngươi. Có thích khách. Đại nhân. Xuống địa ngục đi. Bắt cô ta, để cô ta chạy thoát. Chạy mau. Giết người rồi. Bắt thích khách, mau bắt, mau bắn tên. Rõ. Không hay rồi. Đau quá. Cô ấy trúng tên rồi. Bắt lấy cô ta, đừng để cô ta chạy. Cô ta chạy ra hậu viện rồi. Đuổi theo. Nhóm 1 tới vườn đông,
Nhóm hai tới vườn tay, lục soát kỹ càng cho ta, Thích Khách bị thương không thể chạy xa được, không thể để cô ta chạy thoát. Nguy hiểm quá. Phải nghĩ cách rời khỏi đây thật nhanh. Tôi rồi, mũi tên có độc. Tần cô nương, cô bị thương rồi. Triệu công tử, sao huynh lại ở đây? Đi theo ta. Ta không hỏi vì sao cô ở đây, cô cũng đừng hỏi ta. Phía trước là kiệu của ta, lát nữa đừng ra khỏi đó, còn lại giao cho ta. Vào đi. Các ngươi đã ký kế ước bán đức với Triệu phủ, lát nữa ngậm miệng lại cho ta, đừng để lộ thông tin gì. Rõ. Quan Ngôn, lát nữa khéo léo vào. Công tử yên tâm. Người nào đứng lại, Lăng Khê Lâu rất nghiêm, không ai được ra vào. Quan gia, chúng ta là Triệu phủ thịnh kinh, hôm nay tới Lăng Khê Lâu dự tiệc, mong quan gia thông cảm để chúng ta ra. Triệu phủ, hóa là kiểu của đại công tử Triệu gia. Đúng vậy, không phải ta làm khó Triệu công tử. Vừa nãy Tăng đại nhân bị ám sát vẫn chưa bắt được Thích Khách, nếu muốn đi mong Triệu công tử được dừng kiệu cho tiểu nhân kiểm tra. Triệu công tử say rồi, bây giờ không tiện lắm, mong quan gia chăm trước. Ta nói rồi, mời Triệu công tử xuống kiệu. Người mới tới đúng không? Ngươi cũng không biết đường hỏi xem. Triệu phủ chúng ta trước giờ qua lại thân thiết với hộ bộ, Thị Lan đại nhân tới cũng phải khách sáo với công tử. Kiểu của công tử đâu, ngươi muốn tra là tra sao? Nếu nhân thực sự không có ý mạo phạm Triệu công tử, chỉ là Tăng đại nhân vừa bị ám sát, cấp trên ra lệnh mọi xe ngựa ra vào đều phải kiểm tra. To gan, chẳng lẽ ý người là kẻ ám sát Tăng đại nhân có liên quan tới Triệu phủ ta? Không phải, tiểu nhân không có ý đó. Đúng là cha như đĩa. Triệu công tử, ta liên lụy huynh rồi, hay huynh giao ta ra đi. Cô nói gì ngốc vậy? Cô trúng độc rồi, sắp được ra rồi, tin đi. Đa tạ. Vậy đi, tiểu nhân chỉ nhìn qua thôi, rồi cho các vị đi được không? Đã bảo rồi, Quan Ngôn. Ồn ào quá, về phủ cũng không yên à. Bổn công tử đang bàn luận thơ từ ca phú với thị nữ, chẳng lẽ quấy rầy đến các vị quan gia rồi sao? Công tử cởi phục khi nào vậy? Ha ha, công tử cứ vui vẻ, tiểu nhân không dám. Nếu đã nhìn rồi, có thể để Triệu mổ đi qua không? Hay còn muốn vui vẻ cùng ta? Chuyện này thôi à? Chúng ta không làm phiền Triệu công tử đối đáp thơ ca với mỹ nhân nữa, mời công tử về đi ạ. Triệu công tử này đúng là danh bất hư truyền, đúng là gấp tới chốn phong nguyệt. Công tử đi thông thả. Sợ chết mất, rõ ràng Triệu công tử không tức giận nhưng đáng sợ quá, không nên chọc vào người quyền quý. Dương kêu. Dương. Công tử, tới tường sau phủ tướng quân rồi, cả đường không có ai, chỗ này rất an toàn. Biết rồi. Chúng ta chỉ là bèo nước gặp nhau, sao huynh lại cứu ta? Với cô chỉ là bèo nước gặp nhau, còn với ta thì không phải. Cô nhất quyết muốn về phủ tướng quân sao? Chỗ ta có thuốc, chắc chắn tốt hơn phủ tướng quân. Không cần. Chuyện tối hôm nay liên can tới nhiều người, Triệu công tử không được nói với ai, nếu không huynh tự chịu trách nhiệm. Đúng là sốt sư không thuận lợi, không ngờ bị hắn trông thấy. Tận cô nương. Đa tạ áo của huynh. Quan Ngôn, dặn dò ruột hạ không được nói chuyện hôm nay ra. Vì sao công tử không nói chuyện Tăng Hy bị ám sát có liên quan tới phủ tướng quân? Như vậy không phải Khương Trầm sẽ gặp rắc rối sao? Không được, mục đích của ta là cứu Tận cô nương. Chuyện này có liên quan đến Tận cô nương, nếu bị người khác biết cô ấy sẽ chết không có chỗ chôn. Quan Ngôn đã biết. Đau quá. May mà độc này không mạnh, sau khi khống chế bằng nội lực sẽ không phát độc. Cô mặc đồ của ai kia? Ai đó? Sao, không nhận ra ta à? Điện chủ. Mùi này, hoa văn này rõ ràng đồ của Triệu Khôn Diễm.
Hoàn thành nhiệm vụ lại liên lụy đến người không liên quan. Sao cô làm việc thứ nhanh nhẹ vậy? Cô bị thương. Không cần điện chủ lo lắng, ta không sao. Thuộc hạ làm việc không tốt, tuy giết được Tăng Hy nhưng mình cũng suýt chết theo. Nếu trên đường không gặp được bạn ra tay giúp đỡ, tặng y phục cho ta quấn người đưa ta trốn ra ngoài, ta... Bây giờ nói những chuyện này có tác dụng gì? Mũi tên đã cắm vào vai cô, thế mà lại không sao. Sau này thuộc hạ sẽ không làm phạm sai lầm thế này đã. Lần này chỉ là ngẫu nhiên. Có chuyện gì thế? Hình như độc tố đã áp chế lại. Tần Mộ Tuyết. Mộ Tuyết. Điện chủ. Đừng cử động. Điện chủ, sao ngài lại... À. Thả lỏng chút, cắn chặt như đẹp. Cắn chặt như vậy bảo ta rút tên ra kiểu gì? Điện chủ, xin lỗi. Dám cắn điện chủ của mình, tôi đời rồi, thất lễ quá làm sao đây? Cô gái này thông minh, trái lại. Cô gái này không thông minh, trái lại răng sắc đấy. Nếu cô đau quá, cắn đứt lưỡi trên đời này chỉ có thêm một tên ngốc chết thôi. Điện chủ ác khẩu quá, nhưng tại sao lại thấy hơi quen vậy? Mỗi ngày thay thuốc một lần, nghỉ ngơi trong phòng, đừng chạy lung tung. Đa tạ điện chủ. Có điều điện chủ không biết, ta là dân thường lưu lạc từ trong cung tiền triều. Phủ tướng quân không thể chứa kẻ nhàn rỗi, thường ngày ta nghĩ ngợi là càng khó sống. Sao? Cô nghĩ Khương Trầm là kiểu người tùy ý phạt người khác vì chuyện nhỏ sao? Ta nghĩ hôm nay không cần ngắm đèn tiếp nữa. Hôm lễ thiên đăng ta nghi ngờ hắn làm hại Lạc Anh, không phân rõ trắng đen để đâm hắn một đao, nhưng sau đó hắn ta không làm khó ta và Lạc Anh. Sau này Lạc Anh có mang thai lại đắc tội công chúa và Thái hậu, ta nhiều lần xin hoàng đế ban hôn cho tướng quân và Lạc Anh để bảo vệ tính mạng Lạc Anh. Tướng quân nói hắn bị oan nhưng không hề từ chối ban hôn, coi như giữ mạng cho Lạc Anh. Hắn cho ta ở chỗ ở, còn cho người chăm sóc Anh Nhi. Cô ấy đang khen mình sao? Sau khi kết hôn hắn cấm túc Lạc Anh, còn bị nổi giận với Triệu Công Công. Với Triệu Công Tử mà cáu giận trêu đùa ta trước mặt Triệu Công Tử, sống kẻ nhỏ mọn. Họ nói tướng quân là kẻ ăn thịt người, nhưng ta đang gặp Cầm Nhi được hắn cứu. Cầm Nhi nói những cô gái biến mất đều được tướng quân cứu. Nếu là người tốt, tại sao hắn phải che giấu hành động tốt của mình để người khác nghĩ hắn ác độc? Chẳng lẽ hắn ta là kẻ thích bị ngược đãi, thích mọi người sỉ nhục? Điện chủ, ngài thấy tướng quân là người thế nào? Người đâu? Tướng quân, thuộc hạ đã phái người giám sát chuyện, sau đó Tăng Phủ cũng đã sắp xếp thỏa đáng những vũ nương khác ở Lăng Khê Lâu. Chỉ là thuộc hạ dạy dỗ không tốt, hại Tần cô nương bị thương nặng, mong tướng quân trách phạt. Người dốc lòng dạy dỗ cô ấy ta biết, đây là lần đầu tiên cô ấy làm nhiệm vụ, không có kinh nghiệm, gặp những rắc rối đó còn may mắn nhặt về được cái mạng cũng là tạo hóa của cô ấy. Cô ngốc lỗ mãn này về đây còn để tên Triệu Khôn Diễm kia nhìn thấy. Hàng Tùng phái người chú ý bên Triệu Phủ, nếu Triệu Khôn Diễm làm chuyện gì bất lợi cho cô ngốc kia thì không cần nương tay. Vẫn là tướng quân suy nghĩ chu toàn, nếu Tần cô nương biết ngài bảo vệ cô ấy như vậy chắc chắn sẽ nhớ lòng tốt của ngài. Vậy à? Chắc chắn mà. Thôi. Người lùi xuống trước đi, đêm nay để ý động tĩnh bên Thanh Sơ Cát giúp ta, nếu cô ấy còn đau thì quay lại nói với ta. Vâng. Tướng quân cứng miệng cũng đáng yêu đấy chứ. Tướng quân cũng ngủ sớm chút nhé, đừng nghĩ đến Tần cô nương nữa. Còn không mau lui xuống. Vâng vâng. Chết tiệt, Hàng Tùng này. Tên tham quan ức hiếp mọi người kia bị giết rồi. Thật sao? Lăng Khê Lâu không phải nơi quyền quý hưởng thụ sao? Thủ vệ nghiêm ngặt như vậy cũng có sát thủ vào được. Thế đạo này sắp loạn lạc rồi. Nhường đường chút. Đây đâu phải thích khách, rõ ràng là hiệp sĩ. Trừ khử tên cẩu quan hại người này đúng là trút giận cho chúng ta. Nhường đường chút. Nhường đường, đa tạ. Lệnh truy nã, đêm qua có nữ tặc lẻn vào Lăng Khê Lâu, ngụy trang vũ nương, xiết hộ bộn viên ngoại đan Tăng Hy. Tăng đại nhân trọng thương không thể chữa, hiện truy nã nữ tặc khắp thành.
Nữ tặc này ngực phải trúng tên, thân hình gầy gò, tóc dài, có khinh công cao siêu và vũ kỹ tuyệt đỉnh. Nay lệnh Vũ Phường Tiên trong kinh tự điều tra, người biết tin báo cáo sẽ được thưởng 100 lượng bạc, nếu bao che nữ tặc nghiêm trị không tha. Cháu gái cuối cùng đã được báo thù rồi, không biết bây giờ nữ hiệp có ổn không? Người đâu, không phải nói ngày nào giờ này cũng đi dạo ở đây sao? À, đến rồi. Lạc Anh, nhìn xem ta mang gì cho muội này. Chắc phu nhân từ cô nương trèo tường đến thăm người không trả lời sao? Cô ta gọi kể cô ta coi như không nghe thấy là được. Nhưng phu nhân, dù gì tần cô nương cũng là tỷ tỷ của người. Tỷ? Ta là con một bị bán vào cung làm nô tỳ, lấy đâu ra tỷ? Càng không phải nói đến đại tỷ quyến rũ phu nhân quân ta vào đêm tân hôn. Sau này cô ta đến cứ nói ta không khỏe, ít gặp cô ta thôi. Vâng. Có chuyện gì vậy? Anh Nhi không nghe thấy sao? Anh Nhi, mời phu nhân ngồi. Anh Nhi, ta mang canh ngân nhĩ hạt sen muội thích đến này, thử đi. Tần cô nương đến rồi sao? Phu nhân nôn ngán khẩu vị thay đổi, bây giờ không thích ăn mấy thứ này, phiền cô nương mang đến rồi. Nôn ngán? Anh Nhi, bình thường muội nôn ngán nghiêm trọng không? Có khó chịu không? Mời đại phu chưa? Phu nhân vẫn đang bị cấm túc, đại phu cũng không thể vào thường xuyên, mỗi ngày vẫn uống thuốc như trước. Nếu cô nương có thời gian, phiền cô nương nói với tướng quân cho phu nhân ta đi khám đại phu được không? Tỷ, cảm thấy ghê tởm. Tướng quân không đến gặp ta, cấm túc ta, đều là chuyện cô làm ra. Phu nhân, anh Nhi muội không sao chứ? Đừng động vào ta. Anh Nhi, tại sao muội? Phu nhân cười không sao chứ? Cô nương, sáng nay phu nhân không ăn được, nôn ngén không ai được lại gần, không phải cố ý làm vỡ bát đâu. Tỷ, trên người tỷ có mùi hôi, ngửi thấy buồn nôn, mau đi đi. Ta biết rồi. Mùi hôi, chẳng lẽ là mùi thuốc, nhưng rõ ràng thuốc này không có mùi mà. Dược Lan nhất định phải chăm sóc tốt cho Trác phu nhân, ta sẽ mời đại phu đến khám. Vâng. Tần Mộ Tuyết. Thù này không báo thệ, không làm người. Tướng quân, Tần cô nương cầu kiến, đó là định thỉnh an tướng quân. Thỉnh an, cô ấy có lòng tốt đến vậy sao? Mộ Tuyết bái kiến tướng quân. Có chuyện gì? Xin tướng quân bỏ cấm túc Lạc Anh đã biết sai rồi. Lộng Ngọc Hiên bẩm báo đến sức khỏe Lạc Anh không? Thầy tướng quân, nhà đầu này không thông minh, mà răng sắc thật đấy. Nếu cô đau quá cắn đứt lưỡi thì e là trên đời này lại có thêm một kẻ phải chết vì ngốc. Tối qua mình cắn tay trái của điền chủ, tướng quân cũng bị thương tay trái, chẳng lẽ? Mới sáng sớm đã đến làm phiền, ta là vì mùa không ra gì kia. Nhưng chuyện này không có gì để nói, cô lui xuống đi. Tướng quân vẫn tức giận chuyện Lạc Anh dùng thuốc, làm sao đây? Nếu không được bỏ cấm túc, mời đại phu vào khám cũng được mà. Sao? Vẫn chưa đi, muốn ta mời ngươi ở lại ăn cơm. Đã nói rồi, sao kẻ nhỏ mọn thế này có thể là điện chủ hiểu lòng người hơn nhiều. Tướng quân, gần đây Lạc Anh thai nghén nghiêm trọng, thân thể khó chịu, đại phu nói cần ra ngoài đi lại sẽ tốt hơn. Nếu tướng quân không yên tâm thì phái người đi theo là được, thế nào? Xem ra ngươi không đạt được mục đích thì không từ bỏ. Được rồi, mấy hôm nữa là lễ hoa triều, đến lúc đó hai người đi xem cùng ta. Còn về Lộng Ngọc Hiên, ngươi đi mời Lý Thái Y đến khám cho kê thang thuốc mới. Đa tạ tướng quân. Đừng vui mừng sớm quá, lễ hoa triều ngươi phải đi cùng bán tướng quân để làm tỳ nữ, hậu hạ ta. Biết rồi. Ngày nào cũng chỉ lo chuyện người khác, không nghĩ đến mình đi. Chẳng lẽ vết thương đỡ hơn rồi? Tướng quân, sao lại biết ta bị thương? Thôi rồi. Không phải vì trên người ngươi đầy mùi thuốc khiến ai cũng ngửi được sao? Còn muốn xấu đến lúc nào? Cái này có hả? Nặng mùi vậy sao? Vừa nãy là anh cũng nói có mùi, mũi họ đều thính vậy hả? Có thời gian nghi ngờ bán tướng quân thì nói xem sao người lại bị thương. Hình như Thanh Sơ Các không chuẩn bị trước gì làm người ta bị thương mà. Đừng nói với ta người bị ngã nhé. Sáng nay ngủ dậy vội đi gặp tướng quân. Nói bừa. Sao nó ra ngoài đạp phải váy bất cẩn lăn xuống bậc thang? Nói dối. Lừa đảo. Ra ngoài đừng nói ngươi là người của phủ tướng quân.
còn chân trái đạp chân phải đúng là mất mặt. Vâng, đúng là người khó hiểu. Hoàng cung. Trẫm nghe nói hộ bộ viên ngoại Tăng Hy bị tấn công ở Lăng Khê Lâu Kinh Thành, các ái khanh thế sao? Sáng nay thần phụ mệnh hoàng thượng đến doanh bộ thao luyện cấm vệ quân, vừa rồi mới biết chuyện này. Hay cho con vừa mới biết. Kinh sư là nơi quan trọng với dân thiên tử, lại có vụ huyết án như vậy, thánh thượng chẳng lẽ đây không phải do tuần phòng doanh tắc trách sao? Công tôn vật của tuần phòng doanh làm việc như vậy, sao bảo vệ được an toàn cho thánh thượng, chẳng bằng cách chức điều tra đổi người khác. Đúng là thú vị, việc hộ vệ trong cung tự có cấm quân do nhiếp thống lĩnh cai quản, liên quan gì đến tuần phòng doanh. Thừa tướng muốn kéo công tôn tướng quân xuống nước hơi rõ ràng đấy. Người ngậm máu phun người, bổn quan quan tâm quan an nguy của hoàng thượng có gì sai? Công tôn vật do ngươi một tay bồi dưỡng, tướng quân muốn bao che cũng chưa biết chừng. À vậy sao? Tuần phòng doanh quan trọng thế nào thừa tướng không biết sao? Vội vàng kéo công tôn xuống như vậy, chẳng lẽ là muốn thay người của mình lên, tiện làm những việc cốt tức. Ngươi... Được rồi. Quan viên triều đình bị giết trước mặt mọi người, chuyện này không nhỏ. Sau khi bãi triều lệnh đại đế tự trình báo cáo khám nghiệm tử thi lên thượng thư phòng, trẫm tự xem. Chuyện này thi thể Tăng Hy bị tiêu hủy vô cớ, nếu bây giờ nói ra hoàng thượng sẽ nghĩ mình vô dụng. Bỗng hoàng thượng sau khi Tăng Hy chết, Sao Quyến đã đưa về đại sảnh Tăng phủ, trong lúc đau thương bất cẩn làm đổ nến bốc cháy. Hộ bộ thượng thư Tạ Hưng Hiền, ngộ tác chưa kịp khám nghiệm tử thi đã bị tiêu hủy, chưa có kết quả. Một đám vô dụng, hai cho câu chưa khám nghiệm, các người muốn lừa dẫm chuyện gì? Hoàng thượng bất giận. Mà hạ quan bất tài, thi thể Tăng Huy đã bị hủy, người thân quá đau buồn đã chuẩn bị hạ táng rồi. Thánh thượng đừng tức giận mà hại long thể, chuyện Tăng Hy bị giết lão thần chắc chắn sẽ đốc thúc đại lý tự điều tra rõ ràng. Có thừa tướng nói vậy trẫm yên tâm rồi. Hộ bộ thượng thư Tạ Hưng Hiền làm việc tác được 1 tháng bổng lộc đăng đe bãi triệu. Ta tạ thánh thượng. Mấy thứ đó tiêu hết cả rồi, không thể chia sẻ cùng hoàng thượng. Thừa tướng Trung quân ái quốc, hạ quan cũng muốn noi theo. Nhưng Tân phủ hỏa hoạn, toàn bộ văn thư đều cháy hết, nếu cần điều tra gì cũng hết cách. Ha ha, Tạ đại nhân đúng là hài hước. Bản quan chuẩn bị rượu ngon trong phủ, Tạ đại nhân có muốn thử không? Thừa tướng mời, hạ quan cầu còn không được. Lửa thiêu chết gì chứ? Lửa thiêu hết gì chứ? Mấy lão già đó muốn giấu sự thật, hoàn toàn không coi trẫm ra gì. Nếu không phải đang cần dùng người, trẫm nhất định xử hết tất cả. Hoàng thượng bất giận, công chúa đang ở Tây Noãn Cát đợi hoàng thượng bãi triệu, hoàng thượng có triệu kiến không? Cho vào. Ca ca, nghe nói huynh lại tức giận mấy lão già đó. Ta mang bánh hoa tươi tự tay làm đến cho huynh thử miếng cho bớt giận nhé. Hoàng huynh, mỗi ngày nào cũng bị mấy lão già kia chọc tức, sớm muộn cũng chết vì tức, hoàn thành tâm nguyện của họ. Ca ca là vua một nước, việc gì phải chấp nhận với mấy lão già. Mau thử bánh hoa tươi ta làm đi, để ca ca ăn được ngon, ta phải đợi ở đây Tây Noãn Cát lâu lắm đấy. Không tệ, điểm tâm xinh xắn, tay nghề của muội tốt hơn rồi. Tay nghề thế này ta phải tìm cho muội một phò mã cùng nhau nếm thử. Ca ca lại nữa rồi, ta không muốn lấy chồng. Không được. Ca ca, Quế Hạ là công chúa một nước, nhất định phải gánh vác trách nhiệm này, không nên đắm chìm trong nhi nữ tình trường. Chỉ cần bách tính no đủ, quốc thái dân an, dù ta không kết hôn cả đời cũng bằng lòng. Thật đấy. Có khí phách như vậy không hổ là muội muội ca ca phải thưởng cho muội. Nói đi, muội muốn gì ca ca đều cho. Thật sao? Hạng huynh dễ dỗ quá đó. Vậy vào lễ hoa triều sau lễ tế trong cung cho ta ra ngoài chơi được không? Phê chuẩn. Đa tạ hoàng đế ca ca, he ta biết ca ca thương ta nhất mà. Buông tay, chú ý lễ nghĩa. Vâng. Sư phụ, hoàng thượng không sao rồi. Hoàng thượng luôn yêu thương công chúa, có công chúa ở đó hoàng thượng sẽ không tức giận nữa. Tiểu hạ tử đi báo cho thiện phòng dân món ăn được rồi. Vâng. Xem đi này, bánh hoa đây, giấy mạo kính hoa thần, dây lụa đây. Khoái tên lụa muôn hồng nghìn tía, vội vàng trang điểm đón hoa thần. Hiếm có dịp tướng quân cho chắc phu nhân ra ngoài đi lại, phu nhân phải đi chơi cho khuây khỏa. Anh Nhi, có bậc thang ta dìu muội nhé. Ta tự đi được, tỷ đừng dìu ta. Không được, muội có thai cẩn thận chút. Nhìn đi, trong hoa tươi tinh xảo dành riêng trên lễ hoa triều đây. Ông chủ,
Trong hoa tươi này có lai lịch thế nào? Tiểu thư không biết sao, hôm nay là lễ hoa triệu, khi đi chơi đeo trăm phượng. Đeo trăm được làm từ cành cây hoặc hoa tươi bái hoa thần để cầu hoa thần ban phúc, phù hộ cây cối sum xuê, hòa thuận vui vẻ. Nghe nói hoa vương cai quản sinh nở cũng là hy vọng con cháu đầy nhà, cả nhà bình an. Cô nương muốn mua một cây không? Không tệ, để phù hộ đứa trẻ trong bụng ta bình an, ta mua một cây, lấy cây ngọc lan này. Chủ tiệm, chúng ta mua cây này. Ôi chào cô nương, cây trăm này giá 3 văn tiền, cô đưa cả đỉnh bạc thì ta không trả lại được đâu. Đâu có ai đi mua vỉa hè mang đỉnh bạc to vậy chứ. Ha ha ha, thật sự xin lỗi, điều ta tên ngốc kia. Cầm đi, thấy thích thứ gì thì mua, đừng làm mất mặt ta. Chủ tiệm, ta đến tiền trang đổ bạc phụng, ông xử đồ cho chúng ta được không? Được. Anh Nhi, bữa uống trà ở đây đợi ta về ngay. Cô nương đi tường cẩn thận. Cô ta muốn đi thì để cô ta đi, nói nhiều vậy làm gì? Nhược Lan đánh nhiều lời, mong phu nhân tha thứ. Hai vị vào chỗ, mời khách quan vào trong. Tần cô nương đi cũng phải mất một lúc, hay là phu nhân vào quán trà ngồi đợi thử, cả món bánh mới làm được không? Được. Phu nhân mời. Sau lễ thiên đăng, hiếu kêu hoàng thượng cho công chúa xuất cung, công chúa buồn bực nhiều ngày rồi, cuối cùng cũng được giải tỏa. Lễ hoa triệu ở kinh thành đúng là khác ở quê, thú vị lắm. Không biết lễ hoa triệu ở quê công chúa có tập tục đeo trăm hoa không? Vào ngày hoa triệu, người trong thành không phân sang hẹn đều cắm hoa. Ta nhớ hoa để đeo không phải là xé cắt cỏ nhưng mà trăm. Xé cắt cỏ nhung mà là trăm thật. Người nói cái này sao? Đúng vậy. Ở đây người bán trăm này hay đã công chúa xem có cái nào đẹp không? Công chúa. Các vị nương tử, mấy cây trăm này là phu nhân ta tự tay làm. Cả kinh thành chỉ có một tiệm ta, các cô xem thử đi. He, nếu được bám phiếu vào hàng xa thì tiệm nhỏ của ta không lo chuyện buôn bán rồi. Tay nghề của lệnh phu nhân đúng là không tệ, lấy hết đi, ta mang về thưởng cho người khác. Nếu nương tử thì thích thì cứ lấy hết đi, mấy cô nương dùng trăm hoa tươi của ta là phúc ta tu được. Đợi chút, là công chúa thì sao chứ, chuyện gì cũng phải có thứ tự trước sao? Là cô. Tần thần thiếp Lạc Anh, trác phu nhân của Trấn Quốc Đại Tuấn Vương bái kiến công chúa, thỉnh an công chúa. Trên đường phố không cần phải thế. Dù là thích trăm hay là thích nam tử, Tần thiếp đều rất có duyên với công chúa đấy. Hai công chúa là người thích cướp đồ của người khác. To gan, dám sỉ nhục công chúa. Nữ tử này là dám nói nàng vô lễ mạo phạm với công chúa. Chuyện lần trước giận nản người quên rồi. Đại Trần công chúa đúng là khí phách quá, lại dám giơ tay tát ngựa của thai ngay giữa đường. Đây là cách giáo dục của hoàng thất sao? Cô ta là công chúa, không phải chứ, sao công chúa này ngang ngược như vậy? Đúng vậy, sao công chúa Tân Triều ngang ngược như vậy, ức hiếp một cô gái yếu đuối? Công chúa. Anh Nhi. Có chuyện gì thế? Điều là công chúa lại ức hiếp nữ tử yếu ớt giữa đường, đây là lễ tiết hoàng thất nên có sao? Là cô ta nói năng vô lễ trước, lần trước công chúa đã khoan dung rồi, đổi lại là người khác đã chết 800 lần rồi, còn đến được cô ta làm càn ở đây sao? Văn Nhi, không được vô lễ. Là ta không biết dạy dỗ hạ nhân là lỗi của ta, ta không biết trác phu nhân nhìn trúng cây trăm này, không có ý tranh giành, mong thượng thứ cho. Công chúa. Công chúa, ta thấy cô ta là kẻ hung hãn thì có. Anh Nhi đừng nói nữa, chúng ta đi thôi, về ta bôi thuốc cho muội. Công chúa, người hoàn toàn không cần xin lỗi lại người này, rõ ràng cô ta không biết điều sỉ nhục người trước. Ta tự có ước tính, hôm nay ngươi làm việc cũng quá lỗ mãn, vừa rồi chúng ta không biết cây trăm kia có chủ, nhường cô ta là xong, không nên đánh nữ tử yếu ớt giữa đường. Sau này nếu ngươi còn lỗ mãn làm hỏng việc, ta sẽ không bỏ qua như hôm nay, rõ chưa? Rõ rồi ạ. Chuyện hôm nay ta phải nói cho tướng quân, công chúa đúng là quá đáng, phu nhân đang mang thai con tướng quân cô ta cũng không sợ phu nhân bị gì sao? Không phải tướng quân nói sẽ dự lễ hoa triều cùng bản phu nhân sao? Sao đến giờ vẫn chưa có tin gì? Tướng quân lên triều vẫn chưa về, vốn cũng nên về rồi, có lẽ giờ đang trên đường đến. Nếu đã vậy thì đến Thiên Thủy Hiên trước đi, ta muốn mua khóa động tâm, tặng cho tướng quân. Thường ngày tướng quân nhìn thấy khóa động tâm chắc chắn sẽ nhớ đến ta. Ngày nào tướng quân cũng phải lên triều, bãi triều xong còn phải đến thao trường thao luyện. Trong cung và thao trường đều là nơi trịnh trọng, mang theo khóa động tâm lại có vẻ hơn nhi nữ tình trường. Không bằng tặng tướng quân tu đeo kiếm, như vậy vừa đeo được hàng ngày cũng không lộ liễu, tướng quân nhìn thấy ắt sẽ rất vui. Nó cũng phải, tặng dây đeo kiếm cũng hợp với tướng quân hơn.
Trên đường đi cũng không thấy bán dây đeo kiếm, không biết nên đi đâu mua đây. Ta nhớ đoạn trước có tiệm làm tua đua rất đẹp, chúng ta đi xem nhé. Được. Bán hết rồi. Thứ như tua kiếm mà cũng bán hết được sao? Không sao, không được thì chúng ta về mua khóa động tâm cũng được. Bán hết rồi. Lễ hoa triều chưa bắt đầu bao lâu sao lại bán hết được? Hôm nay tôi mới cứ muốn mua đấy. Anh Nhi, không được vô lễ với trưởng quầy. Cô nương, hôm nay ngày lễ buôn bán rất đắt, vừa lên kệ đã bán hết rồi, cô không thể vô lý vậy chứ. Qua mặt ta đúng không? Thôi, chúng ta đi xem thứ khác cũng được. Tỷ đừng cản ta, rõ ràng là hắn lừa ta phải dỡ tiệm này mới được. Sao vô duyên vô cớ bán hết tua kiếm được chứ? Chẳng lẽ tỷ cố ý không muốn ta mua tặng tướng quân nên mới cố ngăn cản? Mùi nói linh tinh gì thế? Tránh ra! Tỷ, mà tránh ra, không dừng kịp rồi. Tôi rồi. Tôi rồi. Tận cô nương. Sắm chết cô ta đi. Tướng quân. Bổn tướng quân chỉ đến vụ một chút, các người không thể để ta bớt lo sao? Tướng quân. Thần thiếp thỉnh an tướng quân. Nếu do thần thiếp không tốt không cẩn thận đẩy tỷ nên mới khiến tỷ ngã ra đường, suýt nữa gây họa lớn. Hại cho con không cẩn thận, nếu ta đến muộn chút nữa e là Mộ Tuyết đã bị thương nặng rồi. Ta chỉ đến quân doanh nửa canh giờ nàng đã gây rối như thế, thấy xe ngựa chạy qua cũng không biết né sao, nếu như bị thương thì sao? Tại vừa rồi ta bị vấp ngã, không thể trách anh Nhi, tướng quân đừng trách tội. Tướng quân thả ta xuống trước đi, nơi đông người thế này vẫn còn bế, không hay lắm. Nàng tự cẩn thận chút, vụng về chỉ toàn làm tướng quân phủ mất mặt. Ta biết rồi. Điều tại thiếp không tốt, tùy ý tướng quân trách phạt. Tỷ người nói đỡ cho người, lần này tụt bổn tướng quân không sao đâu. Để Hoa Triều đông xe ngựa, nàng có thai không tiện đi lung tung, để Nhược Lan đưa nàng về đi. Nhưng thiếp muốn đi cùng tướng quân, để thiếp ở bên cạnh ngài đi. Lập tức đưa Lạc Anh cô nương về phủ an toàn. Tướng quân. Phu nhân, Nhược Lan đưa người về vậy. Tướng quân. Phu nhân, tướng quân đã đi xa rồi. Chúng ta đi. Ôi. Cô nương, cô không sao chứ? Không sao. Không sao thì tốt. Lễ Hoa Triều đông đúc, cô nương phải nhìn đường cẩn thận. Đa tạ. Ta cáo từ trước. Hoa hạnh bên hồ Thừa Ảnh này đã nở hết rồi, đúng là rất đẹp. Nàng thích hoa hạnh vậy sao? Không uổng công bổn tướng quân cố ý đưa nàng qua đây ngắm. Hồi niên thiếu ta lưu lạc bên ngoài, nàng bận rộn chính vụ mãi chưa có cơ hội ngắm hoa hạnh. Hôm nay nàng đến đây ngắm cùng ta cũng được an ủi rồi. Tướng quân bỏ cấm túc, anh Nhi, hôm nay đi cùng và hầu hạ tướng quân là lời hứa của ta với tướng quân. Vừa rồi tướng quân không trách ta, anh Nhi, Mộ Tuyết rất cảm kích. Thời niên thiếu ta từng trồng một cây hoa hạnh bên hồ Thừa Ảnh. Nghĩ rằng đợi khi hoa hạnh trên cây tỏa hương 10 dặm, ắt hẳn ta sẽ công thành danh toại, dẫn người quan trọng đến cùng ngắm hoa. Bây giờ ta đã dẫn người quan trọng đến xem rồi. Người Khương Trầm đang nói, chẳng lẽ là mình? Nhưng đâu có lý do gì đâu, chẳng lẽ là đang trêu mình sao? Chúc mừng tướng quân, hiện giờ tướng quân đã là trấn quốc tướng quân y chứng một phương khiến người nghe sợ hãi, sớm đã công thành danh toại, đạt được ước nguyện. Ôi, đâu, tướng quân làm gì vậy? Đánh người ngốc. Ngốc, cũng không biết là ngốc thật hay giả ngốc nữa, ta đã nói rõ ràng như vậy rồi còn không biết. Mộ Tuyết, bởi câu ta vừa nói không hề mang theo ý trêu ghẹo. Nè có muốn đến đây ngắm cảnh hoa hạnh này với ta hàng năm không? Tướng quân xin hãy buông tay. Nếu ta không chịu thì sao? Tướng quân, sao ngài chưa uống rượu đã say rồi? Mộ Tuyết ta... Đại tướng quân. Thuộc hạ cố thượng thu tham kiến tướng quân. Vào lúc quan trọng này, người đến đây làm gì? Không phải đi tuần rồi sao? Là ngài báo ta đến mà.
Vừa rồi ta và Công Tôn đại ca dẫn tuần phòng doanh đi tuần kinh, bắt được 3 kẻ nhìn lén, 5 người giở trò ngang ngược đã áp giải đến nha môn. Thôi, các ngươi đi tuần cũng vất vả, đến Hoa Mãn Định uống trà đi. Tạ ơn tướng quân. Công Tôn đại ca rất cảm kích tướng quân nói đỡ cho mình trên triệu, như vậy mới giúp huynh ấy tránh bị Đào Trọng Huy hãm hại. Ồ, vậy nên bây giờ huynh ấy chăm đi tuần lắm, nhất quyết giúp tướng quân làm tốt việc tuần phòng để báo đáp ơn của tướng quân. Các ngươi là huynh đệ cùng lên chiến trường với ta, tâm tính đơn thuần, đưa các ngươi vào quan trường hỗn lại ta, đã khiến ta thấy lương tâm bất an rồi. Nếu không thể hết lòng bảo vệ các ngươi chu toàn, ta cũng sẽ không tha thứ cho mình. Tiểu Cố tướng quân uống trà đi. Ngửi mùi thơm thật, tỷ pha trà đẹp, cả trà cũng thơm theo. Tiểu Cố tướng quân nói đùa rồi, đây là trà xuân tướng quân mang từ Hạng Sơn về, dùng nước tuyết động trên hoa mai mùa đông năm ngoái để pha, so với trà bình thường thì thơm mát hơn, người bình thường không uống được đâu. Vậy sao? Loại trà hiếm có như vậy ta phải uống nhiều một chút để đại ca lỗ vốn. Được rồi, nếu thích thì lát nữa ta bảo người gói hết lại đưa sang phủ người. He he, vẫn là đại ca tốt với ta, không giống Công Tôn đại ca, lúc nào cũng đần mặt, y như cây đón gót vậy. Uống trà đi, để tái phát bệnh nó lung tung mà. Hôm khác ta xin thánh thượng ban hôn cho ngươi hơn nữa phải chọn người quản được ngươi mới được. Ôi ôi, người thành thân rồi có khác, mở miệng là đòi ban hôn, xem ra tình cảm với tẩu tẩu lắm đây. Đúng không tẩu tẩu? Ta không phải, ta không có. Ngài nhận nhầm người rồi. Thật là cô gái này ở bên cạnh ta không vui vậy sao? Tỷ không phải tẩu tẩu sao? Xin lỗi, thượng thu lỗ mãn, mong tỷ tha thứ. Không thể trách ngươi, ngày ban hôn ngươi bận việc nên không tới. Vì phu nhân kia trong phủ ta trước này không khỏe, vẫn luôn ở trong viện, không nhận ra cũng rất bình thường. Hóa ra là vậy. Công chúa, tướng quân ở đây thật sao? Đừng có nhầm tin đấy. Chắc chắn là ở đây. Công chúa. Sao Quế Hạ lại ở đây? Lúc ngươi đến không thấy cô ta đi theo ngươi sao? Không có mà. Chỗ này không tiện ở lâu, ta đi trước. Vì ngươi cản giúp đại ca. Hả? Đến, đại ca đi đâu vậy? Đó là Quế Hạ công chúa đó, đừng để ta một mình ở đây, ta sẽ chết mất. Đại ca đi trước, ngươi bảo trọng. Hả? Đại ca. Cố thượng thu, sao chỉ có một mình ngươi? Ngươi giấu tướng quân đi đâu rồi? À, Quế Hạ tỷ tỷ ra mạng. Hoàng cung. Điện công chúa. Ra ngoài hết. Công chúa đừng khóc nữa, chú ý sức khỏe. Tại sao Khương Trầm gặp ca không muốn gặp ta có gì không bằng hai dương nghiệt tiền triệu kia. Công chúa đừng khóc nữa, rõ ràng huynh đã nói sẽ luôn chăm sóc ta mà. Đi, đừng chạy. Bắt được phản quân nhất định phải cậy được miệng chúng, hỏi ra danh trại phản đáng. Rõ. Tiểu thư, chúng đuổi theo rồi. Đáng ghét, sao những tên này cứ như chó ghẻ mà không cắt đuôi được vậy? Nếu như mật báo rơi vào tay họ, kế hoạch bao vây của ca và Khương Trầm sẽ thất bại. Cuộc chiến này tuyệt đối không thể bại ở đây được. Chỗ này giao cho ta, cô mang mật báo đi trước, nói với ca, Quế Hạ ta hiến thân vì đại nghiệp chết công tử. Vâng. Giết. À. Phản quân, cố chấp còn dám phản kháng. Chịu chết đi. Khương Trầm. Trước đây nô tỳ chỉ thấy tướng quân xứng đôi với công chúa, không ngờ lại còn có chuyện cũ như vậy. Tính các công chúa hào sản tốt hơn tiện tỳ chỉ biết trèo lên giường để thượng vị kia bao nhiêu, tướng quân lại bảo vệ cô ta như bị bỏ bùa. Nô tỳ thấy người là một chủ nhân tốt, nhưng có khi nào tướng quân không phải người chồng tốt với công chúa không? Không phải người chồng tốt. Ta vượt mọi chông gai trên chiến trường cùng ca, nhìn Khương Trầm làm phó tướng của huynh ấy, cuối cùng trở thành trấn quốc tướng quân. Ca vẫn luôn biết ta thích Khương Trầm, ta cứ nghĩ ca sáng lập triều mới xong sẽ thành toàn cho ta, nào ngờ sau khi đăng cơ huynh ấy đã kiêng dè thực lực của Khương Trầm, không chịu hứa hôn.
Tâm tình của ta chưa từng có ai. Trước đây là vậy, bây giờ cũng vậy. Công chúa, ta không biết bơi, cứu mạng. Công chúa, mau đi gọi người xuống. Công chúa rơi xuống nước rồi. Vâng, công chúa, đưa tay cho ta. Cứu mạng. Khó chịu quá. Có lẽ đây chính là kết cục. Thần Nhiếp Viễn cứu giáo muộn. Công chúa không sao chứ? Công chúa. Lạnh quá. Thần còn có việc. Công tiền ở lạc trong cung công chúa lâu. Công chúa mau thay đồ đi. Nhiếp tướng quân. Đêm khuya gió lớn, tối nay canh gác phải chú ý động tĩnh chỗ hoàng thượng. Hoàng thượng ho thì phải kiểm tra xem cửa đã khép chặt chưa. Dạ. Sư phụ, vị ương cung có chuyện rồi. Có chuyện này nữa sao? Chúng ta có báo cho bệ hạ không? Chuyện này ta sẽ xử lý, còn dặn bên vị ương cung tuyệt đó không được để lộ ra. Vâng. Đám não thần nèo màu các ngày cuối cùng cũng đi rồi, đúng là đau đầu. Bệ hạ, tiểu hạ tử bẩm báo vừa rồi công chúa bị đuối nước ở vị ương cung, may có nhiếp tướng quân đúng lúc đi tuần ngoài cung, nghe tiếng nên đã cứu công chúa, nhưng công chúa sặc nước nhiễm lạnh, bị hoảng sợ, bệ hạ có muốn đi thăm không? Cái gì? Bệ hạ không cần lo lắng quá, công chúa vẫn luôn khỏe mạnh, chỉ là bị kinh hãi thôi, thiết nghĩ cũng không có vấn đề gì. Trẫm biết. Quế hạ vẫn luôn không thích mang thị vệ theo, thói quen này không tốt. Truyền Nhiếp Viễn, trẫm có lời muốn nói. Dạ. Truyền Nhiếp tướng quân. Nhờ có đại thống lĩnh ở đó, nếu không Quế hạ gặp nạn rồi. Tướng thống lĩnh cấm quân Nhiếp Viễn. Bảo vệ hoàng thành, bảo vệ bệ hạ và công chúa là bổn phận của thần. Bệ hạ cũng cần khen ngợi như vậy, trái lại khiến thần khổ thẹn. Có gì mà thần hay không, quan hệ của chúng ta khác với đám văn thần bên ngoài, không cần cách sáo như vậy. Nói đi, muốn ban thưởng gì? Một khi bệ hạ đăng cơ thì có những khác biệt quân thần, những gì thần làm đều là vì bệ hạ, vậy nên thần không cần ban thưởng. Người đấy vẫn cố chấp như vậy. Trước giờ Quế hạ không thích mang theo thì về bên cạnh, lúc nào cũng chỉ có mấy hạ nhân đi theo. Hôm nay xảy ra chuyện này cũng không ứng phó được. Thế này đi, mấy tháng này nhờ ngươi bảo vệ an toàn cho Quế hạ. Ngươi và muội ấy quen nhau từ lúc ở ngoài, thiết nghĩ làm quen một thời gian rồi muội ấy sẽ chịu dẫn hộ vệ theo, thế nào? Thần vẫn còn phải lo việc cấm quân tuần phòng, không thể lúc nào cũng ở cạnh công chúa. Hay bệ hạ để thần sắp xếp mấy huynh đệ quen với công chúa để bảo vệ. Chuyện cấm quân tạm ra cho thống lĩnh đã để hắn tạm làm thống lĩnh thay ngươi, trừ phi ngươi có lo lắng gì khác. Thần không dám. Từ ngày mai thần sẽ đến vị ương cung bảo vệ cho Quế hạ công chúa. Lùi xuống đi. Phủ tướng quân. Đại ca, là ta. Mau mở cửa. Nửa đêm tới đây có việc gì? Đại ca, ta bị điều khỏi chức thống lĩnh rồi. Vào rồi nói. Chính vì vậy thánh thượng đã thưởng cho ta rất nhiều vàng bạc, còn điều ta làm thị vệ bên cạnh công chúa, thuộc hạ không biết thánh thượng có ý gì. Còn chưa đủ rõ ràng sao? Ngoài mặt bệ hạ bảo người bảo vệ công chúa, thật ra là tránh 4 huynh đệ chúng ta cùng phe, muốn giảm bớt thế lực của ta. Trước đây bệ hạ lấy cớ giám sát ngự sử và lễ bộ thị lang kết bệ tham mô, cách chức lễ bộ thị lang lại giảm hết lương bổng của quan văn. Mấy ngày này lại khai đao với ta và công tôn đại ca, muốn giảm bớt thế lực của huynh. Chẳng lẽ hoàng thượng nghi ngờ lòng trung thành của chúng ta sao? Chúng ta là người cùng huyết chiến với hắn trên chiến trường mà. Thánh thượng không tiếc dụ công chúa chơi ván cờ này. Ngươi, công tôn, tiểu cố này là mãnh tướng quân thân, là mãnh tướng thân cận nhất với ta. Động vào các ngươi là muốn chấn chỉnh văn quan tướng võ cân bằng thế lực. Tuy tạm thời bị điều khỏi chức thống lĩnh, nhưng phải chuẩn bị tốt việc bệ hạ sao cho, bảo vệ Quế hạ hết mình. Đợi bệ hạ lo xong đám lão thần kia dĩ nhiên sẽ trọng dụng người lại ngươi. Nói là vậy, nhưng nghĩ đến lại thấy lạnh lòng. Năm đó 5 người chúng ta đồng lòng chiến đấu, uống rượu ăn thịt chiến đấu xa trường rất vui vẻ. Sao bây giờ lại thành cục diện quân thần nghi kỵ? Quân thần nghi kỵ. Con người rồi sẽ thay đổi. Vị trí đó quá cao, quá lạnh lẽo cô độc. Dù là ngươi hay ta, hay bất kỳ ai đi trên con đường gai góc đó một mình đều sẽ biến thành người khác.
Đại ca ta không nói nữa, huynh đừng buồn. Nên là ta an ủi người bị cách chức mới phải, sao lại thành ngươi an ủi ta rồi? Người làm đại ca như ta đúng là tắc trách. Đúng rồi, vụ cung nữ trùng hoa cung đuối nước lúc trước có manh mối rồi, hiện trường có thứ này đôi lại. Đại ca xem đi. Ngọc bội này quen mắt quá, hình như là sống biết lần trước lấy được trên người hái hoa tặc hàng tùng, truy nã. Hai miếng này có hoa văn giống nhau, chẳng lẽ có hàm ý gì đặc biệt? Đây là gia văn của phủ thừa tướng. Sau khi vớt cung nữ lên, ta lập tức mời ngũ tác khám nghiệm. Cung nữ từng bị ngược đãi lúc sống đã phá thân. Chẳng lẽ thừa tướng mới là người hại Lạc Anh cô nương? Không, không phải thừa tướng. Lạc Anh luôn nói người hại cô ta là ta, chứng tỏ người đó có vóc dáng giống ta. Thừa tướng đã cao tuổi, thân hình thấp bé, Lạc Anh không thể nhìn lão ta thành ta được. Có thể bình an vào ngày cổng cung bị phá, còn có thể dùng thế lực của ta hiếp đáp cung nữ. Hiện giờ còn lấy được ngọc bội của phủ thừa tướng nhằm xá họa, chắc chắn không phải người bình thường. Có lẽ người đó luôn âm thầm theo dõi ta, trăm phương ngàn kế làm vậy là muốn làm gì chứ? Chủ tử, nô tỳ mang thuốc cho ngài. Lại đây, bôi thuốc cho ta. Tuân lệnh. À, vết thương này hình như là vết cào. Sao lại dừng? Chẳng lẽ người thân thiết với nhà đầu chết đuối kia muốn xẻo oan cho cô ta? Nô tỳ và cô ấy từng là bạn bè nhưng đã tan vỡ từ lâu. Nô tỳ không thân thiết với cô ấy. Là cô ấy không biết giữ gìn tư thông cùng trị vệ, chết chưa hết tội. Nô tỳ không đòi xẻo oan cho người như vậy đâu. Chủ tử minh giám. Đương nhiên là ta đồng ý tin người. Chủ tử. Chủ tử. Không biết là tên thị vệ nào gan to tậy trời, dám cấu kết với cung nữ dưới chân thiên tử, vậy mà không tra ra được. Chủ tử, ta sai rồi, ta sẽ không nói ra. Cứu mạng. Người bớt phóng túng lại cho trẫm, đúng là bẩn thỉu kinh khủng. Có khuôn mặt của Khương Trầm nhưng lại là phế vật. Người mãi mãi chỉ có thể làm con dọ trong bóng tối. Nữ nhân đó tên Lạc Anh đúng không? Vậy thì cho ta vui vẻ thêm chút nữa nào. Ai? Người là ai? Người muốn làm gì? Lạc Anh, cô có muốn Tần Mộ Tuyết phải trả giá không? Liên Hương đi đâu mà sớm vậy? À, Trác phu nhân, tướng quân có được một cây đèn mới, bảo ta chuyển sang cho Tần cô nương, ta đang qua đó đây. Ồ, không biết là đèn gì, có thể cho ta xem thử không? Nghe nói là đèn khác từ băng ngọc thiên sơn, chạm vào thân đèn sẽ thấy ấm, là đồ tốt không có nhiều đâu. Đúng là tốt, tướng quân tốt với tỷ muội chúng ta quá, có gì cũng muốn cho hai tỷ muội ta. Nếu có việc phải làm gì thì cô đi trước đi, đừng lỡ việc. Vâng, Trác phu nhân. Đi đường cẩn thận, đồ quý giá đừng để đụng hỏng, nếu không biết tướng quân sẽ tức giận thế nào đâu. Liên Hương biết rồi, tạ ơn Trác phu nhân nhận nhò, vậy nô tỳ cáo lui trước. Đây là bọ cạp Bích Tuyết. Đây là bọ cạp Bích Huyết người đó đưa, chỉ cắn một cái là có thể khiến da thối rữa. Tần Mộ Tuyết, cô nhất định phải chịu đau khổ hơn ta gấp bội. Cô nương, tướng quân bảo ta đưa đồ cho cô. Cho ta.
Đây là đàn băng ngọc Tây Vực tiến cống, được điêu khắc từ băng ngọc. Chỉ có ở Thiên Sơn, thân đàn sờ vào thấy ấm áp, đông ấm hè mát. Tướng quân lo cô nương ở một mình trong viện cô đơn nên cố ý tặng cây đàn này cho cô nương chơi. Đúng là cây đàn tốt, tướng quân có lòng rồi. Thay ta cảm ơn tướng quân, cứ nói ta rất thích món quà này. Vâng. Hả? Bỏ cặp. Điều tại nô tỳ không kiểm tra kỹ, cô nương không sao chứ? Không sao, nhưng đang yên đang lành, sao cây đàn lại có bọ cặp bò ra chứ? Nô tỳ tận mắt nhìn tướng quân gói đồ, tuyệt đối không thể xảy ra sai sót được. Mau đứng dậy đi, lát nữa ta tìm đại phu khám là được. Xin cô nương thứ tội, nô tỳ đi tìm đại phu ngay. Đợi đã, bò cặp độc này xuất hiện đúng là đáng ngờ, đồ này là tướng quân tự tay gói, sao có thể lẫn bò cặp vào được? Cô ra khỏi phòng tướng quân có từng đi qua chỗ nào, đụng vào ai không? Sau khi ra khỏi phòng tướng quân, nô tỳ đi theo đường nhỏ, giữa đường có gặp Trác phu nhân. Trác phu nhân nói muốn xem đồ nên mở túi ra, ngoài ra thì không còn có gì nữa. Có lẽ mình đã nghĩ nhiều rồi. Sau mưa bọ cạp hoành hành chắc là rơi xuống lúc mở gói đồ ra. Cô đi tìm đại phu đến khám giúp ta. Cô nương, người đâu mau tới đây. Cô nương ngất xỉu rồi. Mới sáng sớm đã ồn ào chuyện gì? Mộ Tuyết, cô ấy làm sao vậy? Tướng quân, vừa rồi có con bọ cạp chui ra từ gói đèn, cô nương chưa nói được mấy câu đã ngất xỉu rồi. Mộ Tuyết, tỉnh lại, không được ngủ. Tướng quân, ta đưa cô ấy về Thanh Sở Các trước, người mau chóng đi mời đại phu, không được chậm trễ. Liên Hương tuân mệnh. Cô nương, cô nhất định phải bình an. Nói vết thương của tần cô nương trong thì không sao, nhưng không biết bao giờ tỉnh lại. Y thuật của ông ấy có hạn, hy vọng tướng quân vào cung mời Thái Y thì hơn. Tướng quân bây giờ có cần lấy lệnh bà vào cung tìm Thái Y không? Lập tức vào cung, dù có thế nào cũng phải chữa khỏi cho Mộ Tuyết. Vâng, nô tỳ đi tìm người ngay. Hả? Nhiều bọ cạp quá. Tướng quân cứu với. Đa tạ tướng quân. Sao lại có nhiều bọ cạp như vậy ở Thanh Sơ Cát? Không lý nào. Bọ cạp bích huyết. Liên Hương, trên đường đưa đạn ngươi có gặp ai không? Hả? Tần cô nương cũng hỏi nô tỳ như vậy, chẳng lẽ có gì không ổn sao? Nói mau. Dạ, nô tỳ chỉ gặp Trác phu nhân trên đường nhỏ thôi. Trác phu nhân mở cái đèn ra, nói với nô tỳ mấy câu rồi trả nô tỳ, không có gì khác nữa. Lạc Anh. Tướng quân, thiếp bị oan, thiếp chưa từng làm chuyện gì hại đến tỷ tỷ. Vậy sao? Thế cô nói xem tại sao đèn băng ngọc đang yên đang lạnh, qua tay cô lại có thêm một con bọ cạp bích huyết. Thiếp cũng chỉ mở ra xem thử, Liên Hương cô nương cũng ở đó, nếu thiếp có hành động gì nhất định không qua mắt được cô ấy. Cô còn cãi cố. Trước đây thiếp luôn bị cấm túc, bên cạnh cũng đều là người của tướng quân, hoàn toàn không có cơ hội lấy được, càng không có cơ hội nuôi thứ độc vật như vậy. Tuy cô chối cãi đủ được, nhưng ta biết chắc chắn chuyện này có liên quan đến cô. Cô và Mộ Tuyết không phải tỉ muội ruột, Mộ Tuyết chưa từng bạc đãi cô. Khi cung bị đánh phá, cô ấy thà trở thành nô lệ trong phủ tướng quân cũng muốn xin ta tìm cô. Thiết nghĩ khi ở lãnh cung của Hạ Vương cô ấy cũng quan tâm cô như vậy nhỉ. Nhưng cô thì sao? Cô hãm hại cô ấy, đụng đẩy, thậm chí vào lễ hoa triều còn đẩy cô ấy ra trước xe ngựa. Những chuyện cô làm sao có thể khiến ta tin vụ bò cạp bích huyết này không phải cô giở trò sau lưng. Thiếp oan quá, lúc ở lễ hoa triều là vì tướng quân, bệ hạ truyền chỉ bảo tướng quân lập tức đến tuần doanh ở ngoại ô phía tây. Tuần doanh? Ta biết rồi, gọi hàng tuần lập tức xuất phát. Cô cứ quỷ ở đây cho ta, khi nào Mộ Tuyết tỉnh lại thì cô đứng dậy. Vâng. Đợi mà xem từng Mộ Tuyết. Chỉ mới vậy thôi thì chưa đủ đâu. Ở lãnh cung cũng không an phận, đồ hồ ly dụ dỗ vương thượng, rạch mặt cô ta ra, xem cô ta còn hoan hoang được không? Đừng mà. Tiện nhân,
đến đây lột cô ta ra. Ha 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 ha. Chóng mặt quá. Cô nương, cô tỉnh rồi. Vừa nãy ta ngất xỉu sao? Vâng, vừa rồi chính tướng quân đưa cô nương về. Không biết tại sao tướng quân rất tức giận, bắt trắc phu nhân quỳ ngoài cửa đợi cô tỉnh. Anh Nhi đang quỳ. Đầu có tê quá. Anh Nhi. Tỷ tỷ, cuối cùng tỷ cũng tỉnh rồi. Làm anh Nhi sợ chết mất. Anh Nhi còn tưởng tỷ tỷ. Anh Nhi, lời tướng quân nói là thật sao? Là muội thả bộ cặp bích huyết vào đèn sao? Ở kia. Tỷ tỷ, sao tỷ có thể nghi ngờ ta chứ? Không phải ta là muội muội tốt của tỷ sao? Mau bắt cô ta. Có người báo phủ tướng quân, có người trộm ấn tướng quân, dùng để thông đồng với địch phản quốc, hình bộ đến đây bắt giặc. Bắt lại cho ta. Yêu nữ nhà ngươi thật là to gan, lại dám lợi dụng sắc đẹp mê hoặc tướng quân, ăn trộm ấn tướng quân. Anh Nhi. Cô nương, các ngươi làm gì vậy? Quỳ xuống. Ấn tướng quân có thể điều động quân đội đại trần, trộm ấn tướng quân chính là tội chết. Tỷ tỷ, tỷ làm thì nhận đi, có thể bớt chịu khổ. Đưa người về Thận Hình Ti nghiêm khắc tra khảo, nhất định phải bắt cô ta khai ra tung tích ấn tướng quân. Anh Nhi, tại sao? Đáng đời. Đưa đi. Sao các người dám bắt người lung tung ở phủ tướng quân? Đi, mau thả cô nương ra. Không ổn, phải mau báo cho tướng quân. Yêu nữ này cũng cứng xương đấy nhỉ. Đã 5 hình phạt rồi vẫn chưa chịu nói. Không phải ta làm, tại sao ta phải nhận? Ngươi là phế phi tiền triều để cố ý mê hoặc tướng quân phủ tướng quân. Ngươi không phải nô tỳ tiện tịch, cũng không phải thị thiếp. Vậy quan tướng quân trên đã không khả nghi sao? Nói đi, ngươi được ai ra lệnh, sao ngươi lại trộm ấn tướng quân? Sau khi cung có biến, tướng quân quan tâm ta nhận về phủ làm nô tỳ. Ta là dân lành bình thường, đâu ra tiện tịch. Nếu đã vào phủ không có ý đồ, đâu ra người chỉ thị ta trộm ấn tướng quân? Nhân chứng đâu? Lời khai đâu? Vật chứng đâu? Vẫn không khai. Thủ đoạn của Thận Hình Ti chắc nương nương chưa nghe bao giờ nhỉ. Ngươi không nói thì bọn ta có cách bắt người phải khai. Người dám ép nhận tội? Ha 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 ha. Bọn ta không dám ép cung, nhưng nương nương có thể hỏi ván gỗ này có dám kẹp vào cơ thể mình hay không? À! Sao hả? Bây giờ người đã muốn khai chưa? Vô ai? Muốn gán tội thì không thiếu lý do. Thận Hình Ti các ngươi không bằng chứng đã đến phủ tướng quân bắt người. Tướng quân quay về sẽ không dễ dàng bỏ oa đâu. Đến lúc đó xem thử là ngươi cứng xương hay là còng tay của tướng quân cứng xương hơn. Ngươi đừng mang tướng quân ra hù dọa. Có tin đại nhân đừng giận. Nếu thực sự đánh chết yêu nữ này thì không hỏi được gì nữa. Nhà lo lạnh lẽo, hay là chúng ta bỏ đói cô ta mấy ngày xem cô ta còn cứng miệng không? Có lý. Đi, để cô ta ở đây, nghĩ xem nên nói gì không nên nói gì. Nhanh lên, chỉ được ở một lúc thôi, chứ không đỡ có người đến ta không giải thích được đâu. Đa tạ lao đầu. Ồ, tỷ tỷ vẫn ngủ à? Đúng là đã đánh rỗi nhỉ? Anh Nhi. Anh Nhi, tại sao muội hại ta? Hại tỷ? Ha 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 ha. Tần Mộ Tuyết, đây đều là quả báo của tỷ. Ta chưa từng làm gì có lỗi với muội, sao lại quả báo? Tỷ vẫn chưa làm vậy. Tỷ vẫn như vậy, làm ra vẻ vô tội, đúng là khiến người ta chán ghét. Ở lãnh cung người khác đều nghĩ cách đoạt lại thánh sủng, tỷ thì nhàn nhã cắm hoa thưởng trà, phối hương vẽ tranh. Ai cũng nói tỷ không tranh với đời, nhưng không ai thấy rõ vẻ mặt giả vờ đường hoàng cố làm ra vẻ của tỷ. Lúc cung biến ta chặn cửa cho tỷ, kiếm được sống cho tỷ nên mới bị phản quân làm nhục. Nếu không có ta, không biết tỷ đã chết ở đâu rồi, còn có thể thông thả ở đây làm đại tiểu thư sao? Anh Nhi, tỷ lấy lý do chăm sóc ta vào Thính Phong viện đã nói là sẽ bảo vệ ta, nhưng nửa đêm giặc vào lại là một mình ta phải chịu đau khổ. Còn tỷ thì sao? Còn tỷ thì không sao.
2 lần rồi. Tần Mộ Tuyết, nếu tỷ không thể bảo vệ ta thì tại sao còn hứa hẹn với ta rồi lại làm ta tổn thương một lần nữa? Ta nói tỷ biết, anh Nhi đời này muốn đi theo tướng quân, trong lòng chỉ có chàng. Khi ta nghiêm túc hầu hạ tướng quân, tỷ đã làm gì với ta? Đêm trước đại hôn tỷ hẹn hò riêng với tướng quân ân ái, không hề nghĩ đến người muội muội này. Đêm đại hôn tỷ lại không biết liêm sĩ, quyến rũ tướng quân, sau đó còn giễu võ dương ai trong phòng ta. Tỷ tưởng ta không thấy dấu hôn đó sao? Tướng quân nói không sai, quả nhiên là muội tự chuốc quả nhiên là muội tự chuốc thuốc. Đêm đó hắn có dính thuốc của muội, loạn choạng vào Thanh Sơ Cát, ta vẫn còn nhớ đến muội nên đánh thức tướng quân, vậy nên không có làm gì. Im miệng! Ta chưa từng muốn thành với muội, quyến rũ mà muội nói chẳng qua là muội chuốc thuốc bị tác dụng ngược mà thôi. Muội thực sự nghĩ mình vô tội sao? Im miệng! Ta chuốc thuốc, nhưng còn phải tại tỷ sao? Đều là lỗi của tỷ, điều tại tỷ vô liêm sĩ quyến rũ tướng quân, ta làm vậy để giữ trái tim chàng. Muội điên thật rồi. Muội nói muội có con của tướng quân, ta khóc lóc cầu xin thánh thượng không chỉ giữ mạng cho muội, còn ban hôn. Muội không những không cảm kích còn luôn ôm hận với ta. Tỷ nói bậy, rõ ràng là thánh thượng niệm tình cảm của ta với tướng quân. Tình cảm gì? Đó là ta chạy vài dặm đường, hứng chịu rủi ro bị chém đầu lẻn vào cung chẳng thánh giá sinh cho muội. Ta làm nhiều như vậy là muốn bù đắp thiếu sót với muội, hy vọng muội có thể ở bên người mình thích, hy vọng muội hạnh phúc. Muội thì sao? Muội hãm hại, chuốc thuốc, thậm chí còn thả bọ cạp vào đèn muốn hại chết ta. Đừng nói nữa. Tần Mộ Tuyết, cô đến điện Diêm Vương mà sám hối đi. Chết đi. Bỏ cô ấy ra. Ngươi là ai? Điện chủ, cứu ta. Mộ Tuyết, tránh xa cô ấy ra. Ôi! Nói đi, ngươi cho cô ấy ăn cái gì? Không ngờ cô ta còn chiêu dự phòng nữa, vậy mà dám gọi người đến giúp. Là thứ gì thì tự ngươi từ từ đoán đi, dù sao Tần Mộ Tuyết cũng chết chắc rồi. Ta chưa từng giết phụ nữ, ngươi đừng ép ta. Đây là thuận hình đấy. Vừa rồi động tĩnh lớn như vậy chắc bên ngoài nghe thấy hết rồi nhỉ. Ta lại trách phu nhân của Trấn Quốc đại tướng quân, giết ta thì ngươi đừng học sống. Mau lên, có người xông vào. Ngươi tự lo lấy thân đi, nếu cô ấy có mệnh hại gì ngươi cũng phải bồi tán theo. Đây là căn nhà riêng của ta, cô cứ nghỉ ngơi ở đây đã. Vâng, nằm trước đi đã. Đa tạ điện chủ, Mộ Tuyết đã gây rắc rối cho ngài rồi. Sao rồi? Không có gì, chỉ là bên sườn hơi đau thôi. Đám nô tài Thận Hình Ti dám dùng hình với cô. Cô nghỉ ngơi trước, đi, đừng có cử động, ta đi tìm đại phu. Trái nhà đông. Ồ, Khương điện chủ, cơn gió nào thổi ngày đến đây vậy? Hết thôi, đệ tử môn hạ ta bị tra tấn mà hạ độc ở Thận Hình Ti, muốn nhận ngươi đến khám. Không chữa cho người sống. Thần y, Tôn Thế Lạc, ta là đại phu riêng của Khương Trầm ngươi, ngoài ngươi ra không khám cho ai hết, chỉ là một đệ tử thôi, tìm đa đó mà khám cho là xong mà. Cô ấy là người rất quan trọng với ta. Thế Lạc, xin nhờ ngươi. Được rồi, ta đi là được chứ gì. Dạ, đại tướng quân lòng dạ sắt đá của chúng ta cũng có ngày động lòng phàm sao, đúng là hiếm thấy. Đi thôi. Phòng Tần Mộ Tuyết. Đưa tay đi. Sao rồi? Đang xem đây, đừng có rụt phiền quá. Đại phu, có gì ngài cứ nói thẳng, đừng để điện chủ lo lắng. Cô, hết cách cứu rồi. Cái gì? Cả ngươi cũng không cứu được sao? Ngươi là đệ tử sư phụ tự hào nhất mà. Ôi dào, ngươi đừng có vội, ta còn chưa nói xong mà. Đúng là một người đánh một người lo. Nếu là người khác trúng độc này thì có Đại La Thần Tiên xuống cũng không cứu được. Nhưng người trước mặt các ngươi là thần y đỉnh nhất hiện nay, trúng độc gì cũng chỉ là chuyện nhỏ. Tôn Thế Lạc, ngươi dám chơi xỏ ta? Ôi dạ, thấy sắc quên bạn, thấy sắc quên nghĩa. Sao nó mấy con đã đánh người thế? Ngươi tự chữa đi, ta mặc kệ. Ta chữa được chưa? Tính tình xấu xa không thay đổi chút nào. Thứ độc cô nương này chúng là thiên tiên tử, là một loại kịch độc gây ảo giác.
Độc này có thể khiến người ta điên cuồng như thế mà, khiến người ta phát điên, thậm chí là điên cuồng tỏ ra phóng đãng, cuối cùng hai mắt dại ra chết bất đắc kỳ tử. Không biết tại sao cô nương trúng thứ độc ác ôn như vậy. Thiên tiên tử, hóa ra là như vậy. Là muội muội ta hạ độc, không biết bây giờ gọi muội ấy là muội muội có chăm biếm quá không? Ta không biết hiểm khích xử ta với muội ấy sâu sắc đến vậy, muội ấy hao phí tâm tư chỉ muốn ta chết. Kịch tỉ muội tương tàn hả? Kích thích vậy sao? Chơi lớn vậy sao? Tôn Thế Lạc. Được rồi, ta hiểu rồi. Độc đã xâm nhập vào nội tạng trong người, nếu không giải độc nhanh, đợi khi nó phát tác thì ta cũng không cứu được. Xin hỏi thần y phải điều trị cho ta thế nào? Không cần ta chữa, cách tốt nhất đó là cô song tu với Khương Trầm. Song tu? Nó nhỏ thôi. Sao hai người phản ứng dữ dội vậy? Song tu mà ta nói là hai người cùng vận công, vận khí trừ độc, nghĩ đi đâu vậy? Muốn điếc tai luôn rồi. Thuốc thang bình thường chỉ có thể giúp cô áp chế độc tố, nhưng Trấn Quốc Đại Tướng Quân là dòng máu xích dương hiếm có, song tu với hắn có thể giúp cô thanh trừ sạch độc tố, tại sao lại không làm? Không lý do gì Khương Trầm phải cứu ta, có lẽ cả đời này hắn sẽ không bao giờ tha thứ cho ta. Có chuyện gì hay à? Chuyện gì cũng không thể chỉ nhìn bề ngoài. Nó không chừng tướng quân trong lạnh lùng như vậy, nhưng lại là người lương thiện quá trời quá đất thì sao? Sao cô không tự hỏi thử xem? Đúng không, điện chủ? Ngươi có cứu cô ấy không? Điện chủ? Chẳng lẽ điện chủ là Khương Trầm? Máu xích dương không chỉ mình Khương Trầm có, bổn tọa cũng có. Thiên Hút là đệ tử của bổn tọa, bây giờ gặp khó khăn tất nhiên ta sẽ cứu, tại sao phải hỏi? Được điện chủ quan tâm, Mộ Tuyết cảm kích không thôi. Nguy hiểm quá. Ngươi nói sao thì là vậy đi. Vậy để đề phòng này lại cho các ngươi, lúc chữa bệnh cứu người điện chủ phải dịu dàng vào đấy. Cút. Cơ hội hiếm có, người phải nắm lấy đi. Cùng xử với cô ấy không đúng ý người muốn sao? Mau cút đi, thấy ngươi là phiên. Đồ nhỏ mọn, ta nói ngươi mấy câu thì sao, ta mặc kệ đấy, ngươi tự coi mà làm. Thế Lạc quen tự do tự tại rồi, chẳng làm gì nghiêm túc, chỉ biết nói linh tinh, cô đừng trách. Điện chủ và Tôn Thần Y làm vậy để chữa độc cho ta biết mà. Tuy Tôn Thần Y ngăn ngạnh nhưng có thể thấy hai người rất thân thiết. Điện chủ là người chính trực, quan tâm đệ tử môn hạ, lại trượng nghĩa trừ kẻ gian tà, có thể làm bạn với điện chủ chắc chắn không phải là người xấu. Đi, giải độc cho cô. Điện chủ làm sao vậy? Thời gian cô vào U Minh Điện tu luyện chưa lâu, căn cơ chưa vững. Công pháp của ta quá mạnh, chưa chắc kinh mạch của cô chịu đựng được, cô có sợ không? Không sợ, nếu không truyền công, Mộ Tuyết cũng chỉ có đường chết. Thay vì chết lẻ loi không bằng cược một ván, ta vẫn còn tâm nguyện chưa hoàn thành. Được, nếu ta sẽ điều động nội lực dẫn dắt khí mạch của cô, ép kịch độc ra. Lúc truyền công không được tùy ý đứng dậy, nếu không sẽ tẩu hỏa nhập ma, kinh mạch đứt đoạn. Vâng, vận khí lưu chuyển. Dồn xuống đan điện, khí quanh tử phủ. Thân thể như hư không mà vượt hoa nhạc, khí như vọt lên mây mà chấn động bắc thân. Xong rồi. Đã bài trừ hết độc, chắc cô cũng không sao, vất vả rồi. Nhớ sau này cô không muốn về phủ tướng quân nữa, U Minh Điện sẽ sắp xếp chỗ đi cho cô. Không, ta phải quay về. Là anh chỉ là cung nữ của một phi tần không được sủng ở tiền triều, không có căn cơ trong phủ. Một mình cô ta sao có thể có được thứ hiếm hoi như bọ cạp bích huyết, sao có thể cấu kết với Thận Hình Ti? Ta nhất định phải tìm hiểu nguyên do, nếu không tướng quân lún sâu trong bùn mà không biết, ta chết không hết tội. Được, nếu cô đã quyết định thì ta không ngăn cản nữa. Nhưng có phải cô phải nhớ, hễ đã vào U Minh Điện thì cả đời sẽ được U Minh Điện bảo vệ. Đa tạ điện chủ. Lạc Anh, ta sắp về rồi. Hoàng thượng, đại tướng quân đến rồi. Tuyên, tướng quân đến. Vì thần Khương Trầm tham kiến hoàng thượng. Thường hữu ngươi đến rồi, Trẫm nhớ ngươi lắm, thường xuyên giữ người lại trong cung uống trà, đúng là khổ cho ngươi rồi. Được hoàng thượng nhớ đến là phúc của thường hữu, hoàng thượng ngày đêm lo việc nước phải chú ý đến sức khỏe nhiều hơn. Mới nói đến việc nước Trẫm có việc. Nói đến việc nước, Trẫm có chuyện muốn hỏi ngươi. Trẫm lệnh cho thừa tướng nghĩ ra sách lược thu thuế mới, nhưng chính sách thu thuế thừa tướng đưa ra lại quá nặng với dân chúng, không khác gì tiền triệu, ngươi thấy sao?
Hạ vương hoang dâm vô độ khiến quốc khố trống rỗng, thần biết thánh thượng vội lấp đầy quốc khố, nhưng triều cục vừa ổn định, giờ đây là thời cơ khôi phục dân sinh. Thuế má quá nặng, dù có ép buộc thu hết thuế cũng sẽ khiến nhân dân kêu ca, thậm chí chỉ sợ vài năm hoặc mười mấy năm sau đều sẽ đói nghèo khắp nơi, sinh linh than khóc. Vậy ngươi có kế sách gì hay? Giảm nhẹ thuế khóa, trái phái quan viên lãnh đạo dân chúng khai hoang. Tuy tạm thời quốc khố không có sự gia tăng rõ rệt, nhưng không quá 5 năm quốc khố nhất định sẽ tràn đầy, thậm chí còn là kế yên ổn lâu dài. 5 năm. Thời gian quá dài, đợi trẫm suy nghĩ đã, vất vả cho Khanh chạy một chuyến rồi. Thần nguyện san sẻ cùng thánh thượng. Đương nhiên trẫm biết ngươi nguyện san sẻ cùng trẫm. Chẳng qua dạo này trẫm thường xuyên triệu người vào cung, ngươi với Trắc phu nhân mới cưới kia tân hôn mặn nồng, đang là lúc tình trạng ý thiếp, cô ta không trách trẫm cứ xử chân ngươi chứ. Hôm nay thần đến đây để xin thánh thượng một ân điển. Thần xin hoàng thượng thu hồi mệnh lệnh cho thần bỏ Lạc Anh. To ghen, ngươi và Lạc Anh là trẫm đích thân ban hôn, ngươi làm vậy là muốn trẫm thu hồi thánh chỉ, sáng ban chịu bỏ hay sao? Hoàng thượng đăng cơ phế bỏ binh phụ, đổi thành ấn tướng quân 4 phương điều động binh quyền, sao một phương quan trọng nhất cho thần bảo quản, để che mắt người khác. Thần để đồ xả trong phủ tướng quân, còn đồ thật thì mang theo người. Lạc Anh trộm món đồ xả muốn đổ tội cho người khác, là tự ý đưa người vào thận hình, ti dùng tư hình. Ấn tướng quân có thể điều động hàng vạn binh mã, nếu đồ thật rơi vào tay giặc thì hậu quả khó mà tưởng tượng. Lạc Anh trộm ấn tướng quân trước rồi đổ tội cho người khác, dùng đến tư hình, đây là điều thất đức thứ nhất. Đứa con trong bụng Lạc Anh vốn không phải con của thần, đây là điều thất đức thứ hai. Mong thánh thượng minh giám cho phép thần bỏ tội nữ Lạc Anh để cô ta rời khỏi phủ tướng quân. Đủ rồi, cô ta có tâm tư này cũng là do Khương Trầm ngươi sơ sẩy mà nên. Hoàng thượng, ngươi là vậy là tát vào mặt trẫm. Hoàng thượng, tóm lại trẫm không cho phép ngươi tự ý bỏ Lạc Anh, trẫm không muốn nói nhiều, ngươi lui xuống đi. Hoàng thượng, xin hãy đồng ý lời khẩn cầu của thần. Hoàng thượng, ngươi đi đi. Đưa tướng quân ra ngoài. Vâng. Thần cáo lui. Tướng quân đừng sốt ruột, tuy hoàng thượng nói chuyện hơi gắt, nhưng trong lòng vẫn thiên vị tướng quân. Đại tướng quân đừng để bụng. Hoàng thượng cử Ngũ Chí Tôn sẽ tự suy nghĩ chu toàn. Chúng ta làm nô tài, làm thần tử cũng khó nhìn thấu được thánh ý, đúng không? Đa tạ công công an ủi, bản tướng quân sẽ nhớ. Cung tiễn đại tướng quân. Lộng Ngọc Hiên. Phu nhân trừ được mối lo trong lòng, sắc mặt tốt hơn trước nhiều. Trước đây trong cung chỉ thấy làm việc vất vả, không ngờ hôm nay nhìn hoa cỏ này lại thấy hợp mắt lạ thường. Phu nhân hoàn thành tâm nguyện tất nhiên là tốt. Ngày mai tranh thủ các chỗ hoa này, cắm một ít vào phòng tướng quân, chắc chắn tướng quân sẽ thích. Trong lòng phu nhân nghĩ đến tướng quân mà biết chắc chắn sẽ nhớ đến phu nhân. Nhanh mồm nhanh miệng. Muội Tần Mộ Tuyết, không phải tỷ bị nhốt vào thận hình ti rồi sao? Nhờ tướng quân che chở, không ngờ ta còn có thể sống sót trở về. Không được như ý muội, chắc muội thất vọng lắm nhỉ. Ta không thể chết như vậy được, phải khiến người hãm hại ta cũng nếm thử cực hình mới được chứ. Tần cô nương tha mạng, là ta trộm tướng quân ấn, đổ tội cho cô nương, không liên quan gì đến phu nhân hết. Ta chỉ nhất thời hồ đồ, ta không muốn hại cô. Muội mới thành hôn không lâu mà đã dạy chó bên người ngoan thế này rồi, tỷ đúng là hổ thẹn không bằng. Nhà hoàng nói linh tinh thôi, không thể xem là chứng cứ. Nhưng tỷ ngốc thật đấy. Ngốc đến mức nghĩ ta gả cho tướng quân là cứu được mạng ta, mà không biết mọi đau khổ của ta là do tỷ mà ra. Chính gương mặt này, ta rất hận gương mặt này, nghĩ mình là đúng của tỷ. Tỷ bắt ta chịu đựng hết những thứ này, vậy nên ta phải hủy hoại tỷ. Phu nhân cũng sao chứ? Tỷ dám đánh ta? Bổn phu nhân là Trắc phu nhân, trấn quốc đại tướng quân, hoàng thượng oan hôn, hoàng thượng tuyệt đối sẽ không tha cho tỷ đâu. Cái tác này của ta chỉ là trưởng bối dạy muội quy củ thôi. Tỷ. Lạc Anh, muội đừng quên, lúc đó ta liều chết vào cung hoàng thượng để cứu muội, vậy nên mới xin được cho muội hôn ước giữ mạng này. Thánh thượng khen đó là hành động dũng cảm, nó hai chúng ta thân như tỉ muội, tình sâu nghĩa nặng. Bây giờ muội vu oan cho ta là bội tính bội nghĩa, lòng đang giả sói. Muội nói xem, thánh thượng sẽ tin lời ai đây?
Tỷ cũng chỉ là người thường, bây giờ ta đang mang cốt nhục của tướng quân, đời này tỷ đừng hòng thắng được ta. Người hại Lạc Anh, không phải ta sẽ tìm ra hung thủ. Tần cô nương, dù có chuyện gì xảy ra cô nhất định phải đứng về phía tướng quân là người tốt. Anh Nhi, đứa con trong bụng muội thật sự là con của tướng quân sao? Muội nhìn rõ mặt người đó thật sao? Mặt? Ta... Tỷ có ý gì? Đồ tiện nhân này, đừng có chuyện ngắm vào ta, đừng có vu oan cho ta và con của tướng quân. Ta không dùng đến những thủ đoạn hạ lưu đâu, dù sao ta cũng không phải muội. Tần Mộ Tuyết, phải mưu tính cho sau này nhiều hơn rồi. Tần Mộ Tuyết đáng ghét, dám lập vậy với mình. Vỏ cặp độc không phát tác, vào thận hình ti vẫn có thể lành lặn đi ra. Tần Mộ Tuyết đúng là sống dai. Nam nhân cứu Tần Mộ Tuyết đi là ai? Sao ta chưa từng thấy người đó đi cùng Tần Mộ Tuyết? Đúng là vô dụng. Cái gì? Một ván cờ tốt vậy mà người lại không ngắm lấy cơ hội lật đổ Tần Mộ Tuyết, đúng là khiến ta quá thất vọng. Thứ gì vậy? Cửa ngầm? Sao phủ tướng quân lại có cửa ngầm? Đào cánh cửa này đúng là rất tốn công, nhưng sau này có thể dễ dàng gặp ngươi, rồi cũng bớt được nhiều phiền phức. Kể ra thì lần trước ngươi đánh đặng vào lọng ngọc hiên của ta, lần này lại đào cả cửa, nghênh ngang vào phủ tướng quân. Các hạ là ai? Tại sao muốn giúp ta? Xử mình cho tốt, ít hỏi chuyện của ta đi. Hôm nay tướng quân đòi bỏ cô trước mặt hoàng thượng, nếu không có ta nói đỡ trước mặt thánh thượng, e là cô đã bị đuổi khỏi phủ tướng quân rồi. Ta... Nếu muốn bảo vệ đứa con trong bụng chiếm vị trí phu nhân của phủ tướng quân, cô buộc phải có tích lũy và sản nghiệp riêng, không thể dựa vào hết vào phủ tướng quân. Hả? Nhưng ta không biết làm ăn gì hết, cũng không có vốn gì để mở cửa hàng buôn bán. Đây là ngân phiếu và khế đất, cô cầm lấy đi. Chỉ cần cô ngoan ngoãn nghe lời ta sẽ giúp cô báo thù, giết hết người làm cô tổn thương. Được, Lạc Anh ta sẽ không ngồi yên chờ chết đâu. Ai? Là ta, Tôn Thế Lạc. Hạ kiếm đủ tịnh chứ Tần cô nương, cô đáng sợ quá đó. Xin lỗi. Chỉ tại thần y không nói trước với Mộ Tuyết tự lẻn vào phủ tướng quân chỉ là trùng hợp thôi. Không biết nửa đêm tới đây có việc gì không? Cô hỏi hắn đi, biết vậy ta đã cho hắn đi trước rồi. Điện chủ. Không hiểu sao gặp lại điện chủ thấy hơi ngại. Có gì đó mau, Quế còn phải luyện công. Biết rồi, nói nhiều thế. Ta sắp ra ngoài đi chơi rồi, ta đã viết phương thuốc rồi, chế thuốc cho cô uống đúng giờ sẽ không sao. Nhưng nói ra thì thể chất của cô cũng không tệ, bị tra tấn dùng độc mà còn luyện công được, nếu có cơ hội ta thực sự muốn khám kỹ cho cô. Hả? Nói chuyện chính. Không phải ta nói thêm vài câu với Tần cô nương đâu sao? Ai kia lại nói cơn ghen rồi à? Đây, cho cô cái này. Y thư. Sách này lại nhiều năm trước ta tình cờ có được, y thuật của ta phần nhiều là nhờ nó mới có thành tựu nhỏ. Thỉnh thoảng cô có thể xem thử, hậu chút bản lĩnh cũng không đến nỗi bị hạ độc, có thể tự cứu mình. Là điện chủ bảo ta đưa cô, điện chủ tốt với cô như vậy cô phải chăm học đấy. Biết rồi. Đi thôi, đừng lỡ dở việc luyện công của đệ tử ta. Bọn ta đi trước đây, luyện công chăm chỉ nhé. Cung tiễn điện chủ, đa tạ thần y giúp đỡ. Y thư, có lẽ đây là cơ hội tốt để thay đổi hiện trạng của mình. Vài ngày sau, Thanh Sơ Cát. Quả nhiên, vết sẹo do tên bắn lúc trước hoàn toàn biến mất rồi. Ngọc diện cao được ghi trong tầng thị tạp y lục lại thần kỳ như vậy thật. Nhờ có quyển y thư này cũng không uổng công mình lấy thân thử uống thuốc, cuối cùng đã có thể bắt đầu kế hoạch thực hiện rồi. Nhưng bây giờ vẫn cần một người giám sát mình chế tạo thứ này, phải tìm một người đáng tin mới được. Tóm lại, ăn trước đã, bụng đã meo rồi. Không mau kéo ra ngoài cho ta. Cút ra khỏi phủ tướng quân cho ta,
Nếu loại bệnh lao này làm hại đến con ta thì ta sẽ lấy mạng ả. Phu nhân tha mạng, nô tỳ không bị lao, chỉ là nổi mụn đậu bình thường thôi. Mau đứng dậy, phu nhân đã lệnh ngươi dám không nghe. Lạc Anh, mới mấy ngày không gặp sao muội thành người điêu ngoa vậy rồi? Cô nương. Lại là tỷ. Bây giờ bản phu nhân mang thai thân thể quý giá, lại tiện tỳ này bị bệnh lao còn đi lại trong viện, đừng trách bản phu nhân vô tình, tỷ đừng có lo chịu bao độc. Đục cùng là phận nô tài với nhau, muội cũng biết làm việc vất vả, việc gì phải làm khó tỷ muội mình. Ta là Trắc phu nhân tướng quân, cô ta mắc bệnh bẩn thỉu thì đáng chết. Tần Mộ Tuyết ngươi vừa bẩn vừa đê tiện như thì nên chết luôn cùng cô ta. Ồ vậy sao? Tần Mộ Tuyết, tỷ làm gì? Trắc phu nhân, đây là tay của người mắc bệnh truyền nhiễm mà muội nói, bây giờ chạm lên mặt muội rồi, hay là muội đi khám ngay đi. Tần Mộ Tuyết bị đồ tiểu nhân bị ổi, nếu ta nhiễm bệnh thì sẽ kéo tỷ chết theo. Mau đi khám đi, nếu không khuôn mặt nát ra, tướng quân không gặp muội nữa đâu. Đáng ghét. Cô nương, Nhược Trúc đa tạ ân cứu mạng của cô nương, bệnh của ta không chữa được, cô mau cho ta đi đi, đắc tội phu nhân ta sẽ liên lụy đến cô nương. Mau đứng dậy, vừa rồi ta nói thế chọc tức lại anh thôi, cô đừng để tâm. Nô tỳ không dám, nếu ta nói ta có thể chữa mụn đậu cho cô thì sao? Thật sao? Nếu cô nương cứu được nô tỳ nguyện hầu hạ cô nương cả đời, không hai lòng. Đừng hở tiếng là quỳ chúng ta cũng như nhau cả, cứ trông cậy vào ta. Nào, bôi cái này vào đi. Đến giờ rồi. Mau nhìn đi. Đây là ta sao? Ta đã nói đảm bảo biến cô thành mỹ nhân mà, chỉ là vấn đề thời gian thôi. Sao nào, không chỉ nó hết nốt đậu mà da cũng sáng bóng hơn trước đúng không? Đa tạ cô nương là cha mẹ tái sinh của Nhược Trúc nguyện hầu hạ cô nương cả đời. Mau đứng dậy, sao lại quỳ nữa? Nếu đã hầu hạ ta thì phải nhớ đấy. Tần Mộ Tuyết ta không giữ người yếu đuối bên cạnh, đầu gối phải cứng, đừng hở tí là quỳ. Thay vì khóc lóc thì không bằng nói cho ta tại sao cô lại mắc bệnh này. Bẩm cô nương, bệnh đầu này xảy ra cũng rất là kỳ lạ. Mấy hôm trước, Trác phu nhân nói muốn ăn bánh hấp, sụt nô tỳ đến Thừa Ảnh hồ mua. Sau khi đó thì không thấy gì, nhưng khi về thì mặt bắt đầu ngứa, gãi xong thì nổi mẩn cả mảng, sao nó thành thế này? Bên hồ sao? Mình nên tự đến hồ đó một chuyến. Nhược Trúc, bây giờ cô lập tức ra ngoài mua cho ta một vị thuốc, một bộ châm bạc, sau đó ra phố nghe ngóng xem gần đây có ai mắc bệnh giống cô không. Vâng, nhưng mà cô nương muốn mở y quán sao? Không, ta chỉ đọc sách y chơi thôi, học chơi thôi, cô mau đi đi. Vâng. Nhược Đan tỷ tỷ, mau nhìn kìa, đó không phải là Nhược Trúc sao? Mặt cô ta vội vàng không biết đi đâu nữa, cũng không ra chào tỷ tỷ một tiếng, không hiểu quy củ chút nào. Hình như bệnh của Nhược Trúc khỏi hẳn rồi, phải mau chóng bẩm báo cho Trác phu nhân mới được. Lộng Ngọc Hiên. Cái gì? Vết loét trên mặt Nhược Trúc khỏi hết rồi sao? Sao có thể? Nô tỳ tận mắt nhìn thấy Nhược Trúc được Tần cô nương đón đi, nửa ngày sau thì khỏi bệnh. Lại là tỷ ấy biết y thuật từ lúc nào? Tay của ta bệnh đậu. Chẳng lẽ là bị Nhược Trúc kia lấy? Nhất định là Tần cô nương cầm tay Nhược Trúc chạm vào phu nhân mới mắc bệnh. Nô tỳ đi mời đại phu nhân, nhất định người sẽ không sao đâu. Còn không mau đi đi. Vâng. Điều tại Tần Mộ Tuyết, điều tại cô ta, là cô ta hại mình nhiễm bệnh này. Nếu là người đó chắc sẽ cứu được mình. Không, hắn phải cứu mình vào phòng mật tìm hắn. Tối quá. Này, người ở đâu, mau ra đây. Sao, vội vàng tìm ta như vậy có chuyện gì? Là ngươi, mau cứu ta. Ta biết ngươi có cách chữa bệnh cho ta đúng không? Cô rất thông minh, chỉ có ta mới có thể cứu cô. Thuốc này tên là Linh Phụ Tán, sau khi cô dùng xong sẽ khỏi ngay. Mau đưa ta. Ta biết ta sẽ không sao mà. Nghe nói dạo này Hòa Văn
quận chúa sắp vào kinh, còn có nữ quyến quan viên địa phương đi cùng. Dạo này loại bệnh đậu này đang bùng lên trong kinh, nếu quận chúa không cẩn thận bị bệnh đậu. Nếu lọt vào mắt xanh của quận chúa, ta không chỉ có được chỗ dựa vững chắc là quận chúa, càng có tiền bạc bất tận, trở thành chính thất của tướng quân là chuyện nằm trong tầm tay. Trẻ người nhỏ dễ dạy, không hổ là người ta nhìn trúng. Đây là phương thuốc linh phụ tán, muốn dùng thế nào đều tùy cô. Ta rất mong chờ cô mang đến cho ta bất ngờ gì. Đông người quá. Không hổ là thắng cảnh trong kinh, mới sáng sớm Hồ Thừa Ảnh đã đông người thế này, thật náo nhiệt. Nhiều cây liễu và hoa hạnh như vậy, xem ra là do thứ này mà ra. Nhường đường, nhường đường. Quận chúa dạo chơi hồ, người không liên quan tránh ra. Quận chúa. Trong đội hình này chắc là Hòa Văn quận chúa được sủng nhất bây giờ, cô ấy vào kinh lúc nào? Nhiều quan quyến đi cùng như vậy, Hòa Văn quận chúa ai thật. Mình phải rút mau thôi, đừng rước phiền phức. Tần Mộ Tuyết. Cô là Liêu Quý Nhân. Ở Tiền Triệu, hình như cô ta và Hoàng Quý Phi rất thân thiết. Xem ra sau khi cung bị phá, cô ta cũng sống không dễ. Trong thế này chắc là được phân làm nô tỳ bên cạnh quận chúa. Sao cô lại ở đây? Đây không phải phế phi Tiền Triệu hả? Sao? Hạ vương ngã ngựa rồi thì chạy đến tìm quận chúa làm chỗ dựa. Đại tướng quân của cô đâu? Ồ, ta quên mất. Cô không lọt vào mắt tướng quân, trái lại để thị nữ của mình trèo lên giường, tiếc thật. Hả? Thời đại thay đổi, quý nhân lại làm tiện tịch, còn có tâm tư chơi trò cung đấu Tiền Triệu. Dạo này cô còn đau lưng không? Tấm thân già này em là hậu hạ quận chúa cũng được bất tầm tâm nhỉ? Hay là về nghỉ đi? Cô dám mắng ta dạ? Kiệu của quận chúa đã đi ra đằng trước rồi, không nhanh đuổi theo cẩn thận bị phạt đấy. Cái gì? Tần Mộ Tuyết, sau này ta sẽ tính sổ với cô. Quý nhân cẩn thận, đừng để bị trật eo. Tân Hoàng đăng cơ đã bao lâu rồi còn ra vẻ quý nhân nữa. Nhưng cũng là người số khổ, chịu khổ theo Hoàng Quý Phi của Tiên Hoàng thôi, còn học theo chủ đạn kệ mạnh hiếp yếu nữa. Dương Kiệu, lâu lắm rồi không ra ngoài chơi, ta muốn tự xuống đi. Quận chúa cẩn thận. Bổn quận chúa vào kinh lần đầu, phiền các vị tỉ muội bầu bạn, lát nữa dạo hồ xong chúng ta đi uống trà. Các tần thiếp đều biết, đều hết lòng vì quận chúa, nương nương, không có ai không vui hết. Quận chúa, cảnh ven hồ đẹp như tranh, tần thiếp đi dạo nói chuyện cùng người nhé. Mình đã tra rõ sau khi Nhược Trúc tới đây mới nổi mụn, may mà trước khi mình tới đã bôi linh phụ tán, bây giờ chỉ đợi quận chúa. Mùi mùi có lòng quá, vậy chúng ta đi thôi. Dạo quận chúa. Tiện tiệt. Đi xe ngựa cả người, đường mệt mỏi, may gặp được phong cảnh đẹp như vậy, cũng thấy được an ủi phần nào. Hoa mơ liễu rủ trong hồ tương phản rất thú vị, rất tao nhã, thấy bách tính được sống yên ổn, bổn quận chúa thấy mà vui. Quận chúa? Quận chúa, người làm sao vậy? Không sao, chỉ là bỗng nhiên bị chóng mặt, có lẽ là do đi đường mệt quá. Quận chúa, mặt của người, sao mặt của người đột nhiên mọc nhiều nốt vậy? Cuối cùng cũng nổi rồi, ra tay thôi. Cái gì? Quận chúa, ven hồ này, sách y có nói. Gió tà thổi bên ngoài, mặt nổi vết ban đỏ, phát nhanh và khó đáng. Ý là gió thổi lẫn phấn hoa khiến da mặt bị chịu tổn thương gây bệnh đột ngột. Tần Bổ Tuyết, cô ta làm gì ở đây? Mùi mũi đây là dân nữ Tần Mộ Tuyết, là nghĩa tỷ của Trắc phu nhân Lạc Anh của Trấn Quốc đại tướng quân. Nha đầu bên cạnh ta bị nổi mụn do đi bên hồ, dân nữ phải bôi thuốc cho mới khỏe, vậy nên đến đây xem nguyên nhân là gì. Đúng lúc gặp quận chúa. Đây là thuốc dân nữ dùng, nếu quận chúa không ngại thì thử một lát sẽ khỏi ngay. Đáng ghét, vậy mà bị cô ta tranh trước. Không, cô ta hoàn toàn không biết y thuật, chuyện Nhược Trúc chỉ là trùng hợp thôi. Nếu chữa mà làm quận chúa chết thì cô ta sẽ chôn thân ở đây. Tỷ tỷ tinh thông y thuật diệu thủ hồi xuân, quận chúa nương nương có thể đi tỷ thử xem. Vậy phiền vị mùi muội này lấy ra thử đi, nếu chữa được thì bản quận chúa sẽ thưởng lớn. Quận chúa yên tâm, sao cho ta? Có tác dụng thật sao? Không biết nữa. Nhìn cô nương này nó không chừng là được thật đấy. Nhìn xem thế nào. Đến giờ rồi, quận chúa không sao rồi.
Ồ, thế là khỏi sao? Nhìn đi. Các ngươi nhìn ta làm gì? Mặt quận chúa khỏi hẳn rồi, nhanh quá. Thể chất mỗi người khác nhau, thời gian khỏi cũng khác nhau. Thể chất của quận chúa tốt hơn nên nốt mụn lặn rất nhanh. Đáng ghét, cô ta học thuật ở đâu trong thời gian ngắn như vậy, lại bị cô ta giành trước. Thứ thuốc này thần kỳ như vậy, tên gì thế? Bẩm quận chúa, thuốc này là do dân nữ chế dùng cho bệnh lần này, tên là Ngọc Diện Cao. Chế ra. Tỷ tỷ đừng có nói bừa. Tỷ tỷ đừng có nói nữa. Quận chúa, tỷ tỷ của thần tiếp chỉ là ăn may chữa được cho quận chúa thôi, nếu có gì mạo phạm mong quận chúa đừng trách. Dựa vào vận may chữa được cũng rất là giỏi rồi, huống chi vừa rồi kia tới đây cô ấy còn nói cái gì mà cây liễu với gió độc. Gió tà thổi bên ngoài mặt nổi vết ban đỏ, phát nhanh và khó đoán. Mùa này nhiều tơ liễu và cánh hoa bay, những người mẫn cảm dễ mắc bệnh cấp tính, nhưng cũng chỉ trong nguy hiểm thôi chứ không lây. Nếu dùng cách chăm cứu điều trị thì mất nhiều thời gian, vậy nên dân nữ dùng thuốc bôi là có thể khỏi ngay. Nguyên nhân và triệu chứng đều nó cụ thể như vậy, rõ ràng là Tần cô nương tinh thông y thuật, hiểu biết đôi chút thôi, sự việc gấp gáp quận chúa không sao là tốt rồi. Tỷ tỷ giấu ta vất vả quá, vậy mà ta không biết tỷ tỷ âm thầm nghiên cứu thuốc, sao tỷ tỷ không nói cho ta để ta cũng giúp đỡ. Trong thời gian ngắn như vậy cô ta học y thuật từ đâu? Đúng vậy, muội muội lời nấy nói quan tâm ta, sao muội không biết nhỉ? Cô ta trở nên nham hiểm như vậy từ lúc nào? Mạch tượng rất ổn định, sức khỏe không có gì đáng ngại. Cô là Tần Mẫu Tuyết đúng không? Ta sẽ bẩm lên bệ hạ xin thưởng cho cô. Trước đây ta luôn được một thần y là Tôn Thế Lạc khám cho, không ngờ chúng ta mới gặp lần đầu mà thuốc của cô đã phù hợp với thể chất của ta như vậy. Tôn Thế Lạc? Sao cô quen à? Đó là bạn của ta. Quả nhiên bạn bè của thần y đều là thần y. Ngọc Diện Cao của cô tốt như vậy hay là ta chi tiền cho cô sản xuất, coi như trả ơn cô với Tôn thần y? Cái gì? Quận chúa muốn giúp Tần Mẫu Tuyết? Quận chúa, những thần y đó phần nhiều là bị bợm giang hồ, mong quận chúa nghĩ lại. Phu nhân lạ thật, Thế Lạc là bạn của tướng quân, không phải bị bợm giang hồ. Cô là trắc phu nhân của tướng quân, sao lại chưa nghe đến tướng quân nhắc đến? Thế Lạc đã chữa khỏi bệnh ho nhiều năm của ta, cô có gì dị nghị? Tận thiếp lo cho sức khỏe của quận chúa nên lỡ lời, xin quận chúa thứ tội. Thôi, thiết nghĩ cô cũng có lòng, lui đi. Đợi đã. Quận chúa, đây là phù dung cao dùng dược liệu quý giá Lạc Anh xin được, bổ âm dưỡng nhan, hy vọng quận chúa nhận cho. Ồ, 2 tỷ muội các cô đều biết chế thuốc, hay đấy, cầm lên xem nào. Hộp ngọc tinh xảo quá. Hộp ngọc tinh xảo như vậy là chỉ có thể làm hộp đựng, vậy thuốc bên trong chắc chắn rất tốt. Không được. Phù dung cao này không thể nhận được. Tỷ của quận chúa nhưng cũng không thể không cho ta tặng đồ tốt cho quận chúa chứ. Tần Mẫu Tuyết, cô muốn bợ đỡ quận chúa đúng không? Quận chúa không thích kẻ tiểu nhân chỉ biết a du nịnh hót đâu. Phù dung cao có vấn đề hay không? Cô tự thử không phải biết hay sao? Chắc chắn thuốc này không có vấn đề, tỷ quá cẩn thận rồi. Quận chúa đã nói thế thì ta tự thanh minh vậy. Đau quá. Tần Mẫu Tuyết, tỷ đã làm gì? Ngửa muội có thể thấy phù dung cao muội cho quận chúa quả thực dùng rất nhiều loại dược liệu quý. Chẳng qua dùng thuốc quan trọng ở việc điều hòa, dùng thuốc bổ bừa bãi chỉ khiến dược tính quá mạnh mẽ, cháy da chỉ là một trong các triệu chứng. Nhưng cũng chỉ hơi đau thôi chứ không hại đến mạng, muội chịu đựng chút đi, dù sao đây cũng là muội thử thuốc cho quận chúa mà. Lạc Anh cảm thấy không khỏe phải về phủ khám đại phu trước, không làm phiền quận chúa nương nương dạo hồ nữa. Lạc Anh cáo lui. Lui đi. Tần cô nương, đứng lâu vậy chắc cũng mệt rồi, hay là ngồi xuống uống chén trà với ta? Vâng. Mời quận chúa dùng trà. Trà nghệ của Tần cô nương rất tốt. Đa tạ quận chúa khen ngợi. Nếu hôm nay Lạc Anh không tới, ta cũng không biết tướng quân thành thân, không biết là chuyện từ lúc nào. Khoảng tháng trước, chuyện này nói ra thì dài, sau này có cơ hội ta sẽ từ từ kể cho quận chúa. Bên cạnh tướng quân có người bầu bạn cũng tốt, chỉ là thương cho Quế Hạ công chúa. Sao lại nói vậy? Quế Hạ tỷ tỷ đi theo thánh thượng và tướng quân cùng lên phía bắc, cũng cùng nhau liều mạng vượt qua núi đao biển lửa. Tỷ ấy vẫn luôn ái mộ tướng quân, chỉ là không biết tại sao thánh thượng mãi không chịu gật đầu. Bây giờ tướng quân cưới muội muội của cô rồi, chắc tỷ tỷ đau lòng lắm. Hóa ra là vậy, ta không biết còn có chuyện cũ như thế.
Nói ra thì hổ thẹn, Mộ Tuyết và công chúa có duyên gặp mặt mấy lần, chỉ là lần nào cũng gặp công chúa không vui. Tỷ ấy chơi với các ca ca từ nhỏ, ghét nhất là các cô nương yếu đuối hay ra vẻ. Nếu cô chân thành thì tỷ ấy sẽ tốt với cô. Ta thấy cô không giống người như vậy. Có lẽ do tướng quân cưới lại anh nên tỷ ấy chút giận sang cô đừng để trong lòng. Mộ Tuyết không dám. Hôm nay ta phát bệnh đột xuất, đa tạ ngọc diện cao của cô, nhưng mùa này không chỉ mình ta mắc bệnh, ban đầu cô nói thì nữ cạnh mình cũng bị. Ta muốn mua lại phương thuốc của cô đưa vào sản xuất, tạo phúc cho dân, ý cô thế nào? Thật không? Đây là ý tốt của quận chúa, thứ cho Mộ Tuyết không thể bán phương thuốc cho quận chúa. Ồ, tại sao? Thật lòng không giấu, ta đang định mở một hiệu thuốc để nhiều người hơn được dùng ngọc diện cao hơn. Nếu quận chúa có lòng thì có thể đầu tư, ta sẵn lòng chia 4 phần lãi hàng năm. Cô thành thật đấy. Được, ta đầu tư cho cô mở tiệm, nhưng ta không cần lãi. Cô chuyển cho thiện đường giúp ta được không? Quận chúa thiện tâm, Bộ Tuyết bái phục. Hả? Mới sáng sớm cô ấy đã ra ngoài rồi. Vâng, tướng quân, sáng nay tờ cô nương cầm lệnh bài, chìa khóa ra ngoài một mình rồi. Dạo này trong kinh thành có dịch bệnh, không yên ổn. Ngươi cho người âm thầm theo cô sau, rồi để cô ấy rơi vào cảnh nguy hiểm. Võ công tờ cô nương đã tốt hơn nhiều, tỉ muội bình thường không thể cô ấy cửa đi gần nữa. Nghe nói cô nương đã thu nhận một nha đầu, tướng quân dặn nha đầu đó để mắt tới sẽ hợp lý hơn chút. Được, thế thì làm vậy đi, có tin tức gì đến báo cho ta. Tướng quân. Được rồi, Hàng Tùng, ngươi đi dắt ngựa tới cho ta muốn ra ngoài một chuyến. Bây giờ mình bị thương, nếu như có thể tiện thể nhào vào lòng, hắn thấy mình có thai nhất định sẽ không đẩy ra. Ôi chao, chóng mặt quá, không đứng nổi. Người đâu? Đau quá. Này, diễn xuất tệ quá rồi đó. Hàng Tùng, dìu cô ta dậy, đừng nằm trước cổng phủ tướng quân mà mất mặt. Vâng, phu nhân cô không sao chứ? Đáng ghét, đúng là ác độc, vậy mà lại né tránh, đau thật đấy. Muội có thai phải cẩn thận chút. Muội vừa bị thương, đi đường phải vững vàng chút, không phải lòng ai cũng nhào vào được đâu, lỡ như ngã thật thì sao? Tần Mộ Tuyết, sao cô ta về nhanh như vậy? Ta bị thương không phải vì tỷ sao? Lấy tính mạng đứa bé ra để mưu kế, muội không xứng làm mẹ. Không cần tỷ lo. Tướng quân, anh nhi không khỏe xin cáo lui trước. Vậy đã đi rồi, không thú vị chút nào. Cô ấy trở nên sắc bén như vậy từ bao giờ? Lần đầu tiên nhìn thấy cô ấy như vậy cũng rất thú vị. Đây là gì? Ngươi lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Ta không nhớ phủ tướng quân có khoản chi này nhỉ? Cái này, con nói chuyện quận chúa đầu tư ngọc diện cao với hắn không? Nhặt được. Người nghĩ ta ốc sao? Được rồi, thật ra hôm nay ta ra ngoài kêu gọi đầu tư, ta định mở một hiệu thuốc ở Kinh Thành. Lừa đảo. Cầm đi. Cái này cho ngươi, tịch thu ngân phiếu, sau này có rắc rối thì có thể đến tìm ta. Bên ngoài đều là lừa đảo, đừng để bị lừa. Thỉnh thoảng ngươi cũng dựa vào ta chút, không tốt sao? Chẳng lẽ ta còn không đáng để ngươi dựa dẫm bằng người ngoài? Tướng quân, hắn nói vậy là có ý gì? Thứ vô liêm sĩ, cướp đầu tư của quận chúa thì thôi, còn ngang nhiên lấy tiền của tướng quân như vậy. Phu nhân, không phải nô tỳ lắm lời đâu. Người là phu nhân chính thức của tướng quân, lại là được thánh thượng ban hôn. Tuy đợt cô nương từng làm chủ, nhưng bây giờ chỉ là người bình thường. Người tức giận với cô ta làm gì? Cô thì biết gì? Ta không ưa cái vẻ thanh cao của cô ta, lại còn quấn lấy tướng quân không buông. Phu nhân đừng tức giận, nô tỳ biết lỗi rồi. Cô đi làm giúp ta chuyện này, làm tốt ta sẽ không giận. Bây giờ cô theo ta tức là người cùng thiện với ta, có chuyện gì tất nhiên ta sẽ bảo vệ cô. Vâng. Phố Mịch Kim. Kẹo hồ lô lạnh đây. Vào xem son phấn lưu hành nhất hiện nay. Khách quen mời vào đi mấy người. Nhật Trúc, chỗ này đông người phải báo sát chút nữa đi lạc không dễ tìm đâu. Vâng cô nương. Nếu nói nơi náo nhiệt nhất Kinh Thành thì là phố Mịch Kim rồi. Tất đất tất vàng, chỉ cần mở cửa hàng ở đây chắc chắn có thể làm ăn được. Hôm nay có một cửa hàng cho thuê, vị trí không tồi, chỉ là đối thủ cạnh tranh cũng nhiều. Nghe nói chủ cũ tính tình kỳ lạ, không biết hôm nay có thuận lợi thuê phòng được không? Có thuận lợi thuê được không? Cô nương làm chuyện gì, Nhật Trúc làm theo là được. Cô nương chuẩn bị kỹ càng chắc chắn sẽ lấy được cửa hàng. Các vị chớ nóng vội.
Hôm nay cho thuê của tiệm ra tại các vị ủng hộ như vậy, chỉ là giờ lành chưa tới, vẫn chưa thể mở cửa. Đã đợi bao nhiêu lâu rồi, mau mở cửa đi. Đúng đấy. Ta bắt đầu đợi từ đêm qua rồi, không phải cho thuê đâu sao, làm khó những thu buôn như chúng ta làm gì. Đúng chỗ này rồi, cửa hàng mở cửa là có thể vào, đừng gấp. Vâng, mau mở cửa. Giờ lành đã đến. Tiếp theo mời thiếu chủ nhà ta ra nói yêu cầu lần cho thuê này. Sao lại là hắn? Triệu Khôn Viêm. Tần cô nương, cô ấy cũng muốn thuê cửa hàng. Sớm biết cô ấy đến ta đã không làm màu vậy rồi. Nhưng ta ép tặng cho Tần cô nương, cô ấy lại nghĩ ta muốn làm nhục cô ấy, thì sao không thể làm cô ấy không vui được? Sao vậy? Quy định của ta là ai giỏi thì được. Hôm nay rất nhiều người đến thuê cửa hàng, để công bằng ta thể ra đề, ai có thể trả lời được cửa hàng bỏ không của Triệu gia sẽ cho người tại đó thuê. Giải đề, chúng ta đều xuất thân lái buôn, học văn thơ lễ nhạc ở đâu bao giờ, làm sao mà giải? Cô nương làm sao đây? Đợi thêm đi, nghe công tử nói sao đã. Quen ngôn, bưng lên. Đến rồi thiếu gia. Thiết nghĩ mọi người đều biết, Triệu gia chúng ta khởi nghiệp từ hương liệu. Chỗ này có 5 loại hương liệu, ai có thể tạo ngưng tâm hương từ nguyên liệu trên cây này, mà 5 mùi hương không xung đột thì người đó có tư cách thuê cửa hàng. Hoa, cam, nhài, cỏ yên hương, mấy loại hương liệu này vốn có mùi xung đột, làm sao chế thành một loại hương được, khó quá, ta đi đây. Để ta, không phải ngưng tâm hương thôi sao, ta kinh doanh hương liệu nhiều năm làm được ngay. Mời vào trong. Ta nhất định phải lấy được cửa hàng ở khu đất vàng này. Thứ gì đây, đây đúng là thuốc độc đúng không, sao lại có màu này? Thối quá. Xin lỗi, không đạt. Cái gì? Còn ai muốn thử không? Đến lượt ta. Ta... Đợi đã. Phu nhân nhà ta muốn thử. Đường phu nhân, cô ấy cũng đến thuê cửa hàng. Chế tạo hương liệu không khó, phủ của ta có vô số hương liệu được trong cung ban thưởng. Hôm nay cửa hiệu này phải là của ta. Hóa ra là Đường phu nhân hạ cố đến đây, Khôn Viêm thỉnh an phu nhân. Miễn lễ. Mời phu nhân. Nghe nói thiếu gia Triệu gia là người nói một không nói hai, rất tuân thủ quy tắc. Cũng được, ta lệnh tuân thủ quy củ. Vậy người đâu? Có. Bản phu nhân không tiện ra tay trên phố, thì nữ của ta sẽ làm thay ta. Thôi rồi, Đường phu nhân không xử lý cỏ yên huân đã nghiện cùng hương liệu, sợ là hỏng rồi. Phu nhân, ngân tâm hương của người có mùi yên huân quá nồng, e là thất bại rồi, rất tiếc. Vậy sao? Vậy thì tiếc thật, nô tỳ của ta học nghề không tốt, chê cười rồi. Phu nhân, trong phủ dạy ngươi đã quên hết rồi, về luyện tập tử tế đi. Phu nhân tha mạng, phu nhân tha mạng. Đúng là có yên huân khó xử lý, nếu không phải người tinh thông hương liệu thì rất khó để ngửi được mùi. Phu nhân tự nói mình dùng hương liệu quý thạch quanh năm lại không quên, lại quên không cho thị nữ biết cách khử mùi, chắc chắn là không cẩn thận có sơ sót đúng không? Tần cô nương vào rồi, chắc thiếu gia sẽ không thiên vị trước mặt Đường phu nhân chứ. Bình tĩnh nha. Tặng cô ấy. Ô, phế phi Tần thị cô cũng đến cửa hàng thuê, cô cũng đến thuê cửa hàng sao? Đúng vậy. Tại sao cô ta sẽ phải giúp ta? Nếu cô biết khử mùi cỏ yên huân chắc chắn là tinh thông hương liệu, tại sao vẫn vào? Chẳng lẽ lãnh cung cũng có hương liệu quý giá cho phế phi sử dụng? Phu nhân nói đùa rồi, gần đây Tần Mẫu Tiết bắt đầu nghiên cứu cách điều chế hương liệu, chắc chắn không hiểu bằng phu nhân, ta chỉ đến đây thử vận may thôi. Vậy sao? Nếu cô có cách thì cho bản phu nhân mở mang tầm mắt đi. Mộ Tiết xin phép. Vậy ta bắt đầu đây. Không hổ là nữ tử ta thích, thủ pháp này đúng là chuyên nghiệp. Chế thành viên. Hoàn thành rồi, đây chính là ngân tâm hương công tử muốn. Wow, ôi giỏi quá. Cô ta ăn gian, vừa rồi cô ta có cho thêm đồ vào đó. Đây không phải. Ta nói mà, phế phi lãnh cung lấy đâu ra hương liệu quý giá, hóa ra là ăn gian. Triệu công tử, ngươi muốn cho người như vậy thuê cửa hàng sao? Mộ Tuyết, ta có thể xem ống đun của cô không? Công tử cứ xem. Sao, đúng là cô ta ăn gian rồi chứ. Đây là cỏ băng phách, mùi khói của cỏ yên huân rất khó sự khử. Ở biên giới Vân Nam, các thương lái buôn lương hương liệu sẽ dùng nó nấu với cỏ băng phách.
có cỏ băng phách thêm vào, 5 hương liệu mới có thể hòa quyện với nhau một cách hoàn hảo. Đây là cách mà người chế hương lâu đợi ở kinh thành cũng không biết. Tần cô nương, cô thực sự rất giỏi, thế mà lại biết cách này, xem ra cô thực sự là người hiểu hương liệu. Cái gì? Triệu công tử quá khen. Nó là dùng 5 loại hương liệu làm thành gương tâm hương. Tiện nhân Tần Mộ Tuyết này tự ý thêm một loại, rõ ràng là ăn gian. Chẳng lẽ Triệu công tử muốn thiên vị tiện nhân này trước mặt bản phu nhân? Cô ta chỉ là một tiện phi tiền triệu để bám trấn quốc tướng quân thôi. Đường phu nhân, chẳng qua cô ý vào chức ban của tiểu Triệu tướng quân là và tỷ tỷ là hoàng hậu nương nương nên mới ngông cuồng hênh hoang như thế. Nghe nói Đường phu nhân là thứ nữ nhân ngoại thất sinh, hoàng hậu nương nương là con của đại nương tử chính thức. Hồi nhỏ phu nhân sống cũng không dễ dàng đúng không? Cô và Tần Mộ Tuyết đều không dễ dàng. Phu nhân mở miệng ngậm miệng gọi tiện nhân, đều là nữ tử, việc gì chuyện ép nhau như thế. Ta đã nói rồi, tiệm cho người giỏi thuê, dù ta bỏ trống tiệm này cũng tuyệt không cho cô thuê. Chỗ này của ta không hoan nghênh loại phụ nữ đanh đá vô học, mời cô về cho. Quan ngôn, tiễn khách. Vâng. Đứng đây! Người dám nói chuyện với ta như thế, có tin ta cắt đứt tường tài lộc của Triệu gia, đóng hết cửa hiệu của các ngươi không? Triệu gia chúng ta là kinh thương trăm năm, qua bao triệu lại có từng sợ sóng gió. Phu nhân nếu muốn thử thì cứ tự nhiên. Ngươi, Triệu Khôn Viêm, ngươi nhớ cho ta nhất định sẽ báo thù ngươi, báo thù Triệu gia. Không ngờ lại cho người có thân phận như vậy thuê cửa tiệm tốt như thế, ta được mở mang rồi. Phu nhân, nô là tỳ nữ của Lạc phu nhân, trắc phu nhân của tướng quân. Lạc phu nhân nói có cách trừng trị tên đó. Bây giờ người đang đợi phu nhân ở tiệm trà ngã rẽ, phu nhân có muốn gặp không? Vẫn được. Đây là khế ước đã viết, Mộ Tuyết, cô xem đi. Mỗi tháng 300 lượng, trả theo năm. Mộ Tuyết, chỗ này là vị trí cửa hàng tốt nhất trên phố Mịch Kim, mỗi tháng kiếm được 500 lượng cũng dư giả. Tiền của quận chúa và tướng quân đưa cho tuy có hơn 1.000 lượng, nếu vị thuê cửa hàng mà dùng hết luôn sau này phải làm sao? Nếu cứ lấy tiền của quận chúa lại không thu được lợi ích thì quận chúa rút đầu tư thì phiền phức. Sao vậy? Cô có gì khó xử hay sao? Hay là... Thật lòng không xấu, cửa hiệu ta thuê là để mở hiệu thuốc cùng Hòa Văn quận chúa. Hòa Văn quận chúa? Cô quận chúa mới vào kinh đấy à? Đây là một trong những món đồ ta chuẩn bị bán, tên là Ngọc Diện Cao. Chỉ cần bị dị ứng nổi mụn, bôi lên mặt nửa nén hương sẽ đỡ. Hàng của chúng ta tốt, lại được quận chúa chống lưng, lợi nhuận một năm chắc chắn chỉ cao chứ không thấp. Chỉ cần huynh cho ta thuê cửa hàng với giá 50 lượng một tháng, ta sẽ chia 2 phần lợi nhuận cho huynh, đảm bảo thu nhập cuối năm của Triệu gia cao hơn giá thuê. Nếu không đạt được, ta sẵn làm cho Triệu gia toàn bộ phương thuốc trong cửa hàng, không thu tiền. Đúng là hàng tốt. Chốt. Vậy chúng ta cũng không tham lam, phiền Triệu công tử để lại cả người của cửa hàng nhé. Người của mình quản lý cửa hàng, các huynh cũng yên tâm đúng không? Hè, ta không nói ta không có tiền thuê người đâu. Được, nghe theo cô. Tiểu hồ ly, tính toán hay đấy, đuôi cáo lộ ra hết rồi. Chốt, hơi đôi. Cô nương, không, bây giờ là bà chủ rồi. Bà chủ Tần đi thông thả, có rảnh thường xuyên ghé út phủ uống trà. Đa tạ Triệu quản sự, không cần tiễn nữa. Thiếu gia, Tần cô nương đi xa rồi vẫn còn nhìn sao? Người sắp thành hầu vọng thê rồi. Nhưng mà nói cũng phải, Tần cô nương thật sự rất sống. Tần cô nương, ta chỉ muốn gần cô thêm chút nữa. Một chút là được. Cô nương, không ngờ cô giỏi như vậy. Cửa hàng chỗ này mà thuê được 50 lượng một tháng. Đây cũng là cách giải quyết khi hết cách. Vốn khởi động chỉ có ít vậy, tiêu hết thì còn đâu tiền mở cửa hàng nữa. Nhưng quận chúa lấy 4 phần lợi nhuận, chịu chẳng phải cô nương chỉ còn 4 phần thôi sao? Ha ha, nhìn thì hơi ít. Nhưng bây giờ đã có quan hệ lợi ích với quận chúa và Triệu gia rồi. Sau này cửa hàng có chuyện gì trong cung và Triệu gia đều sẽ giúp đỡ. Đây là lợi ích mà 6 phần lãi nằm trong tay không đổi được. Vậy nên cô nương không thật sự những 6 phần lãi kia mà là để tìm chỗ dựa cho cửa hàng. Cô nương sống tiểu hồ ly giỏi tính toán quá. Nhược Trúc ngốc, cái này gọi là một hòn đá trúng 2 con chim. Cô nương không được nói ta ngốc. Ha ha ha, Nhược Trúc ngốc. Cô nương. Cô nương sẵn sàng mở cửa rồi. Nhược Trúc đón khách. Rẽ Xuân Hiên mở cửa, giảm 20%, mời khách quan vào trong. Xem thử đi, Ngọc Diện Cao hảo hạng. Có mụn thì trừ mụn, khử độc, không có thì cấp nước dưỡng da, trả lại làn da xinh đẹp. Có thần kỳ vậy không? Mau vào xem thử.
Mời khách quan vào trong. Hả? Tướng quân. Tướng quân, sao ngài lại tới đây? Dạo này hình như Hàng Tùng không khỏe, ta đến đưa Ngọc Diện Cao cho cô ấy, không phải đến gặp ngươi. Nhưng sáng sớm hôm nay ta ra ngoài mới gặp Hàng Tùng, trông cô ấy hồng hào khỏe mạnh lắm mà. Ta nói là có. Ta biết rồi, tướng quân muốn đến xem ta thì cứ nói thẳng, hẹp hòi quá. Đừng hỏi nhiều vậy. Ta đi trước đây, tối lại lúc về nhớ mang 2 lọ Ngọc Diện Cao. Này, chúc mừng ngươi. Nửa canh giờ trừ mụn khử độc, thứ hương cao nào mà dám khen quá lời vậy. Đến phá hoại sao? Trưởng quỹ, Triệu Lượng Bình. Tiểu thư này, Ngọc Diện Cao là đồ độc quyền sáng chế của Đãi Xuân Hiên chúng ta, nghe thì có thể hơn quá lời nhưng là cần cô thử sẽ biết là hàng thượng hạng. Nhìn cửa hàng này trang hoàng, thẩm mỹ của chủ các ông cũng chẳng tốt mấy tốt. Còn bình sứ này nữa. Bình này dùng chất liệu đơn giản hương cao, thứ phẩm như vậy còn thật sự tưởng rằng ai cũng là kẻ ngốc, mắc bẫy của các người. Cô nương cẩn thận. Những thứ này dễ vỡ, mong cô nương cầm cẩn thận. Ta là chủ của Đãi Xuân Hiên, cũng là người sáng chế ra Ngọc Diện Cao này. Cô có thắc mắc gì có thể hỏi ta. Cô là chủ. Ba chủ, hình như có cô ta đến phá hoại. Đừng vội, đánh giá đồ tốt hay xấu cũng phải dùng mới biết được. Cửa hàng vừa khai trương tặng bình Ngọc Diện Cao này cho cô làm quà. Trên trán cô nương toàn là mụn bọc, có lẽ là do nóng trong người nên bớt nóng giận thì hơn. Sao cô biết? Chẳng qua ta được sư phụ chỉ điểm biết chút y thuật. Chứng mụn của cô không phải bệnh nặng, nhưng Ngọc Diện Cao cũng có chút tác dụng. Cô nương không tin có thể thử qua. Nếu nửa canh giờ không đỡ thì ta sẽ chịu trách nhiệm trên lời vừa nói vừa rồi. Đây là cô nói đấy. Vâng, vậy vào trong đi, chỗ này không tiện. Sao lại như vậy? Chứng bệnh mấy năm trên mặt ta đã khỏi rồi. Cô nương, vừa rồi tiểu thư nhà ta nói chuyện hơi mạo phạm, không phải cố ý đâu. Tiểu thư nhà ta là đích trưởng nữ của nội các Lý đại nhân, chứng mụn trên mặt tiểu thư lặp lại nhiều lần, khám nhiều đại phu rồi không đỡ, thời gian trước còn phải gặp Lan Băm nên mới nóng nảy vậy. Nội các học sĩ, đích trưởng nữ nhà quan tứ phẩm, không sao, khi mới điều chế ta cũng giật mình vì hiệu quả của nó. Yên tâm, thứ này của cô rất tốt, bây giờ ta sẽ về đề cử cho các muội muội khác, coi như xin lỗi vì xin lỗi cô vì lúc trước đã thất lễ. Vậy thì đa tạ, phát tài rồi. Lộng Ngọc Hiên. Phu nhân có tin tức rồi. Chúng ta không có cửa hàng ở khu đất tốt, chỉ có một sạp hàng, hoàn toàn không có cách tới xem. Vậy tức là không bán được chút nào. Vô dụng. Phu nhân bất giận. Liêu phu nhân nói gần đây các tiểu thư nhà công hầu tổ chức tiệc trà đã thông qua quận chúa và mời Tần Mộ Tuyết, công chúa cũng sẽ tham gia. Ta cũng không nói cho Liêu phu nhân biết nguyên liệu, đều làm theo lời dặn của người. Một khi mở hội giám định nhất định sẽ khiến Tần Mộ Tuyết ngã ngựa. Tốt lắm. Vậy phải xem Đường thị làm việc có dứt khoát không? Dìu ta ra ngoài phơi nắng đi. Vâng. Tần Mộ Tuyết, lần này không ai cứu người được nữa, chịu chết đi. Cô nương, quận chúa phái người đưa thư tới. Mang tới đây. Gửi Tần Mộ Tuyết, hôm nay đã Xuân Hiên khai trương, tiểu thư công hậu nghe danh Ngọc Diện Cao thần kỳ đều muốn thử, bèn nhờ Quế hạ công chúa mời Thái hậu tổ chức hội giám định hương cao hương dược ở Từ Ninh cung vào ngày mai. Đã Xuân Hiên cũng được mời, mong Tần cô nương chuẩn bị kỹ, nhớ lấy. Hòa văn quận chúa. Cô nương, cô nghĩ sao về chuyện này? Đã Xuân Hiên vừa khai trương, tiếp mời của hậu phủ đến nhanh như vậy, chắc chắn là có vấn đề hay là để quận chúa đi thay? Không, ta tự đi. Tại sao chẳng lẽ giống như trong sách nói, biết rõ núi có hổ vẫn đi về phía núi có hổ? Là không vào hang hổ, không bắt được hổ con. Nhưng cô nương, ta hơi lo, phu nhân tiểu thư trong cung, nhiều người xấu, ta cùng vào cung với cô nhé. Tỷ tỷ. Anh Nhi. Yên tâm, ta nhất định sẽ tóm hết đuôi hộ liêu của mấy người có ý đồ xấu kia.
Từ Ninh Cung. Trong buổi giám định hôm nay, Thái hậu nương nương cũng có mặt. Chút nữa các chủ tử truyền hương thì cẩn thận chút, đừng có vụng về làm hỏng chén ngọc chọc giận chủ tử. Vâng, đi mau đi. Sân trước. Ai ra ở trong cung bí bách những ngày qua, hiếm khi có mấy tiểu bối các ngươi đến hầu hạ. Quế Hạ triệu các ngươi làm buổi giám định gì đó, tuy ai ra không biết là gì nhưng đã sai người chuẩn bị một ít điểm tâm trà bánh, các ngươi ăn có quen không? Đồ trong cung Thái hậu tất nhiên là tốt nhất, chúng con được ăn đã là nhờ ơn công của chúa rồi. Đúng vậy. Lúc ở tìm để người Đường thị này vẫn luôn hậu hạ Thái hậu và công chúa, ta còn tưởng cô ta làm phu nhân tướng quân rồi sẽ sửa cái thói xu nịnh, kết quả vẫn không khác gì. Hả? Hình như quận chúa không thích Đường thị lắm, đã ảo giác sao? Đừng nói những chuyện này vội, bữa giám định hôm nay có hương gì hay, mau trình lên cho hoàng tổ mẫu xem thử. Người đâu? Trình lên. Gần đây trong kinh thành phổ biến một loại hương cao, đó là lạc hà mà Thiên Thủy Hiên mới chế ra. Tráng chiều bay cùng chim vụ, sông thu cùng màu với trời. Hương đầu của lạc hà là mùi hoa thủy tiên nhẹ nhàng, sau khi tiếp xúc với da nóng lên sẽ dần chuyển sang mùi gỗ, cuối cùng là thành mùi quýt ngọt nhàn nhạt. Sống như nắng sau cơn mưa, cầu vòng xua tan mây mù, như ở giữa nước sông mùa thu, nói liền với bầu trời rộng lớn hòa chung một màu. Hả? Thơm quá. Từ sau Vãn Phong hương được Thiên Thủy Hiên điều chế kia, chỉ có lạc hà là bán đắt nhất. Nghe nói Vãn Phong được Triệu công tử chi nhiều tiền mua lại, trở thành hương cao độc quyền của hắn, nhưng mùi của lạc hà này không thua kém chút nào. Lạc hà bắt đầu thu hút bướm bay quanh, đúng là loại hương kỳ diệu. Nếu vậy ta sẽ mua lại phương thức điều chế, tặng lạc hà cho hoàng tổ mẫu, chỉ có hoàng tổ mẫu mới chết ngự được mùi hương này. Công chúa thật hiếu thảo, nhưng thần tiếp nghe nói hôm trước Triệu công tử mua lại Vãn Phong để cho thuê cửa hàng ở phố Mịch Kim, hình như là đã Xuân Hiên gì đó, hương cao nhà họ là có sức ảnh hưởng ngang với lạc hà. Quả nhiên là nhắc đến ta, biết ngay Đường thị này không dễ bỏ qua mà. Ngọc diện cao của Đã Xuân Hiên rất thần kỳ, nghe nói bôi lên một lúc là chữa được mụn, không có mụn thì có thể dưỡng da, làm da sáng ngời ngay lập tức. Công chúa không ngại thì xem thử, nó không chừng có thể dâng thêm phần lễ. Hoàng tổ mẫu, người thấy sao? Nghe các ngươi nói, ngọc diện cao này đúng là thú vị. Uyển Nhi, mau mang cho ta xem, nếu thực sự là đồ tốt, ai ra sẽ thưởng cho con. Thái hậu nương nương Uyển Nhi chỉ mang lạc hà tới, không có ngọc diện cao. Nhưng mà hôm trước ái nữ của nội các Lý đại nhân Lý Hy Giao có đến Đại Ngọc Hiên. Đúng lúc hôm nay trưởng quỹ Đại Ngọc Hiên ở đây, không bằng mời Hy Giao tới giới thiệu mọi ngọc diện cao cho mọi người. Tiểu nữ Lý Hy Giao bái kiến Thái hậu nương nương. Thái hậu nương nương vạn phúc kim an. Bình thân. Hy Giao, ai ra từng gặp ngươi nhiều lần, chỉ là lúc đó ngươi hay đeo mạng chia mặt, ai ra không nhìn rõ. Hôm nay hình như ngươi không đeo mạng, chữa được mụn rồi. Sao? Chuyện này cũng là do ngọc diện cao. Bẩm Thái hậu nương nương, đúng là ngọc diện cao đã chữa khỏi chứng mụn cho Hy Giao. Hôm trước Đại Xuân Hiên mở cửa, Hy Giao đi ngang qua, vốn chỉ muốn phá lời đồn về ngọc diện cao, không ngờ ngọc diện cao thần kỳ như vậy, thật sự có thể khiến da ta khôi phục mịn màng như lúc nhỏ. Nếu Hy Giao đã làm chứng thì chắc chắn thứ này phải đúng như lời đồn, chút nữa nhờ Hy Giao thể hiện cho chúng ta xem được không? Ta? Trưởng quỹ Đại Xuân Hiên cũng ở đây, không bằng trưởng quỹ dâng một ít lên cho Thái hậu nương nương chứng kiến. Má, cảm giác không bình thường. Này không chuẩn bị âm mưu quỷ kế gì đợi mình đấy chứ. Dân nữ Tần Mộ Tuyết, trưởng quỹ Đại Xuân Hiên thỉnh an Thái hậu nương nương, công chúa điện hạ, Thái hậu công chúa vạn phúc kim an. Là cô, trưởng quỹ Đại Xuân Hiên lại là tỷ tỷ của Tiện Tỳ Lạc Anh. Quế Hạ, con quen cô nương này sao? Dân nữ chỉ là một thảo dân, sao có vinh hạnh được gặp công chúa điện hạ, chắc công chúa điện hạ nhìn nhầm rồi. Công chúa, ngọc diện cao này là do Tần cô nương làm ra, rất hữu dụng, có thể coi cô ấy là thần y đấy. Ha ha, không dám. Dâng lên. Hôm nay ta giới thiệu ngọc diện cao này cho các tỷ tỷ, chứng mụn nhiều năm trên mặt ta khỏi được là nhờ nó đấy. Chuyện gì thế này? Hơi chóng mặt.
Lý cô nương. Lý cô nương tắt thở rồi. Trong thuốc có độc, người đâu hộ giá. Bắt nữ tử kia lại. Ta... Dừng tay. Thái hậu ở đây, đừng hòng ngông cuồng. Cứu người quan trọng, đợi Thái y đến đã. Còn cô ta? Áp xả vào thiên rau, đợi điều tra rõ ràng rồi xử lý. Lý cô nương e là quy tiên rồi. Chết rồi, chẳng lẽ là Ngọc Diễn Cao? Vừa rồi cô ấy vừa dùng Ngọc Diễn Cao đã chết. Trước đây ta cũng từng dùng, chẳng lẽ ta cũng... Đây là Ngọc Diễn Cao, từng cô nương đích thân điều chế. Sao đang yên đang lành để có người chết chứ? Người đâu? Bắt lấy. Ta bị oan, không thể nào. Thái hậu. Trước đây Hòa Văn cũng từng dùng Ngọc Diễn Cao, đến bây giờ cũng không sao. Chắc chắn Ngọc Diễn Cao không có vấn đề, nhất định ở đây có sai sót gì đó. Dừng tay. Hòa Văn, con cũng dùng qua thứ này, vậy bây giờ có chỗ nào không thoải mái không? Thái hậu, con cũng có cổ phần ở Đại Xuân Hiên của Tần cô nương, chúng con kiếm tiền quyên góp cho thiện đường, sao Tần cô nương có thể hạ độc vào thuốc? Không thể nào. Cái gì? Quận chúa có cổ phần, về chuyện này phức tạp rồi. Kiểm tra. Nương nương, đúng là trong cao này có độc. Lão thần hành y nhiều vài chục năm, dám dùng tính mạng đảm bảo trong cao này quả thật có kịch độc. Cái gì? Ngọc Diện Cao đã bán hàng trăm bình, chưa từng có tiền lệ trúng độc. Vả là Ngọc Diện Cao trình lên hôm nay không chỉ qua tay bệnh cô ấy, chắc chắn Tần cô nương bị oan. Lý cô nương vẫn còn mạch đập, cứu người đã. Không thể nào, Thái y đã bắt mạch rồi, sao cô ta còn sống được? Nhất định là tiện phụ nhà ngươi muốn thoát tội. Đúng sai tội lỗi gì, đợi cô nương tỉnh lại sẽ rõ. Sao Đường phu nhân không cứu người trước lại còn cắn ta không buông? Đạo lý gì thế? Ngươi... Tần cô nương. Ta làm sao thế này? Tỉnh rồi, cô nương tỉnh rồi. Ngọc Diễn Cao bị hạ độc, cô vừa bôi lên thì ngất xỉu. May mà cô trúng độc không sâu, chỉ mới rơi vào trạng thái chết giả. Ta bị trúng độc. Không thể nào, trước khi ta mang lên đã cho tỉ muội thử, sao chỉ riêng bình này bị hạ độc? Chỉ riêng bình này? Cô nương, ngoài cô đã còn ai đụng vào bình Ngọc Diễn Cao này nữa, cô còn nhớ không? 20 bình ta mua từ Đái Xuân Hiên, mỗi khi đều ở trong kho. Hôm nay lúc ra ngoài mới mang vào cung, khi dùng thử các tỉ muội đều vây quanh, hình như có ai từng đụng vào rồi. Mùi này... Tần cô nương có phát hiện gì không? Kỳ lạ, hộp Ngọc Diễn Cao này ngửi mùi không giống trong cửa hàng lắm. Ngọc Diễn Cao trong cửa hàng có mùi gỗ của trầm hương làm nền, pha thêm mấy loại hương hoa, mùi hương vốn nên thanh ngọt. Nhưng bình Ngọc Diễn Cao này lại có thêm mùi đắng, mùi này là trúc đào. Có người cố ý cho trúc đào vào Ngọc Diễn Cao. Tổ mẫu, tình thế ở đây bất ổn, người vẫn nên về nổi cát, tránh trước nhé. Không. Nhiều người dậy trước đã, ta muốn xem có ai ra ở đây, kẻ nào to gan dám hạ độc trong cung yến. Người và đồ ngoài cung muốn vào đây nhất định phải qua nội quan, y quan kiểm tra 2 lần, đồ đạc cần có người chuyên thử độc mới có thể dâng lên cung yến. Chỗ Ngọc Diễn Cao này là lý giúp cô nương mang từ phủ vào, sau khi kiểm tra mới được các tiểu thư phu nhân sử dụng, vậy nên bây giờ chắc chắn người hạ độc ở trong cung yến này. Độc trúc đạo không thể mang từ ngoài vào, vậy chỉ có một khả năng. Nếu ta nhớ không nhầm thì trong cung chỉ có một chỗ có trúc đào, đó là con đường phía sau khung Ninh cung hoàng hậu ở. Đường Ninh cung, Đường phu nhân, cô đến cung Ninh cung thỉnh an hoàng hậu rồi mới đến đây đúng chứ? Cô nói gì vậy? Vậy là có ý gì? Cô muốn vu oan việc hạ độc cho ta? Tần cô nương, trong cung nói gì làm gì cũng cần có chứng cứ. Cô vừa nói người vào cung cần qua kiểm tra, sao Hình Nhi có thể hạ độc? Và lại Hình Nhi là muội muội ruột của hoàng hậu, thỉnh an là chuyện bình thường. Nếu cô tùy ý định tội có biết hậu quả không? Lục sát bình thường đương nhiên là không ra. Mấy trò vặt trong cung thế này dân nữ thấy nhiều rồi. Muốn cho độc trúc đào vào Ngọc Diễn Cao ngay trước mặt mọi người mà không ai biết, nhất định phải tiếp xúc với Ngọc Diễn Cao. Thiết nghĩ bây giờ độc vẫn còn trong móng tay của cô nhỉ, Đường phu nhân.
Người ngậm máu phun người. Người muốn làm gì? Chỉ cần thử là biết, Đường phu nhân có dám không? Hình nhi, chỉ cần con lật móng tay lên là có thể đổ oan. Bây giờ ai ra nhất định sẽ thay con phạt người bịa đặt. Đáng ghét, chẳng lẽ chết ở đây sao? Thái hậu nương nương, không, mẫu hậu, tại sao Hình nhi phải làm vậy chứ? Hình nhi là muội muội của tỷ tỷ, là phu nhân tướng quân, tại sao phải ra tay với tiểu thư và phu nhân trong cung yến? Nếu hôm nay giở móng tay lên, Hình nhi sẽ phải chịu sự nghi ngờ này, e là không thể rửa sạch được, thưa mẫu hậu. Hoàng tổ mẫu, chuyện này liên quan đến thể diện hoàng gia, không thể tùy hứng mà làm, tạm thời áp xuống thì hơn. Chuyện này e là có uẩn khúc, cung yến hôm nay kết thúc tại đây, đưa thái giám cung nữ kiểm tra xuống hỏi kỹ càng. Nhưng đừng nói nữa. Thái hậu, công chúa khởi giá. Thái hậu, cung tiễn thái hậu. Tần Bổ Tuyết, ngươi đợi đấy cho ta. Công chúa, người nghĩ gì về chuyện hôm nay? Về chuyện hôm nay chính là chuyện trút đảo cung yến. Người nghĩ có phải Tần trưởng quỹ hạ độc không? Không thể nào, rõ ràng là có người muốn chơi xấu của ta. Người có biết Tần trưởng quỹ ở Đã Xuân Hiên là chủ nhân trước của tiện tỳ đeo bám tướng quân không? Nghe nói cô ta là phế phi trong lãnh cung của Hạ Vương, tuy bây giờ là người dân bình thường, thân phận vẫn rất khó xử, vậy nên có người không vừa mắt cô ta cũng không lạ. Nô tỳ chưa nghe nói chuyện xưa của Tần trưởng quỹ, nhưng nghe về sự thần kỳ của Ngọc Diện Cao, công chúa dùng nó chắc chắn sẽ xinh đẹp như ngọc, khiến người khác mê mệt. Người dẻo miệng quá. Quế hả? Không được. Thứ này có độc, không thể dùng được. Nhiếp tướng quân, có người bỏ độc vào trong lọ thuốc, chỗ công chúa cũng có dược cao tương tự, không thể dùng được. Huỳnh buông ta ra trước. Mạc tướng thất lễ, công chúa thứ tội. Chuyện trên cung yến đã qua rồi, Ngọc Diện Cao đưa tới chỗ ta đã được kiểm tra trước, nhưng huynh vừa làm đổ đồ của ta, huynh đền thế nào? Mạc tướng nghe nói chuyện ở cung yến, trong lòng hốt hoảng, chỉ lo cho an nguy của công chúa, không nghĩ được nhiều như vậy là lỗi của Mạc tướng. Mạc tướng sẽ mua một lọ Ngọc Diện Cao khác dâng lên cho công chúa, mong công chúa đừng trách tội. Thôi, huynh đứng dậy đi. Nhiếp tướng quân là người thẳng tính, chuyện này bỏ qua đi. Còn nữa, đừng gọi ta là Quế Hạ, gọi ta là công chúa điện hạ. Rõ. Nhiếp tướng quân mau đứng dậy đi, công chúa không truy cứu nữa, còn không mau đa tạ. Mạc tướng đa tạ công chúa khoan dung, đêm nay Mạc tướng canh gác bên ngoài, công chúa yên tâm nghỉ ngơi. Biết rồi, mau ra ngoài đi. Đồ đầu gỗ. Rõ. Đúng là đồ ngốc. Ai đấy? Muộn thế này rồi ai còn đến nữa? Đến đây. Mộ Tuyết. Tướng quân sao ngài lại đến đây? Sao? Ta đến tìm ngươi lạ lắm sao? Không mời ta vào ngồi à, Tận trưởng quỹ. Vào đi. Tướng quân mời dùng trà, đa tạ tướng quân giúp đỡ, cuối cùng thì Đã Xuân Hiên đã khai trương rồi. Làm ăn phát đạt là do ngươi khéo tay chế tạo ra dược cao, ta và quận chúa chỉ giúp ngươi một tay, hỗ trợ ngươi mở tiệm thôi. He he, trong 3 ngày ngắn ngủi, Đã Xuân Hiên của ta đã kiếm được hơn 600 lượng bạc nhờ Ngọc Diện Cao, ta sắp trả được vốn cho ngài và quận chúa rồi. Nghe nói hôm nay ngươi trở về từ cung yến của Thái hậu, ngươi tính toán đến cả hoàng thất từ lúc nào thế? Ta không có. Còn xa mơ. Trong cung yến, Đường Hình Nhi hạ độc vào Ngọc Diện Cao muốn đổ tội cho ngươi, đúng không? Ngươi tưởng không nói là xấu được bản tướng quân. Ta biết là không xấu được ngài, dù ta không nói cũng sẽ có người báo cho tướng quân. Là Hòa Văn quận chúa Gầu Mào nói với ta không rảnh gại tai mắt bên cạnh ngươi, nhưng Đường Hình Nhi suýt hại chết con của nội các học sĩ tứ phẩm, cũng làm hỏng danh dự hoàng thất, Thái hậu sẽ không bỏ qua. Hả? Vậy tiểu Triệu tướng quân thì sao? Trong tay Triệu Lập không có thực quyền, đã bị điều động ra ngoài ô rồi. Triệu cục không ổn định, Thái hậu và hoàng đế sẽ không đắc tội đại thần trong triều, dù gì phần lớn trong triều vẫn là nguyên lão tiền triều, hoàng đế muốn thay máu cũng phải từ từ. Đường thị y có thế lực hoàng hậu nương nương mà hên hoang, không ngờ cũng lật thuyền, đúng là tạo hóa triều ngươi. Chẳng qua tiểu Triệu đại nhân đi rồi, thế lực của tướng quân trong triều sẽ mỏng bớt.
Ngươi lo cho ta. Hả? Không có. Mộ Tuyết, nếu như có ngày trả được nợ rồi, ngươi sẽ rời khỏi ta sao? Ta... Thôi ta không ép ngươi nữa. Nghỉ ngơi sớm đi. Đợi đã. Trả cái này cho ngài. Ta cầm hết trang sức của ta rồi, không dùng đến ngọc bội của ngài. Ta thấy dây của ngọc bội hơi lỏng nên làm lại cho ngài. Cảm ơn ý tốt của ngài. Ta về trước đây. Tội nữ Đường Hinh Nhi, thân là con gái tông thất, hoán đổi ngọc diện cao, giết hại con gái học sĩ nội các. Trong cung yến có ý đồ hành thích Thái hậu công chúa, giam vào ngục chợ xét xử. Ta đã nói những gì nên nói rồi, ta chỉ bị người khác sai khiến, có người cố ý bảo ta làm như vậy. Vì sao chỉ có mình ta? Thế, ai bảo ngươi làm vậy? Ngươi là ai? Nói ta biết, ai ra khiến ngươi hạ độc. Biết đâu ta có thể tha cho ngươi một con đường sống, để ngươi ra ngoài sớm hơn. Thật sao? Là Lạc Anh, là tiễn thiếp Lạc Anh trong vị của người Khương Trầm sai ta làm. Cô ta nói chỉ cần trộn trúc đào và ngọc diện cao trong cung yến là có thể nhân cơ hội đánh chết tiện nhân Tần Mộ Tuyết, đều tại cô ta. Lạc Anh đúng là một nhà đầu không nghe lời. Những chuyện này rõ ràng là Lạc Anh sai, ta cho dù muốn luận tội cũng là cô ta nên chết. Cô có biết một vài người có thể sống được là vì chúng có ích không? Còn cô đã vô dụng rồi. Chủ thượng có cần xử lý sạch sẽ cô ta không? Không, cho cô ta một viên thuốc, đừng để cô ta nói bậy bạ. Để Đường Hinh Nhi sống càng thú vị không phải sao? Tốt lắm, có tiến bộ. Nhưng mà vẫn kém một chút. Phục chưa? Sư phụ dạy được một tí là trêu chọc ta không luyện với người nữa. He he, tự nhiên không kiềm chế được mà. Đúng rồi, lần này không chỉ là luyện kiếm thuật cho cô, cấp trên lại giao cho một nhiệm vụ mới. Mục tiêu lần này là tổng lục phẩm trưởng kinh triệu Lâm Khởi Chi. Lâm Khởi Chi? Theo lời người dân nói, không phải hắn là Quan Thanh Liêm sao? Chả lẽ người này cũng xá bộ? Gần đây triều đình mất một lô lương thực cứu nạn, còn nạn buôn lậu muối nổi lên rất nhiều nơi đều có dính dáng tới người này. Quan hệ của người này phức tạp, chắc hẳn nắm giữ nhiều nội dung khó tiếp cận. Chuyện Lạc Anh bị hại có lẽ có thể tìm thấy lúc đối đột phá từ chỗ hắn. Tỷ, ta đói rồi, làm đồ ăn cho ta đi mà. Ta đang đun canh cho muội rồi. Cảnh còn người mất. Quan là tham ô ta sẽ không bỏ qua, cho dù không phải vì Lạc Anh cũng không thể để người khác bị kẻ gian hãm hại. Tốt lắm, đây mới là nữ tử có ý chí của U Minh Điện. Đúng rồi, chắc cô chưa biết chuyện Khương Trọng vào cung Diễn Thánh để hủy hôn với Lạc Anh nhỉ? Hủy hôn? Chuyện từ khi nào? Vì sao Khương Trọng phải làm như vậy? Hôn sự là do hoàng thượng ban cho. Khương Trọng làm vậy chẳng khác nào vả vào mặt hoàng thượng, chọc giận hoàng thượng sẽ dẫn tới họa sát thân. Nhưng Khương Trọng chưa từng nhắc tới chuyện hủy hôn tới với ta. Vì sao hắn thà mạo hiểm cũng muốn thử, cũng muốn hủy? Tướng quân đã có người thương, dù là quyền uy của hoàng thượng cũng không lay động được tâm ý của ngài. Đã có người thương? Phải rồi, tướng quân mến mộ nữ tử cũng là chuyện bình thường. Ghen à? Không. Nhưng lạ là sau vụ con ấn của tướng quân, thánh thượng không chỉ từ chối cho Khương Trầm hủy hôn, còn không có ý định giáng tội Lạc Anh. Vì sao thánh thượng này bảo vệ cô ta? Nếu chỉ vì thể diện thì quá miễn cưỡng rồi. Dù gì thì thứ bị mất trộm cũng là ấn tướng quân có thể điều động đại quân. Hoàng thất phân tranh. Một khi dính vào chắc chắn sẽ nguy hiểm. Tướng quân, hắn vì ta mà phải gánh chịu nhiều những nguy hiểm như vậy, đều tại ta nhìn người không chuẩn. Không nói chuyện khác nữa, Lâm Khởi Chi rất hám lợi, thích kinh doanh, cô có thể tiếp cận hắn từ khía cạnh này. Ta biết rồi.
Các viện ít người qua lại, trong cung thường có cung nữ mất tích. Mấy ngày trước, Lưu Công Công phạm lỗi bị đuổi khỏi cung, có thể trở thành điểm đột phá, một tướng quân lưu ý. Xem ra phải thẩm vấn Lưu Công Công thân cận với thừa tướng rồi. Liên Hương báo với Mộ Tuyết, thay Nam Trang để đi theo ta. Dạ tướng quân. Cổng phủ tướng quân. Tướng quân. Vì sao tướng quân lại nhìn ta như vậy? Trông ta kỳ lạ lắm hay sao? Tuấn tú sáng sủa, cuốn hút dịu dàng, ăn mặc như vậy rất hợp với cô, kỳ lạ chỗ nào? Xem ra tướng quân rất vui. Chuyện gấp rút xuất phát đã. Lâu rồi không cưỡi ngựa, mình sẽ không mất mặt chứ. Nhìn gì mà nhìn? Biết cưỡi không? Hay ta cưỡi cùng cô? Không cần đâu. Bây giờ ta đang nam trang, hai người đàn ông cưỡi một con ngựa thì kỳ lắm. Đi thôi. Mời hai vị khách quan vào trong. Hai vị muốn ngồi chỗ nào, uống chút gì không? Phòng riêng tầng 2 cửa sổ nhìn ra phố, một ấm long tĩnh không cho người ngoài làm phiền. Khách quan hào phóng quá, bọn ta sẽ sắp xếp ngay. Khách quý sang chữ thiên hai người bưng trà. Không cho người làm phiền, rốt cuộc Thương Trầm muốn làm gì? Cẩn thận. Cô nương không sao chứ? Không sao. Cô nương đi cầu thang phải chú ý an toàn, ngã từ đây xuống sẽ không đùa được đâu, sẽ bị thương đấy. Công tử nói đúng, đa tạ ơn cứu mạng của công tử. Đẹp trai quá, công tử này đẹp như vậy, chẳng lẽ là cuộc gặp ông trời ban cho ta? Đi theo ta, đừng nói chuyện với người lạ. Đừng kéo ta, nhiều người đang nhìn kìa. Hóa ra là một cặp, càng hưng phấn hơn nữa. Tướng quân, thấy ánh mắt của cô nương vừa rồi không? Chắc chắn cô ấy hiểu lầm rồi, tướng quân ra ngoài cũng nên chú ý chút, đừng có kéo tay tiểu công tử. Tới lúc có tin đồn tướng quân thích nam sắc thì ngài có nhảy xuống sông cũng không rửa sạch được. Đừng nhiều lời, mau lại đây. Sao vậy? Nhìn gì thế? Nhìn đi, cô nghĩ người này là ai? Cúi đầu, thỉnh thoảng hai mắt lại liếc lên trên, chú ý phản ứng của người khác, chứng tỏ hắn thường xuyên quan sát sắc mặt và lời nói của người ta. Hôm nay không lạnh như hai tay hắn khoanh trước ngực, lưng cũng khom xuống, xem ra là cái thói quen lâu dài. Chẳng lẽ là công công, chỉ có kẻ hầu hạ người khác lâu ngày mới có khí chất như thế. Tốt lắm, rất thông minh. Vì sao thái giám trong cung lại xuất hiện ở ngõ sau này? Bây giờ hắn đã không còn là nội giám trong cung nữa rồi. Người này tên là Lý Thiện. Theo điều tra, hắn bị đuổi ra khỏi cung vì nhiều lần cung cấp cung nữ trẻ tuổi mua vui cho quan viên cấp cao. Bây giờ Lý Thiện đang làm ma cô mua bán người, mục tiêu là thiếu nam thiếu nữ trẻ tuổi. Ta đợi ngươi lâu rồi, sao giờ mới tới? Hàng đâu? Sao lại thế này? Không phải là bảo là hàng tốt mua từ phương Nam sao? Sao nhan sắc lần này lại tầm thường thế? Thế mà còn tầm thường, đại nhân ngài có phải lương tâm chứ? Ngài phải có lương tâm chứ? Phương Nam loạn lạc mới có người bán con gái, nhan sắc này đã không kém rồi. Thôi, trả theo giá cũ đi, lần sau nhớ chọn kỹ vào. Chúng sắp giao dịch rồi, đừng để chúng chạy. Đa tạ đại nhân. Dừng tay. Có người tới, không phải bảo ngươi tìm một nơi an toàn chút sao? Chuyện này, hại tình khốn kiếp các ngươi, thả cô nương đó ra. Chạy mau. Muốn chạy? Đi chết đi. Ôi, thiếu hiệp tha mạng, ôi. Đáng ghét, đúng là hỏng việc, kệ hắn chạy đã. Cái gì? Ồ, Lý đại nhân đã lâu không gặp. Sao đã khỏi cung rồi vẫn làm việc làm ăn sống trong cung vậy? Không tiến bộ chút nào, mất mặt thật. Đại tướng quân. Sau khi trói lại, oan quá tướng quân, vị huynh đệ này tìm tới ta, nói ra cảnh nghèo khó quá mới phải nhịn đau bán thân mùi mùi làm nô lệ. Ta buôn người tử tế có phê chuẩn từ bên trên. Đúng, đây là chuyện nhà bọn ta, tướng quân hiểu lầm bọn ta rồi.
Còn không chịu nói thật, có tin bây giờ bản tướng quân chém các người không? Tướng quân, tiểu nhân oan thật mà, nếu tướng quân cứ cố phải nghĩ ra tội danh để đổ lên đầu ta. Xem ra ta ăn chay quá lâu rồi, để các ngươi quên mất biệt danh của ta là gì. Lý Thiệt. Diêm Vương trên núi sát. Khương Trầm. Mình điên rồi sao? Vậy mà mình lại dám đối đầu với Khương Trầm. Tiểu nhân đúng là bị đuổi khỏi cung vì hại cung nữ. Nhưng những cô nương này đều là ta mua dưới quê, chỉ mấy chục văn tìm một người, người nhà không coi họ ra gì, dễ dàng bán họ đi, ta chỉ tìm cho họ một con đường mưu sinh mà thôi. Vô liêm sĩ, mấy cô gái đó tự kết liễu mạng sống vì ngươi, vậy mà còn phải cảm ơn ngươi sao? Không phải đâu, mấy cô gái đó cũng không hoàn toàn là bị chà đạp, còn có vài người được các đại nhân nhìn trúng lên làm thiếp sống sung sướng. Ngươi đã tặng nữ tử cho những ai trong triều để hưởng lạc? Nhiều lắm. Có viên ngoại Tăng Hy đã chết, lục phẩm kinh triệu Lâm Khởi Chi, còn cả vài vị quan văn thân thiết tốt với họ, ta đều từng tặng. Ta đều từng tặng. Cái gì? Lâm Khởi Chi? Sao vậy? Không có gì. Mới đầu tôi cũng không chắc chắn lắm. Lâm Khởi Chi, nếu người làm những chuyện đó trước, đừng trách ta tàn nhẫn. Chỉ mấy người này không sót chứ. Đúng rồi, còn một người nữa. Mấy lần người đó gặp ta đều đeo mặt nạ quỷ. Ta không biết tên của quý nhân này, cũng không biết tướng mạo, chỉ biết thân phận cao quý. Ngay cả thừa tướng gặp hắn cũng phải cúi đầu chào hỏi. Thừa tướng, ngươi là người trong cung lâu năm, sau khi hoàng đế bệ hạ đăng cơ không sai ngươi xuất cung. Ta hỏi ngươi đã từng gặp người đeo mặt nạ quỷ trước khi hoàng đế đăng cơ không? Hắn có phải triều thần không? Không, tiểu nhân cảm thấy hắn không phải người của triều đình tiền triệu, bởi vì trước kia tiểu nhân chưa từng nghe tới người này. Tiểu nhân đáng chết, ngày tướng quân dẫn người vào cung giết Hạ Vương, người đeo mặt quỷ tới tìm ta, hỏi trong cung nữ có nữ tử trẻ tuổi chưa làm việc giường chiếu không? Nữ tử trong cung gần như đã bị Hạ Vương đụng vào, lấy đầu ra nữ tử chưa trả chuyện giường chiếu. Lúc đó tiểu nhân nhớ ra một người, đó là Phế Phi vừa vào cung đã bị đày tới lãnh cung, Tần Mộ Tuyết. Ta giới thiệu Phế Phi Tần Mộ Tuyết cho người đeo mặt nạ quỷ, nhưng cung nữ cạnh cô ấy đã cản trở bên ngoài. Không biết vì sao cuối cùng tên mặt nạ quỷ đó lại chọn cung nữ đó, không tiếp tục đuổi theo Tần Mộ Tuyết. Chuyện sau đó chắc tướng quân biết rồi. Cuối cùng, tên mặt nạ quỷ lại chọn cung nữ đó. Cung nữ đó. Cung nữ đó. Hóa ra là ngươi. Hóa ra là ngươi. Ta giết ngươi. Công tử tha mạng. À, tướng quân, ngài làm gì vậy? Vì sao không cho ta giết tên khốn này? Giết hắn thì sẽ mất manh mối về tên mặt nạ quỷ. Cô cam tâm để hắn ta tự do ngoài pháp luật sao? Đây là lỗi của ta. Lạc Anh cũng vậy, ngài cũng vậy. Tất cả mọi chuyện từ ta mà ra đều là lỗi của ta. Chết vạn lần cũng không đủ. Xin lỗi. Tại ta cố chấp, ta hiểu lầm ngài. Ta không trách cô. Đây là lỗi của tên mặt nạ quỷ, không phải cô có thể quyết định được. Khương Trầm. Có lẽ tới cuối cùng nàng cũng sẽ không biết. Khương Trầm. Từ lâu nàng đã trở thành nhược điểm của ta. Lộng Ngọc Hiên. Đại Xuân Hiên của Tần Mộ Tuyết không chỉ không bị ảnh hưởng bởi vụ đầu độc của cung Yến, còn bán tốt hơn. Đáng ghét. Khách đều đến Đại Xuân Hiên, cứ như vậy tiền của ta sẽ phá sản mất, tất cả bạc đều lãng phí. Chẳng lẽ đời này ta luôn phải đứng thấp hơn cô ta sao? Không bán được hương cao nữa hả? Cô có thai, nóng sợ sẽ không tốt cho thai nhi. Bớt bóng gió đi. Mới trí đã muốn bỏ cuộc, xem ra đời nó muốn khiến Tần Mộ Tuyết sống không bằng chết, chỉ là nó suông thôi. Ta chỉ tạm thời yếu thế, chưa tới lượt ngươi cười nhạo ta. Vậy mới đúng, đây mới là Lạc Anh ta quen. Rốt cuộc ngươi muốn nói gì? Cầm cái này. Đây là gì? Cô đi tìm tổng lục phẩm trưởng Sử Kinh Triệu Lâm Khởi Chi, đưa tín vật ngọc bội này cho quản gia nhà hắn. Hắn nhìn thấy thì sẽ dẫn cô cùng đi buôn lậu muối. Ngươi bảo ta đi buôn lậu muối, đây là tội chết đi. Sao? Không dám hả? Nỗi hận của cô với Tần Mộ Tuyết chỉ có một chút vậy thôi à? Ta lập.
Tướng quân, hình như đây không phải đường về phủ, chúng ta đang đi đâu? Tới rồi. Đẹp quá, vậy mà mình không biết kinh đô cũng có phong cảnh thế này. Đẹp lắm đúng không? Đây là địa điểm bí mật của ta, hồi nhỏ ta thường chơi với bạn ở đây. Bạn hồi nhỏ, ta chưa từng nghe tướng quân nhắc tới hồi đó bao giờ. Cậu ta chết rồi. Xin lỗi, ta không biết hắn. Không sao, ta cũng không muốn để cô hiểu ta nhiều hơn. Tổ phụ ta vốn là võ tướng tiền triều, cậu ta là cháu trai của đồng liêu của tổ phụ ta. Bọn ta cùng đi học ở kinh đô, bị đánh không dám về nhà, thường xuyên trốn người lớn chạy tới đây. Tuy Hạ Vương tàn bạo nhưng thần dân là vô tội. Tổ phụ ta bảo vệ biên cương phía Bắc, cả đời huyết chiến trên chiến trường không phụ thần dân. Năm đó, gian thần trong triều được thế. Hạ Vương nghe lời gièm pha cho rằng tổ phụ ta và tổ phụ cậu ta cùng tạo phản quân ở biên cương phía Bắc mưu đồ tạo phản. Hạ Vương ra 10 thánh chỉ kim bài lừa tổ phụ ta về kinh, sau đó giết tại chỗ. Hai nhà chúng ta liên lụy cửu tộc, toàn bộ bị bắt vào đại lao. May mà lúc đó ta bị bệnh về mắt, cùng đạo nhân đi ngao du đợi kinh mới thoát được kiếp này. Chỉ tiếc bạn của ta mới 7-8 tuổi đã bị cuốn vào tranh đấu triều đình mất mạng. Khương Trầm, xin lỗi, tâm trạng của cô không tốt. Ta cũng không nên nhắc tới những chuyện đau lòng. Chỉ là trước kia nơi này đã chữa lành cho ta rất nhiều. Ta muốn chia sẻ với cô thôi. Từ trước tới nay, hắn luôn chỉ có một mình. Vừa nãy ở quán trà cô khóc đau lòng như thế. Ta không biết an ủi thế nào nên đành dẫn cô tới đây. Cảm ơn ngài. Cảm ơn ngài dẫn ta tới đây. Ta thực sự rất vui. Sau này đổi thành ta cùng ngài tới đây đi, tướng quân. Được. Tướng quân, tất cả mọi người đều nghĩ ta là Diêm Vương, sống thích chém giết, ức hiếp nữ tử. May mà có cô, may mà có cô. Tướng quân, sẽ có một ngày họ nhận ra khía cạnh khác của ngài. Cảm ơn cô, A Tuyết. Cảm ơn cô không hiểu lầm ta nữa. A Tuyết, cô nói ta phải làm gì bây giờ? Tướng quân, đi thôi, về phủ, trời tối rồi. Tướng quân, Tần cô nương đã lâu không gặp. Quận chúa, ta tới không đúng lúc, vốn ta có việc tới tìm Tần cô nương. Sai hạ nhân đi thông báo lại nhận tin hai người đã ra ngoài, đang định rời đi, không ngờ hai người lại về rồi. Thì quận chúa đích thân tới phủ quá, tại Mộ Tuyết chậm trễ, quận chúa tìm ta có việc gì? Cũng không phải việc gì đặc biệt, chỉ là muốn giao sổ sách của Đại Xuân Hiên cho cô. Ta chỉ là một người đầu tư, sổ sách đợt đầu của Đại Xuân Hiên vẫn nên để Tần trưởng quỹ đích thân xem mới được. Lấy sổ sách ra. Dạ. Tần trưởng quỹ, đây là sổ sách tháng này, cô cầm đi. Để ta xem. Doanh thu tốt lắm, nhưng có mấy khoản viết hơi mơ hồ, nhưng cũng tạm được, không sao cả. Hả? Sao lại thế? Ta thấy nghiêm túc lắm mà. Bình thường quận chúa ít quản lý sổ sách, chắc là cái thời không chú ý. Nhưng quận chúa bận rộn chuyện của tiệm, không thể vì quận chúa trông coi mãi được, vẫn phải tìm người chúng ta tin tưởng để quản lý thì hơn. Người thấy sao? Chuyện này sao cho cô làm? Tần cô nương làm việc ta rất yên tâm. Ta về phủ trước, nếu không là bị quản giáo cô càng nhằn nữa. Quận chúa đi thông thả. Cô gái này làm ăn cũng ra gì đấy. Cô ấy cười rồi. Đẹp quá. Nếu đội mũ phượng chắc khăn choàng nhất định còn đẹp hơn. Tướng quân, sắc mặt của ngài đỏ kỳ lạ quá. Có sao? Có phải vừa nãy đi bên ngoài bị cảm lạnh không? Gần quá. Được rồi, không cần sớm nữa. Không còn chuyện gì thì ta về phòng trước. Tướng quân cũng nghỉ ngơi sớm đi. À Tuyết. Đáng ghét, vì sao cô ấy sắp lại gần tim mình lại hững một nhịp nhỉ? Thanh Sơ Cát. Cô nương ra ngoài cả ngày chắc là mệt. Đây là long tỉnh trước mùa mưa. Tướng quân sai người mang tới. Trà xay đa rất thơm, cô nương thử đi. Để nó đi đã. Hôm nay cô ở lại phủ có chuyện gì không? Không khác bình thường là mấy. Cũng chỉ có đám Nhược Lan làm khó ta vài câu thôi. Không sao cả. Đúng rồi, Triệu trưởng quỹ của Đại Xuân Hiên tới. Nói
cặp thu mua ở lĩnh Nam hôm trước có chút vấn đề. Giá của lô bạch cặp đó đắt hơn bình thường nhiều. Trưởng quỹ lo bên lĩnh Nam biết chúng ta muốn mua, muốn độn giá lên, không biết có nên mua tiếp không? Triệu trưởng quỹ tới à? Mau lấy giấy bút, ta phải viết thư hồi âm cho Triệu trưởng quỹ. Cô nương, điều tại nhiều chút lắm lời. Ta nói với Triệu trưởng quỹ gần đây lĩnh Nam ít mưa, hạn hán, nhiều cây trồng phần nào đều bị ảnh hưởng tới giá cả, không phải cố ý tăng giá. Ta nói chỉ bằng trước khi về kinh thì thu mua các dược liệu, hương liệu xung quanh kinh thành trước, đợi người khác đi mua phát hiện không có nguyên liệu, lúc đó chúng ta có thể lũng đoạn thị trường. Triệu trưởng quỹ đã vội vàng đi rồi. Nhưng Nhược Trúc, cô quan sát tỉ mỉ, nhẹ bén với giá cả, cô có muốn giúp ta đảm nhiệm phòng thu chi của Đại Xuân Hiên không? Hả? Ta không làm được đâu. Ta sẽ dạy cô, làm thu chi mỗi tháng sẽ nhận nhiều tiền hơn nữa còn có thể giúp đỡ ta không được từ chối. Vậy được. Ơn trọng dụng của Tần cô nương ta sẽ không quên. Lại nữa, đã bảo được khách sáo vậy mà. Không phải nói có trà trượng hẹn sao? Chúng ta thưởng thức cùng nhau đi. Cô là Tần cô nương được đại nhân đó giới thiệu tới à? Cô có biết bọn ta buôn bán gì không? Không phải buôn bán muối thôi sao? Sợ à? Rốt cuộc có ký không? Chẳng lẽ các ngươi không muốn có giấy thông hành này nữa? Điền tên Tần Mộ Tuyết cho dù chuyện bại lộ cũng có tiện nhân này gánh tội thay mình. Mà lấy được 6 phần lợi nhuận, trong đó có tiền rồi mày có thể đối đầu chính diện với cô ta. Bên này. Động tính gì vậy? Mau, bao vây trạch viện này đừng để chúng thoát. Chuyện gì thế này? Việc buôn bán bị lộ rồi sao? Mở cửa. Hoàng gia, tiểu nhân bị oan thật mà, là một nữ nhân họ Tần, cô ta vu oan cho ta. Còn dám dạ một. Vậy là xiết rồi sao? Có điều cũng tốt, hắn từng gặp mình, xiết rồi sẽ không tra ra mình. Cố đại nhân đã giải quyết sạch sẽ. Tốt lắm. Thông báo tuần phòng doanh tăng cường tuần tra đêm, mấy hôm tới gặp người khả nghi trong thiệt sợ thì giới nghiêm bắt luôn. Rõ. Là người gặp ở lễ Hoa Triệu, hắn là người của quan phủ. Ai? Là ai? Mau ra đây. Thôi rồi, bị phát hiện rồi. Làm sao đây? Muốn sống thì mau ra đây, còn không ra bọn ta sẽ hành động đấy. 3, 2. Khoan đã. Hả? Là cô nương hôm đó. Cô làm gì ở đây? Tiểu Cố tướng quân hỏi cô còn không trả lời. Không được, vô lễ. Ta từng gặp cô nương này. Dạ. Trời khuya rồi, một cô nương đi lung tung bên ngoài làm gì? Nguy hiểm lắm. Tiếp tục chỉ ra ngoài đi dạo. Đi tới đây thì nghe thấy tiếng hét nói quan phủ bắt người. Vừa thò đầu vào thì thấy đấy có người chết. Đáng sợ quá. Công vụ bình thường. Cô nương, cô xuất hiện ở đây bọn ta không hỏi cũng coi là tắc trách. Nếu cô đi dạo tới đây không ngại để ta đưa cô về nhà chứ. Bọn ta cũng tiện nhớ vị trí nhà cô. Nếu có gì không ổn còn tìm được cô. Ta là Lạc Anh, trác phu nhân của Trấn Quốc đại tướng quân Khương Trầm. Hả? Cô mới là tẩu tử mới. Hóa là tẩu mới. Ta là thuộc hạ của tướng quân Cố Thượng Thu, gọi ta tiểu Cố hoặc tiểu Thu đều được. Lần này gặp lại là cảnh ngại ngùng thế này, để tẩu chê cười rồi, ta đưa tẩu về phủ nha. Gần quá. Xin lỗi, chỉ là ta gặp tẩu thì vui quá thôi, chúng ta đi thôi. Tên này kỳ lạ thật. Nhưng mà vì sao nghe hắn gọi tẩu trong lòng mình lại có cảm giác là lạ nhỉ? Không đi sao? Tới ngay. Có người. Thật kỳ lạ. Giờ này hẳn đã khóa cửa rồi, ai còn có thể đi từ cửa hông vào phủ được chứ? Chờ chút, chắc phu nhân đi lấy thức ăn cho cá mà sao lại đi lâu như vậy? Tần cô nương vừa rồi chắc phu nhân lén lút đi từ sân sau về phủ, rõ ràng là nàng ta có chìa khóa nhưng lại không đi cửa chính, lén lúc vừa nhìn đã thấy không có ý đồ gì tốt. Binh tới tướng chặn, nước đến đất ngăn. Nhược Trúc, ngươi giúp ta để ý đến Lạc Anh nhiều một chút, ta sợ nếu ta ra mặt thì sẽ đánh rắn động cỏ. Vâng, cô nương cứ yên tâm sao cho ta. Được. Ta đã ký khế ước với dân buôn muối theo yêu cầu của ngươi, nhưng mà lúc ta rời đi đột nhiên lại có người của An phủ đến vây quét, người trung gian kia đã chết tại chỗ.
Sao người quan phủ lại tới trùng hợp như vậy? Như thế, có người mật báo vậy. Quả, như thể có người mật báo vậy. Quá mức trùng hợp. Có 2 bản khế ước. Ta sợ đến khi lục soát ra thì sẽ bất lợi cho chúng ta. Kẻ tập kích bất ngờ là ai? Miêu tả dáng vẻ của người đó cho ta. Lúc đó tình cảnh quá hỗn loạn, ta không nhớ kỹ. Thật sao? Thật sự là như vậy. Không thế thì thôi. Ta còn tưởng là ngươi đang muốn bao che cho ai chứ. Ta lại không quen biết người của quan phủ, có thể bao che cho ai được chứ. Là ta suy nghĩ không chu đáo nên mới để cái ước rơi vào trong tay của bọn họ. Đừng quên mục đích của ngươi, đừng động tâm tư với những thứ người không nên động, Lạc Anh. Giờ ngươi cáo ốm ở phủ tướng quân tĩnh dưỡng đi. Ta tự có tính toán. Đại ca, đứng lại. Huynh không thể đi, việc bán lậu muối rõ ràng là có người vu oan hãm hại huynh. Nếu như ta không tự mình đi thì thánh thượng sẽ càng nghi ngờ ta hơn, sẽ liên lụy đến rất nhiều người vô tội. Nếu đệ thực sự muốn giúp ta thì lập tức thông báo với nhiếp viện, nhất định phải ngăn Khôi hạ lại. Đại ca, ta không thể trơ mắt nhìn huynh chịu chết được. Việc này ta tự có sắp xếp, không nên tiếp tục đứng ở đây, tránh khiến thánh thượng không vui. Đi nhanh đi. Đại ca. Khương Trầm, uổng công trẫm tin tưởng ngươi như vậy, đây chính là điều ngươi trả lại cho trẫm sao? Lương thực cứu trợ hạn hán ở Linh Nam bị rút lỗi, muối lậu hành ngang ngược, bách tính không có lương thực để ăn. Người dẫn đầu lại là trấn quốc đại tướng quân của trẫm. Khương Trầm, ngươi giỏi lắm. Uổng phí tình cảm mấy trăm năm, uổng phí tình cảm mấy năm giữa trẫm và ngươi, uổng công trẫm tin tưởng ngươi như vậy. Ta lại muốn xem ngươi còn gì để nói nữa. Thánh thượng bất giận, người tức giận cũng phải bảo trọng long thể. Chuyện bán mốt lậu thật sự không có liên quan gì đến thần. Thần xin thánh thượng cho thần 3 ngày, nếu không thể điều tra rõ thì thần nguyện gánh chịu tất cả trách nhiệm, chỉ hy vọng thánh thượng đừng giáng tội người vô tội trên khế ước. Chuyện đã đến nước này rồi, ngươi còn bảo vệ người kia, thật đúng là có lòng nghĩa tình. Thật đúng là có lòng nghĩa hiệp tình, chân ý thật đấy đại tướng quân của ta. Cầu xin bệ hạ chấp nhận thỉnh cầu của thần. Trẫm thấy đầu óc của ngươi đúng là bị mê muội rồi. Mấy ngày nay, ngươi đến thiên lao suy ngẫm thật kỹ những chuyện ngươi đã làm đi. Có tin tức không? Họ bẩm cô nương, vừa rồi có tướng quân phái người đưa tin đại tướng quân bị vu oan có liên quan đến chuyện buôn muối lậu ở đỉnh Nam. Sau khi tảo triều thì bệ hạ triệu kiến một mình, đến giờ vẫn không có tin tức gì. Gia nhân đi theo vẫn luôn chờ ở cửa cung, đến khi các đại thần đã sớm rời đi vẫn không thấy đại tướng quân ra, phải làm thế nào bây giờ à? Có phải bệ hạ trách tội đại tướng quân đang dùng hình với ngày ấy không ạ? Trong phủ còn có những ai biết chuyện này? Người hầu của cố tướng quân đã bí mật nói cho ta biết ở góc cửa. Nô tỳ nhận được tin tức liền đến tìm cô nương ngay. Căn dặn binh lính trong phủ gác cửa ra vào chặt chẽ, không cho phép bất kỳ kẻ nào vào ra phủ, phòng ngừa có người truyền tin ra bên ngoài gây nhiễu loạn thời cuộc, hại tướng quân. Lại để cho tâm phúc mà tướng quân tin tưởng nhất gác ở thư phòng của tướng quân và những căn phòng quan trọng khác, đừng để mất thứ gì, quan trọng hơn là đừng để có thêm bất cứ thứ gì. Vâng, nô tỳ sẽ đi làm ngay. Chắc chắn là tướng quân đã bị vu oan hãm hại. Chuyện buôn lậu muối chắc chắn có liên quan đến tên tham quan Lâm Khởi Chi. Phải lập tức lấy được sổ sách của Lâm Khởi Chi. Những thứ bên trong nhất định có thể giúp tướng quân rửa sạch tội danh. Những mưu kế hiểm độc trong chốn hậu cung ta đều có thể nhịn. Thế nhưng lần này ta không nhịn được. Lâm Khởi Chi. Hôm nay lão gia mở tiệc chiêu đãi tân khách rượu và trái cây, các ngươi phải để ý, thấy không đủ thì phải lập tức lên thêm đồ, phải nhanh nhẹn lên, đã rõ chưa? Dạ. Thư phòng Lâm Khởi Chi, vất vả mãi mới trà trộn vào đây được, nhưng thư phòng lớn như vậy phải tìm sổ sách ở đâu chứ? Sổ sách liên quan đến bí mật riêng, có lẽ không ngang nhiên đặt trên kệ sách, nhất định là có cơ quan ngầm nào đó. Cơ quan ở đâu chứ? Hả? Có gì đó gì đã? Một hàng này đều là sách về thuốc, tại sao lại kẹp một cuốn sách phong cảnh địa lý, vũ cống ở đây? Là sổ sách. Chết tiệt, cuốn sổ này chỉ có một nửa, đều là một vài những nhân vật nhỏ không quan trọng, hay cho làm Khởi Chi ngươi, đúng là xảo quyệt. Tiểu Hồng tỷ tỷ, sao cửa thư phòng của lão gia không đóng vậy? Vừa rồi tỷ thu dọn không đóng lại sao? Không xong, có người đến.
Không kịp tìm thêm nửa cuốn nữa, phải đi mau thôi. Ngươi là nha hoàn ở đâu? Tại sao lại tưới xong vào thư phòng của lão gia? Người đâu? Mau tới bắt trộm. Gửi lời đến U Minh Điện, hoàng đế đại trần vì chuyện buôn lậu muối lĩnh Nam liền đầy trấn quốc đại tướng quân vào thiên lao. Ta đã lấy được chứng cứ chứng minh trong sạch cho đại tướng quân, xin các vị tiểu muội giúp đỡ, vì bảo vệ đại trần bình yên, không thể để trung thần chết oan trong ngục, tha thiết chờ mong. Thiên Húc. Tướng quân, chờ ta. Tướng quân trở về chưa? Họ bẩm trắc phu nhân, Tần cô nương đã cho người chặn cửa phủ, nô tỳ vừa định đi đã bị hỏi. Nô tỳ vừa định đi hỏi đã bị Nhược Trúc, người của Tần cô nương ngăn cản. Nàng ta là cái thá gì, lại dám không cho ta gặp tướng quân, ta mới là phu nhân nắm quyền ở phủ tướng quân. Phu nhân, vì đứa trẻ xin bớt giận, tuyệt đối đừng khiến thân thể bị thương. Mặc kệ dùng cách gì ta tra cho ta, rốt cuộc là tướng quân bị làm sao? Còn không chịu ăn sao? Đúng vậy, không uống một giọt nước, cũng không ăn bất cứ thứ gì thật đáng thương. Đúng vậy, đại tướng quân số 1 đương triều lại rơi vào kết cục như này, sao có thể không khiến cho người ta thương xót chứ? Này, người đưa cơm đặt ở đó rồi đi mau đi, thiên đao không cho những người không phận sự ở lại. Vâng. Mang đi đi. Tướng quân, đây là ta tự mình làm cho ngài ăn một chút đi. Mộ Tuyết. Tướng quân, là ta. Nàng tới đây làm gì? Tự tiện xông vào thiên long có nguy hiểm đến mức nào nàng có biết không hả? Ta nhờ vài vị bằng hữu giúp ta trà trộn vào đây, ta lo lắng cho ngài. Tướng quân, ta đã tìm được một nửa sổ sách của Lâm Khải Chi, bên trên không có tên tướng quân, chỉ cần ta giao sổ sách cho ông hoàng thượng là có thể rửa sạch tội danh của ngài rồi. Nàng có thể tới cứu ta thực sự rất vui, nhưng mà sổ sách vốn không nguyên vẹn, sợ là nộp lên rồi hoàng thượng cũng sẽ không tin tưởng. Từ trước đến nay, Lâm Khải Chi đều rất là cẩn thận, phần còn lại cũng rất khó tìm ra được. Nàng không nên nhúng tay vào chuyện này nữa, việc này sẽ khiến nàng gặp nguy hiểm. Ta không muốn nàng rơi vào hoàn cảnh nguy hiểm. Không, ta nhất định phải làm, ta nhất định phải cứu ngài ra ngoài. Hoàng thượng ác độc, không có chứng cứ thì hắn sẽ không dễ dàng bỏ qua cho ngài. Ta không muốn nhìn ngài chịu khổ trong cái thiên lao này. Khương Trầm, bây giờ ngài không chỉ có một mình, bây giờ ngài còn có ta. Ta biết rồi. Nhưng bây giờ ta không thể đi, nếu ta chạy trốn một mình, như vậy sẽ càng khiến nhiều người vô tội bị liên lụy, ví dụ như nàng. Trên giao kẹo tìm thấy trong nhà phạm nhân thượng thu Tòng còn có tên và nét chữ của nàng, mà nàng là người trong phủ của ta cho nên thánh thượng mới nhốt ta vào thiên lao. Nhưng nàng yên tâm, ta cũng sẽ không ngồi yên chờ chết trong này đâu. Này, người đưa cơm sao ngươi vẫn còn ở đây, đi mau đi, đi mau đi. Dạ, dạ. Ta đi đây tướng quân, đừng quên ăn cơm đấy. Mì thịt bò kho tàu vẫn còn nóng. Lần đầu tiên nàng ấy xuống bếp đã tốn nhiều tâm tư như vậy. Ngốc nghếch. Quỷ diệt, ngươi ra đây cho ta. Tại sao tướng quân lại bị liên lụy đến mức thiên lao? Ta muốn từng Mộ Tuyết chết. Nếu không phải ta trong phương nghìn kế đi tìm hiểu thì khi nào ngươi mới định nói cho ta biết, chờ đến ngày tướng quân bị xử tử sao? Nữ nhân của phủ tướng quân tham dự vào chuyện bán muối lậu, ngươi cho đặng hoàng đế sẽ chỉ truy cứu một nữ nhân nhỏ bé thôi sao? Cái tên lừa đảo nhận ngươi lợi dụng ta. Là ngươi ngu xuẩn không trách ta được. Ngươi Khương Trầm có ngày hôm nay tất cả đều là do ngươi ban tặng. Ngươi, cái tên điên nhận ngươi. Là ngươi ngu xuẩn không trách ta được. Ngươi, rốt cuộc ngươi là ai? Ta là ai, ngươi không nhớ sao? Đêm xuân nghìn vàng, việc như vậy cũng quên được sao? Tức không phải, ngươi không phải tướng quân, vì sao ngươi lại, gương mặt của ngươi và ngày ấy lại giống nhau như vậy? Ha ha ha, thật khiến người ta vui quá đi mà, cả cơ thể của ngươi lẫn đứa trẻ của ngươi đều thuộc về ta. Không phải, tại sao lại như vậy? Khương Trầm chưa từng thừa nhận ngươi và con của ngươi, tất cả những chuyện này cũng đều là do ngươi tự làm tự chịu mà thôi. Khương Trầm sắp bị xử tử rồi, Lạc Anh, ngươi đấu với Tần Mộ Tuyết đến tận bây giờ ngươi đạt được cái gì chứ? Không, cậu xin ngươi mau cứu Khương Trầm đi, ngươi có cách đúng không?
Cứu hắn á? Lạc Anh, ngươi đúng là ngây thơ đến mức khiến người ta muốn yêu thương à. Đến lúc này rồi ngươi vẫn còn ở đây cầu xin ta cứu hắn sao? Ngay từ đầu mục tiêu của ta chính là Khương Trầm, mà ngươi chính là người đã đâm cây đao kia về phía hắn. Kinh tởm, kinh tởm! Ta muốn giết ngươi, tất cả những chuyện này đều là do ngươi. À, tức giận rồi. À, đầu của ta đau quá. Đừng thổi nữa. Có vẻ những con cổ trùng mê uyên mà Tây Nam Cống Nạp rất thích ngươi. Sao nào, bị cổ trùng hành hạ đau đớn có dễ chịu không? Đau quá. Tại sao lại như vậy? Ngươi đã làm gì với ta? Thuốc mỡ lần trước ta cho ngươi, ta đã bỏ thêm chút đồ vào trong đó. Thế nào, ngươi dùng có thích không? Ngươi dám hạ trùng độc vào bên trong? Nếu còn muốn cứu mạng Khương Trầm thì ngươi nên học cách an phận một chút đi. Lạc Anh, ngươi là một phần quan trọng. Trò hay chỉ vừa mới bắt đầu mà thôi. Hoàng thượng, có người cầm phù hiệu của phủ trấn quốc tướng quân đến cầu kiến ngựa. Hoàng thượng có muốn gặp không ạ? Khương Trầm đã bị nhốt vào thiên đao, còn ai có thể cầm phù hiệu của hắn đến gặp Trẫm? Chẳng lẽ là Trác phu nhân trong phủ của hắn kia chứ? Nói với nàng ta, Trẫm không muốn gặp nàng ta, để nàng ta về đi. Họ bảo hoàng thượng không phải là Trác phu nhân là người đã chặn kiệu vua trên đường trong cung, tên Tần Mộ Tuyết. Tần Mộ Tuyết, nàng ta lại tới làm gì? Truyền vào. Dạ. Truyền Tần Mộ Tuyết ý kiến. Dân nữ Tần Mộ Tuyết bái kiến bệ hạ vạn phúc kim an. Ngẩng đầu lên. Ta ơn bệ hạ. Ngươi còn dám tới, nói đi. Cầm lệnh bài của Khương Trầm tiến cung gặp Trẫm, còn biết là có chuyện gì? Dân nữ có một vật muốn nộp cho bệ hạ. Đây là sổ sách Lâm Khải Chi giấu cho kỹ trong phủ, dân nữ phải tốn rất nhiều công sức mới có thể lén lấy ra khỏi thư phòng của hắn. Xin bệ hạ xem qua. Bên trong có rất nhiều danh sách mua bán như thế nào đã qua tay ai đều được ghi rất rõ ràng. Đại tướng quân vô tội, xin bệ hạ minh xét. Dựa vào đâu mà Trẫm phải tin tưởng lời nói từ một phía của ngươi? Đại tướng quân cùng hoàng thượng lên phía Bắc chiến công hiển hách, công lao cực khổ, chắc chắn là tình cảm cùng chém giết trong huyết hải mà ra. Chuyện này chắc hẳn đã có trong lòng hoàng thượng đã có nghi ngờ từ lâu, không phải dân nữ muốn hoàng thượng chỉ nghe từ một phía, mà là muốn hoàng thượng đích thân xem xét rồi mới quyết định. To gan, đừng có suy đoán tâm tư của Trẫm. Nếu là như vậy thì trình lên đi. Công công cầm lấy. Bệ hạ mời người xem. Quả nhiên là bút tích của Lâm Khởi Chi. Trẫm xem rồi, Trẫm sẽ phái người bắt Lâm Khởi Chi, nhưng sổ sách của người không đầy đủ, không thể chứng minh Khương Trầm không liên quan đến chuyện này. Đợi tìm được nửa quyển còn lại rồi hãy đến gặp Trẫm. Nhưng thưa hoàng thượng, nói đúng lắm, nhất định phải tìm được nửa quyển còn lại mới có thể chứng minh được sự trong sạch của tướng quân. Nhưng Lâm Khởi Chi đã xa lưới, nửa quyển kia chắc không khó tìm. Hoàng thượng, trước đây dân nữ đã làm rất nhiều chuyện sai lầm, hiểu lầm tướng quân. Đầu tiên là hồ đồ, tin lầm người khác cầu xin thánh thượng ban hôn, bây giờ lại hại tướng quân bị cuốn vào chuyện buôn bán muối đi. Ban hôn? Nhưng nữ biết mình hổ thẹn với tướng quân, tuy không dám cầu xin thánh thượng lập tức thả tướng quân ra, nhưng xin thánh thượng đừng dùng cách khác trừng phạt tướng quân, xin hoàng thượng khai ân. Trẫm biết rồi, ngươi lui xuống đi, ngươi quan tâm Khương Trầm, chuyện hôm nay xong vào cung Trẫm sẽ không trách phạt, không có lần sau, nếu còn tái phạm Trẫm sẽ không tha cho ngươi đâu. Vâng, dân nữ cáo lui. Người đâu? Hoàng thượng có gì căn dặn? Trẫm phải đến cung Lân chỉ một chuyến, không được ai đi theo. Tuân chỉ. Tần cô nương. Tần cô nương. Dừng bước. Tiểu cố tướng quân, có việc chuyện gì sao? Có phải tướng quân xảy ra chuyện rồi không? Không phải. Là sổ sách, tìm thấy sổ sách rồi. Cái gì? Tìm được là tốt. Chuyện không thể chậm trễ, nhưng lúc còn chưa xuất cung, sợ ta sẽ về tìm hoàng thượng, chứng minh sự trong sạch của tướng quân. Mau đi theo ta. Tần cô nương. Đợi đã, hoàng thượng đang nghi chúng ta còn đến nữa, không những không thể rửa sạch tội lỗi giúp tướng quân, còn khiến hoàng thượng cho rằng chúng ta quá vội vã có ý đồ. Người sẽ hại tướng quân đấy. Trẫm sẽ phái người bắt Lâm Khởi Chi, nhưng sổ sách của người không đầy đủ, không thể chứng minh Khương Trầm không liên quan đến chuyện này. Ngươi quan tâm Khương Trầm, chuyện hôm nay xong vào cung Trẫm sẽ không trách phạt, không có lần sau, nếu còn tái phạm Trẫm sẽ không tha cho ngươi đâu. Đúng, không thể tùy tiện kinh động đến bệ hạ nữa,
Nếu không sẽ hại tướng quân thật đấy. Muốn rửa sạch tội danh của tướng quân nhất định phải giao sổ sách cho người không liên quan đến tướng quân, lại có địa vị nhất định, sau đó trình lên bệ hạ, như vậy mới có thể cứu tướng quân ra. Không có quan hệ, lại có địa vị nhất định. Có rồi. Người giàu nhất kinh đô, Triệu Khôn Diễm. Thiếu gia, Tần cô nương đến rồi. Mộ Tuyết thỉnh an công tử, làm phiền công tử rồi. Trời đất, vậy sao lại đến đây? Giang Hàng có vấn đề gì sao? Không phải, Mộ Tuyết có chuyện khác cần công tử giúp đỡ. Ngồi xuống nói đi, Quan Ngôn, đi xem trà sao rồi. Vâng, công tử. Đó đi, có chuyện gì nếu ta có thể giúp được nhất định sẽ giúp cô. Công tử tuần hành vùng biên giới, có từng nghe nói đến khu vực Đinh Nam buôn lậu muối tràn lan, dân chúng lầm than. Là thế này, lúc đó ta và Quan Ngôn đã tả tán hết ngân lượng trên người, nhưng vẫn không giúp được gì, tâm tư mà rất chẳng đủ. Lần này ta đến đây là vì chuyện này. Đây là sổ sách của quan viên trong Triệu Lâm Khởi Chi, hắn cấu kết với thuộc hạ, phản bội Hoàng Ân, buôn lậu muối, còn vu oan cho tướng quân nhà ta muốn nhờ huynh giao sổ sách này cho quan phủ. Tướng quân nhà ta? À, ta nói sai rồi, là tướng quân của chúng ta, tướng quân của chúng ta. Hey, Tần cô nương, cô biết đấy, ta và tướng quân có chút mâu thuẫn, huống hồ chuyện này không liên quan đến nhà họ Triệu, ta không muốn vì chuyện riêng mà kéo cả nhà họ Triệu xuống nước. Nếu cô vì hắn đến cầu xin ta, vậy thì thứ cho Triệu mổ không tiếp. Triệu công tử, coi như ta cầu xin huynh, nếu huynh bằng lòng giúp ta nộp sổ sách, ta bằng lòng tặng tất cả bí phương và tài sản của Đãi Xuân Hiên cho Triệu gia. Đãi Xuân Hiên là tâm huyết của cô lại vì Khương Trầm mà từ bỏ tất cả những nỗ lực trước đây. Ta vốn là kẻ bị bỏ rơi, được tướng quân bảo vệ, được sủng ái nên giữ được chút hơi tàn. Hiện tại, chàng bị tống vào tù vì một bản khế ước giả có tên ta. Để bảo vệ ta, chàng một mình chịu khổ trong tù, ta phải nghĩ cách cứu chàng ra ngoài. Nỗi khổ của chàng đều là vì ta, nếu không phải ta, chàng vẫn là trấn quốc tướng quân uy phong, sẽ lại rơi vào kết cục như vậy. Nếu lần này chàng không thể bình an vượt qua, vậy thì phủ tướng quân sẽ bị liên lụy. Vào tù, lưu đày, dù là cái gì, dù là chết, ta cũng bằng lòng đi theo chàng. Mộ Tuyết, cô cố chấp đến mức này sao? Cô không cảm nhận được tình cảm của ta đối với cô sao? Đây không phải là cố chấp, Triệu công tử, đây là ta nợ chàng. Được rồi, ta sẽ nghĩ cách đưa sổ sách này cho quan phủ. Triệu công tử, nhưng cô phải hứa với ta dù kết cục thế nào cũng đừng làm hại bản thân, đừng làm chuyện ngu ngốc. Nếu gặp phải khó khăn, nhất định phải đến tìm ta. Cho dù không có Khương Trầm, ta cũng sẽ bảo vệ cô một đời chu toàn. Hả? Hắn nói gì vậy? Cuốn sổ này ta cầm lấy, ta sẽ đi làm việc này. Cô về sớm đi, đi đừng cẩn thận nhé. Chuyện gì thế này? Hắn thích mình. Vậy, việc đó... Sao vậy? Cảm ơn huynh. Không sao. Triệu Khôn Diễm. Tần cô nương, để ta đưa cô ra ngoài. Hả? Được. Thay ta cảm ơn công tử nhà ngươi. Quan Ngôn sẽ chuyển lời. Ra rồi. Sao vậy? Hắn ta không đồng ý à? Không, Triệu công tử đồng ý rồi. Hắn sẽ giao sổ sách cho quan phủ. Ta hơi mệt rồi, sẽ về nhà đợi tin tức trước. Tiểu Cố tướng quân cũng về nhà đi. À, ta sẽ đưa cô về nhà. Tại sao vậy? Hắn đã đồng ý rồi mà, tại sao vẫn buồn? Ôi, trời nổi gió rồi. Kinh thành sắp có biến rồi. Thời tiết nó đổi là đổi. Nếu biết trước chúng ta đã đi bằng xe ngựa đến Triệu phủ rồi, cưỡi ngựa giờ toàn thân ướt sũng. Cô nương, cô đến uống chút trà gừng. Tướng quân vẫn chưa ra ngoài đấy, chúng ta đừng ngã trước. Hey. Tần cô nương, cô sao vậy? Nhìn mưa mà trầm ngâm, cô đang lo lắng cho tướng quân ư? À, ta không. Vừa nãy ta đang nói chuyện với cô mà cô không nghe thấy gì còn nói là không. Chỉ là ta không nghe rõ thôi. Được rồi, sau khi giao sổ sách hoàng đế sẽ điều tra rõ, tướng quân chắc chắn sẽ không có chuyện gì đâu. Hãy uống trà gừng trước đi. Đa tạ.
Tướng quân, ngài có thể đi rồi. Mở ra. Tướng quân, đi thông thả. Là ngươi. Không ngờ có ngày ta lại tới Thiên Lao đón ngươi. Chẳng phải ngươi đường đường là trấn quốc tướng quân sao? Sao lại bị hãm hại mà chẳng có khả năng tự cứu mình thế? Đôi khi không phản kháng mới có thể bảo vệ được bản thân và những người mình muốn bảo vệ. Thật sự không giống tính cách của ngươi. Tóm lại, đa tạ ngươi đã nộp chứng cứ, hoàng thượng mới chịu thả ta ra. Không cần đa tạ, ta không thể thích ngươi, ta chỉ giúp Tần cô nương một việc mà thôi. Ngươi thích nàng ấy. Ngươi nói xem. Ngươi tới trễ rồi. Vậy sao? Ta biết nàng ấy thích ngươi, nhưng ta sẽ không bỏ cuộc. Nếu ngươi dám phụ bạc nàng ấy, ta lúc nào cũng sẵn sàng chiến đấu để giành lại. Ngươi không có cơ hội đâu. Cuộc đời này của ta sẽ không làm nàng ấy tổn thương. Cô nương, tướng quân trở về rồi. Tướng quân, Liên Hương, trả lại chiếc ô này cho Triệu phủ, tiện thể thì ta cảm tạ Triệu công tử đi. Vâng, tướng quân. Tướng quân. Cuối cùng chị cũng về rồi. Mộ Tuyết. Sao thế, vội vàng chạy đến đây, ta đang định đến Thanh Sơ Cát gặp nàng đấy. Ta vừa nghe nói chàng về, không nhịn được muốn gặp chàng. Tôi lo lắng cho chàng. Thì ra cô nương lo lắng cho tướng quân chúng ta như vậy. Trước đây không thấy họ xứng đôi như vậy. Đúng đó. Các người đừng có nói bậy. Sao thế? Vừa rồi sao còn ôm, bây giờ xấu hổ rồi à? Tướng quân, tỷ tỷ. Ngay thời điểm này, rốt cuộc ta là cái thá gì chứ? Khương Trầm chưa từng thừa nhận ngươi và con của ngươi. Tất cả những chuyện này đều là do ngươi tự làm tự chịu mà thôi. Thật khiến người ta hân hoan. Cả cơ thể của ngươi lẫn đứa con của ngươi đều thuộc về ta. Khương Trầm sắp bị xử tử rồi. Ngươi và Tần Mộ Tuyết đấu đến bây giờ đã có được gì? Là ngươi ngu xuẩn, không trách ta được. Mình nên làm gì đây? Muộn thế này rồi còn chưa ngủ à? Chẳng lẽ đang đợi ta? Ta biết ngươi sẽ tới. Xem ra cô rất quan tâm ta nhỉ. Không hổ là nữ nhân mang thai con của ta. Đừng tưởng mình đa tình nữa. Cái miệng ương bướng vẫn khá đáng yêu. Chuyện đó ngươi suy nghĩ thế nào rồi? Ngươi đừng ép ta nữa. Ta không ra tay được. Ta không ra tay được. Đồ ngốc. Sao lại ép cô chứ? Ta đợi được. Nhưng cổ trùng trong bụng cô không đợi được đâu. Vô liêm sĩ. Cái tên đưa cô về lúc ký thỏa thuận buôn lậu muối kia là cổ thượng thu bên cạnh Hương Trầm cố tướng quân hả? Ân oán giữa chúng ta và hắn không liên quan. Ngươi định làm gì hắn? Đầu tiên là Hương Trầm, sau đó là cố tướng quân. Lòng ngươi thật dễ thay đổi. Rốt cuộc ngươi muốn nói gì? Ngày mở kho chứa thóc của triều đình và lễ tế tổ một năm một lần vừa hay trùng hợp. Đây là ngày trọng đại đầu tiên sau khi hoàng thượng đăng cơ. Đến lúc đó sẽ có quan binh hộ tống đội xe và lương thực vào kinh. Trong đống tế phẩm có một thùng dầu lửa. Chẳng lẽ ngươi muốn ta? Dầu lửa, lương thực cứu trợ. Nếu đốt cháy kho lương thực, nhiều bách tính đến nhận lương thực được cũng sẽ gặp nguy hiểm. Sống chết của những người đó liên quan gì đến chúng ta? Trong lễ tế tổ, các quan viên sẽ mang theo gia quyến đến dự. Hay ta hy vọng Tần Mộ Tuyết và Khương Trầm sẽ chết như tả hiện trong lễ tế tổ lần này. Đây là nguyện vọng của chúng ta không phải sao? Ta chưa từng nghĩ đến việc hại tướng quân. Đều là ngươi lợi dụng ta. Tất cả đều là âm mưu của ngươi. Ngươi dẹp ý đồ này đi. Ta sẽ không giúp ngươi làm việc. Ta cũng sẽ không giữ đứa bé này lại. Dáng vẻ tự lừa mình dối người đến giờ của ngươi nhìn thú vị thật đó. Nhưng cuối cùng sẽ bị ta khống chế hoàn toàn. Mơ đi. Mấy ngày nay Lạc Anh không ra ngoài. Đúng, ta thấy cô ấy chưa rời khỏi sân nửa bước. Muội ấy không thể an phận như vậy được. Chắc chắn là có sơ suất gì đó.
Giờ bụng của Trắc phu nhân ngày càng lớn, nghe nói gần đây sức khỏe của cô ấy không được tốt, có lẽ vì chuyện này nên mới an phận hơn nhiều. Ôi, cô nương, sức khỏe muội ấy không tốt, dặn dò nhà bếp làm cho muội ấy một bát canh ngân nhĩ, bỏ thêm chút đường, trước đây muội ấy thích ăn món này. Người tự mình mang đến Lộng Ngọc Hy, nếu muội ấy thực sự không khỏe thì hãy đến báo với ta. Cô nương, Trác phu nhân đã âm mưu hại cô và tướng quân nhiều lần như vậy, tại sao cô còn đối xử tốt với cô ấy như vậy? Bởi vì chúng ta đã từng thân thiết như vậy. Nhược Lan tỷ tỷ, Nhược Trúc, cô nương, nhà chúng ta nghe nói Trác phu nhân mang thai, sức khỏe không tốt, nhờ nhà bếp nhỏ làm canh ngân nhĩ yến xào cho phu nhân, bảo ta mang cho phu nhân có ở bên trong không? Phu nhân ngủ rồi, ngươi đưa cho ta trước đi, đợi phu nhân tỉnh lại ta sẽ mang cho phu nhân. Trác phu nhân thật vất vả, để ta mang vào cho phu nhân, tiện thể xem tình hình hiện tại của phu nhân. Cô nương nhà chúng ta nói nếu phu nhân không khỏe sẽ đến chữa trị cho phu nhân, Nhược Lan tỷ tỷ cũng không cần phải lo lắng cả ngày nữa. Không cần đâu, phu nhân dưỡng thai không thích bị người khác làm phiền, cứ để cho ta đi. Ta vào trong với phu nhân trước, ngươi về Thanh Sơ Cát đi, ta thay phu nhân cảm tạ canh ngân nhĩ của cô nương nhà ngươi. Ấy, Nhược Lan tỷ tỷ. Thật kỳ lạ, tại sao Nhược Lan không cho mình gặp Trác phu nhân? Chẳng lẽ Trác phu nhân lại đang âm mưu gì sao? Qua đó xem sao. Cô đang xem mình đã đi chưa sao? Trác phu nhân không ở trong đó. Nhược Lan vội vàng che giấu cho Trác phu nhân như vậy, chắc chắn là có chuyện gì đó sắp xảy ra. Phải lập tức nói cho cô nương biết. Cô nương, làm ta giật mình, sao lại hỏi ngốc thế? Vừa rồi ta đi tặng canh ngân nhĩ, Nhược Lan biểu hiện rất kỳ lạ, cô ta không cho ta vào trong. Có lẽ là Lạc Anh đã dặn dò không được làm phiền. Ôi trời, không chỉ có vậy đâu, Nhược Lan nói Trác phu nhân đang nghỉ ngơi trong phòng, không cho ta vào. Ta lướt qua cửa sổ sau nhìn trộm phát hiện Trác phu nhân không ở trong phòng, Nhược Lan còn đứng ở cửa nhìn trộm ta đi chưa? Cô nương, có phải Trác phu nhân lại đang lên kế hoạch gì không? Đúng là có chút kỳ lạ, người Lạc Anh quen biết ngoại cung không nhiều, ra ngoài không mang theo thị nữ mà còn xấu giếm hành tung. Nhược Trúc, tướng quân đâu? Sáng sớm tướng quân đã đưa thị vệ ra ngoài rồi, hình như là đến bến cảng để kiểm kê vật dụng dùng cho đại điển cúng tế năm nay vừa chuyển tới. Đại điển cúng tế, sao năm nay lại mở sớm thế? Không phải trước kia đều vào mùa thu sao? Bình thường là mùa thu nhưng năm nay Tân Hoàng đăng cơ, triều đại mất vận khí được mới. Tình cờ có hạn hán thiên tai ở lĩnh Nam, hoàng thượng hạ lệnh làm hai việc cùng lúc. Nói ra cũng phải, hoàng thượng vì chuyện buôn lậu muối ở lĩnh Nam nên hiểu lầm tướng quân, sau khi dẹp loạn hai người liệt nên lạnh lùng một thời gian mới phải. Nhưng hoàng thượng lập tức sao chuyện đó như vậy cho tướng quân, xem ra triều đình vẫn không thể rời xa tướng quân chúng ta. Tân Hoàng và Hạ Vương đúng là khác nhau. Năm xưa cứu trợ thiên tai như trò đùa vậy, nhưng giờ hoàng thượng mở kho phát lương thực, còn hạ lệnh tổ chức pháo hoa chúc mừng quốc thái bình an, nghĩ thôi cũng mong chờ lắm. Cái gì? Dầu hỏa có bao nhiêu? Có một con thuyền đều dừng ở bến cảng, sáng sớm tướng quân đã xuất phủ, nói trong thành có rất nhiều bách tính, phải bàn bạc chuyện canh gác với tiểu cố tướng quân của tuần phòng doanh. Không phải là anh ngốc nghếch như vậy chứ, đang có ý đồ với dầu hỏa. Mong là muội ấy vẫn chưa độc ác đến mức này. Đi theo ta tìm tướng quân. Bến cảng. Khi nào mấy con thuyền này sẽ dỡ hàng? Bắt đầu từ hôm nay đã gọi các huynh đệ tuần phòng doanh tăng cường tuần tra rồi. Trên thuyền đều là đồ dụng tế điển lương thực được các nơi cung cấp, thiếu một món thôi chúng ta cũng sẽ bị đám quan văn triều đình bám lấy, vì thế các huynh đệ không dám lười biếng. Rất tốt. Tướng quân! Tướng quân! Sao này lại tới đây? Thuyền hàng bắt đầu gỡ hàng rồi sao? Tần cô nương, nhớ tướng quân thì cứ đến là được rồi. Sao còn tìm cớ nữa chứ? Cầm miệng. Tiểu cố tướng quân thật thích nói đùa, ta chỉ muốn nói với tướng quân. Chuyện gì vậy? Sợ vẫn chưa chắc chắn anh Lạc sẽ ra tay. Không tiện nói thẳng với tướng quân, ta đang nhắc nhở tướng quân thế nào đây? Tiểu cố tướng quân, tàu hàng đã dỡ hàng chưa? Vẫn chưa, Khiêu Phu và quân đội đều đang trên đường, phải đợi tuần phòng doanh dọn dẹp xong, con đường này mới có thể bắt đầu dỡ hàng. Mộ Tuyết, từ khi nào mà nàng quan tâm đến công việc thường ngày của bổn tướng quân vậy? Sao tự nhiên lại nói những lời này vậy? Lại nữa rồi, sao tướng quân bắt đầu khoe khoang thế? Quan tâm đến chuyện lớn của quốc gia chẳng phải là chuyện rất bình thường sao? Nếu cô tướng quân có việc gì thì cứ đi làm đi, ta có chuyện muốn nói với tướng quân.
Được rồi, đại ca, huynh nhanh lên, tuần phòng danh sắp đến rồi. Ta biết rồi. Sao vậy, có gì không thể nói với ta trước mặt tiểu cố? Lẽ nào nhớ ta thật rồi? Chuyện hoàng thượng vừa mới tha cho tướng quân bị Vu An, chắc chắn người Vu An sẽ không bỏ qua đâu. Ta đến là muốn nhắc nhở tướng quân trong tàu hàng có mùi dầu hỏa là vật nguy hiểm ở kinh thành, tướng quân nhất định phải luôn đề phòng người lạ hoặc là người quen. Nén lúc nói gì thế, đại ca đúng là càng ngày càng xa lạ. Hả? Trắc phu nhân? Sao cô ấy cũng ở đây? Ta biết rồi. Cảm ơn đã quan tâm, ta đã nhận được tấm lòng của nàng rồi. Ta biết dù xảy ra chuyện gì nàng cũng sẽ ở bên cạnh ta, vì vậy ta không lo lắng chút nào. Nàng cũng phải tin ta có thể bảo vệ bản thân được chứ. Ta tin chàng. Đi thôi, đưa nàng đi dạo xung quanh, lát nữa tuần phòng doanh đến, ta không có thời gian nữa. Được. Trắc phu nhân dừng bước. Tiểu cố tướng quân, có chuyện gì sao? Không sao, chỉ là thấy phu nhân đi dạo ở đây nên đến nhắc nhở một tiếng, lát nữa bến cảng sẽ xới nghiêm, mong phu nhân sớm rời khỏi đây. Thì ra là vậy, đa tạ tiểu cố tướng quân. Cảm giác trong mắt phu nhân có nỗi buồn, không biết đã xảy ra chuyện gì. Không có gì, lanh quanh ở đây đã lâu lắm rồi. Cuối cùng không biết nên ra tay thế nào, không biết có nên ra tay không. Tướng quân và tần cô nương ở gần đây, chắc phu nhân có muốn tới tìm họ không? Gần đây? Lúc này chắc là lúc tốt để ra tay rồi. Không được. Phu nhân, có phải cô không khỏe ở đâu không? Sao sắc mặt lại kém như vậy? Ta... Tuần phòng danh đến rồi, phu nhân mau đi đi, bến cảng xới nghiêm rồi. Đến đúng lúc lắm, đi trước đã vậy. Đa tạ tiểu cố tướng quân quan tâm, ta chỉ là đang buồn phiền nên đến đây tản bộ thôi, không làm phiền công việc của mọi người nữa. Ta tiễn cô nhé. Không cần đâu, cáo từ. Tam trạng phu nhân phiền muộn là vì cô nương và tướng quân sao? Lộng Ngọc Hiên. Phu nhân, lúc nãy Nhã Trúc bên cạnh tân cô nương có đến, nói là hầm canh Ngân Nhĩ muốn đích thân tặng cho phu nhân, ta không dám để cô ấy vào, đã đuổi đi rồi. Cái gì mà canh Ngân Nhĩ, rõ ràng là phái con nhóc Nhược Trúc chết tiệt kia đến đây giám sát ta thôi. Ngươi làm tốt lắm, trong hộp trang sức của ta có một chiếc vòng ngọc thượng hạng, thưởng cho ngươi đó. Tạ ơn phu nhân ban thưởng, ngươi làm việc cho ta đây nên là ban thưởng. Sau này để tâm nhiều hơn sẽ không thiếu lợi ích cho ngươi đâu. Đi, mời đại phu cho ta, tránh một chút đừng để các thanh sơ các biết. Đại phu nhân người không khỏe sao? Cái gì không nên hỏi thì bớt hỏi, đây mới là đạo lý tồn tại lâu dài. Vâng thưa phu nhân, mau đi đi. Ngoài trừ thai nhi không ổn định ra thì không có vấn đề gì khác, chắc là do thời tiết, phu nhân đừng lo. Đợi lão hủ kêu một liều thuốc an thai, mỗi sáng thức dậy và trước khi đi ngủ là được. Không, bổn phu nhân không cần thuốc an thai, vì ngài kêu cho ta một phương thuốc. Sảy thai. Cái gì? Phu nhân người muốn? Lão hủ không dám, nếu tướng quân biết. Ngươi không nói, tướng quân sẽ không biết. Làm tốt việc này ta sẽ cho ngươi 100 lượng vàng, đưa ngươi ra khỏi thành, tìm kế mưu sinh khác. Nếu không chịu ta cũng cho ngươi 100 lượng vàng. Làm không tốt cũng có 100 lượng hoàng kim. Đúng vậy, dùng để trả tiền chôn cất của ngươi. Lão hủ hiểu rồi, lão hủ làm theo là được. Đi đi. Thanh sơ cát. Cô nương, người về đòa, công tử Triệu Phủ đưa bái thiếp nó muốn gặp cô nương, giờ đang chờ ở phòng trà. Triệu công tử, Triệu Khôn Diễm. Đúng vậy. Triệu công tử, huynh đến đúng lúc lắm, ta đang muốn tìm cơ hội đến phủ cảm ơn, không ngờ huynh lại đến trước. Đâu có, là Triệu mổ quấy rầy, chưa đợi đến lúc tận cô nương trở về đã tính rời khỏi đây, kết quả vừa hay lúc cô về. Chuyện lần trước đa tạ Triệu công tử, may mà Triệu công tử đã giao chứng cứ nên tướng quân mới được đũa oan. Đâu có, chuyện nhỏ mà. Chỉ là Mộ Tuyết có một chuyện không hiểu, mong Triệu công tử giải thích. Mời cô nương nói. Lúc đó Triệu công tử giả danh là thương nhân, nói chuyện với ta tại Thính Phong viện. Lúc đang nói chuyện với tướng quân về tịch thu tàu chở hàng, lại cố ý nhét vào tay ta một chiếc vòng tay. Cầu cả khi tham quan bị ám sát. Trong buổi tiệc, huynh lại đẩy ta vào trong kiệu rồi đưa ta rời khỏi đó.
Thoạt đầu chúng ta không hề có giao tình gì, tất cả những chuyện này rốt cuộc là vì sao? Ta thích cô. Ở trước cửa Thính Phong Viện, từ lần cô đưa muội muội lên xe ngựa ta đã thích cô rồi. Lúc đó ta không biết cô tên là gì, thân phận thế nào, chỉ biết viện đó vừa được ban tặng cho trấn quốc tướng quân. Ta đóng giả làm Hoa Lan, chỉ muốn nói thêm vài câu với cô, nhưng bị Khương Trầm phát hiện ra. Ta sợ Khương Trầm sẽ làm chuyện bất lợi với cô, vì thế sau đó ta không đến đó tìm cô nữa. Cho đến khi ta đến phủ tướng quân vì chuyện thuyền buôn của Triệu gia bị giam giữ, ta mới phát hiện ra cô vào phủ tướng quân để chăm sóc muội muội an thai. Ta đã muốn tặng vòng phỉ thúy đó cho cô từ lâu rồi, luôn mang theo bên mình. Ta biết nếu bây giờ không đưa, sau này muốn vào phủ tướng quân cũng khó. Thế là ta giả vờ vấp ngã, lúc cô đỡ ta mới tìm cơ hội lén nhét cho cô. Vậy sao? Xem ra Triệu công tử vẫn chưa thể thẳng thắn với ta. Sau khi cầm chiếc vòng này, ta vẫn luôn nghĩ tại sao huynh lại tặng cho ta, vậy nên thường xuyên cầm nó ngẩn người ra. Mãi đến hôm qua ta mới nhìn thấy một chữ vân nho nhỏ trong chiếc vòng. Triệu công tử, rốt cuộc sau chiếc vòng trân châu này có thâm ý gì? Ta không hề cố ý che giấu vòng tay trân châu này, chỉ là vòng tay này vô cùng quan trọng. Người đời khó tránh sẽ không muốn nói bí mật cho người khác biết, ta cũng sẽ không truy hỏi làm khó, giống như việc huynh không truy hỏi ta tại sao lại muốn giết tên cẩu quan đó vậy. Vật quý giá như vậy hôm nay ta vẫn nên trả cho Triệu công tử đi hơn. Tần cô nương, ta biết cô không tin ta, nhưng cô cũng không thể tin Khương Trầm được. Chuyện buôn lậu muối lần này rất có khả năng là hắn vì muốn công kích phe của thừa tướng nên đã không tiếc để bản thân mình ngồi tù, lợi dụng Cố Thượng Thu đưa nửa quyển sổ sách còn lại cho cô, rồi lại nhờ Triệu gia giao cho bệ hạ. Lần sau để đạt được mục đích, hắn cũng sẽ không do dự mà hy sinh cô hiểu chứ? Dựa vào tình hình hiện tại, ta chọn tin tưởng tướng quân. Nếu hắn thật sự muốn lợi dụng ta, lúc hắn triệt để vứt bỏ ta, ta cũng sẽ tuyệt đối không ngồi yên chờ chết. Ta có Đại Xuân Hiên trấn thủ, lại còn được quận chúa tán thưởng, còn có Nhược Trúc giúp đỡ, sợ ta đã không còn cô đơn một mình nữa rồi. Bất luận thế nào, nếu ai dám phụ ta, ta nhất định sẽ ăn miếng trả miếng. Từ bao giờ Tần cô nương trở nên quyết đoán anh dũng như vậy? Xin công tử hãy thu lại vòng trân châu đi, đợi đến lúc công tử muốn nói thì nói với ta cũng không muộn. Ta đến nhà bếp lấy ít quả, Nhược Trúc dâng trà tiếp cho công tử. Vâng. Công tử mời dùng trà. Phu nhân, hình như mùi vị thuốc an thai hôm nay không giống lắm. Đại phu hôm nay đổ phương thuốc rồi sao? Không có. Ngươi ra ngoài trước đi, ta muốn ở một mình. Vâng. Bé con, là duyên phận của chúng ta quá mỏng, con đừng trách ta. Con vốn không nên đến thế gian này. Có trách thì trách tên cầm thú kia đi. Mộng còn sớm vớt lên cực lạc, kiếp sau được đầu thai vào bụng người như ta nữa. Quỷ diện nhân, chúng ta kết thúc đi. To ghê. Dám lén lút hại con của ta sau lưng ta. Quỷ diện, sao ngươi biết được? Ta đã cảnh cáo ngươi rồi, đây là do ngươi tự chuốc lấy. Ngươi muốn làm gì? Vốn dĩ không muốn làm như vậy, đều là do ngươi ép ta đấy. Đau quá, tim gì đang bốc cháy. Ý thức dần dần trở nên mơ hồ. Vậy đi Lạc Anh, ta đã lệnh cho ngươi đốt dầu hỏa, xiết Khương Trầm và Tần Mộ Tiết. Tuân lệnh, chủ nhân của ta. Phu nhân cô không sao chứ? Phu nhân, người đâu? Phu nhân ngã rồi. Đừng hét, ta không sao. Phu nhân, sao đột nhiên người lại ngã, mà gọi đại phu đến xem thử, đừng để bị động thai đấy. Ta nói rồi, ta không sao. Dọn dẹp sạch sẽ mảnh vỡ dưới đất, đừng nói chuyện này cho ai biết. Vâng. Phu nhân thật sự rất kỳ lạ. Hay, bỏ đi, mình chỉ cần lo chuyện của mình là được.
Dược Lan, phu nhân nhà ngươi có đó không? Tần cô nương, phu nhân ở bên trong nhưng phu nhân hình như không khỏe lắm, còn không cẩn thận làm vỡ bát thuốc. Ta vào xem cô ấy thế nào. Ta nghe nói cô không khỏe nên ta đến thăm cô. Chẳng phải đã trở mặt từ lâu rồi sao? Không cần phải giả bộ giả tạo như vậy chứ, Tần Mộ Tuyết. Ta có chuyện muốn hỏi. Hôm nay cô đi đến cảng phải không? Cô đi bến cảng phải không? Liên quan gì đến ngươi? Bổn phu nhân ra phủ còn cần thứ dân như ngươi đồng ý sao? Mấy tháng này xảy ra rất nhiều chuyện, khiến quan hệ của hai chúng ta trở nên căng thẳng như bây giờ. Nhưng ân oán của hai chúng ta không liên quan đến Cương Trầm, cũng không liên quan đến bách tính trong kinh đồ trên đô hàng này rất quan trọng, ta mong cô hiểu rõ. Nói đủ chưa? Nói đủ rồi thì đi đi. Lộng Ngọc Hiên không chào đón ngươi. Đạt Anh. Anh Nhi, đứng lại. Ta và tướng quân đã điều tra ra người làm hại cô rồi. Hắn đưa quỷ diện vào lãnh cung, vốn muốn hại ta, nhưng không biết tại sao lại chọn cô. Người nói cái gì? Người nói thật sao? Thật. Mấy ngày trước, tướng quân tra ra manh mối, nói là có một nhóm giặc cướp buôn bán người trong kinh. Ta và tướng quân mai phục ở quán trà phía sau điểm giao dịch, bắt được Lý Thiện, Lý Công Công từng làm trong cung. Hắn thừa nhận lúc cung bị phá, hắn thay một người đàn ông mặt quỷ cung cấp cung nhân trẻ tuổi, trong đó có tên của ta. Nhưng đêm đó không biết vì sao quỷ diện nhân không bắt ta mà lại chọn cô. Con của cô là của quỷ diện nhân kia, không phải là của tướng quân. Người vô lý. Con của ta làm sao có thể không phải con của tướng quân chứ? Làm sao có thể? Cô nói cô nhìn rõ mặt kẻ làm cô bị thương. Đúng là tướng quân, ta chưa từng nghi ngờ cô, cho nên mới vào cầu hoàng thượng ban hôn cho cô. Nhưng nếu không phải do tướng quân làm, chúng ta không nên càng sai lại càng sai. Cô nói thêm có đúng không? Cô nói xem có đúng không? Người làm hại cô có phải rất giống tướng quân nên cô mới nhận nhầm không? Đừng nói nữa. Ta muốn ở một mình, được không? Ngươi đi đi, ta mệt rồi. Lạc Anh, những chân tướng này, cô ấy có thể nghe lọt tai không? Vậy có phải là quá bất công với cô ấy không? Cô nương, cuối cùng cô cũng ra rồi. Tướng quân trở về rồi, đang đợi cô ở Thanh Sơ Cát. Ta biết rồi. Chào cô. Tướng quân đâu? Tướng quân đang đợi cô nương ở vườn hoa. Mộ Tuyết, chàng xong việc ở bến cảng rồi, sao về nhanh vậy? Nhớ nàng. Tướng quân, có người đang nhìn kìa, đừng như vậy. Không được, ta mệt rồi, chỉ có ôm nàng mới khôi phục được sức mạnh. Tướng quân lại trêu ta rồi. Đúng rồi, đại lễ tế tự hôm đó nàng có bằng lòng cùng vào cung với ta không? Ta có chuyện muốn nói với nàng. Vâng. Đúng rồi, sau khi nàng về, nhiếp viện có đến tìm ta. Hắn nói sau khi bệ hạ nhốt Long Khải Chi vào thiên lao, một mình lén lút vào rượu Phượng Tụ Cung. Nàng ở trong cung lâu như vậy, có biết vốn dĩ Phượng Tụ Cung là địa giới gì không? Phượng Tụ Cung? Đó hình như là tàn thư cát của Hạ Vương, trước đây cũng chưa từng được xem trọng, bày trí cũng rất đơn giản, sao vậy? Tàn thư cát? Sau khi hoàng thượng đăng cơ thì không thể thay đổi bố cục cung điện, tòa Phượng Tụ Cung này cũng hầu như không có tin tức gì. Hoàng thượng đang yên đang lành đến đó làm gì? Trước đây ban đêm ta đi tuần tra Phượng Tụ Cung, từng gặp bệ hạ mấy lần không dẫn theo tùy tùng đi vào đó. Chưa được bao lâu thì nghe thấy tiếng đồ vật vỡ vụn. Sau đó hoàng thượng nói trận lôi đình, thần thấy sắc mặt bệ hạ có gì đó bất thường, không muốn chạm vào họng súng nên không nên thỉnh an. Tòa cung điện đó hoàng thượng chưa từng cho phép chúng ta canh gác, buổi tối cũng không có ai đứng chắn. Ta luôn cho rằng nguyên nhân không liên quan đến đó. Cho đến mấy ngày trước rất nhiều cung nữ chết được đưa ra ngoài, chúng ta mới biết trong cung điện này luôn có thị nữ. Phượng Tụ Cung, Lâm Khải Chi, Lý Thái, Cung Biến, quỷ diện nhân đó có liên hệ với bệ hạ. Bổ Tuyết, vào ngày tế chúng ta cần phải xác nhận một chuyện. Hả? Chuyện gì? Chúng ta có thể đã tìm thấy quỷ diện nhân rồi. Chu Minh sáng chói, phẩm hội gia duyệt.
Tươi đẹp tề tụ không đâu bằng. Chúc dung tự tạo, trảm phong duy thời. Hoàng nhân pháp thiên, phía nam tự ly. Vạn vật gặp nhau, mẫu chiêu đại hạ. Chiêu cáo trẫm, bách thần hạ lệnh. Tuế. Tiếng gầm lên phồn vinh, khắp nơi nghe thấy, phỉ thúy tái sinh ắt thành tựu mệnh. Ngô hoàng thánh minh, thiên hạ an thái. Lễ thành, mở cửa hàng phát cháu. Chúng thư nữ thi cập thiên thai. Mệnh của quận sinh, thanh xuân thuận túy. Hoàng thượng thánh minh, chúng ta được cứu rồi. Đại sư tôi cũng muốn một bát. Tôi cũng muốn một bát. Từ từ thôi, đều có. Cổng thành. Thượng thu, trật tự xung quanh thế nào? Cũng tạm được. Nếu như có Nhiếp đại ca ở đây thì tốt rồi. Tiếc là hoàng thượng đã giao thủ vệ của cung thành cho phó thống lĩnh rồi. Nếu không Nhiếp đại ca nhìn thấy dáng vẻ vui mừng của dân chúng, chắc chắn sẽ rất vui. Cẩn thận người quen mà Mộ Tuyết nói, rốt cuộc là ý gì? Đã cho người giám sát vào đội phát cháo từ sáng sớm, xem ra cũng sẽ không có sơ suất gì. Thôi vậy, vẫn nên cẩn thận bố trí đi, hy vọng hôm nay không xảy ra chuyện gì. Chúng ta từ lĩnh Nam đến đây đã lâu không được ăn no cơm, vẫn là dưới chân hoàng thành tốt, ít ra cũng có người quản lý tính mạng của chúng ta. Đúng không cô nương? Đúng vậy. Khương Trầm, hôm nay chính là ngày chết của ngươi. Đợi đã. Tần Mộ Tuyết, sao cô ta có thể lên thành? Tướng quân lại đối đãi với thứ dân như thế sao? Chết tiệt. Ban ngày, người đông tai mắt, đại hội pháo hoa đêm nay nhất định phải tìm cơ hội tốt để đốt dầu. Đó là... Sao vậy? Lúc nãy, lúc ra khỏi phủ đã sai người canh giữ cửa lớn, chắc là anh không ra được mới đúng. Không sao, hình như tôi bị hoa mắt thôi. Đừng đa nghi nữa, hiếm khi chúng ta cùng ra ngoài hôm nay, nàng cứ ngoan ngoãn ở bên ta đi. Xì, lại nữa rồi, lại thấy người khác ra, lại lấy người khác ra làm kỳ đà cản mũi rồi phải không? Kệ hai người vậy, ta đi tìm Nhiếp đại ca chơi. Mẹ ơi. Sao vậy? Mẹ, vừa rồi đại ca mặc giáp cho con một cái đùi gà, con mang về cho mẹ ăn. À lại của chúng ta trưởng thành rồi, biết hiếu kính mẹ rồi, ngoan quá. Hi hi, mẹ ôm nào. Pháo hoa. Ơi, hội pháo hoa bắt đầu rồi, đẹp quá. Đại ca cũng hay rồi, Phi Bắc Hồ Lương bị người ta phóng hỏa, thống lĩnh bị người ta bắn chết. Bách tính đến Bình Lĩnh Lương, đại loạn. Cái gì? Cuối cùng cũng ra tay rồi sao? Cháy rồi! Chạy mau, ta chưa muốn chết. Cứu mạng! Mẹ, mau dậy đi! Mẹ! Mẹ, con sợ quá. Mẹ của ngươi là do ta giết đấy nha. Mẹ chưa chết, ngươi nói dối. Nói dối? Tiêu Triệt cũng vậy, Hoàng huynh cũng vậy, người nấy đều nói như vậy, đúng là phiền phức. Đồ xấu xa, ta nằm chết rồi, trả mẹ cho ta. Nếu đã đau lòng như vậy, vậy bây giờ ca ca sẽ đưa ngươi đi gặp bà ấy. Dừng tay. Chịu chết đi, Khương Trầm. Khá lắm, phản ứng nhanh đấy. Không hổ là trấn quốc đại tướng quân được bệ hạ khen ngợi, quả nhiên có chút bản lĩnh. Là ngươi đốt dầu chứ gì, bớt nó nhảm đi, mau bỏ kiếm xuống đầu hàng đi. Vậy phải xem ngươi có bản lĩnh này không đã. Tướng quân, ta đến giúp huynh. 2-1, đây chính là tác phong của người trong chính phái các người sao? Bớt vòng vo đi, đối xử với lại cốn này như ngươi không có gì nhân nghĩa cả. Phi Phượng Cát.
khinh công giỏi quá, nhưng ngươi vẫn còn non lắm. Chết tiệt. Mộ Tuyết, nơi này nguy hiểm, nàng hãy đưa con bé đi trước. Nhưng tướng quân... lúc này phân tâm quá. Sẽ chết đó. Phản ứng nhanh ghê, nhưng vẫn muộn rồi. Tướng quân từng nghe qua câu minh thương dịch tiêu, ám tiễn khó phòng chưa? Truyền đao có độc. Tướng quân, chúng ta đốt cháy kho lương phía Bắc rồi. Xem ra nhà đầu Lạc Anh kia cũng thành công rồi. Khương Trầm, cho dù có đánh thần võ trên chiến trường thì đã sao? Cuối cùng mùi độc này cũng khiến người đau không muốn sống, sống không được, chết không xong. Đại tướng quân, cứ từ tòa hưởng thụ thời gian của ngươi đi, tại hạ không tiếp ngươi nữa. Đứng lại. Tướng quân. Sao độc của chàng lại lan ra nhanh như vậy? Tướng quân đừng cử động, ta giúp chàng vận công giải độc đó. Đáng ghét lắm. Khó khăn lắm mới tra ra manh mối, lại để hắn chạy mất rồi. Căn dặn tuần tra phòng ngữ doanh, dốc toàn lực dập lửa, cứu dân thượng, cưỡi ngựa doanh lập tức đến kho lương dập lửa. Cháy rồi, cháy rồi. Đây là đâu? Sao ta lại ở đây? Là ta châm lửa ư? Nếu cố tướng quân, tiểu cố tướng quân, trại tuần tra đến rồi, nhanh tân dập lửa. Vâng. Cố thượng thu. Điều động thang máy qua đây, phối hợp với đội tìm hỏa của điện tiền ti, lập tức dốc toàn lực dập lửa. Đó. Tiểu cố tướng quân, cố thượng thu, cứu ta với, cố thượng thu. Tiếng gì vậy? Lạc Anh, sao lại ở đây? Thượng thư, cứu ta. Đừng cử động, ta qua ngay đây. Cô đến đây làm gì? Nơi này quá nguy hiểm, tại sao không đi dạo cùng tướng quân? Ta... Đau quá. Cổ trùng Tây Nam. Sao trên người cô lại có cổ trùng mê uyên của Tây Nam? Xin lỗi, đây là lỗi của ta. Ta cũng không biết sự việc sẽ trở nên như vậy. Ta đã dốc hết sức mình ngăn nó xảy ra rồi. Nhưng ta không thể khống chế cơ thể của mình. Đừng nói nhiều nữa, đi với ta. Thượng thu. Sao cơ thể cô lạnh thế? Giữ chặt đó, ta lập tức đưa cô đi tìm đại phu. Thật ra cô không cần quan tâm ta như vậy. Nếu như ngươi xuất hiện bên cạnh ta sớm hơn một chút thì tốt rồi. Cố thượng thu. Cẩn thận. Cô ổn chứ? Thượng thu. Tướng quân, chàng vừa bị thương còn chưa giải độc, đừng đến kho lương nữa, ta giải độc cho chàng trước. Đồ ngốc, ta sẽ không sao đâu, này đừng nghe quỷ diện nhân nói bậy. Nhìn đi, ta không sao rồi mà. Nhưng trên đau của hắn có độc, chàng mau để ta bắt mạch cho chàng. Đừng lo, bổn tướng quân còn chưa đón nàng vào phủ, không thể cứ thế mà gục ngã được. Sự việc trong đêm cung biến đã sáng tỏ, từ giờ trở đi nàng không còn lý do từ chối tôi nữa. Nàng nên nhanh chóng chuẩn bị tinh thần trở thành phu nhân tướng quân mới phải chứ. Khương Trầm chết tiệt, bây giờ không phải lúc nói những chuyện này, ta lo lắng cho vết thương của chàng, mau để ta xem nào. Được rồi, nàng thật là cố chấp. Kho lương. Có một dự cảm không lành. Thượng thu. Cô mau đi, lửa ngày càng cháy. Tại sao ngươi lại bảo vệ ta? Tại sao lại cứu ta? Lại người như ta hoàn toàn không đáng để ngươi làm thế. Ta đã từng nói phải bảo vệ cô. Từ lần đầu tiên gặp cô ta đã biết cô là một cô gái kiên cường. Họ nói cô tâm cơ thâm sâu nhưng ta hiểu, đó chỉ là thủ đoạn để cô tự bảo vệ mình thôi. Ta tin Lạc Anh đáng yêu dịu dàng trong lòng cô vẫn còn đó. Ta không thể ra khỏi đây, nhưng ta tin cô nhất định sẽ có một cuộc sống mà cô mong muốn. Nhất định. Chúng ta nhất định có thể cùng nhau ra ngoài. Ta còn có rất nhiều chuyện muốn hỏi ngươi, còn chưa nói với ngươi được. Cầu xin ngươi. Đừng khóc, khóc là thành mèo con lem luốc đó. Ta đang nghĩ, nếu ta sớm gặp được cô, có phải kết cục sẽ khác không? Không hay rồi,
Không hay rồi tướng quân, bên kho lương xảy ra chuyện rồi. Kho lương bạo loạn, có bạo dân nhân lúc hỗn loạn giết người cướp đồ, có thống lĩnh vì cứu người mà tán thân. Trong biển lửa thi thể không còn. Cái gì? Tướng quân! Tướng quân! Tướng quân tỉnh lại đi. Khương Trầm. Tần cô nương, tướng quân không sao chứ? Cố tướng quân qua đời, đại tướng quân cũng gục ngã, giờ nên làm sao đây? Lập tức cho người đỡ tướng quân ra khỏi vùng cháy, mời thần y Tôn Thế Lạc những người khác lên ngựa theo ta. Rõ. Đi. Các bà con, đập. Ngựa của quan phủ mặc kệ lửa lớn, chính là các ngươi muốn giết bọn ta, có khác gì binh của Hạ Vương đâu, phải ra tay trước. Giết chúng đi. Giết. Chúng tướng nghe lệnh không được ra tay với bách tính. Giết. Dừng tay. Thấy hổ phù như thế tướng quân. Các tướng sĩ nghe lệnh, bày trận hai bên, nắm chắc đao dài xuống, bao vây thế cộng kiềm, khống chế bách tính tán loạn. Ở đây còn có. Kiểm tra lửa còn sót lại, không thể để lại bất cứ dấu tích nào. Tần cô nương, các huynh đệ đã tìm rất lâu có kho lương, vẫn không phát hiện ra thi thể của cố tướng quân. Chỉ là khi đến thấy phu nhân đang đào bằng tay không, tay đã bị xước mà vẫn không chịu dừng lại. Ta đã đưa phu nhân đến đây cùng với mọi người. Lạc Anh. Tỷ tỷ, quả nhiên là muội. Đây là dây của tiểu cố tướng quân. Cố tướng quân ở bên cạnh muội, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tỷ tỷ, hắn vì cứu ta nên đã chôn thân ở đó. Xin lỗi, ta thực sự không cố ý, đây là lỗi của ta. Xin lỗi thì có ích gì, có thể đổi lại mạng sống cho cố tướng quân không? Sao hôm nay muội lại ra ngoài, có phải muội là kẻ đốt lửa không? Đây là lỗi của ta, rõ ràng là ta đã phát hiện ra kẻ thực sự hại ta là tên khốn kiếp đó, nhưng lại không có sức phản kháng. Hắn sai ta bỏ thuốc độc lên cây đàn mà tướng quân tặng tỷ, sai ta mượn tội đánh cắp ấn tướng quân để nhốt tỷ vào thiên lao, hại tỷ phải chịu nhiều tội như vậy. Ta đúng là hồ đồ, bị hắn che mắt lâu như vậy rồi mới tạo nên cục diện như ngày hôm nay. Lúc mới phát hiện ra ta cũng muốn phản kháng, ta thậm chí còn tìm đại phu kê thuốc phá thai muốn cùng chết với hắn, nhưng ta quá yếu, hắn dễ dàng đánh được ngược đòn tấn công của ta, còn hạ cổ trùng cho ta. Ta thực sự không biết sẽ như vậy. Lạc Anh. Thượng Thu không còn sống nữa. Tại sao? Tại sao? Tại sao có phải là ta? Xin lỗi tỷ tỷ. Xin lỗi, ta phải làm sao đây? Đừng khóc nữa. Tỷ tỷ ở đây. Tỷ tỷ, Thượng Thu nói nếu như gặp ta sớm hơn có phải kết cục của hai chúng ta sẽ khác không? Nếu như sớm gặp được hắn thì ta đã không bị cuốn vào giữa tỷ và tướng quân, có lẽ ta sẽ không bị kẻ ác kia xúi giục, có lẽ ta và tỷ cũng sẽ là tỷ muội tốt, có lẽ Thượng Thu sẽ không phải chết. Tỷ tỷ, ta làm nhiều chuyện ác với tỷ như vậy, tỷ trách ta sao? Trách. Ta vẫn còn sống, có thể tha thứ những tổn thương mà muội gây ra cho ta, nhưng với hắn, những gì đã làm sai thì không thể cứu vãn được nữa. Quãng đời còn lại của muội phải mang theo sự sám hối sống thay phần của hắn. Chỉ sợ là không được rồi. Nghĩa là sao? Muội làm sao vậy? Còn nhớ cổ độc ta vừa nói không? Đó là cổ trùng uyên của Tây Nam. Cổ trùng mê uyên của Tây Nam, nó có thể khiến ta mất đi lý trí, thậm chí là mất mạng bất cứ lúc nào. Trừ tên khốn đã hạ cổ trùng kia ra, không ai có thể loại bỏ nó khỏi cơ thể ta. Trước khi hắn ta đánh thức cổ độc, ta muốn xin tỷ tỷ giúp ta một chuyện cuối cùng được không? Chuyện gì thế? Diễn kịch với ta, bày mưu giết quỷ diện. Muội định làm thế nào? Phủ tướng quân. Tôn đại phu, độc tướng quân trúng có nghiêm trọng không? Rốt cuộc chàng ấy sao rồi? Trong sách y mà ngài để lại cho ta không có ghi chép về nó, ta cũng không liên lạc được với điện chủ, ta thực sự không biết nên làm thế nào nữa. Điện chủ sẽ không hồi âm đâu. Nghĩa là sao? Bởi vì hắn nằm ở đây,
Gì cơ? Tướng quân chính là điện chủ. Sao có thể? Khương Trầm chính là điện chủ. Vậy tại sao hắn không chịu nói cho ta biết? Đồ ngốc. Chị ngốc quá. Tại sao lại chắn trước mặt ta? Ta không thể mất đi chàng nữa. Khương Trầm, chàng tỉnh lại đi. Có chuyện gì vậy tiểu cô nương? Nói cho ca ca biết tại sao lại khóc đau lòng như vậy. Khương Trầm, chàng tỉnh lại. Khiến nàng lo lắng rồi. Ta vừa gặp ác mộng, mở mắt ra và thấy nàng bên cạnh ta rất vui. Đừng như vậy, Tôn đại phu còn đang nhìn kìa. Hai người vẫn biết ta đang nhìn nè. Còn có sức tán tỉnh nhau, xem ra điện chủ bị thương cũng không nặng lắm. Ta còn chưa tính sổ với ngươi lại ra tay trước rồi à? Ai bảo ngươi nói với Mộ Tiết ta là điện chủ? Hai người đó đang thích nhau nhưng lại lầm lì đến chết. Người đứng ngoài ta đây không chịu được, mau bày tỏ tấm lòng thành thân, sinh con. Bổn đại phu nóng lòng uống rượu đầy tháng. Được, bổn lại hay ý đẹp của ngươi. Khương Trầm chết tiệt, im miệng. Được rồi, nói chuyện chính đi. Sao ngươi lại trúng loại độc này? Độc này có tên là Bách Tước Tán, là do ta luyện trong loại độc dược tạo thành. Lúc nãy ta chăm cứu giải độc cho ngươi, cơ thể ngươi tráng kiện, vốn này có tác dụng ngay, nhưng những loại độc này tương tác với nhau tạo ra một loại độc mới. Đại tướng quân của nàng có thể bất chất bách độc, bất xâm, chỉ là một loại độc nhỏ bé không cần lo lắng. Sao có thể đó là kịch độc được lấy từ trăm loại độc dược? Thật tiếc, kẻ nghiên cứu độc dược này có tâm tư nham hiểm, có vẻ như cố ý nhằm vào thể chất xích dương chi huyết của ngươi. Độc này không chỉ tấn công nội tạng mà còn áp chế võ công của ngươi. Chắc giờ cơ thể ngươi đang rất yếu, vẫn đang cố gắng giữ sức nhỉ? Từ hôm nay cho đến khi giải độc, ngươi không được sử dụng nội lực. Nếu công nhẹ thì mất hết võ công, nặng thì nổ tung mà chết. Người chế tạo loại độc này rất hiểu ngươi. Rốt cuộc là ai? Tại sao lại làm như vậy? Tướng quân, có một câu ta không biết có nên hỏi không? Quỷ diện đó giống hệt chàng, đều có phải là cô nhi còn sót lại trong vụ huyết án Khương gia không? Chàng có huynh đệ song sinh không? Huynh đệ song sinh? Cha ta không nạp thiếp, mẫu thân chỉ có một mình ta, chắc sẽ không có huynh đệ song sinh. Vậy thì lạ thật, trên đời này hai người không hề có huyết thống mà lại có tướng mạo giống nhau sao? Ồ, chúng ta còn Điện U Minh mà. Lập tức tung tin ra, tìm người điều tra chuyện cô nhi Khương gia 20 năm trước, ngoại đa toàn lực điều tra tên quỷ diện đó. Chờ đã, ta còn có một cách có thể dụ quỷ diện ra. Mộ của cố tướng quân Thượng Thu. Thượng Thu, lúc còn sống người thích uống túy yên chi nhất. Ta là đại ca, đã nhiều lần báo ngươi đừng có uống rượu làm lỡ việc công rồi. Không ngờ không còn cơ hội cùng uống túy yên chi với ngươi nữa. Hôm nay uống cho đã với đại ca nào. Là đại ca không bảo vệ tốt cho ngươi. Tướng quân, Lạc Anh đến rồi. Kẻ gây ra tất cả sao dám đến thờ cúng mộ của Thượng Thu? Cô tướng quân vì thần thiếp mà chết. Thần thiếp vốn không còn mặt mũi nào gặp lại, nhưng thần thiếp muốn thăm Thượng Thu, mong tướng quân thông cảm. Tất cả đều là lỗi của thần thiếp. Cố tướng quân chết vì thần thiếp có chết muôn lần cũng khó mà báo đáp được cố tướng quân. Người đến đây là để nói những lời đường hoàng này sao? Ta không muốn nghe, Thượng Thu cũng không muốn nghe, người đi đi. Tướng quân, những gì Lạc Anh nói liên quan đến Vĩ Diện Nhân, tướng quân chi bằng kiên nhẫn nghe thử. Nói đi. Ta đừng tưởng chính tướng quân đã hại ta có con vào ngày cung biến, nên mới bám dính lấy tướng quân không đợi. Tháng trước đem mưa bão Quỷ Diện xâm nhập vào Lộng Ngọc Hiên của ta, lợi dụng nỗi hận của ta với tỷ tỷ, hết lần này đến lần khác muốn mưu hại tướng quân. Xâm nhập phủ tướng quân ta canh phòng nghiêm ngặt, người tuần tra đều là cao thủ, sẽ có thể không phát hiện ra Quỷ Diện chứ? Là mật đạo. Trong phòng của chủ nhân Lộng Ngọc Hiên có một lối đi ngầm sâu, không thấy đấy, không biết dẫn đến chỗ nào, Quỷ Diện lẻn vào từ đó, thủ vệ bên ngoài hoàn toàn không phát hiện ra. Mật đạo. Nói là cũng lạ. Phủ tướng quân là hoàng thượng trực tiếp ban thưởng, đến tướng quân cũng không biết, sao Quỷ Diện Nhân đã biết được nơi này có mật đạo? Chỉ có một cách giải thích. Hắn là người trong cung. Phủ tướng quân là phủ của trọng thần tiền triều, cho dù không phải người trong cung thì cũng là người của tiền triều. Nói như vậy, liệu có thật là... Lạc Anh, nói tiếp đi. Vụ án buôn lậu muối là do Quỷ Diện xúi dục ta hãm hại tỷ tỷ. Tỷ tỷ,
Ta chưa từng nghĩ sẽ làm hại tướng quân. Lúc tướng quân vào ngục, ta tìm hắn đó chứ. Hắn tháo mặt nạ ra, lúc nhìn thấy khuôn mặt đó ta mới phát hiện ra người hôm đó hại ta là hắn. Ta muốn phản kháng nhưng hắn đã gieo cổ trùng vào người ta. Hắn điều khiển ý thức của ta giống như điều khiển con rối vậy, ép ta phải phóng hỏa buổi tế tự, giết tướng quân và tỷ tỷ. Khi ta tỉnh lại thì đã chìm trong biển lửa. Lúc đó ta nghe thấy tiếng của cố tướng quân, trong tình huống cấp bách đã cầu cứu hắn. Xà ngang bị lỏng, hắn vì cứu ta mà đè ta xuống, còn bản thân lại. Nếu thời gian có thể quay ngược dòng, ta rất hy vọng những chuyện này không xảy ra. Ta rất hy vọng người chết phải là ta. Sở dĩ ta vẫn sống lay lắc để báo thù cho thượng thu, mong tướng quân tác thành. Ta đã nói với hắn rất nhiều lần là không được tiếp cận ngươi, nhưng cứu ngươi là quyết định của thượng thu. Ngươi trả thù cho hắn không được ta tác thành. Mộ Tuyết nói ngươi có cách dụ quỷ diện nhân ra, ngươi có kế sách gì không? Nếu một kế hoạch không thành công, quỷ diện sẽ nảy ra một kế hoạch mới. Xin tướng quân và tỷ tỷ hãy giả vờ không phát hiện ra ta là người phóng hỏa, như vậy ta sẽ không trở thành con cờ vô dụng của quỷ diện nhân, hắn nhất định sẽ còn đến tìm ta. Quỷ diện nham hiểm, xảo quyệt, giao chiến chính diện chúng ta khó mà chiếm được thế thượng phong, chỉ có thể dùng kế thôi. Mộ Tuyết, nàng thấy thế nào? Lạc Anh nói có lý, chúng ta cứ thử xem sao. Tướng quân cũng đừng lo, U Minh Điện ta có rất nhiều cao thủ, sẽ không có bất lợi gì đâu. Nhưng ta không yên tâm. Tướng quân, Lạc Anh còn có một chuyện muốn xin. Chuyện hoàng thượng ban hôn là do Lạc Anh hiểu lầm. Sợ sự thật đã rõ, xin tướng quân bẩm báo hoàng thượng thu hồi mệnh lệnh, ban cho Tần Thiếp một bức hưu thư. Rồi coi phủ tướng quân, sau này ngươi định thế nào? Tướng quân quên rồi, cổ trùng trong cơ thể Lạc Anh phát tác, mạng của ta e là chỉ còn lại mấy ngày thôi. Tần Thiếp có một nguyện vọng. Bất luận kết quả lần này thế nào, xin tướng quân chôn ta ở bên cạnh cố tướng quân. Người muốn chôn cục thượng thu, những gì nợ hắn kiếp này không thể trả được, kiếp sau phải trả thôi. Xin tướng quân tác thành. Lân Chỉ Cung. Ai cũng nói sắc đêm trong cung sâu tựa nước. Ta thấy trong cung kia yên tĩnh giống hệt con thú khổng lồ đang im lặng, dường như muốn nuốt chửng con người. Trời lạnh, ngài đứng đây một mình sẽ bị trúng gió đó. Thế hôm nay tâm trạng ngài không tốt, chẳng lẽ lại bị hoàng thượng đăng dậy? Hắn đăng dậy, ngài đâu chỉ 1-2 ngày. Hắn giam lỏng ngài trong Lân Chỉ Cung, không cho người đời biết đến sự tồn tại của ngài, chỉ sợ ngài sẽ làm mất mặt hoàng gia mà thôi. 4 mùa luân lưu. Sao trời thay đổi? Vị trí này không nhất định là của hắn mãi mãi, không phải sao? Ngưng Nguyệt, vẫn là lời này nói ta vừa ý nhất. Nếu không phải nàng bắt tay với thừa tướng, gây có dễ cho Khương Trầm thì ta làm gì có chuyện dễ làm suy yếu thế lực của Khương Trầm trong cung như vậy chứ. Nhiếp Viễn không rời khỏi vị trí thống lĩnh, nàng và ta đã vào Lân Chỉ Cung sẽ vô cùng khó khăn. Kể ra thì ta còn phải cảm ơn Bách Tướng Tán và cổ trùng mà nàng chế tạo ra. Cố Thượng Thu không chết, Khương Trầm, Nhiếp Viễn, Cố Thượng Thu, 3 người này hợp sức, nàng và ta không có phần thắng nào. Nhảy vào nước sôi lửa bỏng vì ngài là việc Ngân Nguyệt nên làm, nhưng mà trong lòng nàng có ta nhất định sẽ không phụ nàng. Sau khi sự việc thành công, ta sẽ phong nàng làm hoàng hậu quản lý lục cung, với một người trên vạn người. Thời cơ cũng đến rồi. Khương Trầm, Trần Dực, các ngươi phải trả giá cho những khổ nạn ta phải chịu. Lộng Ngọc Hiên. Tỷ tốt của ta, cuối cùng tỷ cũng đến rồi. Ta tưởng tỷ muội chúng ta đã tận tình, tỷ sẽ không bao giờ đến gặp ta nữa. Ha ha, đừng làm bộ làm tịch, muội vội vã gọi ta đến đây là có chuyện gì? Chỉ là lâu rồi không gặp, có chút nhớ tỷ. Muội mới lấy được một ít rượu quế hoa, đêm nay mát mẻ nên bảo Nhược Lan mời tỷ đến uống một chút. Tỷ thử xem. Sao muội lại tốt bụng đến vậy? Rượu này không có độc đấy chứ? Rượu này không có độc, tỷ cũng cần cảnh giác như vậy. Nếu tỷ không tin, ta uống trước là được. Độc của muội ấy đã xâm nhập xương tỷ, e là bây giờ duy trì ý thức đã rất khó khăn rồi. Kế này thực sự có thể thành công sao? Rượu tuy không có độc, nhưng bản thân muội vốn là kịch độc. Ha ha, hai chữ câu ta chính là kịch độc. Tỷ muốn nói anh Nhi ác độc cũng không cần phải vòng vo như vậy chứ. Sao, ta nói không đúng sao?
Tỷ xuất cung mấy vài ngày mà tỷ đã xa sút đến mức này rồi. Không biết tỷ còn nhớ Lưu Quý Phi không? Đang yên đang lạnh, nói mấy chuyện cũ làm gì? Chuyện gì thế này? Sao ta cảm thấy hơi choáng? Chuyện gì vậy? Trong rượu có độc? Chỗ này chúng ta uống cùng một bình rượu, sao muội làm được? Năm đó lệnh tà nhân đang mang thai, đắc tội với Lưu Quý Phi, đêm đó được Quý Phi ban thưởng một vò rượu. Cái bình bạch ngọc kia đúng là thứ tốt, bình thường đốt ra rượu ngon, chỉ cần ấn nắp đậy rượu độc sẽ chảy ra. Tỷ không phải đến chút thủ đoạn này tỷ cũng không nhìn ra đấy chứ. Cuộc sống ở phủ tướng quân đúng là làm tỷ mù quáng rồi. Đáng ghét, tỷ chưa không thể cử động được, muội muốn làm gì ta? Nhưng tỷ yên tâm, trong này không phải độc giết người, chỉ là nhuyễn cân tán thôi. Thuốc đã hạ xong rồi, ngươi đa đi. Không hổ là người ta đánh giá cao, không ngờ ngươi lại dễ dàng cho cô ta uống rượu độc như vậy. Cô ta đã không còn sức đánh trả nữa, mau lấy cổ độc trong người ta ra, để Khương Mộ Tuyết chịu đủ đau khổ. Lạc Anh, muội đã dám bắt tay với quỷ diện nhân, phối hợp trong ngoài để hãm hại ta. Uổng công ta tự tin tưởng muội như vậy, muội có biết người hại muội không phải tướng quân mà là hắn không? Đừng phí công nữa, trong người Lạc Anh có độc mà ta hạ, cho dù ngươi nói thế nào, nàng ấy cũng sẽ đứng về phía ta. Tần Mộ Tuyết, ta vốn cũng có ý đối đầu với cô, mục đích thực sự của ta trước giờ đều là Khương Trầm. Tướng quân, ngươi và tướng quân không thân thiết gì cả, thậm chí tướng quân còn không biết sự tồn tại của ngươi, sao có thể kết thù với ngươi được? Còn lắm lệ với cô ta làm gì? Mau đưa cổ trùng cho cô ta, để cô ta nếm thử mùi vị sống không bằng chết đi. Xem ra ngươi không đợi được nữa rồi. Cũng được. Vậy ta sẽ tiễn ngươi một đoạn đường, cũng xem như ban thưởng cho ngươi vì thời gian qua đã vất vả luyện cổ cho ta. Luyện cổ? Anh Nhi không thể manh động, nếu không kế hoạch của anh Nhi sẽ đổ sông đổ biển. Đau quá! Quỷ diện, đồ khốn kiếp, người sẽ không có kết cục tốt đâu. Ta thích bộ dạng cứng miệng của người lắm đấy, mắng chửi chẳng nhầm nhò gì. Đa tạ cổ trùng ngươi luyện được, ta sẽ thay ngươi chăm sóc Tần Mộ Tuyết đàng hoàng. Ngươi đi chết đi. Cổ trùng Mê Uyên đúng là thứ tốt, dùng máu tươi của tế phẩm đầu tiên để nuôi đến khi chín. Sau khi thu hoạch, chôn trong dòng máu của người khác, như vậy tế phẩm thứ hai sẽ biến thành chất độc. Lạc Anh chỉ là lò luyện của ta, mục tiêu thực sự của cổ trùng chính là ngươi, Tần Mộ Tuyết. Là sao? Nhận cổ trùng, ngươi sẽ trở thành con rối của ta. Hành vi của ngươi không chỉ bị ta khống chế mà cả người còn có độc. Chắc là ngươi vẫn chưa động phòng với Khương Trầm nhỉ? Ôi, thật muốn nhìn thấy bộ dạng chết vì ọc máu của hắn. Ngươi thật độc ác. So với những khổ cực Khương Trầm mang lại cho ta, chút chiêu trò này đã là rất riêng tự với hắn rồi. Vậy sao? E là ngươi không có cơ hội này rồi, quỷ diện. Cái gì? Nữ nhân thối, cút ra. Anh Nhi. Nữ nhân thối, không ngờ các người lại bắt tay nhau lừa ta. Không hay rồi, phải nhanh chóng rời khỏi đây. Độc cổ trùng không thể xem thường, ta không thể chết ở đây được. Các ngươi còn đợi gì nữa, bắt lại cho ta. Vâng. Ngông cuồng to gan, cậu không khoanh tay chịu trói. Đáng chết, đáng ghét, thật phiền phức. Ngưng Nguyệt, đi. Đuổi theo, không được để chúng chạy mất. Tỷ. Anh Nhi, Tôn đại phu sắp đến đây, muội cố lên nhé. Tỷ lần này ta không hối hận. Ta biết ta đã không còn khả năng nữa. Xin tỷ hãy để ta và Thượng Thu hợp tán đi. Xin tỷ nhất định phải giết tên đó, hắn còn muốn mưu hại tướng quân. Nhất định phải thay Thượng Thu báo thù. Lạc Anh. Bèo dạt trôi nổi, cuối cùng đã tìm thấy nhà của nó. A Tâm, chúng ta mau hồi cung thôi. Ngài chỉ bị cắn một cái, ta đã giúp ngài áp chế độc tố rồi. Ngài yên tâm, ta có thể chế cổ độc thì có thể giải. Không, ta không thèm về Lơn Chỉ Cung nữa.
ta không đợi được nữa rồi. Ngân Nguyệt, bắn pháo hoa đi, chính là tối nay. Cái gì? Nhưng bây giờ ngài bị thương rồi mà. Nghe lời ta, bắn pháo hoa. Bao nhiêu năm qua chúng ta đều chờ ngày này không phải sao? A Thâm. Được rồi, ta nghe ngài. Kẻ thấy pháo hoa tập kết ở ngõ môn. Mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ chờ một trận chiến. Hoàng cung. Thư trai, tiểu lộ tử sao chỉ có một mình ngươi? Sư phụ, hoàng thượng muốn uống trà nóng, đợi cả nửa ngày rồi mà không thấy dân trà, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sư phụ không biết bên ngoài điện hôm nay có chuyện gì, chỉ có một mình ta trực, đồ đệ thật sự không đi được. Lạ thật, lúc Nhiếp thống lĩnh đi tuần cũng không thấy hỗn loạn như hôm nay, sao hôm nay lại thế này? Sư phụ, người có cảm thấy cảnh tượng này rất quen thuộc không? Ý người là... Không hay rồi! Không hay rồi! Sư phụ, không biết là ai đã mở giác môn, trấn quốc đại tướng quân Khương Trầm dẫn theo một đội người ngựa tiến vào đây rồi. Bọn họ thấy người là giết, e là lại sắp khóc cung biến rồi. Cái gì? Mau đi thông báo cho Nhiếp chính thống lĩnh. Cho Nhiếp thống lĩnh mau đến hộ giá. Đó. Không phải Khương Trầm. Vậy hả? Lấy giáp của ta ra đây. Giết! Giết! À! Chúng tướng nghe lệnh, theo ta vào chính điện lấy đầu Trần Dực. Người lại dám tiến cùng tạo phản. Đại ca. Nhiếp Viễn, không phải người đi chăm sóc cho công chúa Khôi Hạ rồi sao còn có sức lo chuyện khác ư? Hắn không phải Khương Trầm ca ca. Cái gì? Lâu rồi không gặp, Cảnh Khánh Vương. Trần Thâm. Ta muội nên gọi ta một tiếng nhị cao mới đúng. Ta muội, nếu giờ muội đứng về phía ta, chờ ta đăng cơ làm vua, sẽ có một miếng cơm cho muội ăn. Cấm cung đã bị người của ta bao vây, nếu muội không chịu thì ca ca đành phải xin lỗi vậy. Câm miệng. Đại ca, không ngờ huynh lại tự đến đây. Nếu ta không đến, cứ để mặt ngươi nằm kèn trong cung sao? A Thâm, ta đã cho ngươi rất nhiều cơ hội rồi. Không ngờ cuối cùng ngươi vẫn đi đến bước này. Ngươi giam lỏng ta ở Lân Chỉ Cung, không để người đời nhìn thấy. Ngươi làm vậy là vì tốt cho ta sao? Chỉ vì dung mạo ta và trấn quốc đại tướng quân của ngươi giống nhau, ngươi lại dùng lời nói và hành động của hắn để ràng buộc ta. Như vậy là tốt cho ta sao? Đủ rồi, ta đã dung túng ngươi đủ rồi. Trẫm đã biết đêm cung biến đó là ngươi dùng danh nghĩa Khương Trầm sai binh sĩ làm hại cung nhân, cũng biết ngươi vì trả thù Khương Trầm mà làm bao nhiêu chuyện xấu. Trẫm đã nói với ngươi vô số lần, cũng đánh mắng người vô số lần, thậm chí còn khiến Khương Trầm gánh tội thay ngươi rất nhiều lần. Nhưng ngươi đã làm gì để phụ sự kỳ vọng đó của trẫm? Ngươi tàn sát cung nữ ở Lân Chỉ Cung, âm thầm mưu đồ tạo phản, chắc hẳn vụ cháy mấy ngày trước cũng là do ngươi gây ra nhỉ? Từng chuyện chồng chất có chuyện nào không phải tử tội, trẫm đối xử với ngươi còn chưa đủ dung túng sao? Hả? Nói hay thật. Huynh trưởng, ngươi chưa từng quan tâm ta, ngươi không có tư cách dạy ta. Chịu chết đi. A Thâm, ngươi còn không tỉnh ngộ, ta là huynh ruột của ngươi muốn chém người thân sao? Người thân, đừng đùa nữa. Ca ca, muội đến giúp huynh đây. Quế Hạ, lùi xuống. Chuyện này không liên quan đến muội. Nhưng có sợ hả? Tình huynh muội thắm thiết thật khiến người ta xúc động. A Thâm, đi chết đi. Ca ca. Tần Mộ Tuyết. Quỷ diện, không, nên gọi ngươi là Cảnh Khánh Vương. Ngươi đã bị Lạc Anh đâm một nhát, bị cổ trùng cắn một miếng, còn có sức bức cung tạo phản, chắc hẳn là dùng bí thuật gì đó đúng không?
Không biết bí thuật này có thể giúp ngươi cầm cự được bao lâu nữa. Cầm cự đến khi ta giết người là đủ rồi. Vậy sao? Em là không chắc đâu. Là sao? Ai? Khương Trầm. Không. Ta không cam tâm. Ta thua rồi. Mộ Tuyết, nàng không sao chứ? Không sao. Vô dụng. Mặt sống Khương Trầm, nhưng luận văn trị võ người có xị hơn hắn. Hoàng huynh. Tại sao ngươi không chịu nhìn ta? Phụng Thiên Thừa Vận Hoàng đế chiếu viết: Tân quân sơ lập, nhân hiếu trị ban, nay cảnh Khánh Vương Trần Thâm mưu phản đại bất kính với tông miếu xã tắc, đáng lẽ phải xử cực hình. Nhưng cảnh Khánh Vương đã qua đời, trẫm niệm tình xưa không nỡ trách phạt nặng nề, ra lệnh cho nội vụ phụ cách chức. Thân vương chôn ở lăng mộ tòng phạm Ngân Nguyệt. Trẫm chắc phu nhân của trấn quốc đại tướng quân Khương Trầm Lạc Anh cuối cùng có công lao trong việc này, lấy công chuộc tội vụ phóng hỏa, nay hạ lệnh tước bỏ mọi phong hiệu, hủy bỏ hôn ước, giáng xuống làm thứ nhân. Trấn quốc đại tướng quân Khương Trọng có công hộ giá 2 lần, phong tướng quân hầu nhất phẩm, thưởng vạn lượng hoàng kim. Thứ dân Tần Thị có công hộ giá đặc biệt phong làm Trường An quận chúa, có thể tự mở phủ, thưởng 2.000 lượng hoàng kim để bày tỏ hoàng ân. Không thử. Tạ chủ Long Ân. Lăng mộ của Lạc Anh đã chuyển xong chưa? Có cố tướng quân ở bên, chắc hai người họ sẽ không cô đơn đâu. Mọi thứ đã kết thúc rồi, nhưng không biết sao trong lòng ta lại thấy khó tả. Những người ở bên ta năm đó nay không còn một ai nữa, thậm chí ta còn không nói là một lời tạm biệt đàng hoàng với anh Nhi. À Tuyết, quá khứ của nàng ta không thể can thiệp dựng vào, nhưng mỗi ngày trong tương lai ta đều sẽ ở bên nàng. Ta sẽ luôn ở bên cạnh nàng, mãi mãi, mãi mãi.